Something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! Get out! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! Hira! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hirana? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
can be graced. What a splatter of beauty! I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! Yeah! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. Hold up.
And ladies and gentlemen, this is day number 4, the last day, and perhaps for some of these teams, the last chance for them to qualify all the way into Nagoya. This is Jace and this is Churros. We will be your casters for the last day of 2026 Asian Games Esports Events MLBB qualifiers. Yeah, Jace, it's great to be here once again. That's right. We had a pretty long day yesterday. Not really a 2-0 sweep all the way. So that really proves and shows. Well, I had to do it. It's because of us. No, right now, when we're together, it's always us. a full-day series. But hey, in all honesty, yesterday was really close matchup for a lot of the teams that we're watching. First game of today will be extremely high stakes, especially like you said, last chance. Yep, I think like today is really where some of the groups has already you kind of see some of the teams have already set in stone. I think Group A is the one that still has a lot of potential for potential shakeups and upsets, especially, you know, Cambodia's performance as well, the Malaysia, the Zorn effect, or, for this context, the Hisham effect, that we need to also take note of for Team Malaysia. And of course, you know, there's a lot of things that could potentially go on, especially right here as we go into, for this particular 2 groups, the LCQ. Yeah, and it's quite interesting, especially for, you know, the first game of today, because we've always seen the specific regions in each different groups. In Group A, you have Southeast Asia. Group B, you have West Asia. Group C, Central Asia, we're watching later on. Group D is going to be East and South Asia. So bring us through the schedule, Jace. Yeah, of course, today we'll start off the last chance qualifier, especially for Iran and Nepal, both of them coming from their own respective groups. So technically speaking, if you want to talk about, you know, inter-group, inter-region, well, not say like your, you know, inter-team, right? We're talking about region, different big regions, right, coming together. This is Iran going up against Nepal. But of course, we also start to see at the very least some other new groups coming in. We are also starting to see Group C, finally some form of new flavor, new metas that we'll be witnessing. Kazakhstan going up against Kyrgyzstan. Then after that, Kazakhstan going up against Uzbekistan. Yeah, not only that, we still have a culmination of Group A that's coming up in the second half of the day. We'll start off with Malaysia versus Cambodia. This is the match that you don't want to miss. Cambodia, big upsets, or almost big upsets, to Philippines, which is one of the top seeds. And Malaysia is going to be a huge test for them this time around. Indonesia against Myanmar will come up right after as well. Yep, very well said. Like match 4 onwards, our schedule is most of them Group A's, right? Well, all of them Group A's. Of course, after that particular match that you mentioned earlier, Churros, will be Team Philippines going up against Team Singapore, and then finally we'll end off the day at match 7 with Team Indonesia and Team Cambodia. Man, this is looking up and shaking up to be a really interesting day. We're starting off with different flavors and integrating these flavors together. We've seen teams from Central Asia, we've seen teams from East and South Asia, just putting the interesting heroes into the meta, especially like Hong Kong, China, and things like that. So Group A, we have Philippines on the top of the board. They are pretty safe, Jace. 5-1. Even if they lose the next match that they're going up against Singapore, they are still pretty safe. They're heading their way into Nagoya in the main stage as well. Cambodia in the second seed, Indonesia, Malaysia, and Myanmar. Looking at score lines, they are pretty tied. Yeah, don't forget, only top 5 of these teams will only qualify to Nagoya, right? So you're talking about the top 2 packs. They're pretty safe. They're pretty stable. It's the middle of the pack. I would say it's the Indonesia, Team Indonesia onwards. That's where it gets really unsafe for them, because there are several games that we'll be able to see on main stage, and some of the key games, I would say, one of the key games that are very critical for this particular group that could potentially shake up the whole group standing. Actually, it's happening in substage, which is Team Vietnam going up against Team Myanmar. Yeah, 2-2, 2-3. If Vietnam wins this one, then it would shake it up, and Vietnam would proceed to the main stage. Myanmar will be shifted down. So we'll see how that plays out in Group A. Unfortunately, though, Laos and Singapore, I would say the chances are pretty slim. Chances are pretty slim. Moving on to Group B, though, this is West Asia that we're talking about. Saudi Arabia at the top of the charts with Jordan. They are really already going into the main stage in Nagoya. It's kind of confirmed already. Yeah. Oman and the Emirates are, well, not going to be proceeding any further. But
Iran still has one last chance that we're going to be looking at. Yep, Iran will be going up against Nepal, which is from Group D. So far, I'm really satisfied from the performance from the side of Kingdom Saudi Arabia. I don't really recall watching a Jordan game as of yet, but hey, you know, your second seed, there must be a reason, right? As we take a look at Group C, this is the one that I feel like, if you noticed, it's mostly just Egypt. I think we only saw 2 matches being played all for Group C thus far. So that's why today you start to see a lot more Group Cs from the get-go. And of course, you know, you got Kazakhstan and Uzbekistan is the one that's leading the charge in the first 2 seed. Kyrgyzstan and Tajikistan at the bottom 2 seed. Only top 2 from this current group will go into Nagoya. You know, Group C is one of those smaller groups and smaller emerging regions that are into MLBB thus far. So it will be interesting to see in the second and third match of today that we'll be streaming live right here. And how they really perform. But not to forget, Group D, this is East and South Asia. Mongolia topping the charts with 4 wins, 0 losses. Hong Kong, China will be in the second seed. They are both pretty safe moving on to Nagoya, Japan. They are confirmed, and they're not playing any other games thus far. For Nepal, though, one last chance to prove themselves. And I would say up against Hong Kong, China yesterday, they have had a really good showing. I would think like, hey, they were pretty evenly matched in terms of their gameplay, their execution, maybe a little bit of draft difference. Hong Kong, China was one up of Nepal, playing things that they're familiar with, things that they are more signature with, and Nepal is trying to match up to the speed that Hong Kong, China was bringing to the table. Unfortunately, though, we won't be seeing Pakistan and Sri Lanka anymore. But hey, you know, this is one of the first few chances that they have in an international stage, so they have the experience and hoping to see them again in the next international tournament. I would like to quote Mirko, right? Every time when there is a loss, there is a learning experience, right? That's why there's no losers in the competition. It's mostly learning that you can learn from. Maybe there's something that you better you can get the experience from. And sometimes, unfortunately, yes, being victor, you win, you get that temporary dopamine boost. But I feel like you learn more when you take some losses. Yeah, speaking of that, there will be a loser and there will be a winner in this one. We'll start off with Iran versus Nepal, and Iran's lineup looking really good. We saw them yesterday. Amirali, Ali, Poria, Mahdi, and Abu Fazl. They have shown quite a bit of strategic advances. Their execution was a little bit shaky, especially in the start of the game, but moving on, they have found their groove, and right now, the stakes are high. No room for errors, no room for mistakes. Yeah, I think this is a time where they really have to put their best foot forward. And apart from that, Team Iran, when we have seen this stack has been playing so far, I feel like they're really following something like a tank utility jungle meta, that sort of thing, right? They like the Akai, they prioritize those neutral objective takes. But on the other side, Team Nepal represented Abhishek this time, Nobine, Ankit, Lilim, Mitoya, and Kishore. This stack wants to win by sheer dominance in team fights. You draft the assassin for Mitoya, and then after that you assassinate key damage dealers, and then after that they scale and take objectives. Yeah, I just want to point out the mid lane trio that has been working very, very well for Nepal, especially up against the top dogs in their seed and their group against Hong Kong, China, as well as as well as the top seed as well. This is one of the teams that really plays to their strengths, really plays to them towards their meta, and really understands and learns as they go along as well. Yeah, I think while we usually put, you know, the Southeast Asian teams as more like a gold standard, like, you know, like Team Philippines, Team Liquid, aka to a certain extent Team Indonesia as well, you know, they have been shifting their metas and dropping the Suyos and dropping the assassins in the favor of tank utility jungles. You saw Team Philippines yesterday against Team Indonesia, right? What's on the ban? There's the Fredrin, the Baxias, the Guinevere. These are your tank utility jungles literally denied away by Team Philippines. We also see the emergence of utility mid lanes. Chusin, the Yves are coming back online. Farsas might be pretty dominant in this meta as well. The Gourds are highly favored by a lot of mid-lane players. Lilim, for example, in Nepal, he has 17 kills, 0 deaths in one of the games that they had at
a constant push and pull, a constant comeback. They weren't able to shut that Juicin down, and it provides so much utility. Built one Sky Piercer, and it's done. But hey, you know, the biggest challenge for these two teams today is the mix of flavors. How do you counter the picks in the drafts from someone from another region, someone that you've never met? I think I like this particular matchup, even though, it's unfortunate this is going to be a last chance qualifier, only one of these teams that will go over to Nagoya. But it feels like a test once again, because we're in this awkward position in the meta where there's tank junglers and then there's also the assassin junglers. Definitely we can say that Team Nepal favors assassin junglers, whereas Team Iran, they still favor their utility junglers. Yeah, and speaking of the junglers, I would say Matoya has a little bit of a adaptation adjustments. He likes to bring out the Guinevere's, if I recall correctly, and that is definitely going to be highly contested. A lot of the Southeast Asian regions are also looking into Guinevere as one of the top tier junglers in this current meta and in this current patch as well. And not to forget, quite a bit of teams are still trying to bring out the assassins, but we'll see as we jump into the draft for the first game, the first series of the day. This is the last chance qualifiers for Iran and Nepal, and it's going to be a cross-region series. Yeah, and I feel like Expanding Rivers is fitting of that kind of theme, right? Like how, you know, we need to feel like how Nepal is going to navigate, and usually movement speed around the rivers benefits the assassins a lot more, right? Because like you could just travel from one point to another and then start assassinating your DPSs down in the gold lane, and then after that move on. You're basically all over across the map. But this is where also some utility roams or utility junglers are kind of favored because of the Matilda's movement speed and the Baxia. Unfortunately, from this game number 1, Baxia banned away by Iran. The Juicin, a respect over to Lilim. I love it when, you know, teams starts to do some research. Nepal takes away the Marcel, the Fredrin, and the Ophiophius. No, this is interesting, and like what you said, a lot of the jungles are right now coming into utility. The Akai definitely top priority, but not to forget the gold lane. Claude wins games, and a lot of teams are siphoning their energy into taking up that Claude, taking up, you know, hey, you know, Freya, Paquitos. We totally forget about the fighters in this meta that, you know, Nepal has kind of brought out yesterday as well. We saw the double fighters coming in from them, which they excelled in so well in the first game against Hong Kong, China. There you go, the Akai by Mahdi as well. And I feel like personally, B1 pick, I feel, yes, the Freya's very strong in this particular patch, but there's an Akai. If you are a Freya, you are afraid of constantly getting CC chain, CC lockdown. Akai's heavy spin constantly pushes you back. You're not able to cast your skills, and that's where, you know, the Freya's pseudo tankiness goes down because she's unable to sustain. Now, Nepal, good reaction. You know, you got the high loss to basically counteract against the Gord. That is definitely going to come out because you see Akai, you definitely see a Gord. Then after that, the Valentina to kind of match against the Akai as well. So far, I like what Nepal has drafted so far. Iran, on the other hand, I think these are your 3 solid picks, right? The Akai and the Paquito and even the Gord. Yeah, pretty on the meta this time around. Quite a bit of early game damage, especially once Paquito hits that power spike. If we're looking at early game lane-to-lane matchups, I would say Valentina wins out that Gord hands down, at least until that level 4 mark, before the ultimate actually comes in. The Bauman is actually seeing a lot of resurgence recently because it was used you know, many seasons ago in Southeast Asia as one of the ultimate jungles, technically speaking. Ultimate security objectives with the retribution, and there's no pretty much zero room for error for if you're playing that Balmon, and you have a lot of heal sustain coming along as well with it, and we've been seeing that quite a bit in the games as well. Yeah, and the fact is the Bauman has a little bit tweaked now. He doesn't rely on necessary kills to basically gain the HP. Assists also helps him gain that assist, so it kind of forces him to be not very greedy anymore. You can actually use him more of a utility to secure neutral objectives and move on, and after that become a late game tank. Speaking about tank, here's the Guinevere that we know and love, taken away by Iran as well, as they have already secured their own tank utility jungle, so make sure that Akai has a great game. You know, it is also highly possible that a high loss still goes into the jungle. It still provides some form of utility. We've seen that many seasons ago. It would take a time machine and travel back maybe 3 years, 4 years ago. That used to be hot on the plate.
But hey, Moskov is taken out. Claude is still on the table. If Iran wants to get a solid marksman, especially in the late game, since now they have a lot of early to mid-game damage, they need some form of insurance in the late game. Claude might be the best pick right here. I feel like Claude fits what Iran wants to go for because they've already got their early game in terms of Kizo. And God technically scales. You need something more of a scaling composition as well, unless they really want to dive deep into the Harif, something like that. But Harif is already countered by the high loss, so I don't think that's a very good idea. Ranger, technically speaking, means that, you know, Team Iran is really looking at, I want to empower in the early game, I want to bully the gold laner. And I feel like Team Iran is reading into this, right? Yep. The pop, great read actually coming off from Iran. You know, going for the Yuzhong and the Yushin as the last few picks. These are threats over to the Gord, but Akai is a threat to Yushin, whereas Freya, on the other hand, may potentially face a bit of problem against the Granger during the laning phase. No, this is smart coming out from Nepal. Yeah. They understand that they need a gap closer. They go for the Yuzhong. They thought that the Freya was going into the EXP lane. If Freya were to go in the EXP lane in the pre-level 4, mark, Freya definitely wins out, but post level 4 mark, Freya is definitely going to suffer a little bit. Put her in the gold lane and you know, run a double fighter composition. Mitoya has played the Yushin yesterday too. And not only just that, right? And we talk about how the Cho is also very annoying to deal with. Oh, yeah. Against, especially in the hands of Hisham, that really provides so much vision and so much annoyance, especially now. Team Nepal has decided to go for a Yushin who is also vulnerable in the early game. Cho is there to basically kind of act as a disruptor. So high loss, I feel like there's a lot more work cut out for this high loss coming up from Nepal. Yeah, I have to 100% agree. Hylos is not as mobile as a lot of the other roams that we're seeing in this current meta, in this current patch as well. Valentina should have no problem at all. Typically, you want to run a Cho to close the gap and try to disrupt the mid lane that we see yesterday in a lot of the games from the core Southeast Asian teams as well. And I think what's beautiful about this is the other regions are learning from the regions that we know and love. 5 seconds. Yep, good to go into game, ladies and gents. Game number 1 between Iran and Team Nepal as well. This is the last chance qualifier. Only one team were making it into Nagoya. Well, this is quite interesting coming in from Matoya, because typically you want to run, you want to start with the Beetle first before, and then before anything starts, and then take a circle around your own side of the jungle. But starting off with the Bear means that you get easy access into Lethal Wonder, which in turn gain you control early on that mid lane rotation, as well as you have your strong mid lane duos. Well, you can see the clear coming out of Mitoya, right? The Yushin has one of the faster clear as compared to Mahdi on the Sakai. So technically speaking, because of that, Team Nepal definitely has great solid control around the river. Every single creep counts, especially for Mitoya on this Yushin. Great rotation from Freya as well. Abhishek was down at the bottom side, cleared up that lane, joined in all these team fights, trying to deny the access into their own jungle. They're protecting their home, they're protecting their birthright. Yep. Right now, I think top side. Paquito going up against Yuzhong. This is also one of the matchups that we used to see back in the good old days. Hold on. Yep, the Ali tries to start. I don't think they want to commit to this one. Just a little bit of a shake and bake. Revitalize already popped very early on. That is going to be costly for the side Team Nepal. But at the very least was able to kind of save him. And Iran, you know, I'm more than happy to basically take that away. But I'm actually kind of concerned about Abu Fazl, especially on the top side, because Yuzhong is not the kind of hero that you really want to constantly punch, and then after that fight face to face, you want to hit and run. But Abu Fazl is taking a lot else right here. Mahdi. Mahdi tries to go in for the charge. Anki goes down. Poria will pick up that kill. Ali down low will be able to shake his way out of there. Poria, a little bit of a skerfuffle. Lilin doesn't have that dash. Will be pinned to the wall. Poria will not be able to disengage. Mahdi still fighting a little bit, gets out of there safe. Yeah, but still, hold on a second. Abhishek just decided to go and dive. That's going to be the Valkyrie dive as well. And now it's going to be Ali trying to slow down Abhishek right here. Poria trapped in the middle. Will be able to escape for now. Buying so much time for the turtle. Abu Fazl went down to the turtle pit too. This is just a massive brawl happening. Both of these two teams looking for blood as well. It's really too early for the side Team Nepal to really fight, especially with Matoya. But if they have Abhishek in tow, I think why not? And they're really looking for blood and hoping that the killing spree helps him with the bonus movement speed and also the bonus damage. Bonus
bonus healing as well. Yeah, Kishore did a very good job pushing Abu Fazl away. If Paquito went into the team fights a little bit earlier, that would have turned out so much worse for Nepal. Now, earlier just now, we take a look at this whole replay right there. I think, you know, the fact that Lilim knows that he's taking over to level 4 very, very soon. Don't forget, he is also able to heal up and also gain a bonus EXP as long as Lilim hits his targets, right? But the problem is, from the side of Mahdi and also Poria, they don't really have a lot of damage, and Poria's damage kind of comes in big, massive bursts, especially after Mystic Gush is already committed. For now, both teams are still pretty even Stevens. Nepal has a little bit faster clears as well. Matoya at level 7, Mahdi 2 levels behind. And we're going to see a lot of scaling capabilities coming in from this Yusun Shin. So Amirali really needs to pick up the pace. But it's so hard because he's dealing up with a Freya. But the problem, but I also feel like, you know, for the side team, Nepal, Mitoya, even though, yes, he can scale as an Yishin Shin, I think the main target that he could basically try to find is Amirali, and after that, perhaps Ali, right? And also Poria. But because Mahdi is an Akai, the whole point of the Akai is to basically secure Lord Fight and objectives. Once Mitoya gets pinned down by Mahdi, it's over for Mitoya. Whereas if Mahdi gets stunned up, he's a tank. He's meant to absorb all of this punishment. Abhishek might be punished for now. A little bit too close for comfort. Amirali does have that one. It's a shake and bake down into the turret. Abhishek really wants to go for it. Wow. One more hit. And Amirali outplays it. On the other side of the map, Matoya goes down. Abu Fazl picks up that kill. He was on the wrong position right there. Iran used that heavy spin to disengage, but they're going straight back in. Ali, a little bit of a shake and bake. Here comes the laser, the Mystic Gush. They're going to close that gap. They're going gun for that gourd, and they will take them down. Kishore picks up the kill on the gourd, the turtle down low. No jungle, no problem. Mahdi doesn't have the retribution. He picks up that turtle though, and Iran secures that objective. Yeah, but it feels like, you know, the lucky part is Mitoya is not there. That's why, you know, Team Iran was able to secure the turtle for himself. A bit of a gunning down coming up from the side Amirali earlier just now. That was, I think, Abhishek overextending, overheating, once again, trusted, hoping the talent to keep him safe, but to no avail. Oh, Abhishek, Valkyrie descent. It's straight onto Amirali underneath the turret. Ali next to fall. Abhishek will pick that one up. The aggression coming from Nepal will not stop with Poria. Send 6 feet under by Matoya. I feel like Team Iran is not actually anticipating the amount of aggression coming up in Team Nepal, right? Yes, Team Nepal is on the scaling comp. They do have a side lane fighter. I think they should have expected it. And not only just that, Team Nepal cracks open down bot. That means that Amirali was going to have to find farm elsewhere. But you start to see that, you know, Team Iran, I feel like they are not anticipating the aggression coming out from the side of Team Nepal. You can see Lilim activating the heavy spin earlier, forcing the Mahdi's heavy spin out earlier just now in that turtle fight. Yeah. But luckily, Mitoya's not there, so that's why turtle goes over to side Iran. And now I feel like Team Iran, if they really want to really try to ramp up, they need to start securing more objectives, right? The third turtle must go into Team Iran. If not, Team Nepal will take it, run it, scale using the Yushin Shin. I like what you said just now, right? But hold on, the heavy spin will pin Kishore to the wall. That's Abu Fazl, one punch and a jab, and he goes down. Yeah, I need more early game aggression coming up in Team Iran. But the funny thing is, Team Nepal with the scaling comp, with the somewhat mid to late game composition, is the one that's more aggressive as compared to Team Iran. You know, this is interesting because without the dragon, you don't really have that gap closer. Remember, in that previous turtle fight, we saw how once Kishore saw Poria use that laser, that's the dragon, lands on top of him, this gets that petrified and takes Squirt out of the game. So it's essentially just waiting for the bait to come in and then turning into that dragon to chase him down. I think it's also, you know, Team Iran poured all their resources to no avail, right? The turtle's still up, but hold on, this was very important for Iran. Abu Fazl is still finding an angle. The dragon's already popped up. Mahdi is just right there. Matoya will pick up that turtle from underneath their noses, and it's Abu Fazl a little bit too deep. Poria down low. Kishore will not complete that chase. Ali gets in for that re-engage. Will not be able to shake and bake out. That's the jump and the flicker. Abhishek all the way from deep in the jungle. Man, Abhishek is really looking for blood right here. And of course, Freya, technically speaking, do scale quite hard as well as compared to the Grandeur. The problem about Grandeur is that once you land out the Rhapsody, there's only one lane, right? But the problem is Abhishek can dash and dodge, bob and weave those bullets as well, making hard for Amirali to land down the damage. And also you can start to see Nepal starting to scale, right? Abhishek, all these gambles that he took
in the early game to the mid game, yes, we saw that one sus turret dive, but it's more than worth it. And if you start to see, you know, Abhishek and the fans sense that, you know, everybody from the side of Team Nepal is just looking for blood. Endless battle secured by MYA. That's another massive burst that Team Iran has to look out for. And if you notice, MYA is not supposed to be able to take that turtle earlier just now, right? Mahdi is the one with the heavy spin. We got heavy spin. Oh, that's the jab. That's the push out, though. Nice Valkyries December. Abhishek. This is the re-engage and the red carpet laid down by Ankit. They will chase them back as the rest of the goon squad from Iran comes in, trying to defend against this turret. This T1 is critical for them. If not, they'll open up that map for Nepal's taken. A bit awkward of a glorious pathway coming from Ankit. I know what he's trying to do. Trying to cut down the pathway. Maybe angle it slightly, I would say, 20 degrees towards the clockwise. That would be a better choice to kind of slow it down. But at the very least, you know, that fear factor that Team Nepal was able to inflict onto Team Iran allows them to take topside turret. This is also smart coming in from Lilim. He knows that Mahdi is always showing himself. He takes the heavy spin instead of the Mystic Gush. And this creates a lot of opportunities. Yeah, it's a low-hanging fruit. Yeah, Mahdi will definitely show himself up. He's there to basically open up the waves, allowing Lilim to take it. The reason why Valentina came back into meta is because of the Akai, and the Beyblade fight is the one that you kind of neutralize what Akai is doing. But there's also another problem, right? Like Lilim on this Valentina, technically still considered squishy. Yes, you've got that heavy spin from Mahdi, but I feel like, you know, Team Iran can basically, you know, walk around that Lilim's heavy spin as well. Like Dragon Form committed. Mountain Chakra already used up as well. He's pushing him back, Mahdi! He takes the first turtle. Ali down too deep. He split up that team fight. Abhishek not happy about that. We'll go for that chase. Alfazo all left all alone. That's the heal. That's the dragon shot residue. The Mystic Gush will push them back. It's a 1 kill for that turtle. So worth it. Great engage coming on Team Iran, right? Ali knows his duty, even though he has to sacrifice himself to basically knock out MYA so that MYA doesn't land our retribution, allowing Mahdi to secure the Lord. And what's the best thing? You get 1 kill out of it. That means that, you know, Team Iran will take advantage of this Lord to slow down Team Nepal scaling. And don't forget, Team Iran is the early game, mid game power spike, right? You probably need another 2 or 3 more minutes, and that's where you start to see a lot of damage coming off of Amirali as long as he lands it down properly. Speaking of Amirali, he's in a spot of bother right there, chased out by 4 members, but a heavy spin will push them all away, buying them some time to zone themselves out. Iran will be safe for now. They took down the T1 up top. Yep, good defense coming out by Team Nepal, but every time, you know, when you see team fight, even though when the Lord is actually, you know, threatening on the top side turret, this is when everybody's like, hey, can somebody deal with the Lord, please, coming off of Team Nepal? Maybe overcommitting like 4 members to try to chase down Iran earlier just now was a little bit overkill. Maybe send like, I don't know, maybe MYA or Abhishek right there to basically deal with the Lord and then join the fight, because unfortunately, your teammates can revive, the turrets doesn't. Yeah, and this is smart from Iran, just going straight forward, taking down the turrets, all the way from the top side, rotating down to the bottom side, just giving all the farm to Amirali. What I like is, what I want to you know, pick your brains off is Nepal does have that Yuzhong, that split fight that we always see in many of these team fights. Yuzhong has so much more better sustain than what Iran can bring with the Paquito or even the Cho. So how does that play out for Iran? I think how Kishore is going to play up against Abu Fazl is that as long as Kishore constantly outputs the damage, lands down a Shah residue, land it across like multiple members, yeah, Abu Fazl all of a sudden is just getting neutralized, right? Abu Fazl relies on hard-hitting, flanking, finding MYA, basically punching an assassin-ish fighter. Assassin-ish fighter, correct. And the fact is, Abu Fazl can also fix waves as well. Kishore having the Black Dragon form as well allows him to basically do the same thing, right? Split push and then apply into the fight. MYA just dashed right in, but able to get himself safe and sound. Ali, the kick was neutralized by the heavy spin. Lilim with a good call and a good trigger hit. Ali down low, will be down by now. That's the zone out from Kishore as well. Good play by Nepal. It feels like Abhishek is looking for blood. Don't forget, he is the one that charged right into the turret. It was 1v2, 1v3. He doesn't really matter because he's gonna take all those gambles and hope to scale from that. This is the late game for her as well. Every single hit it does, he heals everything back up. Yep. So far, I like what I'm seeing coming out from the side of Team Nepal, but Abu Fazl right now, yeah,
definitely gonna have to do this. This is the only way for you to basically try to get into game. Unfortunately, neutral objectives and also turret objectives is the name of the game. Team Iran and also Team Nepal, if you notice, the plays out is slightly different. It's a one-on-one down the bottom side. Abafazio taking a little bit of hits from Abhishek. He doesn't have the cooldowns coming in here. The combos will not be enough to save him as he gets sent 6 feet under once again. And Nepal are fighting a 5-on-4. Paquito priority has long gone by this rate. You are probably, 10 minutes late for Abafazio to do any form of significant damage. I think it's a better choice for Abafazio to really pull Abhishek away, to try to pull this fight so that Team Nepal versus Team Iran is this what pin? It's a 4v4. Won't let it rip. He's going to hold on to the heavy spin. Mahdi will get himself safe, but Ali will not. He got caught out. Yep. Getting busted down now. It's a 3v5. Everybody from Team Nepal is on side as well. Even the Black Dragon going to kind of zone. Abhishek dashing in. Oh, he's gonna die set on Pori. He's seeing red, but on the backside, Mahdi will try to steal the Lord, but then Matoya takes it over. That is a risk that Mahdi has to pay with his life. Mahdi doesn't really have a heavy spin as well. I'm not too sure why he decides to path, and he just got blown out to pieces. At this point, Matoya is level 15 already. Endless battle. You just get busted down. Mahdi is only 1/4 HP. So take a look at this particular instant replay. What I was talking about is I really wish that Abafazio try to drag Abhishek away even longer to buy time so that, Team Iran will fight a 4v4 against Nepal at the top side. Yeah, you don't necessarily have to win, but hold on a second. Let's the kick down into the wall, sealed up by Amirali. That's the stack being built up right here. The gush will take Ankit's health low. Amirali tries to seal up that job. That's another stack for him. Might be going in for a 3. Doesn't really have support. Abafazio down on the flanks. I mean, that's a good. Any kills given over side Amirali with the Sky Pistol stack is absolutely great find, right? And the fact is, if you see how punishing when the Freya gets CC stun on Ali with a knockup, and then after that you just receive so much damage from the side of Poria and Amirali and Granger and the Gore respectively. Yeah, you're just basically going to get it, and you can see how Poria is starting to build the damage, especially to deal with tanky heroes. The Glory Ones going in, even the Feather Heavens, and also the Divine Glaive as well. I'm not surprised if the next item should be going into a Wishing Lantern, because you're gonna have to try to laser down Ankit. But Poria using the Mystic Gush to be able to only deal with Ankit, I think it may not be enough. Amirali still needs a lot more stacks in order for anything to happen. Oh, that's the push. The limbs, heavy spin will not be enough to win onto Mahdi on the backside, though Abafazio finds Kishore, but Abhishek's just nearby, able to push them out. Yeah, and that's what I was talking about, right? Yes, while Valentina was able to steal the heavy spin from the side of Akai, Valentina is still Valentina, doesn't inherit the HP from the side of Mahdi. Mahdi, on the other hand, is the one that can do this. Oh, great find onto Ankit. He will find himself in a bit of a trouble there. Lays down red carpet, use everything back up. This Revitalize already used up as well. Abhishek tries to go on to Amirali. That is the kill from Abhishek. He's taken 2. Ali falls as well. Abhishek, this Freya is a madman. Yeah, Abhishek is just literally going all in every time when he sees Amirali or even Poria. All he has to do is just trade his life over to the side of Amirali. I think once that's done, you're training gold laner for gold laner. Especially if you're a fighter, hey, that is good enough, because you've got Mitoya as a pseudo marksman jungler. You still have that pushing power to go and push down the waves. Abhishek will start things off. The bubble has bursted as Mountain Shocker to push them all away. A little bit of vision play. Nepal has full control of the Land of Dawn. That Lord push earlier just now, still decent in terms of the amount of damage and also pushing power, right? But I feel like if you take a look at Team Nepal so far, with the fact is they are really aggressive, especially with Abhishek. I think lead him on this Valentina. I think on draft it makes sense, but you start to see Amirali once one full ramp, so they lit onto Lidim, especially when Lidim is getting pinned down with the Beyblade battle alongside with Mahdi. She just gets melted. That's a smart bait coming up from Nepal as well. They're putting Mitoya away because you're fighting against a utility jungler. And speaking of utility jungler, Mahdi is down low. They found Amirali! That's the Granger taken out! And not only just that, Mahdi is actually losing his life right there. The heavy spin comes through. Mahdi will not be enough. A glorious laser seals the deal. They take down the Lord and they bought themselves some time.
Oh my goodness, that's such a very funny sequence. The fact is, Poria using the Mystic Gush to basically steal away the Lord. I was thinking that, hey, you know, Madi's in a spot of trouble. The Lord should be going over to the side of Team Nepal, but no, Mystic Gush can also do a lot of damage. Alpha just took down that top side as well. Iran just playing mind games. They're playing the macro game. Nepal can't seem to find their strike. They're putting Kishore up on that top side. They have no one to deal with Poria right now. And the fact is, don't forget, Team Iran, right? While the Lord dance was happening, Abu Fazl was just split pushing hard on the other side and potentially putting a bit of a pistol on the heads of Team Nepal. He doesn't need to pull that trigger. Team Nepal definitely feel the pressure from Abu Fazl on this Paquito. Oh, I'm feeling the pressure too. Like, if you send your dragon, then who's gonna deal with that core? Yeah. He took down that Lord. Yeah. He destroyed the entire team fight for Nepal. They had a very nice positioning. They started things off great. They're putting Mitoya away, just giving a little bit of a vision play onto the rest of the members of Iran. Fortunately, they found Granger, which was kind of unfortunate for Iran on the flip side. But I can see why Nepal has no choice but to send Kishore all the way to the other side to deal with this Paquito, right? Yes, that means that they sacrifice the teamfight capabilities against Poria because they don't have access to the Black Dragon farm. Abhishek, technically speaking, with Valkyrie Dive can do certain parts of it, but, you know, Abhishek outputs more damage as compared to Kishore at this point of time. So that's why, you know, they have to send Abhishek towards these team fights because you cannot trust, you really cannot, even though Mitoya has scaled as an Yushin Shin is still technically an assassin glass cannon, but as Abu Fazl is just concentrating. I see one lane and one lane only. This feels like my Sun games when I play rank, right? I just look at one lane, I push the long lane, and that's all I'm doing. Yeah, and speaking of like lane clearing as well, taking a look at itemizations, it looks like for Nepal, it's most of the members, or if not all the members, should have all the items by now. And it's going to be a super late game kind of territory we're in now. We'll see if Nepal wants to make these adjustments by sending Freya up on that top side to deal with what Abu Fazl is putting through on the long lane. As the Lord spawns up in the next 30 seconds, Iran seems a little bit more comfortable. They are sitting nicely at that Lord pit. Will Nepal be able to find Granger once again? I'm not fond on how, even though I was just singing praises about Abu Fazl earlier just now, especially that the one lane. Yeah, it's the opposite side of the lane right now. It's a 4-1 split. Team Nepal, on the other hand, I feel like they've already started to be a little bit paranoid onto Abu Fazl. But I've seen how other teams actually deal with split pushing Paquito, or if you remember last time, split pushing Moscow, split pushing Ling as well. Just send 4-member, deal with the one Abu Fazl. Abu Fazl couldn't do anything, and all of a sudden that whole team fight, especially Lord does, because the 5v4 you win. Speaking of which, the Lord dance will ensue. Iran already has built a wall towards themselves. Nepal will be able to push them back just for a little bit. There's the flank. Matoya is right there on that purple buff. Poria is right there. This is where Carpet, the flicker will go out. But Matoya taking a little bit too much hits. There's a Winter Throne already used up. The Dragon will push everyone away. More Winter Thrones already used up. Amrali has bought their immortality for himself. Kishore goes straight for that Granger. Takes him out of the game. And they are able to push Iran out of the pit. A 4v5 fight turns into a 4v4, and now Abu Fazl joining the fray as well. I feel like Team Iran is already running out of steam. They don't really have any form of damage dealers reliably. And if Team Nepal identifies it, they could have actually gone in and do a little bit more cycle, do a little bit more trade. Tricky for Nepal if that wave is coming in from that top side as well. They have to deal with a 4-on-1. Abu Fazl right there, trying to push everyone back as well. Mountain Shocker, give it a little bit more vision. They want to blitz this down, but they need to know if Abu Fazl will be able to split push and maybe a potential backdoor Jace. Yeah, Ali is actually in the vicinity, threatening onto Mitoya, and not only just that, Mahdi does have the heavy spin and the retribution up. There's also Abu Fazl doing a lot of problem and splitting the attention for the side of Team Nepal on the other side. Mahdi down low. Ali will try to risk his life. They're still waiting. They know where the Akai is. There's the Valkyrie's descent directly onto this Akai. The Lord goes down low. There's a heavy spin already used up. Mortality pop. Abu Fazl trying to close them back. They're buying some time. They're buying some space. Amadi will not be able to take this Lord this time. Nice dance around Team Nepal.
for around the Lord pit earlier just now. That was a critical play from the side of Team Iran. Team Iran is trying their best. They're trying to use the lowest budget for the best efficiency to try to take down that Lord earlier just now. But Team Nepal, the sheer manpower dominates that amount of pressure that Team Iran's really trying to put out. If you notice, I would say Team Iran's really doing a good job putting a lot of pressure on the side of Team Nepal. But Team Nepal is the one that has that evolved Lord. They also have the vision. They're waiting for Mahdi. They knew that Mahdi was coming in. He has that heavy spin as well. So they found him. They bait him out with that Lord on low health. Force him to stay underneath that Lord. He came out a little bit too early. Had he wait for just a split second, might change things. I feel like Team Nepal was playing it really safe earlier just now, right? And I guess it's better to be safe than sorry right now. Mahdi's taking a lot of damage coming out from the side of Team Nepal. The Lord a little bit distracted. There's Red Carpet trying to push Alpha Fazio back. He's slowing everything down. The Lord already take down T3 on the mid side. Nepal will not be able to push this any further as Iran built up a strong defense for themselves. There's a constant poke, a constant push. Ankit leading the charge. Heavy spin will push them back as Valkyrie's descent. The laser pops up. Dragon coming in. Poryus next on the target. Next on the chopping block. The heavy spin goes down underneath the throne. They're targeting onto the core, but the minions are not marching in. Falls, one hit falls after another. Nepal will be able to do it this time around. Team Iran, no. But they cling on to the precipice of Irani. Takes down one after another. They deny Nepal's ascent. Team Iran, perfect defense, but it's a maniac given over side Team Nepal on Amirani right here. Man, this is just crazy defense. It is so close. Even the observer was thinking, hey, this is it, right? This is it. But no, Team Iran's Poria was just doing so much AoE clears. They focus on the minions, so that Team Nepal has nowhere to penetrate because they don't really have a marksman. But the marksman for Nepal just went in straight. It was found out by Poria. The gush was just too strong at this time. Amirali cleared things up with the maniac. We all counted him out. He's right down the mid side. Let's break this down and replay. Here's the stack, man. And not only just that, you can see Kishore is actually trying to do a lot of damage, trying to push it all the way back. But then again, they're running out of minutes because, you know, I think it's just like Team Nepal wasn't really focusing on the core instead. They're going for these kills. And that's basically their MO, right? They're super greedy on that one, especially when you start giving Amirali these stacks. Remember the Granger that has a Sky Piercer stack, and the Granger's not doing well. And you go into a Granger late game, Team Iran takes the Lord. With that one clear, Iran turned things around. Nepal now up only 1,000 gold lead. At this point, it doesn't really matter, but it just goes to show how far Iran has done to come back into it. The pure base defense, the pure spirit, the pure soul that they have. Yeah, and the fact that as Team Nepal, I think they forgot to count the minions earlier just now, right? Like, they kind of overcommitted into that one. They're not focusing on to taking down the core. They're thinking, hey, I just need to burst down the enemy, and then after that, rotate to the objectives. I think they need to try to do a little bit of multitasking, right? You need somebody to be able to hold down the enemy, and while the other one, let's say, for example, the marksman, a dedicated base hitter to be able to end that game. And now with Team Nepal doing the base defense this time around, as Team Iran is bringing a siege unit, Amirali and Poria. These are long-range artillery strikes. Team Nepal has to be careful. They're coming in from all three sides. Alpha Fazio taking care of the bottom side. They're charging in. That's the push under heavy spin, pushing Ankit out of position. This is back Dragon form, making its way onto Amirali. There's no one on that defense, though. Will he be able to take him out? Abhishek splitting the team fights. He's trying to ice set on Poria. They're seeing red. Nepal, they're not giving up without a fight. But no, Iran stops them from that satisfaction. Abhishek all alone for themselves now. Matoya left all alone, tries to clear up that Lord. He will. The Lin does not have that one. This is a maniac. Might be able to go for that savage as Amirali seals up this deal, takes this game, pushes it through. A maniac and a savage side by side, Churros, as Team Iran turns the tides against Nepal. Well done, man. There was a time where I can feel like they can see the lights flashing through their eyes, but no, they focus on what is right. Let's clear off the minions, and then after that, we give the Granger the Sky Piercer. This is just scaling potential of the Granger versus an assassin jungler like Lee Sun-shin. And it's a lot more difficult for Matoya, especially. You're put in a position where you have to take down the objectives. You have to put yourself in a very vulnerable position. You also have to deal that damage, and you have the kit for Lee Sun-shin is
you want to be able to rotate your long range and your short range kind of damages. It kind of puts you in that spot where everyone can just collapse on you. Yeah, especially when the Yishin is such a glass cannon, you don't really have a lot of opportunity to dive in, right? You dash in, you're gonna eat a lot of damage from the Rhapsody. You dash in, you're gonna eat that Misty Gush as well. So yes, technically speaking, usually a Yishin has to play a little bit safe, like an assassin, right? But I think it's just, I think Team Nepal earlier just now in that previous game, especially that last push, they kind of overestimated the number of minions they have actually at that vicinity of the base. Had to have that, I would say that, hey, this game should be Nepal's. But Team Iran, they held down, they focus on the defense, they work on the fundamentals, they give Amirali the Sky Piercer set. Don't forget, it was Amirali down in the count. He's not relevant in the game at all. But this is the thing that we always say, like, give Granger that Sky Piercer, you never know what will happen to him. Amirali happened, a Maniac, after that a Savage, the Sky Piercer set, pum pum pum, everybody dies, and then after that Team Iran wins the game. Yeah, for a lot of the marksmen, there's two different kinds that we look at. A lot of the other teams, they pretty much like the attack speed marksman. You build the, basically the attack speed Holy Trinity. But right now, the resurgence of the Brunos, the Grangers, the Brodies maybe, are coming up as well. The difference between the burst marksmen is that maybe you can't really take down the tanks, but you are the ones that are viable for the squishies. And the squishies are the ones that wins you the games. Matoya easily gets taken down. Lilim easily gets shut down, even with the heavy spin. And the fact of the matter is, for Nepal, with the Valentina's heavy spin, you're putting yourself in so much of a vulnerable position. You're not as tanky as the rest of the tanks or even the Akai on the other side. I think right now, for the side of Team Nepal, I think there's also a lot of tunnel visioning. Not only just the fact that tunnel vision onto kills, trying to deactivate Poria's, what's that called, Mystic Gush as well. There's also the fact is Abu Fazl can always remain as a threat earlier just now, but unfortunately he's the one that goes down for the count. Team Iran, like what I mentioned, man, once Amirali gets all his Sky Piercer stacks, when I saw the Maniac earlier just now from the side of Amirali, that's it. Team Nepal is gonna have a lot of problems because Abhishek, even though he's a Freya, does pack a lot of sustain, but if you are able to burst the Freya down very quickly, she's a non-factor. And in fact, that's another Sky Piercer stack that goes into Amirali. Amirali, because of the Sky Piercer stack, feels like a necromancer, right? Using your deaths against yourself, technically reviving your dead bodies, using that as items, and really just those executes coming out of Sky Piercer's stack is the one that really threw everybody off from the side of Team Nepal. That's just putting the Death Sonata's name to get to its signature. But hey, Nepal didn't have a really bad game. Nope. I think that they really played to their strengths. Double fighter composition really works well in the early to mid stage of the game. They just can't close it out. Yeah, and this is something that we also see from past Nepal games as well, right? It seems like they always have a very strong understanding of the game in the early parts of the game, but when it comes to late, it's like when you start an essay, right? You start with a very wonderful structure, and then after that, halfway through the essay, you're like, maybe it's time for me. I don't know how to end, right? They couldn't end the story that they were telling, and they start spouting something that introduces plot, that breaks the plot, and then after that everything goes whack, and that's exactly what happened, right? I think Team Nepal is strong in the early game. I feel like they just need to tidy up that late game in order to be able to close out the game. Well, Iran didn't give them that satisfaction in the middle of the game, especially when they did make mistakes as well. Iran had I would say a little bit luck, but it's a little bit skill as well. It was quite lucky. They made the mistakes down the Lord Pit, putting Mahdi in a position where he had to push himself to try to steal that Lord again. And Iran had so much successes in stealing the objectives. Nepal definitely has to look out for that. I think what Nepal can do in the next part of the game, especially going to game number 2, right? Since you're really strong in the mid-early game, I think you pick heroes that enables that. Like, to a certain extent they did, right? Double fighter composition is really strong, especially in the early to mid game. You pop off at level 4 and then you just force a massive snowball there, because there are a few times that Team Nepal was really able to do so, right? But after a while, I feel like there's a bit of a hesitation coming up from them as well. I think they got a little bit too scared about the Akai as we go into Flying Clouds. This is where it favors the defenders. So I think this is the map. If you are Team Nepal, you're afraid of it because you want to try to end off the game. But the last thing you need is when you have a dominating push,
somebody start dropping you from the top, literally parachuting right at the second tier turret, and you're just gonna face a lot of trouble. Actually, I really echo what you say, especially for side of the fighter, double fighter side lanes. You want to be able to draw your opponents into the jungles instead of fighting in their base. You're so high committal, you're throwing your bodies, you're landing the dragons, you're putting the Valkyries to send, and putting yourself in a pretty open spot where the turret hits you, your opponents are trying to gun you down, and they have a little bit more extra defense. And you want to be able to draw that fight down. So the way that Nepal needs to try to adjust to this situation is maybe they could draw them out. This is going to be the second game's draft. Iran will be in the first pick, first ban. I feel like Nepal, if they really can, if you really want to get this game, like what I mentioned earlier just now, play early, play too early to mid. Draw Iran out. I agree with you. And also, abuse the mistakes, because you can see sometimes Mahdi, even though as an Akai, he overextends himself a little bit too far. Ali is also punishable as well. Abuse that, especially in the earlier just now. You saw the Cho is so punishable because he overextends. But now, it seems like Team Iran taking away the Kai, Jusin, and also the Eve. Team Nepal, on the other hand, the Freya, the Baxia, and also the Marcel. I think this is like what? Too. The Fredrin's open. Fredrin's open. Paquito is open. But I feel like Paquito right now, no offense, I feel like if you notice, even if Vinoya decides to go for the Arlot first pick instead of Paquito pick, maybe he knows what's up. The Paquito kind of got nerfed just a little bit in the previous patch. Oh, Phobius slipped through the brands, and it's gonna be picked up first pick. Yep, good one. I think it's a good B1 pick. The Phobius counters almost a lot of things, especially in this particular patch, especially the dashes. To a certain extent, the Paquito dashes, right? And to a certain extent, the Fredrin also dash. These are dashes that refresh the cooldowns for the side of this Phobius. So good opener. We haven't seen the Phobius in so long because it was slipped. It was mostly permaban, but now it's back on track. What's the play here for the Phobius? Do you go for a little bit of a, okay, they answered my question. I was thinking either the carry or the Claude, but the carry would be the answer. And right now, Nepal really needs a strong front line. The Valentina will be the answer again, in case they pick up something with a really high CC. It's kind of like sussing out that Iran wants to pick up the Atlas once again. I feel like Nepal kind of was a little bit too hasty to pick up the Valentina for the side of Lilim in this R1 pick. I feel like there's better picks here for the side of Team Nepal, right? Even to a certain extent, you can go back to the Leo mod. You can go back into maybe your pick up a roam, or instead of better other mids apart from Valentina. Because if you go for the Valentina now, Team Iran knows what's up. They can draft. Since the EXP laner is already a Phobius, this is ultimate that the Valentina doesn't want to take. Claude as well, this is not an ultimate that you want to take. Yeah, Blue there you go. Doesn't have any ultimates that you want to take. Exactly. So Team Nepal, I feel like R1 pick is a little bit sus coming up from them. So that's why Team Iran, smart play right here, right? Go for Glue, go for the Phobius, go for the Claude. And the best part is, because there's no Paquito, Glue is allowed to just literally run rampant all across the board. Ooh, this is, and no Vexana, don't forget. This is pretty tough for a Valentina first pick for Nepal as well. There's not too much useful ultimates. If you take the Demonic Force, you're just putting yourself in that highly committed spot, and then everyone will just shoot you down, especially that Claude. You don't want to be putting yourself in that position as well. But the Fredrin is still open though. I would have thought like, hey, Nepal would have picked up that Fredrin instead. Yeah, R1 Fredrin, right? Or even if Team Nepal wants to go for the Alice, the R1 Alice is so much better. Not only just the fact that you protect. Yeah, you protect everybody else, but you also counters or denies the glue pick, because those mini glues are also potential targets for Alice to also absorb those HP. Yeah, all these Bloodfest kind of heroes really likes these kinds of small little gloops. It could be potentially, hold on to the mid lane pick and then maybe go in with a Theramis or even a Vexana that might work a little bit better. At least you have more access to that glue since you're in the mid lane. But I guess, Valentina is a pretty strong mid lane hero. You're able to push that mid lane and get that dominance, get that control ASAP, which is what plays to Nepal's strength. They like that aggression, they like that early game push, they like that early game rotations. The Guinevere also slipped through the cracks. They would have been able to pick that up as well. Soft counters that Phobius quite a bit. I feel like Team Nepal might go for a Suyo here. Find the assassination onto the Claude, that's it. And since you already got a very tanky EXP laner, usually you see a tanky EXP laner, the Harley. You go for an assassin jungler. There you go. Harley comes into play for the side of Team Nepal. Those deadly magic will definitely land down the damage onto Claude. But now, Team Iran,
also, you know, I think if they already go for the Phobius, this is a tank EXP. You got a super tank on the glue in the form of the roam. You need something hard hitting in the mid. You also need maybe perhaps something hard hitting in the jungler as well. Okay, this is gonna be a Valer anti-dive. Works well against Alice and also to a certain extent Valentina. I'll take that any day. But now I'm looking at maybe also Suyo or Lancelot from the side of Team Iran. But knowing Mahdi, don't think that would be the case. They could just go in with the Fredrin for themselves. Yeah, it makes a lot of sense. But the carry is just a tank killer. Correct. So you're very vulnerable to that one. The Leomort would be the answer. I like that quite a bit. It's like we just took one step back into the previous patch, and then we see the Leomort versus Harleys once again. I feel like the Leomort is not going to get really empowered here for the B5 pick. Not for the early game, but the late game, I would say this Leomort causes a lot of damage. Yeah, but I feel like, you know, Leomort is tanky, right? It carry shreds through tanks. I was thinking even the Suyo for the side of Team Iran, it would be so much better, but I then remembered, you know, Mahdi hasn't really shown that he's played a lot of assassins. Harley is a very easy assassin to execute, and, you know, Mitoya, we've seen Harley's really getting so much early game pressure earlier just now. We talk about this in between game number 1, game number 2, right? They need early game. You know, Alice technically pop off at level 4. Harley pops up very early on. Valentina, if you play, you can scale fast. Gato Kacha is the roaming pick coming out from Team Nepal. It does pretty much the same thing as a Fredrin, but in a roam position. You're not putting yourself in a very vulnerable position. But for Nepal, again, they're putting themselves in this spot where you have to send your assassin to start off with the objectives. And once you get caught out or you're visible by your opponents, it's immediately dived upon. There is not a lot of get closers in the side of Iran. It's just typically they want to play the typical front to back. Glue, on the other hand, has a little bit of pros and cons to that one. Ecclesio is, once you use that ultimate, you're going to be latched on to someone else and then taken far away. That's the AOG that we're talking about. I think the AOG is there to kind of complement onto what the TOR wants to do. Apparently, if I remember correctly, Marcel was banned, so I was thinking Marcel was a better pick for the side of R5. But Gato Kacha in this current work, I think is just there to basically absorb everything coming off in the claw. Heck, even the Balearic will fit better in the roster for the side of Team Iran, right? You go in with the TOR, with the Balearic, you basically double massive stun right there. The Balearic counters against what the Claw wants to do as well, because of the taunt as well. Yeah, so I feel like Balearic would be better because it's anti-dive. Seems like Team Iran, this is a dive composition. You got Ahmadi on the Leomort, you got Phobius you got Abu Fazl on the Phobius. Technically speaking, even Amirali has to dive as well. Well, stakes are high. Iran one game away from solidifying their spot in the main stage in Nagoya, Japan. And Nepal has to fight their way back. Poria tries to tease a little bit. Matoya will take away that purple buff at the very least. Yeah, I want Lilith to really start doing this, right? Be super aggressive on the Valentina. A good Valentina is when the Valentina is at least one level ahead of the enemy mid laner. That's when you can see, you know, the Valentina truly utilize the passive. Nepal aggression into the jungle, a little bit more vision. And Nepal doesn't want to risk it too early on. I feel like they should just wait for Matoya to get a little bit of hits and then test that damage with the ultimate as well. Get the deadly magic up and running, right? Yeah. Level 4, and then after that you start ganking. I hope Amirale. Don't try to gank Abu Fazl because it's a little bit awkward. You don't try to kill a Phobius. Albeit Phobius in the early game is super weak, but with Kishore as your own EXP laner, you don't have that killing potential. You don't have that killing pressure against a Phobius. Valentina is also pretty awkward to me in this entire draft for Nepal. Yeah. Getting first pick, I think it's not really their fault. They had a plan on what they wanted to do, but at the end of the day, like it doesn't serve a lot of utility besides like the early game lane dominance. I think that's the whole point, right? In this particular scenario, this Lilim is not more like, needs to act more like a burst mage instead of utility mage as well. Don't forget, yeah, Lilim, the best ultimate to steal away is the Barbiel, and the Barbiel, what? You knock out people along the way, and then after that you ride the horse and run away, basically, because you don't really have the damage. Yep, that's the sustain for the IMU. There's Abhishek on the corner, down low. There's Ahmadi getting taken out first. Nepal will steal one kill for themselves. Abu Fazl not giving up without a fight. Down. Oh, he will be able to sustain though. Arkit stays for so long. Enough time for Nepal to take up and snatch up this turtle. But they have
They are still seeing red. They're still going for more. Yeah, Ankit on the other hand, MYA were almost able to take down Poirier earlier just now, Juros. But hey, this is where, you know, this is what we call early game scaling, right? Technically speaking, MYA just need Deadly Magic, burst down Mahdi, rinse and repeat. And now because the fact is MYA takes down the turtle, Mahdi, even though, yeah, losing his life right there and losing out to turtle, still able to match out in the EXP. So that's, I would say, credits over the side of Mahdi. But Team Nepal needs to widen that gold league gap even more, because that's where they're right now in this particular space. They are truly strong, but you can see how it's very annoying, especially to fight a Phobius in the choke point. Abu Fazl was able to knock out at least 2 to 3 members from the side of Team Nepal earlier just now, and Linip, you know, is also in an awkward position, right? Once you, even though if you take Mahdi's ultimate, you are still very squishy. It's definitely difficult to deal with both the glue as well as the Phobius, since they're all very latchy heroes. They're always on top of you, and you can't really shake them off. I think that for Nepal, this problem is going to be a later problem in the late stages of the game. But for Iran, though, they're definitely going to suffer a little bit in the early game, since Amirali takes time to scale. We also see early rotations. Abhishek is just winning that lane. He's pushing down the lanes and rotating and joining in these team fights. So this is what we want to see. The fast rotations, the aggressiveness coming in from Nepal, really showing, starting to show. Abhishek definitely, I would say, is compared to a Claude, scales faster. But hope, MYA. There's Deadly Magic onto Abu Fazl. Might not be enough to take him down, but that is the backup squad. Mahdi goes in. MYA finally takes down Abu Fazl, but Kishore is in a spot of bother right there. Will be able to get pulled back. The TOR will land, but all for naught, as he loses his life as well. An EXP for an EXP. I mean, at this point of time, if you are Abu Fazl, you're not really feeling good, because Phobius relies on items very heavily. You want to stay in the lane as long as possible so that you become that tanky Phobius that dives all the way to the back line. Kishore, on the other hand, I feel like Kishore as an Alice, we talk about him, Alice looking like a raid boss yesterday. Yeah, definitely also need the items, but the TOR provides so much value. You don't really need a lot of items for the Alice to really be effective. Oh, there's the Barbiel. Mahdi actually takes it from underneath MYA's nose. The Barbiel will chase everyone out. You're underneath that turret. Abhishek will go down by the hands of that Claude. Amirali is in the corner as well. Not Nepal, that was a risky play. Well, if I have a bell right here, I will say ding ding, because Amirali take 1 kill, whereas Abhishek loses his. And that's a massive difference, right? Even though, yes, they're technically, that was a full-on 5v5, but going back into lane for the side Amirali and Abhishek, Amirali definitely has a bit of an advantage already. Every kill that you give over to Amirali, Amirali will be able to return it 2-fold. But Abhishek right here has to rush for that golden star, because that's a massive house fight for the carry. And now if you notice, Ankit knows what's up. He's forced to babysit Abhishek right here. It is also difficult in the mid to late stage of the game when Claude really starts to show some damage, where Nepal doesn't have any reliable lockdown, reliable stuns to keep him at bay. And this will be a very, very huge problem in the later stage of the game. So Abhishek really needs to level up and get his core items ASAP. I second you. The golden staff is going to do a lot of great damage, as well as the rotations coming in during these major objectives. And I think the only way to lock down Amirali is just delete him, right? Like, literally, MYA's whole job right now, I would say, is to land the Deadly Magic onto Amirali, burst him down, and then after that, I want to see Team Nepal play around Amirali a lot more. Just make that EXP a neutral lane for the side of both Team Iran and Team Nepal as well. And then after that, you know, play around the gold side. And the best part is, this time round, the turtle is spawning on the gold side. Instead, potential 5v5 brawl will happen once again. So Iran is quite a divey kind of composition. So during all these major objective fights, they don't really have a lot of, Nepal doesn't really have a lot of defense. Mahdi. Speaking of defense, though, Kishore able to get out. Mahdi already committed that Barbiel. So he's riding on that horse up in time for this first, the last turn of the game. MYA all on the other side of that map, but they're changing up their adjustments, they're changing up their rotations. You know what a wonderful skin that Blue has got himself as well, Patrick. Also, you know, one of the... Oh, Ankit. Oh, with the AOG, a little bit too high committal. Ali will lock him down. That is the flicker committed as well. Kishore, do something. Ankit just slowly hitting him on the backside. Horia will seal that kill. Man, Kishore is stuck in at the wrong place. Ankit decides to dive all the way in an AOG. A bit, I would say, slight miscom coming off the side of Team Nepal. I'm not too sure what happened right there, but Turtle given off the side of Team Iran over there. Ankit, I think he's trying to steal the turtle using AOG. Oh, he's still sustaining, no, Mahdi will not fall, but the limb.
We'll change my words. Yep, Lilim, that's why I need Thirsty Mage time, man. This is the time when the Valentina acts more like a actual damage dealer as compared to your, your regular Valentina that you usually see when there's an enemy team that is racking full of like the Fatal Links and everything. Well, it's still kind of early. Ankit getting pushed back as well. Because Blast has pulled back. Orion will pick up a killing spree for himself. Kishore is next in the corner, trying to delay the team fights. TOR already used up. Abufazo back in the fray, going for the flank, going for the perimeter. And Paul finds his way back out. I think that probably is a miskit coming over Kishore, right? The flicker over there without the TOR are probably a missed time. But even if the TOR did land on the side of Team Iran, it's a little bit too safe for the side of Team Iran. I would say for Team Nepal to really die because they already lost Ankit. And yeah, that's the problem, right? I'm not really a big fan of Kacha in this particular patch and also this particular roster as well because I'm not too sure what he's supposed to do, right? Are you diving onto Are you trying to dive onto Amirali as an AOG? But Amirali has VMI, you know. Yeah, it's more of a leashing hero. You want to be able to send the Kacha inside the battle first or get some taunts up and then buy some time for your team to get in position and then do that damage. So the leashing capabilities is there, but it doesn't really seem like it in the late in this stage of the game because of that Valier always pushing him back. Well, like what I mentioned, we're stepping into a mid-game position right now. Not a lot of assassination. Amirali has not suffered, and that means that Mitoya hasn't been ganking up top. And now, because Team Iran has already unlocked Amirali is already starting to, join these team fights and go to scale even harder. Whereas, Team Nepal right here, this early game potential that they have is slowly losing out. Lilim is on the wrong ultimate. This is the problem when you R1 a Valentina, right? You don't really have if the team is smart and drafting against a Valentina, there's no way that a Valentina will have a great ultimate, a great time. And especially in the early game, Lilim wasn't really, stepping around, poking as much as possible to get that level advantage. And yeah, now Lilim is just making a penetration. Mari will pick up that Lord, that's AOG to block off the back line, but in the midst of Nepal's jungle though, you're getting pulled back. There's 2 members down for Nepal as Iran just takes 1 hit at a time. Mari still already doesn't have that Barbil, but they're chasing down Kishore. They don't want that Alice to get out without a kill. And they will take down 1 hit after another, again with the possession, again with the pullback. Ankit will not be able to survive this one though. Here comes Mari though. That's Barbil once again, knocks him out of position and seals up that deal. Mari takes down another. Nepal suffering in the objectives. I tell you, Team Iran has a better clash composition as compared to Team Nepal, right? Team Iran was able to really dive deep. We're using Mari. They find Abhishek. They find Lilim and Abhishek without the help of Kishore or be it Ankit is a sitting duck. And what Ankit wants to do, AOG the back line. When you AOG your enemy back line, you're not peeling for your own team. Yeah, it's way too far ahead. Ankit is playing 3 steps, 5 steps ahead of the rest of Nepal, and he doesn't have any backline protection. This causes a lot of disruptions into Abhishek's face, and Iran is just going to capitalize on that. Madi is so mobile. He's able to go straight into the team fights for into the backline of Nepal, and also get back to protect Amirali. Yeah. And like we mentioned yesterday, this Claude is not really a backline; it's a pseudo front line. Yeah. Anyways, yeah, fine. I will agree with you for this one. But Team Nepal, on the other hand, I feel like they need to change up the strategy just a little bit more. They shouldn't find these massive clashes. I feel like pick-off potential is the one they have to do. Play 4-1. If you take a look at how this is happening, right? You see how Ankit just forfeits the backline. Ali and also Madi is all the way in the backline. What can Ankit and Kishore do at the front, at the backline? I mean, Raleigh is able to gobble them up because Claude shreds through HP like Kishore, shreds through HP like Ankit. They don't really pack a lot of heat, and that's why the whole composition from inside Team Nepal fall, Team Iran was able to, take full advantage of that. And of course, don't forget, Poria on that Searing Torrent, puts up a wall and really literally tells Nepal, do your backline really want to cross that firewall? Because you're going to take a lot of damage, you're going to take a lot of slows, and potentially more Searing Fireballs from me. I think huge respect to Abufazo as well. Immediately after AOG was landed, went onto the face of that carry, denying her from getting even remotely close to that Lord Pit. So they don't really have any secondary form of damage. Lilim doesn't have any utility in the form of any useful ultimates to take. So you're playing a 2-skill Valentina. This is really tough if you're the side of Nepal. Hey, I mean, you can work it out.
remember what I said. If the Valentina wants to play in this particular roster against Team Iran, you really need to be at least 2 to 3 levels. You need to match the enemy jungle's level in order to have any form of utility, right? You're more of a damage Valentina. You need to try to burst people down. Find Poria, burst him down. Find Amirali, burst him down. Find the flanks. I think that's the only way to play the Valentina at this particular rate. Follow Ankit perhaps, right? Let Abhishek be peeled by the side of Kishore, maybe perhaps. That's how Team Nepal. I think this roster from the side of Team Nepal could potentially work. But Mitoya needs to find a good pickup. You know, we talked a little bit of Mitoya last game, but this game, he doesn't seem to have a lot of presence for this Harley. What's the play here for that Harley? He's getting sent onto the long lane instead of anyone else. He's trying to get into the Lord Pit to start things out. But what's that play? Remember Ignite Kelvin? Yeah, do Ignite Kelvin. Just hide Mitoya somewhere, Lord. Lord already taken down by Mahdi. Down goes Ali. There's the pushback. That is the fight back that Nepal has found for themselves. The AOG will not land and Ankit loses his life. But enough time for Nepal to fight their way and penetrate into Iran's defenses. I'm glad this is happening, Churros, because Team Nepal has realized that, hey, as long as I peel for Abhishek and Mitoya can do a lot of damage. And now they secure, they let go of the Lord for now, but you can see the searing current coming off Poria is just so annoying for the side of Team Nepal. Yeah. They also changed up how they want to execute their team fights and skirmishes. Right? They don't really send Kishore straight into enemy territory. They don't AOG inside the Lord Pit. They just wait for Iran to come to them, and they take the fight to them. The counter-engage potential for Nepal is extremely great with Abhishek on the helm as well. Yeah, and finally, at the very least, Team Iran is starting to see that Abhishek can do a lot of damage already. And of course, you know, the key target right here is definitely going to be a Lord, and you can see how it's so difficult for the side of Team Nepal to take down Lord because of the constant pokes coming up from Poria. Annoying Team Nepal. It takes a long time for them to take that Lord out. Great pull, great bait away from the turret, denying the crash. Taking a look at the replay, what went down? Yeah, Amirali is actually holding on to the Blazing Duet for so long because yeah, he finally activated right here, right there. But Mitoya, you know, is a constant threat over to the side of Team Iran. That's the reason why Amirali was holding on to the Blazing Duet. I think a little bit too long for my liking because Mahdi and Ali was just diving all the way in. This time around, you also got Kishore threatening with the TOR. Means that, you know, Amirali really don't dare to go in. So it's a traditional death ball kind of strategy, a traditional front to back. Ankit started things off with a taunt to pull them away from Abhishek, creating so much space. And with the Malefic gun, you have a little bit more range to deal with as well. Yeah, slightly more range, but always a little bit more range is better, especially for marksmen, right? It is like the best booster for every single marksman to get a little bit more range. But now, if you start to see how Team Nepal is playing it, instead of going for a pick-up strategy, if they really want to clash, they should play in a way that is to basically counter-engage, right? Mahdi, unfortunately, has to dive, and Abu Fazl is basically a dive hero. Ali is also a dive hero as well. And, you know, using the TOR to scare off Amirali to basically not letting the Blazing Duet in the back line, that's the whole point. So, nice evolution and nice adaptation coming up from Nepal, but we need to see more. I have to agree. And this time around, that's a taunt though. There's onto the glue, immediately melted. Just like the doctors ordered, right? Team Nepal play pickoff and also play peeling for Abhishek, and that's how they win games. There's a fat wave crashing down the bottom though. It's slow push, but Nepal might need to find themselves getting that recall. Mahdi will be able to survive just for a little bit for the rest of the Goon Squad to come online. Iran will be able to capitalize on this moment. They threw all their resources. The TOR already landed, got onto no one. Kishore still barely surviving, still barely standing. They still have that flicker to burn. Will not keep him out of that game for now. The Lord will respawn up as well. Iran winking beeline for that one. That TOR was pretty sus, mind you, and also that's going to be a flicker. That's massive resources gone, especially for the next Lord fight as well. So Team Iran, knowing that is vital information, they'll go ahead and blitz for the Lord. Don't forget Kishore, I think they need, what, another 90 seconds? You don't have that amount of time. And now it's Team Nepal have to enter this team fight with a slight disadvantage. They're on position already. It does look like Mahdi doesn't want to show himself. Nepal still needs to source from a little bit more information, a little bit more vision. Yep. And hey, Team Iran slowing it down, and that's not exactly ideal, I would say. Team Ali and Mahdi actually finding onto Mitoya. He's on the wrong side of the map, but this vital information given on side Team Nepal. It's going to be a 4v3 right here, but both these two teams, Ankit is not opening up the map. I think they know they're paying too much respect over the side of Team Iran for now. The goal lead is only 4K. I think it's still winnable, especially for the side of Team Nepal.
Ooh, that's a smart positioning from And now Abhishek, Kishore has the though. ult. They're still holding on. They don't want to show themselves though. Ren on the back line. Madi tries to push everyone back. Lord down low. Lord at an 8. Might be able to take it out. Madi secures that Lord. Just TOR straight onto the back line. Abhishek is all exposed. Amirali will take down Ankit. Abhishek will take down Alfazo. There's a huge burst damage coming in from that carry. Will take everyone down and stands in his way. Nice BMI coming off the side of Team Amirali. Abhishek make it caught by the side of Team Ali. And this is when, Team Nepal, they're in a good position. They're 4v3. They noted Ali and also Madi's on the other side of the map. Mitoya was sent to deal with it, but Mitoya came and joined the fight a little bit too late. Unfortunate for the side Team Nepal. They lost way too many members right there. They went down way too fast. Abhishek is just, at this stage, it's essentially a furnace. You come even remotely close, you get burnt down, you get melted instantly. Taking the replay. Yeah, it's just the fact that, this, even though there's a massive choke point and, you also got Albafazo going down for the count, Abhishek is already scaling, but Mitoya joining the fight a little bit too late right there. Don't forget the nerve on the Hardy is that he's unable to really move quickly anymore, right? Just a slight nerve on the movement speed. And not only just that, you also got Poria on that Valer that could just literally build a wall and then start pushing. Perma slow you to death. Mitoya cannot hold the damage coming up from the side of this Valer and then has to back off. We're already pushing up on that bottom side. We'll be able to crash this T3 down. On the top side though, it's 1v1. Mitoya won't be able to land all the cards though. He will be able to take that off the screen as Lord makes his way, touch foot inside that throne. Ren will back off for now. They know that they can't risk it. Yep, definitely, right? It's a 4v4 right there for both these two teams. Awkward position coming up from Madi, but good call for the side of Mitoya to basically risk it. Trust the fact that, you got 4 members versus 4 members. Last I checked, should have been equal, even Stevens kind of matchup. So what does Mitoya do? Go match up with Adi, deny that push on the up top, and don't forget, this is a late game Hardy. Technically speaking, the Deadly Magic can amplify a lot of damage. Leoma, on the other hand, item build-wise, does have the Demon Wings. Not exactly very tanky as of yet. Relies on the War Axe to basically become that pseudo-sustain, and that at that point in time, there's not a lot of minions around for him to basically cleave to heal all the way back up. Would you want to rebuild your equipment to at least get the Radiant Armor to deny yourself from that Harley? Yeah, I think drop the Malefic Gun, Malefic Roar. Your whole point as a Leomord at this juncture is not to basically do damage and burst. Your whole goal right there is to really face tank and also act as a pseudo utility hybrid fighter as compared to Team Nepal. Give the damage over the side of Poria, give the damage over the side of Amirali. You're there. It's either to face tank or to just do cleanup. I do have to agree with you, 100%. But at this stage, though, both of these teams, they excel in 5v5s. They need to send one person to the side lanes. Nepal, clearly, they're sending Mitoya. Iran, they do have options in Amirali as well as Madi. Do you want to risk sending Amirali to clear the lanes fast and try to get that split push, try to get that lane advantage? Ali and Madi's positionings get scouted out. Nepal knows a 4v3 right now around that Lord Pit. Amirali is actually working on the Lord, trying to leash it over. I think Mitoya, if they really want to send, I think the best choice definitely is steal the Harley all the way to the side lanes. But Mitoya needs to be reactive. He needs to be able to rotate faster as compared to earlier just now. Nepal was extremely smart in how they want to play the lanes. Mitoya nowhere to be seen, nowhere to be found. Poria sussing a little bit more for information on across all the bushes, trying their best to delay time. Ankit needs to open up more outside the map. Mitoya has no information, and information is king, especially if you're an assassin. You need to know the squishy's location. They spotted Amirali, they spotted Poria, but Poria I don't think is the main target coming outside. Mitoya. Look at Mitoya though. They know where he is though. Alright, good flank. At least it kind of buys time just a little bit more, Jeros. There's a fat wave up on that top side, slow pushing up towards Nepal's base. Someone needs to be sent all the way down bot because if not, Nepal may lose a few turrets. That's the Barbeal, that's the Deadly Magic on top of Poria. Will not be enough to take him down. Albafazo taking a lot of damage in the midst of the whole damage. On the 3, here comes Mitoya. The minions are on the base. They're pushing it down. Iran just needs to buy some time. Nepal has to try to back off because the wind is all the way to the back of the base. There's two members down for Nepal. Minions a bit trouble right here. Abhishek limping all the way, but will he coming a bit in time though? Oh, Abhishek, it's all over. No, Abhishek is right there. Just in time. He oh my God. denies that minion push. Again, they're on the precipice. They're on the brink.
Oh my God, that was so close to comfort for the side of Team Nepal. They were just overestimating the amount of time they kind of need to be able to deal with Iran. They tunnel vision once again against Team Iran, and then after that, you know, there's a fast second wave all the way down bot, and they have to send somebody all the way They're back. pushing, they're cycling, it's 1v3, it's 1v3, Abhishek, it's Abhishek against Red, That's it. He will fall. That's it, GG well played for the side of Team Iran. They will be going to Nagoya, Churros. What a play. This is an extremely interesting matchup, especially from different groups in the different regions. Yeah, and don't forget, Team Nepal was, you know, they worked so hard in their particular group. Team Iran as well, they faced up against, you know, Saudi Arabia in their particular group. GG well played. They had to drop down to the low chance qualifier, last chance qualifier, and from there, they re-qualified into Nagoya. Congratulations over the side of Team Iran. That was, I would say, steady hands that won that race. They knew how to close out that games. They knew their main win conditions at the end of the day. The last Lord fight, they all forgot about, or Nepal forgot about their base. They forgot about the macro play. The lane was pushing in. The minions are slowly building up. They almost got into a Winions kind of situation. Abhishek wasn't in a nice little spot there. That was an extremely risky play that didn't pay off well for Nepal. Yeah, I think it's just the fact that Iran knows all the timings and the macro timings that actually allow them to win, right? For us, an unfair fight against your enemy team is the main ways to win in a 5v5. You don't fight a 5v5 in a 5v5. You fight the 5v5 as a 5v4. Well, in this case, though, Mitoya trying to pull the attention towards him from that back line. He was very easily sussed out. Difficult to catch, but very easily sussed out. I felt like Nepal might have found a way, a strategy, but that deadly magic on top of Paria, if Paria would have gotten down, I think it would turn out so much differently. But I think apart from that, it's just like, you know, you're right? There's a period of time where you look at the roster coming on Team Nepal, there's no one to send, right? Apart from Mitoya on this Harley that could just rotate from one point to another very quickly. But I feel like there's a lot of pressure on this kid, right? This jungler needs to, not only just the fact that I need to fix my wave, I need to go back and deal with the Lord. I need to find a flank. And by the time I find a flank, it's a little bit too late. So it's just about how, you know, Team Iran has built a solid roster of Leomon, right? Especially with the Leomon, was able to just hunker down and also make sure that, you know, was able to secure the objectives on its own, and then after that just rotate. GG well played. You mentioned Poria, dominating game as well, not a single death, even though there's a Harley in sight. In a lot of the other groups that we've seen also, the mid lanes are usually the ones that get the favor and the MVP of the games, and it shows a lot of utility coming in from the marksman. The meta has shifted a little bit into, hey, I want a mid lane that bursts everyone down. I want a mid lane that deals that damage. But instead of being that secondary damage dealer, he is sort of like that disruptor in the front line. Have you played with Justin before? Oh, sorry, Eris before? Yeah. Have you seen his Valer? It is nutty. It is insane. Valer is insane. It's just annoying. Sorry, shout out to Justin. It's so annoying to deal with, especially when you have a pure divey composition. You got an AOG, you want to dive in, you get pushed out. You want to dive in with your Valentina, you get pushed out and you get stunned up before you even fear him. Yeah, if you take a look at the emblems, even Festival of Blood goes into Poria's emblems as well. Poria's main role right here, like what you mentioned, just build up a wall, push Abhishek and Lilim away, push Mitoya away. You've got Kishore and Ankit. These are basically the ones that you need to that Poria needs to deal with, right? Like just constantly throw the fireballs. All of a sudden, Kishore is unable to, you know, constantly heal, because don't forget, you definitely want to build a glowing one on the Valer to basically shred an anti-heal. You also deal very well. You do also very well against Gato Kacha as well. And now, because Ankit and Kishore need to build an Athena shield, needs to be wary of your Poria's damage. Don't forget, Poria's damage is free, right? It's constantly throwing fireballs over and over and over. And this kind of helps Amirali as this Claw to just become that crazy monster that could just shred through Ankit and Kishore easy. It creates so much space for Amirali to find a better position to be able to take down the front lines of Nepal. And basically the Claude is picked up right here just because it's a tank melter. Nepal likes to split up their team fights. They have so much high committal heroes in the form of that Gato Kacha and the Atlas. Kishore and Ankit, they're always too far away from the back line of Nepal. Lilim tries his best to stay in the mid lines, but
it's a little bit too fragile. It's like a glass cannon, and once you hit that mid-game or late-game mark, once clock comes really online, this Valentina, without any useful utility from ultimates taken from their opponents, it just becomes like, hey, I'm gonna try to wait for my first 2 skills. I'm gonna try to fear you a little bit, and I'm gonna get the heck out of there. It's so difficult to execute a Valentina if it doesn't have any other forms of utility. Yeah, and if you take a look at the whole roster, I think Iran in this particular case outdrafted not only just outdrafted, right? They also executed a lot better as compared to Team Nepal, right? Team Nepal is the one is kind of forced to adapt along the way because it's just so many things that they have to do. But if you notice Team Iran, their whole game plan is send Ali to disrupt backline, peel for the enemy, send Mahdi to basically on this Leomord down memory lane or something on the barbell, and then after that just secure the turrets, secure these objectives. You also got a Claude that basically could already do a lot of damage. Poria, just build a wall for us, and then after that just burn anybody who comes in alive. We avoid TOR and we win games, basically. I think you summed up what the entire meta is all about. What we're going to be seeing a lot more in the other games that we're seeing today is the anti-dive compositions, and it's what wins games this time around. A lot of teams are trying to draft like zonal control, playing around a death box, but the main strategy that kind of is difficult to break through is one that is, hey, I want to dive onto you. Let's take advantage of that. Let's counter and engage. Let's counter attack. The re-engage potential for some of the drafts are pretty OP, to say the least. I feel like just now it's more on Team Iran drafting a dive composition and also a clash composition. They really want to go in and clash. That's where their strength is. But Team Nepal on the other side is like, I also need to try to anti-dive them at the same time, but also at the same time I need to do a lot of damage. So there's a lot of things that Team Nepal wants to do, but with limited time, limited resources. We talked about the Valentina, we talked about Hardy earlier just now. So there's a lot of things that, well, Team Nepal wasn't able to do. Team Iran out-executing them, therefore deserving that space, that slot to Nagoya. Yeah, well, for Nepal, their journey ends here, but Iran, congratulations, they're moving on to Nagoya in the main stage. That said, don't go away, ladies and gents. Coming up next, Kazakhstan's going up against Kyrgyzstan. Don't go away. We'll be right back.
Something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! Get out! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
can be graced. With a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement!
And of course, ladies and gents, welcome back to 2026 Asian Games qualifiers for Nagoya. We've just witnessed an LCQ earlier just now. Congratulations over the team Iran. They'll be making their way over to Nagoya, but it is time, perhaps, some of the new team chapters, because don't forget we haven't been really covering this group as much as we thought for the past few days. Group C is going to be Central Asia. For a lot of these teams, this is their first time in an international stage. A lot of new experiences for them, and also new experiences for us. We want to see how well they do in within themselves, what kind of heroes they pick, what kind of strategies they use. Yeah, and of course, you know, we've been greeted with quite a lot of surprises in terms of the different metas, where you can see that how Team Nepal prefers their assassin junglers as well. Hey, maybe we'll see an Enchanter jungler, a Mathilda jungle. I'm just trolling, guys. I would take up my headset and leave right now. Do that. You do the cast alone. Cyclops jungle. But hey, you know, it's quite interesting. Nepal you never and know. East Asia, South Asia, they really like their double fighter side lanes. We don't really see that in other regions. Whereas, you know, for West Asia, it is pretty much following a little bit of what the Southeast Asian strategy looks like. So it's kind of familiar to us. We like to see all these teams picking up strategies from here and there, putting it into their own gameplay, and really showing us how to mix things around. And you know what better way to do it than in Singapore, a cultural hot the melting pot, right? The melting pot of cultures, right? Apart from that, also another thing to also take note, right? Because don't forget, we don't really have a lot of information of them. I think even in this particular group, there's only 2 matches that have been played. So today we'll be featuring quite heavily for them for the side of Group C, right? Of course. Don't forget, there's also, like, you know, not only just the different metas, the different kind of hero picks, there also may have a slight difference in terms of the pathing as well. So that's something that we also have to look out for. Yeah, for a lot of these teams as well, I would say, because this is one of the smallest groups, as long as they win 2 games, they are safe. Yep. They are safe. So for the first game that we're going to be watching, Kazakhstan versus Kyrgyzstan, Kazakhstan 1 win away from being kind of safe. Kyrgyzstan has suffered 1 loss against Uzbekistan earlier on in the previous days. It looks like they need to claw their way up tooth and nail to be able to secure their spot safely into the main stages. But we don't know yet. We haven't seen much of Group C yet, so it will be interesting to find out. Yep, I think another thing is we can take note that is a first seed Kazakhstan going up against a 3rd seed Kyrgyzstan as well. So let's take a look at the lineup for the side of these teams that will be competing first. So first of all, we shall introduce Kazakhstan's first represented by Akhamabev. Sorry if I'm butchering the pronunciation. Akhamabev, Kuzipov, Salamat, Surik, and Mamilan as well. This is just funny to hear, man. Like, this is really new to us as it is for you guys. Yeah. Welcome to the MLBB community right here. And it's very great to see new players that are coming up, new regions that are emerging into the game, and how well they read the game, how well they execute the gameplay. And hey, it's all smiles for them. I think they are in a pretty comfortable position in a top 1-2 seed in Group C. So going into the match against Kyrgyzstan will be a little bit more comfortable for them coming through it. So on the other side of the table, let's go to Kyrgyzstan. We're starting off with Zamurbek Ulu, Askarbekov, Murtbekov, Kalbayev, and Shekhanov. Now it's Jay's turn to laugh at me. I'm glad I'm not a play for this one. But apart from that, you know, welcome to them. You know, I like to quote one of the second favorite quote in all gaming history is sometimes the famous come to us to find but sometimes people come to us to find fame, right? So yeah, so I think it's all about, you know, this is the first step for them to basically, you know, prove their sub-meta, because you never know. Sometimes you may have a random Cambodia that could do something very totally different. The gameplay is slightly different. It's just that, you know, there's too many different teams out there, and we really cannot put a spotlight onto them. And finally, this is the case where we may finally shine a spotlight on these 2 teams. Yeah, I like what you said, right? Like, Cambodia came in, showed us something magical, showed us that, you know, even gods can be taken down. And hopefully we'll see something pretty similar in Group C, especially when they're against their fellow Central Asians in this group. So going into this one, I would say it's still
up in the air for what they want to pick up, what they're kind of using for the gameplay, for the strategy, how they rotate around the map, and how they read the game. And this is especially important in this current state. I really like it when, you know, different regions brings in their own different flavors and you get to see how they draft, right? Yes, I know, you know, we can also take reference, even though we play a lot of people, we've seen a lot of different games. We've seen, you know, maybe even ranked games perhaps, you know, from different countries as well when we're traveling. Yeah, especially when you're traveling over to Malaysia, you play the MLBB there, it's like different. You go to Philippines, man, it feels like going into, you're locked in MLBB in a hardcore mode as well. Yeah, I tried it there, it's difficult. It is really testing your mettle in these new servers that you're going into as well. I remember going into Europe once and I played against that team. Very, very different. They really like their Alucards and other heroes that we don't normally see in this current state in Southeast Asia. So I'd like to see how they use that as well. Not only draft it, but like use it in a way that might be different from others as well. Yeah, and it's just how, you know, different countries have their own individual interpretation, especially when they don't really have, not say like a lot of opportunities to play internationally, right? So that's why they only know their own meta and they're using that meta. And this is the time I would say it's like a test of their own meta against the rest of the teams out there. Yeah, it's also quite fun where, you know, they have some time to learn, especially for Group C. We haven't really seen them play. So they had 3 days of just watching, just learning from their opponents, just learning from the other groups, from the other teams. So some of the metas that we see here might be diluted a little bit into what they currently know, but it will be fun to see how they mix and match. We've seen teams like Hong Kong, China really just sticking to their metal and just sticking to what they know best, what their signatures are. They play, like, for example, you know, I'm very impressed by Team Hong Kong, China, right? The understanding of sheer macro is just such a refreshing... Very disciplined as well. Very disciplined is a very refreshing sight to see as well. We're going to Flying Clouds this time around for this game number 1 between these two teams, Kazakhstan and Kyrgyzstan. Don't forget, this is 3rd seed versus 1st seed. But, I mean, right now, if you only got 1 match as your sample size, anything and everything can happen. So for Kazakhstan, if they win this match, they are pretty safe. Even if they lose the next one, they'll be 2-1 up. Kyrgyzstan definitely needs to win this one. We'll be seeing as we jump into the draft for the first game between Kyrgyzstan and Kazakhstan. Kyrgyzstan will ban straight away the Phoveus, the Gord, and the Harley. On the other side, Kazakhstan, the Marcel and the Paquito. A little bit more generic bans coming off the table. Yep, I think the non-generic ones that really jumped up to me is the Gord and the Harley as well. They really don't want to see these mid laners, perhaps. That could be a hint. So which means that this also opens up to a lot of avenues, right? Of course, Juice in first pick, right? Juice in first pick. Yeah, there's still the option for the Akais as well. We've seen that highly prioritized by a lot of teams. And I would say the Claude will be prioritized a little bit more than the Harleys, unless you want to dominate your lane. You talk about Claude, Kazakhstan is not thinking about that as well. Locking in the Harif in the R2 pick. Usually that's where I expect a Harif R2 pick. But that means that, you know, you immediately see that Kazakhstan is thinking about, hey, I'm going to go early, I want to dominate, maybe draft something else like, okay, Khalid, exactly. This feels more at home. Yeah, this feels more like, hey, I will play a bit more aggressive. I'm going to use this in the early game. And Kazakhstan looking like an aggressive lineup from the get-go. On the other side of the table, there's the high priority Claude that we're talking about. And the Leomord, a little bit more gap closer in that respect. Yep, so it feels like, you know, ladies and gents, Kazakhstan and Kyrgyzstan actually follows quite a similar meta that we are very familiar with, especially, you know, take referencing from Group A as well as other groups as well. So don't expect, we haven't expect anything weird. If you want to really do something weird, it's usually the R5 pick or usually the B4, B5 pick. But so far it has been standard so far. You know, we in the previous game, there was a lot of discussions between us on anti-dive compositions, and a lot of teams are starting to pick up the Battlericks, the Atlases. If you dive me, I will reposition yourself or use ultimates onto you. And again, with the familiarity, the Suyo actually comes back online. Okay, but at the very least, that's Kazakhstan going in for a previous meta at the very least, right? I would say that Khalid, I think there's not a lot of adjustments to him, so he's still technically valid in this particular patch. The wave clear, especially that helps you in the mid lane, is really invaluable right here. But now, because Kyrgyzstan has already selected a Juicin,
so they can start banning away like the likes of Eve, the likes even to a certain extent the Farsa as well if they really want to go for that. Valentina doesn't look very juicy for the side of Kazakhstan because you know you've got Leomord, got Juicing D side, not the ultimates that you should be stealing. Yeah, for Kazakhstan though, and we talk about the Belarus, it's being banned out by Kazakhstan. You don't want the anti-dive composition coming your way. But for Kazakhstan though, the trend that I'm really seeing is hyper early game. If they really want to throw everything on the early game, then the Lilia would definitely be top of priority for them. At least you are able to win out that juice and push her back and start that aggressive engage. The Zetian as well has a lot of late game potential. The issue is, speaking of late game, Kazakhstan doesn't really have any insurance right now. Yep, definitely. They're going all in the early game, right? Suyo, Harif, and Khalid, these are strong early game, albeit, you know, Suyo falls off heavily towards the later parts of the game, unless you're able to get the Sky Piercer snowball going as well. So that's something that, you know, Kazakhstan is looking for. Kyrgyzstan, on the other hand, these are scaling comms that you're looking for. Claude, Leomord, and Juicin, expect them to draft something more of a early game EXP laner. And speaking about early game EXP laner, Kazakhstan, man, they're going guns blazing right here. They're going for the Yuchong as well. They're going guns blazing. I just want to bring up as well, Kyrgyzstan actually got one game off of Uzbekistan, which is pretty much the second seed. So consider it a close game for both these two teams. We haven't seen how their execution is for now, but looking at the draft, Kazakhstan going all hams, like you said, on the aggressiveness, on the early game, but they are on a timer. So if they are unable to secure the early game, take control of the land of Dawn, then the late game definitely going in the hands of Kyrgyzstan, which picked up the Alice for themselves. Dude, Kyrgyzstan is going full-on scaling, right? Alice towards the later part. Early game does not really have a lot of priority. Leomord as well, Claude. The early game priority only comes in the form of Hilda. So I expect, you know, the first turtle should be leaning towards the side of Kazakhstan, but second and third turtle, that's where, you know, Kyrgyzstan truly really shines. Kazakhstan, on the other hand, yep, you're right. They really go all in the early to mid game part. Right now, they're looking at a mid. If you're looking to basically have some form of late game insurance, looking at scaling mid, my money is on Kimmy. Fair. Shreds through Alice, shreds through Hilda, repositions, kites the Leomord. At least you have some form of additional magic damage once the Harith falls off of that scale. And you do have some non-committal kind of ultimates that you can use with the Traction Pulse as well. Pseudo-marksman as well, right? So at the very least, there's some pushing power for the side of the mid at the same time. There we go. Like you said, the Kimmy will come into play. The issue is, in the late game, they don't really have a lot of physical damage, which is easier for Kyrgyzstan to build upon. Yep. The Kimmy in the early game definitely does have a lot of pushing power against the Juicin as well, right? Like, I think at this particular patch, you clear faster as compared to a Juicin. Yes. Especially ever since Juicin has the mana thing coming back as well. That's a really sad day for Juicin players. But at the very least, you know, Juicin does have the ability to pick somebody up and then throw them aside. If you look at the side of Kazakhstan, the main target you're definitely going to throw away is definitely going to be the Khalid and Khalid only, because by the time the Yuzhong start jumping onto the Juicin already, it may be a little bit too late, because the Yuzhong definitely packs the Petrify. Yep. And also the Black Dragon form. Yeah, Juicin is able to get out. It's highly mobile for Kyrgyzstan, but this is game number 1. Kyrgyzstan versus Kazakhstan. Kazakhstan will be in the red, Kyrgyzstan on the blue. And in the draft, we talked a little bit about Kyrgyzstan having the priority in the early game only on the Hilda. How does that work out against a Khalid, knowing that, hey, you know, most roams like to mirror each other's movements? I feel like in terms of sustainability, the burst sustainability coming out from the Khalid is definitely that could be try to throw off the Hilda, right? But of course, you know, if you talk about wave clear, the Khalid is definitely a lot better. And you pack that with Khalid, the Kimmy as well, you're able to match the rotations of the mid duels even faster. Now, at the very least, from what I'm seeing, especially during the split screen, Kyrgyzstan and Kazakhstan, they are, well, keeping up with the times. They subscribe to the latest news. Yeah, for Kyrgyzstan, they are very excellent in buying some time, especially with that Hilda and just annoying giving vision on that top side. But hold on a second, right here, there's a stun over onto that Juicin, able to dash out of there and keep himself safe for now. There's a Petrify already stopped. Down goes that Hilda. There's a 4-man engage on Kazakhstan. The aggression really showing is through. And this is exactly what I was talking about, right? Early game versus late game, right? Early game comp versus scaling comp. Kazakhstan is on that scaling comp. I think they're not expecting, you know, Mamilin to really join the fight earlier just now. And Shikanov at this particular time doesn't really pack
a lot of damage. So yeah, I think it's just Kyrgyzstan overextending just a little bit, and Kazakhstan, this is a great start for them. It's really speed run, and the entire roster just shout speed run. They really need to start the early game rotation. Speaking of rotations, that top side, Kyrgyzstan already got his eyes set on that dragon, taking him down. Namalin goes down, and Kyrgyzstan buys themselves some time. Kusupov is around the vicinity, will be able to skirt out, but pulls back by pepper spray. Just one more hit, will not be able to finish it. He lives with a pixel. Yeah, Kusupov right there, just going through. I'm not too sure what happened. Even burned the flicker as well. So which means that, you know, Kyrgyzstan has a better turtle. In fact, don't forget, I was the one that said Kazakhstan should have this turtle first, but Kyrgyzstan, because of their hyper aggression earlier just now, was able to push Surik away. They take the turtle, but it feels like a non-stop fight, Churros. Speaking of aggression, they're going straight for the Hilda. The dragon will chase that down. You're not giving the color caster any time to really break things down, because it's really just a lot of fights happening over and over again. But Kazakhstan, you know, at the very least, compensated for the turtle by picking up a kill from the side of Kyrgyzstan. Kazakhstan is definitely on a timer. Definitely, you don't want to breathe in the early game, because if Kyrgyzstan gets enough time, they will scale. Kalbaev will scale, the Claude will scale as well. So this will be a really interesting way of how Kazakhstan comes back from that first objective loss. Yeah, I like the fact that the observer is also having a bit of difficulty. So many action happening one after another for the past of at least sub 3 minutes, right? And this is the only time we get to see the emblems just a little bit more. You get that lane proxy from the Alice as well. I mean, Alice is okay to lane proxy, right? There's no point, you know, facing a Yuzhong right there and then. Alice at this point in time is also pretty interesting. It's very hard for her to proxy the wave, because, you know, when you go into the jungle, you don't really have a lot of targets to really absorb and be sustainable, right? You got a saving grace with your first skill to be able to just jump away, but that's just about it. But information is still given over the side of Kyrgyzstan. Yeah, I think this Alice is definitely, Shekinov is doing a really good job trying to delay Sarik's farm and trying to push Namalon back so that he doesn't join into these major team fights. This is first Sky Piercer already bought by Salamat, which is going to be scary for Kyrgyzstan later on. Definitely feeling a lot thankful for that one, Salamat. But of course, you know, the Sky Piercer is a massive boon over the side of Kimi. As long as it constantly lands, it constantly checks whether you're hitting that threshold, and then after that, you know, you're just gonna pop. It's on the top side. Shekinov just being such a nuisance on that top lane. Kalbaev already there in the vicinity, pushing that dragon back, will not be able to join in this turtle fight. But in the bush, that's an ambush that we're talking about. Kazakhstan with the high damage in the early game will take down one, and going in for another. This is a TOR on the backside. Sarik will be zoned back off, and buying Kyrgyzstan some time to get back. There's Petrify underneath the turret. They go. Mamelin with 1 kill. Kazakhstan has truly scaled literally from that one. I think 3 to 4 members from the side of Kyrgyzstan lost his life. Easy access over the side of Kazakhstan for the turtle. They're going in for more. Salamat already used up that Petrify. Let's that might not be it. Drop down a Flicker. Oh, so committed. It's not giving up without that kill. Yeah, Flicker for Flicker right now. This is absolutely high-octane gameplay between these two teams. It feels like Kyrgyzstan is already at gear number 5 at the very least, but Kazakhstan, I think they need to go faster. They need to go gear 6. At the very least, they are able to salvage to pick up the first turtle and also a couple of kills. That could potentially help inside Kazakhstan, but they still need more. By this time, you're at 5 minutes mark, you really need to have, what, at least 3 to 4K gold lead to ensure your dominance, because Kyrgyzstan is on the scaling composition. Speaking of which, they're almost halfway there. There's 2K gold lead for Kazakhstan. If they can keep Kyrgyzstan at bay and start that rotation, you see Harith already moving up into mid lane, trying to tax that wave. Salamat already also have that Sky Piercer. So let's break down that team fight. Yeah, it's just the Juicin getting a lot of trouble right here. I think Chanel, the Alice dives all the way backline at least. It keeps Sarik very busy, but it feels like the whole attention is shifting over the side of Salamat, right? Salamat, you know, having onto the Sky Piercer, I think after that sequence, after that replay, he actually dove a little bit too deep, hoping to basically end the line, get another Sky Piercer stack, but to no avail, right? Now he's going to get shut down just a little bit. But this is the kind of roster from the side of Kazakhstan, right? You need to build... Okay, hold on. Zame Force already popped up. That is the TOR. Landing on 3. The Babir will come their way, but might not be enough to take down all 3. That's the heal coming in from that Khalid. Will not be enough to take him as the Claude comes over from that flank. Yeah.
two members going down though. And this is where, you know, if you're playing a Harif, right, you're afraid of this Atlas. Your TOR, the TOR from the Atlas literally counts as what you want to do, right? Zaman Force, you want to zip around, get pseudo shields, do a damage, at the same time be more sustainable. Now back to the Sky Piercer theory between Salamat and Serik, right? Serik and Salamat relies heavily, Serik relies more heavily on the Sky Piercers compared to Salamat. But now because Salamat also picked up the Sky Piercer, Serik also picked up the Sky Piercer, those stacks needs to go somewhere. Speaking of which, the stacks will build for Salamat themselves, and they're leading up with another engage. Down to the Hilda, and the tri-bush they go. Kazakhstan not giving Kyrgyzstan any time to breathe. And also, I just want to say and point out, Kimmy might be the best mid lane, or it's got utility, it's got damage, it's got scalability potential, but it's very, very greedy. Yep, very squishy as well, right? But if you notice, good itemization for the side Serik has to pass the Sky Piercer's torch over to the side of Salamat, right? But that also means that if you're a Suyo that doesn't have a, a Sky Piercer, your execution, your second skill doesn't look very scary anymore. So that's something that, you know, Kazakhstan needs to be careful about. Taking a lot of damage. Kisipov will be able to skirt his way out of there as Kazakhstan tries to switch things up. They're playing as a 3-men now. They do have a lot more damage than Kyrgyzstan. 5k gold lead, which is what you're talking about, Jace. Kazakhstan has that lead. Now it is whether or not they can hold on. T1 up top is already broken through. Serik is trying to split up that wave, trying to split the heads of Kyrgyzstan. Yeah, I mean, I feel like there's a very good defense coming up from Kyrgyzstan so far. But hold on, Mirkov. Oh, that is going to be the stun, but will not be enough to take down this Juicin. I think Purify. Yeah, that's also a Purify, right? So for the next 80 seconds, Mirkov will be a sitting duck for now. But so far, I like what I'm seeing from Kazakhstan. You know, like what I mentioned, the 5k gold lead, the top side and bottom side already cracked open. There's ambush over onto that Claw. We'll use that BMI to get out safe. As Kazakhstan is everywhere on this map, taking full control. Kyrgyzstan nowhere safe. Yeah, this 4-1 split that Kazakhstan is adopting is great because not only just the fact that, you know, they're trying to split Kyrgyzstan apart, and after that, you know, Kazakhstan has the better rotation because they've got a Khalid, they've also got a Yuzhong that can just rotate and be there as quickly as possible. But Golden Staff secured by the side of this Claw for the side of Kyrgyzstan. So Kazakhstan need to really ramp up the aggression. Split, push, side lanes, force a lot of pressure, and then after that push down mid, but there's a lot for Kazakhstan to take. All this time, Kyrgyzstan sending Claw down the bottom side, just free farming. Municipal is already in the midst of all of that. It's a TOR onto 2 members only. Kazakhstan's damage is proving to be too much to handle. Chirkanov trying to buy some time, but Kazakhstan is taking the fight over to Kyrgyzstan. They're taking one after another. Ultimates all popped up, and Kazakhstan, they are able to secure that Lord for themselves and push Kyrgyzstan back. The double whammy coming up the side of Kazakhstan. Take a Lord and also take Chirkanov down as well. Not only just that, Salamat was the one that credited that kill as well. Okay, you gotta have to get out of there. If not, all that Sky Piercer stack will be gone. But I echo that if you notice from the side of Kyrgyzstan, I hope we get to see a replay right there. Chirkanov is able to find a TOR, but it doesn't land on the key targets. It was a little bit too shallow, and that means that, you know, the Claw wasn't able to find an entry point to go all the way in. At this point, I feel like if you're that Claw, you're afraid of the burst damage coming out from the Harif and also Serik as well. You need to go for that Windsor Crown ASAP. There's so much burst also. There's so much DOT coming in from the Kimi. There's so much burst coming in from Akambayev. And so Kazakhstan has filled up all the slots that they need. They have that speed, they have the advantage. Will they be able to hold on that 7k gold lead that Kazakhstan has? If they commit too much underneath the turret, that's a huge mistake that they don't want to make. Look, the gold lead, that Lord actually gave 2k gold lead more over the side of Kazakhstan. Not only just that, Salamat also has another Sky Piercer stat, but Mirkov will also respond with the same. Great intellect from Kazakhstan underneath the purple buff. They go. They will secure that one and a kill for themselves. Not enough time for the TOR to pop up. But Askabayev trying to find some time on the backline, trying to take down Salamat. But the Sky Piercer stacks keep growing strong. Not only just that, I feel like Kyrgyzstan needs to really start engaging Claw because the Claw is not able to use Blazing Duet for the past 2 team fights. Way too deep in though. Kazakhstan tries to force the situation. Will be able to back off just in time. There's a discipline coming up from Kazakhstan. They have that lead. They have the early game. They have the damage. They have the aggression. But it's all controlled. Yeah, if you talk about gold lead, it's leaning over to the favorable side of Kazakhstan. That's 9k gold lead. But don't forget, with Salamat right there, it feels like a weather forecast, right? Like, actual temperature is 31 degrees,
but it feels like 40. The fact is, because of these team fights as well, and if you notice how Zemi Break wasn't able to find a good BMI, has no choice but to let Askar Barov to Bekov to go all the way too far, overextend, and then after that just crumbles, right? Now that 9k goal lead from the side of Kazakhstan feels like a 15k goal lead because of Salamat's Sky versus stacks. Not only that, they're always grouped together as 5, and they're so mobile around the map. They're playing the macro game, they're playing the micro game, they're playing the best team fight that I've seen for these two teams, and they're still leading and controlling the objectives all around this. Kyrgyzstan has no way to break past through the jungles. Yeah, and it's difficult, right, for the side of Kyrgyzstan, right? I felt like Askar wants to really dive onto. Bayov taking a lot of damage. That's Barfield getting called on. Mamelet getting pulled in. The dragon will be taken down, but here's the Demon Forest for additional damage. That is the stun! A 4-man stun. Kazakhstan will take down 2 for themselves. Yeah, the Raging Sandstorm coming in for the side of Kutsepov was amazing. And Salamat follows up with the Traction Pulse as well. 2 men going down, but Bekov is the one that picks up the Sky Piercer stack at the same time, and once again the Claude cannot find an engagement, and so is the Leomord for the side of Kyrgyzstan. This is a big problem against Kazakhstan right now. Look how fast they took down the second lord of the game as well. Kyrgyzstan just playing catch up all the way through. Let's take a look at the replay. This is just amazing coming up from Kazakhstan to turn around that battle. The Leomord was there, activating the ultimate, but if you notice, the Claw was trying to kite backwards, but there's way too much stun from the side of Kusepov, and also the Salamat Traction Pulse. It's making the Claw very difficult to really engage. Once again, I feel like this is a time where Kyrgyzstan, for the Claw, you need to get a Winter Crown. If not, you're just going to get melted down. The amount of the utility that you get from the Winter Crown with the Blazing Duet perhaps and potentially is the one that could turn around this game. Even though Salamat is a hard hit to Kimi, he's still squishy in the end of the day. All 3 waves, all pushing through. Wow, Lord down in the middle. In Kazakhstan, they're looking for an angle of engage, looking for an angle of approach, but all of them, they're so hyper-middle. If they dive, Kyrgyzstan can easily counter-dive. They have a lot of anti-engage potential. Good defense for now. That was a 3-wave sync. Well done by the side of Kazakhstan, but Kyrgyzstan got away with, at the very least, mid lane turret open. But mid lane turret is also very painful, right? Because that's the shortest lane. Kazakhstan right now still leading charge. Speaking of charging, there's the dragon starting things off. Zoning out that back line. They want to take down that T3, but it's a lot of damage. Where's the Blazing Duet? There's Salama just free hitting on the backside. The Sky Piercer stacks coming in through. The TOR will do nothing at all. It's Kyrgyzstan fall one after another. Finally. There is the minions coming through. Kazakhstan just wants to end this, and right now. Oh. Man, good job coming on the side Kazakhstan. They really exploded out of control. Remember what I said, 5k goalie is what they need, and after that they just take the money bags and just whack it against Kyrgyzstan over and over and over again, because, you know, Salamat on this Kimi has scaled, has maximum stacks, Serik as well on the Suyo, that's what I mentioned, and of course, you know, with the help of the Yuzhong to really push and be that massive threat over to the side of Kyrgyzstan. And I don't remember seeing a lot of Blazing Duets in this particular game because there's no opportunity. I feel like this, the fact is Kyrgyzstan doesn't feel really safe for the Cloud to just jump in and after that just Blazing Duet. But there's a reason why we built the fighter talents onto the Cloud right now, because of the sustainability. The Blazing Duet just allows you to stay safe very well while you dish out the damage. And I was talking about it. You need that Winter Crown ASAP, but so far I haven't seen it on him. You said during the game as well, Kazakhstan really needs to kick it into gear 6, and they really did. They did. In the early game, I said the win condition for them is if they secure the early game, they secure all 3 lanes, they secure the jungle for themselves, and that's it. There's no way of there's not a lot of way of coming back. And what they did above and beyond that was to control that Claude. Claude had no space to farm, had no stacks that they could get. And speaking of stacks, that is the Sky Piercer on this Kimi that dealt so much. There's 10 kills for Salamat. It's like fish in the barrel, man, especially when Kazakhstan and Kyrgyzstan decides to fight in the choke point. All the Kimi has to do is just gun down one lane and one lane only. There's not a lot of flanks coming out from the side of Kyrgyzstan. In fact, their roster doesn't allow it. They really want to try to fight front to back. But Kimi is so far behind, so far back in terms of the positioning on the team fights as well. You got to have to peel through the
the Yuzhong, you also got to have to peel through the Rome as well. So there's a lot of things that you have to peel through to reach this Kimi. And I haven't even talked about the Henry, right? The Zaman Forest being laid down as well. Right now, because the Zaman Forest apply a constant slow rate all across the board, it's very hard for you to even walk over to Salamat. Yeah, I was thinking like, hey, you know, we were thinking about the Lilias. The Kimi was actually the choice, and it was a great choice. They needed some form of lockdown when they all clump up together. We always see Shekinov coming in first with the TOR, but there was no follow-up because there is no damage or follow-up. The rebuild was always used as an escape mechanism instead of an engage mechanism, so that was really a shot in the foot for Kyrgyzstan. I feel like Merbekov makes sense in terms of the Jusin, but after a while you start to realize, hey, the Jusin doesn't really have a lot of opportunities for her to pick people up, right? The only person that you can pick up is Kusepov. But once the Jusin ran out of mana, runs out of juice, then you have Macmillan just diving all the way in. There's no way for you to pick up this massive dragon, right? And don't forget, I think, yeah, you gotta have to pick a Jusin because Jusin right now is really, really broken. But in the later part of the game, you saw that they went for the Sky Piercer. I think it's a little bit greedy, but like what I mentioned, Zemir back on this Claude. This Claude will get popped immediately because Kazakhstan is on this, you know, massive burst. You got the Serik that could burst, you got the Akam Bayev that can also burst as well. He's building towards a Malefic Gun instead. I feel like the Winter Crown should be coming out quicker as compared to a Malefic Gun. Yeah, and not only that, like for the Kimi, you have a little bit more space to leash and stack up your passives first. Remember, you don't really get that shot through unless you stack up on those passive stacks. Askarbayov and Shekinov always starting in this team fights gives that Kimi some space and time to stack up that passives, and once you see an open opportunity for Zamir to actually come in to the team fights from the back line, you immediately get deleted from the game because the damage is shooting through multiple enemies, multiple heroes, and taking a little turret damage. The only one condition that I set for Kazakhstan is win the lanes, take down the turrets. There was no chance at all that Kyrgyzstan was able to touch any one of Kazakhstan's turrets. So that was a huge dubs for Kazakhstan. No turret damage at all, right? And because, you know, Harif is so strong in the early game, especially pre like level 4, and then after that it becomes skill matchup, especially how Claude is so kind of broken in this particular patch. But the fact is, you gotta have to give credit over to the Harif, right? Making sure that the Claude doesn't go crazy in terms of later parts of the game. And if you're starting to see it, personally, I'm not liking the Harif pick recently because of how the damage is get dropped down significantly. There's a better marksman out there. Zaman Force is only like instant dopamine hit, and it's what Abstract likes to say, the instant gratification. Put on Zaman Force, beam, zap, and that's it. That's all you do. But what a Claude can offer to the table is to shred through utility jungles, can shred through tanks, and also replacing Duet as well. That's just providing so much AoE. And yeah, but at the very least, I'm glad to see what Kazakhstan did. They made it work, and also because of the Kimi, right? The Kimi is just outputting so much punishment, and it forces, especially in these tight corners, your roam, the enemy roams, and also EXP lane is forced to literally tank through Kimi's firepower in order to get through him. Yeah. For the Harith though, there are a couple of different kinds of gold laners that we want to see in this current patch. The Harith is usually just picked up first and prioritized just because it's a lane bully. You want to be able to win that lane. Correct. You use the Synchro Fission just to clear the waves and then start the early game rotation. We see that quite a bit from the side of Kazakhstan to be able to start and join in the team fights for the turtle pits and everything else. But then again, we have seen a resurgence of bursty marksmen as well. We've seen Leslie being banned out once, the Grangers coming back, the Brody kinda in the surface, a little bit iffy. The Brunos are actually pretty good in this matchup as well, which also provides some layer of options for Kazakhstan to pick up as well. The reason why the bursty marksman, in my opinion, coming in terms of resurgence is because you are constantly facing the threat of a scaling marksman, right? Like the fact right now there is a lot of marksmen that's really that are in the meta right here is mostly scaling. Like for example, your carries, your Claude. Maybe to a certain extent, if you want to say Moskov, technically speaking, Obsidia, if that's also a option if you want to go a little bit anti non-meta, because we all don't like. I don't like to conform to meta. If you notice, Flying Clouds will be the game number 2 coming up from these two teams. You know, Kazakhstan and Match Point currently one more game, and they literally solidified themselves all the way to Nagoya. Yeah, this is
interesting for now because we do have some information for Kazakhstan, right, from the previous game. They do like that early game aggression. They do like that speed. So starting things off, Kyrgyzstan again in the blue side, will ban out the Phobias and the Gord. Kazakhstan again will ban out the Paquito and the Marcel. No changes right here. What are the chances where Kazakhstan goes back to the exact same draft? Highly possible. Highly possible, Highly right? probable as well. Unless Kyrgyzstan knows what's up, bans away something that enables Kazakhstan. I don't believe it's the key. I don't believe Kimi is a very good ban coming off inside Kyrgyzstan right there. I feel like it's just how Kazakhstan plays in terms of their micro and macro movements, right? So Harry will be on the chopping block right here for the side of Kyrgyzstan, so that it allows the potential first pick clock coming out from the side of Kyrgyzstan. Yeah, giving their gold laner a little bit more, comfortability down the gold lane, especially when Kazakhstan is forcing a lot of fights away from this gold lane because they know that the Harith was able to win and dominate that lane, push the Claude back. So I think, as we discussed, there are other burst marksman options out there that would be able to handle something like the Claude. The late game marksman are much better in the early game. So if they do want to go for that aggressive approach, that early game speed run tactic that they always use, then maybe a bursty marksman would work. Freya on the chopping block for the side of Kazakhstan right now. First pick, Juicin was it in game number 1. The Juicin was okay, not too shabby of a pick for now, but I feel like Kazakhstan, no Harith this time around, but there's a Khalid that Kazakhstan can also potentially pick up in either R1 or R2. Suyo will be picked up first alongside the Khalid. You were right. For Kyrgyzstan though, the biggest problem wasn't the Harith though. I would say it is the Khalid, because the Khalid was giving so much information towards the rest of Kazakhstan, and the early game damage onto Leomord, onto the jungle, onto the side laners, it just proves a lot of issues to Kyrgyzstan. Yeah, I feel like the Akai was ultimately forgotten by both these two teams. I feel like Kyrgyzstan can potentially go for the Akai instead. Akai, a massive threat over to Suyo as well. You're able to tank, and in fact, Suyo versus Akai in a 1v1, if it's Akai, it's very far ahead, very tanky. He also do damage based on his HP as well. That's amazing. Now Bruno coming up from the side of Kyrgyzstan, looking to try to counter the high octane gameplay coming out from Kazakhstan, and to slow Kazakhstan even lower. There's a Cho coming out from Kyrgyzstan as well. If you want to play high tempo, Kyrgyzstan is playing fire, fight fire. With the Cho and the Bruno picked up, they have a winning roam for now, or not really a winning roamer, but a little bit of a mano-a-mano matchup between Cho and Khalid, but Bruno is still quite dominant in the gold lane, so at least they have a chance to control the gold lane. I feel like this is the time where Kazakhstan may not go for the Claude. I feel like going for the Yuzhong still works as well, because Bruno is still diveable as well, right? Find the Bruno, dive him, and then after that proceed. Cho, even as a roamer, can kick. There's also the burst potential, pickup potential coming up. Ooh, Kazakhstan. Prioritizing the Kimi so early on. I think they're afraid of Kimi getting banned or out. Yeah, I do have to agree with you, especially in the lane-to-lane matchup against the Juicin. The biggest difference here is at least Cho has the potential to disrupt that back line, but it is very difficult for Cho to escape if it gets locked down by the Kimi. Notice that Kimi does have several lockdown capabilities and the skills as well. So you want to draw the attention towards that Kimi, draw the attention towards the back line, and then Kazakhstan target prioritization into the main damage dealers right after the Cho gets eliminated. Guinevere ban for the side of Kazakhstan. There is a way to outplay the Kimi though. Your traction pulse actually takes a long time to really charge up, and then your second skill as well can be easily shun-pulled away. Besides Kyrgyzstan, you're right, like they're starting to take down most of the marksmen right here. Claude on the chopping block as well. Other marksmen coming out from the side of Moscow as well. Yeah, there's something that is still particularly strong in meta, but Kyrgyzstan is spending like what, 3 ban slots on the marksman right here. Kazakhstan bans away the bucks, yeah. Kyrgyzstan definitely wants the gold lane to be the hyper carry at the end of the day. So I would say it's still possible for him to pick up the Akai still. You know what Kazakhstan can go for? Oh yeah, there's also the carry. Granger, yeah. Granger Kimi used to be a very strong duo in the last patch as well. And knowing that Kazakhstan is playing
a similar playstyle as compared to the Southeast Asian last patch, right? Yep. I'm not surprised if Kazakhstan go for the grandeur. Kyrgyzstan though, I think carry is a good ban all the time. Yep, definitely. Then there's also a potential Fredrin they may appear from the side of Kyrgyzstan this time. Yeah, I was thinking either the Akai or the Fredrin, but they're pulling something up their sleeves. They might go for double fighter side lane if you know, it goes to that. I doubt that. I doubt so from the side of Kazakhstan, since you know the identity that they've got is more like following the last patch. I mean, like, well, technically speaking, Yuzhong is not from last patch, but Yuzhong's Brick get closer onto the Juicin. Correct. But they're splitting the team fights quite a bit because the Cho is picked up for Kyrgyzstan, so they need some form of like backline protection. I think Leomord is good because it attracts the attention on him. And also, I think right now, more pure, right? Okay. Yep. Pretty same matchup. Almost the only difference is the Claude and the Hilda coming in from Kyrgyzstan. So Kazakhstan missing a gold laner. Might be a fighter. Might be, if you want to stick to your MO of a faster marksman, you go for the Clint. I like the Clint though. A lot of high damage and pretty neutral in terms of the early to mid to late game. Yeah, the Clint is good. And now if you take a look, right, for the side of Kyrgyzstan, that carry ban kind of makes sense already, but it feels like a waste of slot because Kazakhstan does have answers for this Alice, right? You use a Kimi, you just literally shred through the Kimi's HP bar once you build a glowing one as well. Yuzhong to a certain extent can also fight underneath the Alice as well, just constantly locking him down. But at the very least, that's still a massive remove, right? Yeah. I like the gold laner pick coming up from the side of Kazakhstan. I love it. Use Clint to kind of match the lane bully of the Bruno, and now, you know, Kazakhstan once again playing to the same MO. They pop off early and then they look to snowball. Kazakhstan on the other hand, this is a slightly earlier composition, so hopefully they can match the tempo coming up from the side of Kazakhstan. It all boils down to the gold lane. The biggest difference is in the gold lane. Will that Cho be able to assist the Bruno in terms of disrupting the Clint's farm? Clint does have a little bit of range as well. You have a lot of hits and damage from the passive that you bring as well. So difficult to deal with, especially in the later stages. So, man, this is a lot of work cut out for Kyrgyzstan to be able to adjust to the gameplay and execution for them. Yeah, but of course, you know, Clint is an open book, right? How to play against a Clint, you force the Clint to use the first skill, and then after that, you just jump onto him because unfortunately, the passive, as of now, is not his main source of damage. That's just bonus damage before he gets this endless battle, and that's when, you know, the Clint truly shines, right? Yeah, I'm so glad you're a gold laner right here. You definitely know all the skills. But that being said, though, this is the early game aggression that we're looking out for. This Petrifier already used up first blood. On to the Cho. Worth it, right? Now the Cho is going to be slightly behind, only barely hits level 2. Macmillan also picks up a kill, and that's also, you know, scaling Yuzhong, right? The Yuzhong needs this kill to be aggressive, and after that, just scale, right? But Macmillan, using the Petrify, I mean, currently it's 50 seconds, 41 seconds, yeah, plus minus 10 seconds, right? If Kazakhstan is able to buy at the very least 10 more seconds, so that they have, you know, not only just the Black Dragon form, they also have the Petrify. Turtle priority. They have a lot better turtle priority as compared to Kyrgyzstan. But I like what Macmillan is doing. He doesn't really care about the Alice. You don't really shut that down. You just need to clear that waves and join in the team fights because that's where Kazakhstan is going to be at. You want to be aggressive, hyper-aggressive towards the jungle. This is a little bit of a different passive kind of Cho that Kyrgyzstan is playing as well. Typically, you will see Cho in the Southeast Asia or Group A regions being hyper annoying towards the opponent's side of the jungle, giving that information, using Shrimpo as a defensive measure to get out of there. Yeah, I think this is a River Cho for now, coming up for side Kyrgyzstan. At the very least, we'll be able to spot Cyric, but it seems like, you know, Kazakhstan is not going to let go of that tempo. Just a couple more seconds, the Petrifier will come up, Macmillan activates the Black Dragon form. Going straight to the back line, as Barbeal also utilized. Cyric will take up that dragon, that's a 3-man on top, will heal everything back up. Kusapov just doing so much work. That's the Raging Sandstorm lands on top of Kalbayev. There's 2 members down the side of Kyrgyzstan. I mean, they're not giving up just yet. But no, Kyrgyzstan taking one after another, though. There's a counter re-engage coming in from Kyrgyzstan. There is some fight left in them. Yeah, and the best part is, you know, Merbekov is using that juicing that's super annoying. The members from the side of Kazakhstan overextended. They take the turtle and they're hoping to basically find a punishment, but they lost a couple of people as well, right? Not only just the fact that Cyric went down, Salamat as well, so they're going to have a bit slowed down just a little bit. But Suyo found very quickly
in the jungle. That's the aggression that we like to see. Salaman already used up that Purify as well, just to get out of harm's way. As Kyrgyzstan starting to ramp up that tempo, they know that they cannot give any control over Kazakhstan at all. Yeah, if you take a look, Macmillan is in the middle of everybody, but this is where Mebekov is just free hitting from afar. Don't forget though, Juzin doesn't have level 3. That level 4 coming in, timing really coming in clutch, and that's why it jumps in, and that's why alongside with the Cho was able to just help to peel for the Juzin and then just wreak havoc. And don't forget, everybody beside Kazakhstan is down low. The damage is there coming out from, I believe, Bayev and also Mebekov, especially of the Juzin as well. But Askar was caught in a very awkward position earlier just now. He's forced to burn off a Shinpo, and that's why, you know, Askar, Bekov, and Mebekov wasn't able to find even more. Mebekov, definitely a very, very scary juice in this game around. A little bit of a different gameplay, positioning just a little bit to how Kazakhstan likes to play. The entire team of Kazakhstan during that first turtle fight almost forgot about the existence of this Juicin, but when it hits hard. The Skypiercer is already built up for both mages on both sides. Yeah, I think in terms of both these two mages, yeah, Mebekov on this Skypiercer is definitely going to be very helpful. Had Mebekov had that, oh, hold on. Raises Zen's to start things off. There's a two-man stun up. The Barbio will buy him some time to get that escape. But the aggression from Kazakhstan will be proving to be too much to handle for Kyrgyzstan as they re-engage back into the fight. It's a death ball. It's all red on the map of the Land of Dawn, and they go straight for the turtle once again. Macmillan is really acting at this massive dragon, right? And you know, with the jungler already gone for the side of Kyrgyzstan, Kazakhstan has a free turtle for themselves. They're gonna escalate even harder, and now they're also looking down at the bottom lane. Bruno looking unsafe right now. You've got the troll that's providing some form of information. Macmillan is using this Petrify almost immediately after the cooldown, man. Yep, that's the ambush right there. It's a 3v3. Juicin pulls Macmillan back. The dragon will take a lot of hits. Will fall by the hands of that Juicin. The Skypiercer will slowly but surely build up from Mebekov. Yeah, I think a bit. I feel like members of the side Kazakhstan really need to start paying attention over the side of Mebekov. In fact, Mebekov skipped the clock, went straight for the Skypiercer, hoping to stack it as quickly as possible. They're going to find ways to deal with this Bruno. I like how Kazakhstan is playing as well. If you notice, the Clint in the early game was playing a losing lane, but it's not really a losing lane. It's a very defensive position because they know that Kyrgyzstan would definitely ramp up that tempo onto the gold lane. Yep, and of course, Endless Battle secured by the side of Akambayev. I feel like there's going to be another Malefic gun coming soon as well that extends the range and also, you know, to a certain extent procs the Endless Battle even better as compared to usually. Now with Clint with a elongated range, but it seems like Kyrgyzstan is looking down bot. Nice discipline coming out for the side of Kazakhstan. They had to forfeit that, and then after that, hope to punish. There's the punish coming in from Kazakhstan, not enough to chase them down. Kyrgyzstan gets out safe. Yep, Chitai's Pauldron secured by the side of Askar Berkov for now. Kyrgyzstan, good damage down bot, and at the very least they got away scot-free. No one died from that one. Kyrgyzstan is a happy team. Yep, this Barbio also used up huge resources. Used for a defensive escape, but down the bush, Cho gets spotted out by Kazakov. Will be able to get out. So this is more of a, you know, gives a little bit more vision. Will hide the net, will not give any more than what you bargained for. Salama is a nuisance. Not only just the fact that Kyrgyzstan has no form of defense against Salama, and Salama is just literally threatening onto the turret, and they may potentially take it down. Now there's also a turtle that's also splitting the attention of both these two teams. Serik lands the charge. That's a great stun onto the Allies. That's a TOR, but no follow-up at all. Kicked underneath the turret. Down goes Krisapov. No Khalid for this next turtle take. It's a 4v5. Flicker and also TOR committed. Way of Dragon also committed for the time Kyrgyzstan. They take down Krisapov first, but there's also still secondary peel coming off of Kazakhstan into Macmillan, and he will strike. The dragon will come in. He's got his eyes set on that little more, but Serik will still land the last strike on this turtle, seal things up. His four men already clumped together. Traction bombs will pull them all back in. Kazakhstan, they got what they can, and they're out of here. That's to sustain the shot. Residue will pick one off. Man, Macmillan is this massive Yuzhong right now. Not only just that, Akambayev already secured the Malefic gun as well. Team Kazakhstan has unlocked their key items at, what, 3k gold lead. And, you know, Serik as well, right? The fact that he's actually ahead of the jungle curve in terms of EXP, he has the better battery button, and therefore Kazakhstan takes 3 turtles in a row. There's all 4 members rotating together as one. They're leaving Clint to slow farm up on that top side. As Kazakhstan finds their groove, they have that damage. All they need, like you said in the first game, is at least
5K gold, and they're golden. They're all safe. I'm hearing the song in my head right now. Thanks, Rose. But yeah, they're golden, right? Kazakhstan, technically speaking, the Bruno, I would say, falls off late game, but the Clint is still stable, right? As long as the Clint free hits all the way in the back line, he's just outputting a ton of damage. You can see that Shekhanov is starting to feel it. Looking at that test damage, the Clint is starting to come online. It's starting to get out strong. The traction pulse will not land. Misses his strike. It's Kyrgyzstan. It's just a zoning traction pulse, man. Yeah. A little bit of intelligence given. But the turret will be taken down. This is wave, slow pushing up on that top side as Kazakhstan sets its sights for other objectives. I think it's a lot more pressure for the side. You need to find either the Clint or Salamat right there, but Salamat is proven very slippery. There's also a certain field. There you go. And speaking of Salamat, forcing the Barbil right off the bat. That's the Goon Squad for Kazakhstan coming in from the back line. The Dragon will not let that horse leave. It's a 5-man TOR, but will not be enough though. No damage for Kyrgyzstan at all. As Kazakhstan raises the tempo, pushes into gear 6. And back to gear 1, gets out of the way. But that was a massive TOR for the side of Shekhanov, but Kyrgyzstan wasn't able to capitalize on it because Kazakhstan was so far ahead. Even though you are immobilized, heck, Salamat can still do damage. Akama Bayer can still do damage. Don't forget, TOR is an immobilized, not a stun. So that's why Kyrgyzstan wasn't able to step forward into the ring to basically do any form of damage. And I need to see a lot more coming out from this gold lane from inside Kyrgyzstan because so far, even in game number 1, game number 2, his presence wasn't felt at all. Kazakhstan is waiting for the Lord to come out in this 10-minute mark as they trade turret for turret, blows for blows. Kazakhstan still has the upper hand in terms of the economy. 5K gold lead, the Lord marching in on that mid side. Yeah, I think Bruno already has the items to fight, right? Berserker experience and hard scores, that's all you need. But the problem is Kazakhstan is just leagues ahead. Endless battle and Malefic Gun already secured by the side of this Clint. Going into BOD, man, it's a BOD. It's super fast. Onto the Clint itself. All he needs is just space and time, and he's just free hitting on that back. There's not a lot of gap closers. Barbu is always used up to go on the backside, but at the same time, this Raging Sandstorm and the Dragon zone them out. They want to take down this T2 mid, which they will, as Kazakhstan opens the map for themselves. Full and total control, total dominance for Kazakhstan in game number 2. Yeah, Kazakhstan, that goalie is starting to escalate exponentially. Shake it up. Salamat will be able to use the jetpack to get out of the way, as Kusupov deals a lot of damage into Khalid. So hard to take down and so tanky at this time. Yeah, and don't forget, Clint was just free hitting all the way in the back line. The Endless Battle scales really well alongside with the BOD. Once that Clint unlocks a BOD, Kyrgyzstan is just going to get melted, right? The Bruno is just going to get melted. The Cho, to a certain extent, at this point in time, doesn't really have a lot of HP bars. It's going to get melted. Rebekov as well. To add fuel to the fire, Clint is an AoE damage, so to speak, and Bruno is just single target. So it is more difficult for Kyrgyzstan to get a full team fight battle if Bruno, even if the TOR lands, it's only a single target hit, and they have to really hyper-target prioritize onto any one members of Kazakhstan. But they will stick together as 5, as they will take the orange buff away from Kyrgyzstan once again. Yeah, more resources stolen by the side of Kazakhstan already. The sheer dominance coming off Salama, they could land down the firepower, and also Macmillan is truly dead. Heck, the Lizard was peeling so strong against Kyrgyzstan as well. There's no way for them to really find anything, and there's no value at all, right? Even though, yes, Askar was able to find, even if a kick, you kick Kusupov back, but Kyrgyzstan is not in a good position to fight. I feel like Zamir Brek may have actually underestimated his own damage. Speaking of damage, there's a BOD. There's a green sword built by that Clint already. He is more than happy to fight. Macmillan, the Reptilian, going straight into the midst of battle. Kazakhstan doesn't want to engage, doesn't want to commit. They know that the Lord is spawning up in the next 20 seconds. Clint is online. They want to draw them out into the jungle where they will strike. Salamat checking the bushes just using an auto basic attack, right? If he stacks with passive, that means that something is there. Someone is there. There's a lot of blind spots that Kyrgyzstan has to look out for. Askar. Ooh. You're still holding on. I love this. Macmillan doesn't have the Black Dragon form. The traction pulse just to zone him away.
will not be able to take him out just for now. As Salamat will build up that Sky Piercer specs once again. TOR will land, but it's not enough. This is a Raging Sandstorm onto 2 members, and they're layering in all these damages. They're layering in the team fights as Kazakhstan goes one after another. The Mamilian, the Reptilian, onto the back line. They'll take care of business. They'll take care of 1. They'll take care of 2. They'll take care of 3 as Kyrgyzstan cannot find a way to claw back from this fight. Oh, someone calls this disciplinary teach. I mean, this is sheer bullying coming out inside Kazakhstan. They've just got so much layering, the way they path as well. They make sure all the bushes are covered. You see Serik check that bush as well, find Askar, and after that, members from the side of Kyrgyzstan just go ahead, pick him off almost immediately. Just take a look at this replay right here. The way they layer in, you know, these 5 Mamilian holding on to the Black Dragon form as well, goes all the way back in. Yes, even though he went down, but the fear factor is there for the side of Kyrgyzstan. Kyrgyzstan is giving a lot of respect over side Kazakhstan because Kazakhstan demands it. Kyrgyzstan back on the defense. They're playing to how Kazakhstan wants them to play. Kazakhstan now in the driver's seat, setting the tempo, setting the speed of the game, waiting for the Lord to spawn, which it will march down the mid side. Kyrgyzstan, have they any opportunity to defend? They don't really have a lot of AoE wave clear. No clear. Rebekov, even if you use the lantern to really clear, you're consuming a lot of mana as well. But just now we saw Kazakhstan, you know, fixing 3 waves, using it on sync, and they're doing it right now, albeit a bit off sync, but it's still good enough at this point in time. And from the back line, Clint already secured 2 kills for himself so far, but that's a lot of damage coming in from the Clint. One step closer, one step too deep. You will find yourself in a spot of bother. You can see that Kazakhstan really has the fundamentals really correct, right? Like the fact that Askar showing himself right there, that's going to be immobilized. That's a nice fraction pulse and a stun from Kazakhstan. No commitment as of now. Lantern will pull them back, but they won't go. Salamat is just like free hitting from afar right there. Askar finds onto Salamat. Oh man, this is why Kimi is so slippery. Yeah. Barbeau is already used up, forcing the Barbeau so early on. Minions still marching in. A slow push down on all 3 lanes, but then it's locked up. Killing spree for Salamat. Yeah, Shigano was using a flying cloud. I'm not sure where he decided to fly. Hopefully flying away from the damage that Kazakhstan is constantly pouring all over the side of Kyrgyzstan. Constant fights. There's no time for Kyrgyzstan to breathe. They're launching the fights. They're in the midst of it. TOR will land on 1. He's already got the immortality. He's not afraid. He's taking up that damage. He's taking the hits. He's leashing up that hit. VIE will be able to push them back for now. T1 might be able to fall by the hands of Clint if he does have that range. It's a clean base for the side of Kyrgyzstan, ladies and gents. Kazakhstan leading the charge convincingly. There's no form of escape for the side of Kyrgyzstan. One after another, they fall. Askar and also Shengnikov is the one that, you know, members of the side Kazakhstan is constantly bashing. You got the Sky Piercer stack and probably, albeit not good, not max stacks, but it's there. The constant threat of Akambayev once the BOD is already secured, and also even Great Dragon Spear. Akambayev has already started to pick up kills, and there's a lot of damage pouring in. Kazakhstan, yes, they've got a gold laner that's already hit critical mass already, but you don't feel the presence because there's always Mamilian, there's always Serik, and also to a certain extent Kozakpov, who could just flicker in with a Raging Sandstorm and disrupt the whole team fight. The fear of the threat of the Black Dragon is a little bit too much for Kyrgyzstan. It's pushing the Bruno back, it's pushing the Chusin back. They don't have that damage to deal with the defenses that Kazakhstan has already built up for themselves. And right now, Kazakhstan blitzing this Lord. It doesn't look like Kyrgyzstan wants to challenge for this. They will try their best. In the last-ditch effort, the Black Dragon will come up, go straight for that horse. He's got his eyes set on that one. That's red hits. Salamat will fall. Finally, it's a 4v5. It's not together with the squad. Kusupov is finding himself in a spot of bother. He's hitting one after another. But Clint finding himself in the mid lane. True, the fight was so messy, right? The fact that both these two teams split the whole fight into half, they trade mid for mid. Don't forget, Salamat and also Mibikov both has the Sky Piercer stack. That's gonna be, Conceal Blade! Conceal coming in, Babil already used up as well. Lord will get pulled, will get reset, but there's a lot of damage coming in from that Clint. 1 hit, 2 hits, and 3 hits more. The TOR is no more, and Clint taking down one after another. Kazakhstan total dominance in all these team fights. There's too much damage coming up. It's Clint, Churros. It's just once the BOD is built. To add
Salt to the wound, that's a Berserker's Fury, because why not? Nobody from the side of Kyrgyzstan can basically touch this clan at all, and Askar is just trying to focus down onto the Kimi over and over again. I think the hyper tunnel vision onto Kimi was a little bit too much, and you know, once even though Kalbaev on this Leo one was able to run it down, but he may face a lot of trouble because Akambaye is just outputting an unholy amount of damage. It's all part of the plan. Focus on Kimi. You get Akambaye to just free hit on that back line. You got a Berserker Sphere, you got a Great Dragon Sphere, and one thing great about the Great Dragon Sphere is that you can just immediately sell your boots now. You have immediate additional movement speed, reposition yourself, and start that charge. There's a kick onto the Black Dragon itself. As Mamilit, the Reptilian, trying to find his way in to disrupt that team fight. The Valkyrie will get used up, TOR will land, but not enough damage for Kyrgyzstan to fall in. You got the Lord charging onto the throne. That's the backline hit. That's the hit from the Kimi as well, securing that spot for Kazakhstan. What a great win. No matter how I see that fight earlier just now, right? It's just like there's no way in like any form of plans for the side of Kyrgyzstan to really touch onto the Clint. Clint was just free hitting, man. Clint is just pressing all the buttons that is off that's off cooldown, and he's just spamming passive over and over again. Those piercing damage brings the threat of the endless battle, the BOD, and also the Berserker's Fury to add that problem over to the problem that's already at hand. And on top of that, Berserker's Fury now actually also introduced true damage. So there's nothing that for the side Kyrgyzstan can do if they're unable to find a flank onto this Clint. Yeah, I think in a lot of the team fights that Kazakhstan made, they were extremely divey. They knew that they wanted to go for the kills. But for Kyrgyzstan, it seems a little bit like I want to go, I don't want to go. In Singapore, we call it Aimai. So like it's a little bit like shaky. Giving mixed signals. Giving you mixed signals. But it's like a little bit suspicious for know, using Barbil as a defensive measure to get out of harm's way, and instead of going in and using Barbil's additional damage, additional movement speed to chase down the Kimi, to chase down the Claw. Yeah, I feel like in the whole fight for the side of Kyrgyzstan is that they want to fight front to back, but I feel like their whole composition definitely is meant to fight front to back. But it seems like the Kazakhstan has the better front to back, and it's all enabled by the Khalid, right? That's why the Khalid was like what R1, R2 pick, right? And also the Kimi to a certain extent, right? The Kimi has proven so slippery, and there's nobody, even the Cho wasn't able to reach that backline to try to kick. MVP goes over to Serik this time. I would say the Suyo is super underestimated in terms of the objective takes capabilities. You can change into your different forms. Usually the assassin form, you enable yourself to take down the core damage dealers of your opponent's team. The Bruno was not a factor at all. The Jusin was not a factor at all. And basically your Sever and your second skill scales with your target's HP. So the tankier you are, the easier to execute your targets. And not only that, you secure the Lords, you secure the turtle so much more easier. Look, I think Serik is like, nah, I don't need to build any form of tank. The only tank item is the Demon Wings. Then I just build BOD and Maleficent, and I just go in and burst everybody down. Because I think Kyrgyzstan has a opportunity, right? If in fact went for a Master Assassin thinking that he can try to dominate the early game, but you don't see that from happening. In fact, Zamibrek also has a lot of these key items that Bruno needs, but you just don't feel the impact because, you know, Kasepov is just right in your face. You also add a threat of Serik as well, and a million as well. If everybody from the side Kazakhstan clumps up, that's an easy petrify for the Lizard as well. Shikanov also did a really good job, I would say, as an Alice, but there's a lot of times where the TOR was used against Kazakhstan, but nobody followed up. Even though Mirbekov, I think, was able to try to put some damage in with the, at least he also wielded the Sky Piercer as well, but it's too late. He even skipped the clock in order to get more damage as required, but I think against Kazakhstan, they're so far ahead all the time, and you know, you've got a clan that builds like that with double Berserker's Fury, because why not? Yeah, sold off the Great Dragon Spear just for more crit. Imagine if your crit damage stacks and you get 300% crit. That's not gonna happen. That's 50% crit damage, if I remember correct. Additional crit damage. So 250% damage total.
Man. You have like a crit basically grants you 200%. You get 250 with the Berserker's Fury. But at the end of the day, it's so hard to get even remotely close to the back line. And you get two members of the back line dealing so much damage for Kazakhstan. You have a sort of like a mid-range protection in the form of a Khalid, because in the late stages of the game, Mamillion is the one that is going into your opponent's back line, buying you that range and space for that free hits for Kazakhstan. Kyrgyzstan had a little bit of a silver lining in an early game in the turtle fights, because Murbekov was finding great positions to be able to counter disengage the fights. But at the end of the day, Askarbekov and Shekhanov using all these setup heroes, they're not able to chase up to that. There's not a lot of support. There's not a lot of, at the end of the day, damage coming in from Kyrgyzstan. Yeah, it's just immediately lacking, right? In fact, that Murbekov is kind of forced to ditch that clock. It goes in for more magic item to basically dish out the more damage, assist the whole team. But of course, congratulations over to Kazakhstan. I think this is almost like it, right? Once you win like at least two series convincingly, I think you're already kind of locked in to Nagoya already. So I would say congratulations over to Kazakhstan. They did a very good showing. I also like what I'm seeing, right? The fundamentals are there. They know how to sing the waves. They know how to macro. They identify key power spikes, and then they strike. They play to the strengths, which is, if I'm playing that early composition, I will try to snowball as quickly as possible, which they did as well, right? Kyrgyzstan, unfortunately, I think they gave a little bit too much respect over the side of Kazakhstan and allowed Kazakhstan to just trample all over them. I do agree. It's sort of like they know how to take advantage of the situation. They drafted for the early game. They drafted for a speed run, and they actually really speed run their way through. Yes, they made a little bit of mistakes, especially in game number 2, but they learned from what happened in game number 1, where if they want to fight, all fights. The rotation speed was fast. You don't really see like one person going in alone. Correct. It was always backup coming in. Mamillion was always right there, and they knew how to play the lanes. They knew how to play the map. Mamillion was on the top side. Remember how the first kill over to Kazakhstan was always an ambush down the mid lane. Clear that wave fast. I don't even think it's a proxy, so he waited for that wave. It was down the mid side of the top lane, and then he rotated down super early on, waited for the mid lane to clear up, and it was just, they were all in sync. So, looking forward to the next game, because Kazakhstan will actually be playing one more game against Uzbekistan. Kazakhstan is in a safe spot. Even if they lose the next one, it still is going to be a secured position into the main stage in Nagoya, Japan. Yeah, but I mean, who likes to lose? Who likes to lose? But I say that as I contradicted what I said earlier just now, right? Like, you actually learn more as you lose, right? You don't lose, you win or you learn. Yeah, you win or you learn. But of course, Kazakhstan will be going up against Uzbekistan later on. We are still dealing with Group C as well. Sorry, correct. Apologies on that. So we're still doing Group C. As what I mentioned earlier just now, there's a lot of games we haven't seen from the side of Group C. Finally, we get some spotlight already on them as well. In terms of Uzbekistan, I feel like right now, based on the standings that I saw, they were able to take Kyrgyzstan as in a 2-1 fashion. Correct. So I think they're not too shabby either. This is going to be a first seed versus a second seed. So it's all about like who gets the better seed, I guess. It's really just seeding at this point, and definitely you want to stay at top of the charts. Because I think in these kinds of tournament formats, in the main stage, it's still yet to be seen. But typically, you have the top seed of one group going up against the bottom seed of the group that will go into the main stage on another group. So if that makes sense. So you always want to stay ahead of the competition. Statistics-wise, Uzbekistan taking one game loss over Kyrgyzstan is still, saying to us that Kazakhstan has what it takes to snowball and rampage their way through over Uzbekistan. But we'll wait and see. Yeah, I think Uzbekistan, technically speaking, they got 3 points, right? That one match win against, I believe that was Kyrgyzstan in day number 2, kind of definitely works in their favor, as well as we take a look at the standings, just in case if I'm more of a graphic person. I like to show graphics in order for people to understand what I'm talking about. Here you go, Kazakhstan. I say with that 2-match win, solidifies their position in Nagoya already. Uzbekistan as well. I would say, technically speaking, yes, already. Yes, there's no way that Kyrgyzstan or Tajikistan is able to climb their way up. I think you win 2, you're immediately qualified. Now it's just fight for seeding. Yeah, the fact is the game depth between Kyrgyzstan and also Uzbekistan is so far apart, but hey, it makes it feels like a show match later, I guess. It's just a show match to
see what kind of strategies that Uzbekistan has brought to the table. We haven't seen it in the main in the qualifying main stage yet, so we are pretty excited to see what Uzbekistan brings to the table. Will they be able to disrupt and tear apart the aggressive strategy, the early game strategy that Kazakhstan brings into the plate? Yeah, and with that said, ladies and gents, this is just a interesting gameplay. I'm glad to see what Kazakhstan has offered itself, albeit slightly slow in terms of the meta. But hey, at the very least, I hope they win and learn, especially when they go over to Nagoya, when they start facing metas from other regions as well. So, ladies and gents, with that said, don't go away, because coming up next will be another game from Group C. It will be between Kazakhstan going against Uzbekistan. Don't go away. We'll be right back. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists.
good can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm, so beautiful. We can finally embrace eternity in hell, just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm, so beautiful. We can finally embrace eternity in hell, just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
moment. In crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists.
The final day of the 2026 Asian Games Esports Events. Xin chào mọi người đã quay trở lại với cả giải đấu ASEAN Game Esports của Bôn Mobile Legends Vàng Bang năm 2026. Cùng với chúng tôi là biên tập viên Trọng Khoa cùng với cả biên tập viên Văn Trung. Thì như đã biết thì ngày hôm qua chúng ta đã vượt qua được một trận đấu cũng khá quan trọng, đó là cùng với đội tuyển Lào. Thì chúng ta đã có một chiến thắng là tuyệt đối với 2-0. Và điểm qua một chút nữa thì chúng ta cũng đã có một chiến thắng một trận trước đội tuyển quốc gia Philippines, nhưng vẫn đã thua với tỷ số là 2-1. Tuy nhiên thì đó cũng là một cái điểm sáng rất lớn cho đội tuyển quốc gia Việt Nam ngày hôm qua. Còn ngày hôm nay chúng ta cũng sẽ tiếp tục là có thêm 2 trận đấu của đội tuyển quốc gia Việt Nam nữa. Đối đầu với họ sẽ là Myanmar cùng với cả phía của Malaysia. Thì đây sẽ là một cái kèo khó hơn rất nhiều. Và mong rằng ngày hôm nay thì các anh chàng đến từ Việt Nam sẽ tiếp tục có được một phong độ tốt hơn ngày hôm qua thì sẽ là càng tuyệt vời. Ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục thi đấu với thể thức là BO3 và đây là giai đoạn vòng loại của kỳ ASIAD 2026 được tổ chức tại Nhật Bản để tranh cho mình cái tấm vé. Hiện tại thì tại cục diện bảng A thì giống như biên tập viên Trọng Khoa vừa mới nhắc lại một chút thì ngày hôm qua chúng ta đã có một trận chiến thắng gần nói là cái bản lề để có cơ hội tiến xa hơn, thậm chí là có cơ hội ở lại trong top 5 và giành được cho mình cái tấm vé tới với Nhật Bản. Tuy nhiên thì cái vấn đề là chúng ta sẽ cần phải thắng trong ngày thi đấu hôm nay, đặc biệt là thắng 2 cặp trận đấu với đại diện của Myanmar và Malaysia. Còn hiện tại ở cặp trận đấu đầu tiên phát sóng trong khung giờ sẽ là cặp trận đấu ở bảng C, tức là bảng ở Trung Á, Kazakhstan. Đây là line-up thi đấu của họ. Chúng ta cũng nhìn qua về cái line-up thi đấu đến từ bên phía team Kazakhstan. Bảng C này hình như tôi thấy là họ mới chỉ thi đấu ít nhất là một trận mà thôi. Kazakhstan vẫn đang có một cái phong độ hủy diệt với cặp trận ra quân đầu tiên khi đối đầu với lại Tajikistan, và lối chơi, kỷ luật và phong độ ổn định đang khiến cho Kazakhstan ở vị trí thứ nhất. Thế xếp sau sẽ là Uzbekistan. Rõ ràng đây là một trong hai đội tuyển có thể nói là có cơ hội đi tiếp tại bảng C, nơi mà chỉ có 4 đội tuyển mà thôi. Tức là 4 đội tuyển thì chúng ta chỉ có thể lấy vị trí top 1 và top 2 có quyền để đi tiếp và có tấm vé đến với Nhật Bản. Đây là line-up thi đấu đến từ Uzbekistan với Zotop, Georgie, Son, Mama, Zausolot cùng với lại anh chàng đường kinh nghiệm cuối cùng. Vẫn giữ nguyên line-up thi đấu và để xem là Kazakhstan cùng với Uzbekistan so tài thì đâu sẽ là đội tuyển vượt trội hơn và có được cho mình cái vị trí cao hơn tại bảng đấu C lần này. Thật ra là tôi bổ sung thêm một chút nữa là ở trong bảng đấu B và D thì hai bảng đấu này thì có ít đội tuyển và họ sẽ được xét thêm một đội tuyển top 3 nữa theo hệ số và được coi là lấy nửa đội cho mỗi bảng. Thì họ sẽ có một cơ hội nữa, thì trong một bảng đấu nếu như họ may mắn họ sẽ có chỉ số đẹp và họ sẽ có thể đem tới 3 đội tuyển cùng một bảng đi tiếp vào vòng tiếp theo. Nhưng đó cũng sẽ là một cơ hội rất quý giá và cũng rất khó nhằn nếu như các đội tuyển đang có một cái phong độ mà cân bằng nhau như vậy. Và mong rằng ngày hôm nay thì họ cũng sẽ có thể đem cho chúng ta một cái màn trình diễn thật sự tuyệt vời. Vì dù sao nếu như Việt Nam của chúng ta có thể đi tiếp vào vòng sâu hơn thì đây sẽ là những đối thủ mà chúng ta cần phải gặp phải và cũng sẽ cần phải nghiên cứu đối đánh. Dù rằng chúng ta đã có một chiến thắng trước đội tuyển quốc gia Philippines nhưng đó cũng không thể làm cho chúng ta quá là lạc quan hay là quá chủ quan được, và thêm vào đó chúng ta cần phải cố gắng hơn rất nhiều, bởi vì chúng ta vẫn đang đứng ở cái vị trí khá là nguy hiểm khi còn phải đối đầu với cả phía của Myanmar cũng như là đội tuyển Malaysia. Malaysia thì khỏi phải nói rồi, mỗi tuyển mà đã gọi là có đội tuyển Serangoon Red Giant, mỗi tuyển cũng đã từng gọi là có tiếng tăm rất lớn và hiện tại cũng là như vậy. Họ cũng đã là trong những tuyển thống trị của Mobile Legends Vàng Bang đấy trong một số mùa và chúng ta sẽ phải đối đầu, tuy nhiên thì sẽ không đầy đủ thôi. Nhưng đội tuyển quốc gia hiện tại thì ngoại trừ Philippines thì hình như các đội tuyển khác đều là có ngoại binh cả, nên chúng ta sẽ có cơ hội nhiều hơn. Còn với Myanmar thì đây cũng là một tuyển được coi là tầm bậc trung chứ không hề yếu chút nào cả, và đây chắc chắn là cái ngưỡng cửa đầu tiên chúng ta phải vượt qua được Myanmar thì chúng ta sẽ có cơ hội lớn. Còn nếu như mà không vượt qua được Myanmar thì thực sự là cái cơ hội để vượt qua được cả Malaysia nữa cũng sẽ là nhỏ hơn rất nhiều. Đối với Malaysia, với lối chơi ngày hôm qua chúng ta đã được theo dõi họ thi đấu thì đúng thực sự là một đội đánh theo chế độ là đầu game họ có thể du ngủ đối phương và sau đó trừng phạt đối phương bằng những cái sai lầm mà đối phương mất bình tĩnh. Malaysia thì họ sẽ thi đấu với một line-up dường như là không có các thành viên đến từ bên phía team của Serangoon Red Giant, mà thay vào đó là một vài thành viên đến từ các cái câu lạc bộ khác. Tuy nhiên thì sức mạnh của họ và cái lối chơi của họ cũng đang khiến chúng ta gặp rất nhiều khó khăn nha, đặc biệt là với cái phong cách của đội tuyển Việt Nam chúng ta là hay thích ở lại và giao tranh nhiều nhịp, và rõ ràng là chúng ta sẽ cần phải có được cho mình cái sự chuẩn bị nhất định. Myanmar thì lại tôi phải có nói là có một cái sự gọi là tuyệt vời hơn khi ngày hôm nay chúng ta phải đối đầu với lại Myanmar trước thay vì phải đối đầu với lại Malaysia, bởi vì rõ ràng Myanmar vẫn đang có được cho mình cái phong độ không phải là quá tốt và quá vượt trội, hoặc có được những cái sai lầm nhất định ở trong các ván thi đấu. Được thôi, quay trở lại với cặp trận đấu đầu tiên trong ngày thi đấu hôm nay. Map thi đấu sẽ là Falling Cloud dành cho Kazakhstan cùng với lại Uzbekistan. Đây sẽ thực sự là một cái map mà đem đến cái nhịp độ trận đấu được đẩy lên rất là cao và các vị tướng
có vị tướng quay trở lại phần đường dành cho Kazakhstan cùng với Uzbekistan. Chúng ta thấy được là sẽ giao tranh nhiều hơn. Forest đã bị cấm đi, như vậy thì các đội tuyển sẽ hướng tới khu vực được kinh nghiệm khá là nhiều với các bài Paquito. Đây đặc biệt là một vị tướng mà ở thời điểm hiện tại giảm đi cái phần nào đó khả năng chống chịu của anh chàng này và đẩy lính. Tuy nhiên sát thương lên tướng vẫn đang quá vượt trội. Và Uzbekistan đáp trả lại với lượt cấm đi đó là Suyu. Suyu thì cũng bị giảm sức mạnh đến từ sát thương đến từ chiều 2. Tuy nhiên thì cái khả năng cơ động và tranh chấp mục tiêu đến từ con bài này vẫn đang là quá vượt trội. Đúng vậy, con tướng này vẫn đang là một trong những con tướng đi rừng đáng tin tưởng dành cho những người chơi. Nhưng hiện tại thì họ vẫn đang nhắm tới khu vực đường kinh nghiệm nhiều hơn, đó là cả Forest, đó là cả VIE. Ngày qua thì đã thấy được cái màn thể hiện rất xuất sắc của người chơi đường kinh nghiệm từ phía đội tuyển quốc gia Philippines. Anh ta cũng phải gọi là dạo chơi trong các đội hình của đối phương. Nhưng trong trận đấu mà họ đã thua với cái vị tướng này thì thực sự là nó cũng sẽ bị giảm đi phần nào độ uy tín, nhưng đó chỉ là trước Việt Nam mà thôi. Chứ còn trong tay các người chơi khác thì đây vẫn là một tướng thực sự nguy hiểm và cần phải cấm đi ở ngay trong những phase đầu tiên. Và sau khi mất đi hai con tướng được kinh nghiệm rồi thì phần của Uzbekistan họ đang phân vân xem là có nên cấm tiếp vào một khu vực cụ thể nào đó hay không, như là khu vực rừng. Nhưng quyết định sẽ là quay xe cùng cấm cho mình cũng là một con tướng được kinh nghiệm. Họ cũng đang muốn gọi là dọn dẹp đi những cái khả năng mà người chơi được kinh nghiệm của phía bên Kazakhstan là anh chàng Mamilen đang muốn hướng tới. Có vẻ như sau khi cấm đi cả Forest, cấm đi cả VIE thì họ đang muốn dọn đường cho một bài du rông. Và ngay lập tức thì Uzbekistan họ cũng nhận ra điều nào đó và họ cấm nốt đi cả Paquito, đang làm một pha ăn miếng trả miếng. Còn con tướng cuối cùng bị cấm đi từ phía của Kazakhstan sẽ là con Marcel. God được mang ra, đây là một lựa chọn cũng được coi là khá an toàn, nhưng nó cũng để lộ phần nào ý đồ. Họ sẽ ép cho đối phương phải một là cấm đi Kalia, Kaza hoặc là Châu. Nói chung là những con tướng có khả năng khống chế mạnh để kết hợp combo với cả con bài God đều sẽ bị gọi là hạn chế đi. Thậm chí là Glue vẫn còn đó để có thể thực hiện cùng với con bài God này. Beric cho dòng vào đây cũng quay trở lại khá là nhiều. Akai đi rừng cũng là những cái vị tướng mà chúng ta thấy được là tại giải đấu vòng loại của ASIAD lần này thì các đội tuyển đang được đem ra vận dụng lại. Harley đã có dành cho bên phía team của Uzbekistan. Đây là một vị tướng bắt lẻ. Như vậy thì họ sẽ thực hiện một cái bài đánh bắt lẻ rất mạnh ở giai đoạn đầu game với Châu kết hợp cùng với lại vị trí của Harley. Và rõ ràng thì God là một cái miếng mồi rất là thơm bởi vì cái khả năng cơ động đến từ God không phải là quá cao. Và khi sử dụng cho mình cái ma năng huyền bí thì God sẽ cần phải cố định vị trí của bản thân lại. Một cái tốc biến sẽ rất khó để có thể là thoát khỏi một cách truy đuổi nhiều nhịp đến từ cả Harley cùng với vị trí của Châu. Đã có sự bổ sung thêm lượng sát thương đầu ra ở giai đoạn đầu dành cho chàng Khalid. Khalid thì vừa mới được giảm đi cái thời gian hồi chiêu đến từ lưu xa thủ hộ, đâm ra thì khả năng hồi máu và trụ lại đường dành cho vị tướng Khalid sẽ là cao hơn. Và lượng sát thương đầu ra đến từ cái lưỡi kiếm thì sẽ đem đến một cái khả năng là chiếm tầm nhìn và đẩy lính nhanh ở khu vực đường giữa dành cho bên phía team của Kazakhstan. Harit đã được lấy ở khu vực đường vàng và như vậy sẽ là cái kèo đấu Harit kết hợp với lại Clot thôi. Chúng ta sẽ thấy được rất là nhiều lần rồi. Clot thì sẽ đem đến cái lượng sát thương ở giai đoạn cuối game. Harit cũng tương tự như vậy nhưng lượng sát thương của Harit sẽ lên sớm hơn so với cái bài Clot này khi đạt được cho mình cấp độ 4 và ít nhất 1 đến 2 món trang bị. Cấm đi ở phase 2 sẽ là Universe. Đây là một con bài mà có thể tham minh cái chiêu 2 của Harley hoặc là cái chiêu 2 đến từ con bài xạ thủ Clot ảo ảnh 3 chiều để hất tung và sau đó dùng sát thương. Một pha tính toán cũng đang rất chắc cốp để có thể giúp cho Clot không quá gặp nguy hiểm trong một pha giao tranh 5 năm. Và ngoài ra thì phía của Uzbekistan thì như đã thấy cũng đang hướng tới một bài bắt lẻ với cả Châu cùng với cả Harley. Ngược lại thì phần của Kazakhstan họ lại không kết hợp thêm với cả Kalia mà chọn cho mình Khalid và sau đó là Harit. Thì đây cũng sẽ là một nước đi khá an toàn. Họ cũng không nhất thiết là phải bắt lẻ, họ chơi một combo xanh 9 5 năm luôn được. Cấm đi cho mình hai con tuyến đường giữa sẽ là Jusin cùng với cả Zetian. Và phía bên kia lựa chọn cuối cùng của họ sẽ là Leomot, cấm đi thêm một vị tướng đi rừng nữa. Nhưng hiện tại thì nhìn qua vẫn còn lại Fedrin, một con tướng rất mạnh mẽ trong tay của người chơi Nepo Museno ngày hôm qua. Một cái chơi mà tôi cũng không thể bỏ qua được vì anh ta đang là top 1 rừng của thế giới hiện tại. Nên chúng ta sẽ thường phải gọi là nói chuyện với anh ta nhiều hơn. Và bây giờ sẽ là lần pick tiếp theo dành cho phía của Uzbekistan ở lần pick thứ 4. Sau khi có sát thương duy trì, có sát thương kết liễu rồi, họ có thể mở ra một khu vực đường giữa hay chăng và giấu đi con tướng đi rừng. Tuyến đường giữa bây giờ thì cũng đã mất đi khá là nhiều, thì có lẽ là còn một Lilia. Một Lilia vẫn đủ ổn để có thể chơi được với cả God, nhưng tạm thời họ vẫn quyết định là giấu đi và mang ra Tezitla trước khi mà số lượng tướng được kinh nghiệm cũng bị hạn chế đi khá nhiều. Với hai chất tướng đầu tiên, Châu cùng với chữ Harley thì thực hiện bài đánh bắt lẻ, đâm ra thì Clot này sẽ cần một vị tướng khác để có thể là thực hiện bài combat tổng. Terra sẽ là một cái vị tướng khá khỏe ở khu vực được kinh nghiệm. Với việc bỏ đi cái phần năng lượng thì cái khả năng trụ đường sẽ khỏe hơn. Chiêu cuối sẽ đem đến một cái tầm để có thể combat tổng tốt hơn, giữ chân. Nhưng bên phía team của Kazakhstan đã có lựa chọn dành cho bản thân của họ. Họ có được cho mình một Jisusen. Rất lâu rồi thì chúng ta mới thấy được là Jisusen hay được trọng dụng.
bởi vì cái phiên bản hiện tại các vị tướng thật ra là các đội tuyển họ đem các vị tướng tanh đi rừng nhiều hơn, chống chịu đi rừng nhiều hơn, và Lapu sẽ được có ở khu vực đường trên để gia tăng khả năng băng cản ra tuyến sau. Và ít ra thì ở cái tình huống tranh chấp dược thần đầu tiên, Lapu sẽ tạo ra một cái sự khó chịu nhất định ở các cái việc mà có thể giữ chân được, đó là cái góc vào đến từ vị trí của Harley. Bây giờ sẽ là lúc mà bên phía của Uzbekistan cùng với Kazakhstan đưa ra hai lượt cấm cuối cùng, bên cấm đi cho mình pháp sư, bên cấm đi cho mình rừng, đó là Leo Mod. Và rõ ràng họ đều hướng tới cho mình chiến thắng đầu tiên trong cặp trận đấu mở màn. Và đây là hai đội tuyển đều đã thi đấu một trận và đều có được cho mình chiến thắng một cặp trận BO3 thắng lợi. Vì vậy mà dù là thắng trong cặp trận đấu này với tỷ số bao nhiêu đi nữa thì vẫn sẽ khiến cho cái tỷ lệ ở lại tại bảng đấu C dành cho Kazakhstan hoặc Uzbekistan cao hơn rất là nhiều. Và cái quan trọng là họ sẽ cần phải có thêm hệ số phụ để tranh chấp với cái bảng đấu còn lại, khi như đã biết là chúng ta sẽ lấy 2,5 đội tuyển ở là hai bảng đấu đó. Thế nên là một cái chiến thắng với số thời gian ngắn ngủi hay là một chiến thắng tuyệt đối nó đều đem về hiệu số điểm bất hẳn so với cả những trận thắng vất vả hơn. Và ở đây sẽ là phần đi rừng của hai người chơi, họ sẽ đều hướng cho mình tới những con bọ và đều đang nằm ở phía bên trái bản đồ. Phía của anh chàng Uzbekistan chọn mình con bùa ở phía đường trên cùng với cả Glot, và đây thì cũng là một con bọ phía bùa tím cùng với cả Harris thôi, nhưng Harris có vẻ như là cũng dẫm rất nhanh, anh ta sẽ di chuyển ra khu đường của mình. Còn trong cái đó khu đường giữa thì Khalif đang một tình huống lao ra rất vội vàng và liều lĩnh, khiến cho người chơi phía kia là Châu cũng phải e ngại phần nào. Anh ta quyết định recall về khi mà cảm thấy rằng tầm này ở lại cũng không giúp gì nhiều được cho người chơi đường giữa của mình, và việc biến về nó sẽ an toàn hơn. Trong cái đó thì hai người chơi đường giữa thì có lẽ là cũng không phải chạm tay vào công việc chính là mấy, chỉ cần đứng ngoài xả đam thôi. Một bên đắp cầu, một bên thì tích cho mình cái thiên kích nổ hoặc là cái tinh xâm lấn đã đủ rồi. Và ở đây thì người chơi đảo đường của phía Kazakhstan vẫn đang khá tự tin đến từ việc anh ta có cái lưu xa thủ hộ, chỉ cần ở lại chờ thời gian hồi chiêu và tiếp tục sinh tồn là đủ rồi, không cần phải recall như là người chơi châu phía bên kia. Nhưng đừng quên đây là map thi đấu có cái máy bay, nên câu chuyện là kể cả bạn có recall về thì cái tốc độ ra đường cũng đang là khá nhanh. Những cái bước di chuyển đầu tiên đến từ cả hai bên tương đối là chậm nhịp và du ngủ người xem, tuy nhiên thì nó cũng chỉ là những cái bước để có thể đạt được cho mình cấp độ 4 sớm đến từ cả hai phần rừng thôi. Khi có được cho mình cấp độ 4, chúng ta thấy được những tình huống giao tranh sẽ nhiều hơn, bởi vì Jiusin và Harley là hai vị tướng bắt lẻ và cây sát thương giao tranh nó khá là nhanh. Ở đường dưới đấy rồi, vừa nói xong cấp độ 4 có ma trận thủy thần được dồn vào, người mất máu đó là Lapu trong tay của Mamilen, anh ta bị tấn tiến, đó là một tình huống dồn sát thương rất tốt đến từ bên phía team của Uzbekistan. Ngay sau khi đạt được cho mình cấp độ 4 đến từ vị trí của Harley, họ tham minh được cái việc mà Mamilen lên rất cao. Anh ta đầu tư cả tốc biến nhưng vẫn phải nằm xuống, đâm ra là cái tình huống tiếp theo bên phía team của Kazakhstan sẽ thiếu đi một cái công cụ rất tốt, đó là đấu sĩ bất khuất kết hợp với lại tốc biến của Lapu để tạo ra cái sự bất ngờ. Dù thần đang có ở đây, nhưng ít ra thì cái trừng phạt đến từ Seric vẫn đang có. Trừng phạt sẽ là 50-50, tiếp tục tạo ra áp lực đến từ Kusepop. Anh ta tấn công của Terrota thì các bạn là hơi khó. Châu đang câu đam và đó là tình huống cấm địa tử thần tốc biến hại người và lao ra tấn công luôn bên phía team Uzbekistan, mất đi cho mình Châu tại của GS rồi, do S rồi, và rùa thần sẽ thuộc về vị trí của Seric. Một tình huống phản giao tranh rất nhanh đến từ Kazakhstan khi họ nắm bắt được cái thời cơ là bên phía đối phương vẫn chưa đạt được cho mình các cái chiêu thức quan trọng đến từ Châu để có thể đá ngược lại ra, và đồng ý là một tình huống mở tốt đến từ Sutamot, nhưng mà anh ta cũng chỉ có một thân một mình để lao vào mà thôi. Tuyến sau đã không thể nào can thiệp được đến từ bên phía team Uzbekistan rồi, tiếp tục dí theo vị trí của Salamat, và đó là một tình huống đánh rất hổ báo đến từ Châu khi thấy được là Sun đang có mặt ở tuyến sau. Nhưng nếu anh ta lao vào sâu trong tình huống mà bên phía đối phương có tận 4 người thì sẽ là một tình huống rất nguy hiểm dành cho Rammer bên phía team của Uzbekistan. Một sự kết hợp trước quá nhập, và chúng ta cùng nhìn lại pha replay đó khi mà Ruta Mode anh ta đã lao vào cân hết hai con tướng của đối phương rồi, nhưng khu vực rừng lại không thể ăn được con rùa nhanh trong tay của người chơi đó là Harley, và từ đó tạo ra cơ hội dành cho team của Kazakhstan. Họ lại chiếm lên lợi thế về mạng tọa gục là 2-1 so với cả Uzbekistan, đang nhắm tới khu vực trên khi có cả Harris cùng với cả Kusepop, nhưng quyết định sẽ là đánh dọa dẫm thôi, chứ không muốn lao vào sâu đậm gì cả. Combo bắt lẻ của họ tốt hơn vẫn sẽ cần phải có Harley cùng với cả Châu, còn hiện tại thì những pha di chuyển khác thì sẽ chỉ mang tính chất là đi đẩy đường bảo kê và gọi là tìm tầm nhìn mà thôi. Và hiện tại thì lượng tiền vẫn đang nghiêng về phía của Kazakhstan là khá nhiều. Họ vừa có rùa, họ vừa có mạng, dù rằng mất đi cho mình cái chiến công đầu cũng là khá đáng tiếc, nhưng không sao cả. Giờ thì họ sẽ đang muốn tổ chức một pha bắt lẻ xuống khu vực dưới từ Uzbekistan chăng. 4 thành viên đang bắt đầu di chuyển và Lapu ngửi thấy mùi gì đó không thơm, anh ta chủ động lùi về sau khi mà các cái đường khác đều mất tích dấu của Son, của Zori hay là của Mama Rasulullah. Bây giờ thì hai bên cũng đang rình rập nhau ở khu đường giữa. Tôi cần chiếu tới khu đường giữa cơ. Cameraman chiếu hơi nhầm chỗ thì phải. Và đây rồi, đường giữa đang có rất đông những mục tiêu đang tập trung lại, nhưng hiện tại thì mọi thứ cũng đang hơi bế tắc. Họ chuyển hướng sang khu đường trên, một pha nhắm từ cái phía tốt của chơi Seric,
nhưng sát thương là chưa đủ. Zoto vẫn có thể đuổi về được cùng với cả kéo anh vào chiều của mình. Và phía bên kia liệu rằng có phản giao tranh hay không đây? Không thể bọc đầu được, dù rằng là Cedric đã mất đi trục cuối rồi. Nhưng có lẽ là sau khi mất trục cuối thì anh ta cũng biết được rằng là tầm nhìn của Vương ra sao. Anh ta cũng chủ động lùi về được và Zoria ở đây đang lao vào khá đơn độc. Anh ta bị dí bởi một cái mang huyền bí của Salamat. Và bạn ngay lập tức đổi lại là Son tung ra một thao tư thể và cũng cướp được mạng của Kusepop. Hai bên trao qua đổi lại và đều chỉ mất đi cho mình người chơi đảo đường mà thôi. Kusepop phơi đen là anh ta chưa kịp dùng tốc biến thì có thể đuổi về được. Sát thương từ một con IV với những pha thiên thích nổ là quá đau. Và bên kia cũng thế nhá. Zori cũng không kịp dùng tốc biến. Hai anh chàng này khá là tiếc chiêu phép bổ trợ của mình. Chứ thật ra nếu dùng thì cũng không phải có bạn nằm xuống đâu. Joseph anh ta hơi tự tin với khả năng cơ động đến từ một con trâu và xem thường sát thương đến từ đối phương, anh ta đã phải nằm xuống. Còn nguyên tốc biến ở trên người và rõ ràng thì đó cũng sẽ là một cái điểm khiến cho Uzbekistan bị chững đi cái nhịp kiểm soát rùa thần thứ hai. Tiếp tục quay ở khu vực đường giữa, đó là một cái sóng hắc đó là một cái mana huyền bí được dồn vào đến từ Harley và nó tìm kiếm được một phần nhỏ lượng máu đến từ con bài Khalid mà thôi. Salamat giữ vị trí rất tốt, anh ta đứng ở tuyến sau thì cái kia được bật lên. Chấn Sơn được bật lên thì đúng hơn, một tình huống thả bi cầu vào, tiếp tục là sóng hắc ám sấy rất nhiều sát thương đã đến từ Zodiac, nhưng đường sau thì rùa thần đã được kiểm soát đến từ bên phía team của Kazakhstan rồi. Tình huống mà Zodiac chật kịp với những người đồng đội của mình. Uzbekistan ngày thi đấu hôm nay họ đang chưa tìm kiếm được đến nhau và bên phía team của Kazakhstan thì họ lại đồng đều hơn. Tiếp tục thả bi cầu trúng được 3 thành viên bên phía team đối phương, bàn cờ dựng ra nhưng chỉ trúng một mình, đó là Mamilen mà thôi. Anh ta nhẹ nhàng đứng lại nháy một cái biểu cảm rõ ràng tôi đâu có ngại. Và sau cái tình huống tranh chấp đó thì sẽ tiếp tục là rùa thần thứ hai dành cho bên phía team của Kazakhstan. Đúng thực sự là ở bảng đấu này thì cái phong độ của Kazakhstan như ngày thi đấu đầu tiên họ vẫn đang rất là bay và vượt trội hơn so với bên phía team của Uzbekistan. Nhưng đó chỉ là cái thời điểm mà chúng ta thấy ở trong tình huống giao tranh vừa rồi mà thôi. Vẫn là cái đội hình có khả năng bắt lẻ được, nếu như họ dồn sát thương nhanh được vị trí của Harit hay vị trí của Jinsin thì vẫn có thể kiểm soát ngược lại được các tình huống giao tranh lót tiếp theo đến từ bên phía team của Uzbekistan. Một Cedric đang có cho mình là 4 mạ gục trong tay của Jinsin thì đây sẽ là một cái quân cờ rất nguy hiểm. Chỉ cần trúng một combo của Jinsin thôi thì những vị tướng khỏe như là Châu hay là Rutamot có mà thở được. Và khi mà Rutamot cũng đang chỉ có cây đây là 02, anh ta sẽ hơi thiếu đồ và thiếu khả năng chống chịu, giúp cho Zoto được bắn cùng với cả cái đều được công phá. Đây là một cái điểm trừ rất lớn trong một combo của họ đang muốn tạo ra với đường vàng, đường giữa và đường trên. Còn combo đảo đường và rừng thì sẽ chỉ mang tính chất bắt lẻ mà thôi, nhưng họ cũng chưa bắt lẻ được nhiều. Có chăng thì Mama Rasun thì cũng chỉ có 2 mạng từ đầu tới giờ, một mạng hỗ trợ, một mạng kết liễu, và như vậy thì chưa đủ để so được với cả một set bên kia. Anh ta đang vượt trội với cả cấp độ, vượt trội với cả mã gục. Có dần trận đầu với chi của Zoto, không có đường về nhà nữa rồi và sẽ là mạng thứ 5 dành cho Kazakhstan. Đang là khá dễ dàng. Có tình huống mà Zoto quá tự tin, anh ta không có trụ nhưng anh ta vẫn lên rất cao và khi mà không thấy Cedric anh ta không lùi về, và đó là cái giá phải trả ở trong thứ 7 này. Và Cedric thì lại có một cái chấn sơn để có thể lấy tầm nhìn, anh ta rất xanh với 401 ở trên người. Đây là một con Jinsin theo dạng sát thủ và xạ thủ đâm ra nó rất là mạnh. Tiếp tục tìm kiếm vào Joseph nha, đã được Mãnh Long Quá Giang về, người bị dồn là Khalid, anh ta còn lưu xa thủ hộ, anh ta là cố gắng để hồi lại lượng máu, anh ta có thể nằm nhưng đổi lại thì sẽ là một tình huống mà kéo theo được là Rutamot. Đó là một cái pha mà đầu tư cũng hơi thơ anh quá đến từ vị trí của Châu. Tại Joseph anh đồng ý là anh ta cũng phải làm một cái điều đặc biệt như vậy, nhưng mà sau khi mà đầu tư vào một con bài tanker bên phía team của Kazakhstan thì họ sẽ chẳng còn một cái công cụ gì để tranh chấp cho mình cái tình huống rùa thần cuối cùng của ván thi đấu này. Và đang là trêu đùa đến từ vị trí của Cedric, lướt vào với mất dấu, chém tay nội tại rút ra và không mất chút nào là mồ hôi đến từ vị trí của Cedric, thậm chí là còn mở ra cơ hội để kiểm soát được cho mình, đó là cái trụ đứng dưới ở đầu tiên dành cho Harit cùng với vị trí của Jinsin, hai chủ lực, hai ngòi nổ sát thương đến từ bên phía team của Kazakhstan đang rất xanh, và đường trên thì cũng sẽ là một cánh đẩy dành cho Mamilen. Như vậy thì Kazakhstan đang có được cho mình cái cơ hội để có thể kết thúc ván thi đấu này nhiều hơn bao giờ hết. 5.400 tiền cách biệt ở phút thi đấu thứ 8 là rõ ràng sức mạnh vượt trội đến từ line up đội hình của họ đang là nhiều hơn. Chúng ta thấy được là chênh về tiền đã là 2.000 đến từ vị trí đường vàng, và đi rừng cũng tương tự là như vậy, chênh rất là nhiều đồ. Và chúng ta sẽ thấy được con Harry này vừa bị giảm đi sức mạnh rồi, và nếu như thọt đồ như thế này cái khả năng dồn sát thương sẽ là không có. Tiếp tục đi farm rừng thì gặp ngay đó là Mamilen, tâm nay đi rừng bạn đi rừng tôi thôi. Kazakhstan kiểm soát rất tốt cái việc mà góc farm đến từ Uzbekistan, đặc biệt là người chơi đi rừng của họ. Tiếp tục đi cầu vào, trúng được vị trí của anh chàng Carlos, ngay lập tức phải đầu tư cho mình đó ảo ảnh vào chiều. Hyukin được thả vào, người mất máu là Joseph, tiếp tục ở lại đến từ Rutamot, nhưng một mình anh ta thì quá yếu đi, các tần phá lực quay trở ngược lại, giam chân được hai người và săn bắt buộc phải tốc biến ra sau. Rutamot cũng tương tự là như vậy, Zotop thì đúng hơn. Và một tình huống mà Kusepop anh ta đầu tư cái chiêu cuối để cố gắng tạo thêm một cái điều kiện nữa dành cho Kazakhstan chiến thắng giao tranh, thì anh ta đã phải nằm xuống. Thì sát thương đốt là rất đau, một cái trọng tiễn xuân thấu cực kỳ đẹp đến từ Cedric,
Và chúng ta thấy được rằng con Cloud này trong tay của Zotop đang không được chơi game trong những cái tình huống mà anh ta cố gắng đứng lại hay là tìm góc để động lực công phá sấy vào đội hình đối phương. Một lối chơi rất nhịp nhàng từ phía của Kazakhstan. Họ luôn hy sinh được cái chơi không có quan trọng, đó là Kusepov với cái đề 03 rồi, nhưng hiệu quả mà anh ta mang lại là rất lớn. Mỗi lần anh ta hy sinh thì anh ta cũng đều kéo theo những cái phép bổ trợ của đối phương hay là một vài mã gục. Về tại thì những chủ lực như là từ xã thủ đồng vàng, đứng giữa là Salamat hay là Seric ở khu đường rừng đều cực kỳ xanh. 3 nguồn đam từ phía của Kazakhstan khiến cho Uzbekistan không có đủ căn phòng thủ khi mà Rotamus đang cực kỳ yếu. Cùng với đó là Zoriel cũng không có nhiều pha bắt lẻ đủ ổn với con bài trâu này. Và hiện tại thì anh ta cũng đang cố gắng để có thể lập công chuộc tội, nhưng có vẻ là hơi khó vì thể này là quá trễ mất rồi. Cách biệt là 6.000 tiền, một con số đủ ổn để Kazakhstan có thể vui đùa với đối phương. Lao ra chấn sơn hơi xịt một chút chứ không sao, sơn đến tay là đủ nhiều. Mạng dành cho người chơi xã thủ đồng vàng, sau đó sẽ cần tới vị trí của Zoriel. Anh ta này không lùi về kịp được dù rằng đã đầu tư tốc biến rồi. Không, câu chuyện mà với... anh ta đầu tư tốc biến để đá pháp sư đối phương về nhưng không ai hứng cả. Và đó tình huống lại tiếp tục là chật nhịp đến từ Uzbekistan. Họ đang làm cái gì đấy ở trong ván thi đấu này và tôi thấy được rằng chắc là trước cặp trận đấu này thì có một vài tình huống là không ăn khớp rồi ở trong lineup đội hình, không biết là nói chuyện với nhau có phù hợp hay không. Đã có được cho mình một cái giáp hoàng kim đến từ vị trí của Châu và đội hình bắt lẻ gần như là đã không bắt lẻ được và thậm chí còn bị bắt lẻ ngược lại. Chúng ta sẽ xem lại pha giao tranh này. Đây ở tình huống mà Zoriel anh ta tốc biến lên đá pháp sư đối phương về, nhưng mà làm gì có ai để hứng dành cho anh ta đâu. Và đối phương lại có vượt trội cái lượng sát thương đến từ Chivisin hay là một Salamat vẫn còn đủ cái công cụ trên người. Thì đó đã là mạng thứ 10 dành cho đại diện của Kazakhstan. Lót đi ở khu vực cánh đường trên. Và đây là một tình huống đép nhà sẽ rất khó khăn dành cho Uzbekistan khi đối phương đang có một Salamat 206 với một cái ma năng huyền bí và một con Hyrik cực kỳ xanh. Đã có pha lê ánh sáng ở món trang bị lớn thứ 3. Và tốc biến lên cố gắng tạo một điều đặc biệt, nhưng Tesla và Châu đã không thể nào ở lại được. Chúng ta bớt bay màu quá nhanh như đã nói rồi. Sát thương đến từ một con gót là cực kỳ nhiều. Và thậm chí là còn Godline dành cho Seric nữa khi anh ta tìm kiếm được luôn xạ thủ với phía team Uzbekistan. Vỡ trận thật sự. Sau một tình huống cố đấm ăn xôi, họ có thể lui để có thể đem con lót này mà. Thì có lẽ là cũng muốn kết thúc đấu sớm cũng được. Tôi nghĩ rằng là với trận đấu này thì thế trận đã không còn thuộc về Uzbekistan nữa. Họ có thể suy nghĩ tới việc là nhanh game, giữ thể lực và tìm kiếm cơ hội ở trong ván thiếu thứ 2. Nhưng ván thiếu này thì không có cơ hội nào nữa cả. Một Seric 7 công. Đây là một con tướng có thể coi là thay cho cả anh chàng xã thủ đường vàng luôn cũng được. Quá khỏe ở phút thứ 11. Đây là thời gian mà đội tuyển của Kazakhstan đang ở thế mạnh nhất. Họ không sợ kéo lết khi mà một Zoto cũng đang rất yếu. Người ta vừa có tình huống lao ra thử nghiệm sức mạnh một tí thì cũng đã bốc hơi ngay lập tức. Còn bây giờ thì là rút ra bớt một con bài tanh với Tesla, nhưng hãy nhìn đi, lớp máu này cũng chỉ hơn tờ giấy một chút mà thôi. Có thêm trụ công trình thứ 2 ở phía đường dưới và tiếp tục nhắm tới cái thế sân bay dành cho Uzbekistan ở đường giữa. Và giờ thì họ có thể suy nghĩ về việc là chờ lốt hoặc là đánh cực công luôn cũng được. Và sút vào của Zoriel thành công không được Mamilen, nhưng cũng chỉ để thế mà thôi, cũng chỉ là trên đường tanh chứ không hẳn là một ai đó có khả năng sát nào cả. Và Kazakhstan họ vẫn tự tin đi về, họ cũng thôi thì hoan hỉ cho bạn một mạng cho nó gọi là vui vẻ, chứ bây giờ đè ép quá cũng không hay. Cách biệt vẫn đang là gần 12.000 tiền. Và chúng ta cùng xem lại pha replay trước đó, một thiếu mà Zoriel cũng muốn lao ra, nhưng tất cả những thứ anh ta nhận được thì sẽ chỉ là cái mana huyền bí của God mà thôi. Sấy cực đau, con Zoto thì đã chạy về gần tới trụ hướng sau rồi, nhưng sát thương từ những đòn đánh tay của Seric vẫn kéo tới kịp và khiến cho anh ta phải nằm lại. Ra thì đẹp nhưng mà xạ thủ thì không vào được, pháp sư cũng không thể nào đặt bàn cờ được, thì cũng chỉ là một cái con bài chống chịu thuần mở combat mà thôi đến từ Zutamot. Bây giờ thì họ đã có được cho mình một cơ hội để có thể đép nhà, nhưng mà nhà trở thành một cái chòi canh và rất là trống vắng. Lính sẽ đẩy ở cả 3 cánh và nếu như họ không có người ở nhà cắt cử ra để đép lính thì họ sẽ mất đi cho mình cái ván thi đấu này nhanh mà thôi. 9 giây lót ra. Và nếu như thật ra thì họ bỏ lót cũng không được mà họ ra lót cũng khó cơ, tại vì họ đang bị chênh lệch dẫn tới 11.000 tiền. Đây là con số mà chúng ta thấy được cái lượng sát thương nó không vào máu được đến từ bên phía team của Uzbekistan để có đánh ngược lại bên phía team của Kazakhstan. Tiếp tục kiểm soát được cho mình con lót này, tốc độ ăn là cực kỳ nhanh đến từ Jiusin. Harit cùng với vị trí của God, họ để đó là một mình Khalid đứng đầu cao và thôi là Pulapu lao vào một cái bàn cờ dựng ra từ YV, nhưng Zutamot lại bao vào một lần nữa rồi, được một cái phán là cố gắng lại rút lui đến từ Zotop. Và Zotop thì đúng hơn, và anh ta đang cố gắng để chạy đi nhưng dí theo đến từ Kusetop, và đó là một tình huống hủy diệt đi xạ thủ bên phía team của Uzbekistan. Chắc chắn rồi, họ đang muốn kết thúc ván thi đấu này nhanh, nghĩ tới phần bán pick ở ván thi đấu thứ 2, tiết kiệm sức lực. Chứ cái line-up đội hình này mà bắt lẻ ở giai đoạn đầu game không được, đến giai đoạn cuối game thì chắc chắn là cực kỳ yếu khi thiếu cái khả năng chống chịu. Và bên phía team của Kazakhstan nhẹ nhàng bóc thêm một vài cái KDA nữa và sau đó họ kết thúc ván thi đấu đầu tiên này.
ở phút thi đấu thứ 14 với 13.000 tiền cách biệt theo phút dành cho Kazakhstan. Một chiến thắng cực kỳ dễ dàng dành cho Kazakhstan. Và ở pha cuối thì tôi khá ấn tượng với tình huống của anh chàng gọi là đảo đường cơ. Anh chàng Khalib này đứng trong combat lâu đến như vậy mà anh ta không thể bị nằm xuống. Anh ta Anh còn ta đứng chỉ xa cần thủ hộ. chờ những cái chiêu thức khống chế bị gọi là dùng hết thì anh ta bật lên cho mình cái liên sát thủ hộ thôi. Anh ta ngồi thẳng ở đấy luôn. Anh ta giải chiếu, anh ta ngồi nằm vườn ở đấy, sát thương cũng là không đủ. Và tới khi mà tất cả đối phương bị đánh ngược trở ra thì anh ta cứ thế mà ngồi dậy tiếp tục đuổi theo với các tàn phá hay là một số chiêu thức khác. Và đó là một trận đấu có thể nói là cực kỳ tuyệt vời từ Kazakhstan. Và nếu như chúng ta có thể gặp được đội tuyển này ở vòng tiếp theo thì đây sẽ là một đối thủ đáng gờm đấy. Tôi thấy là họ đánh cũng rất mượt mà. Nhưng về phần của Uzbekistan thì họ đang bị chật nhịp trong nhiều tình huống khác nhau. Từ những tình huống mà bắt lẻ hay là những tình huống combo 5 năm. Có những pha mà kiểu dạng đội hình họ đã chủ động bỏ rồi thì Zoriel lại tiếp tục lao ra để có thể là sút đối phương về. Nhưng câu chuyện là không có đam. Và cứ thế 1 đến 2 lần thôi nó đã trở thành một cái điểm yếu rất khó để cải thiện ở trong ván thi đầu tiên. Và mong rằng ở trong ván thi thứ hai họ có thể nhìn ra được phần nào cái điểm sai của mình và tiếp tục gọi là chiến đấu được với cả phía của Kazakhstan. Lab đội hình với phía team của Uzbekistan thực sự là họ không ăn khớp với nhau. Từ cái lối vận hành của họ cho đến cái việc mà ban pick tướng ở Haley với Châu đồng ý là một cái tình huống mà họ có thể là bắt lẻ được của đối phương về, nhưng mà Clot với lại Tesla thì sẽ là phục vụ cho combat tổng và Haley với lại Châu thì nó lại hơi khó. Và rõ ràng là cái phần ban pick đã khiến cho Uzbekistan gặp rất nhiều khó khăn và trong cái lối vận hành của họ nữa chưa tìm kiếm được đến nhau. Chắc là chưa thuộc về nhau thôi. Và bên phía team của Kazakhstan thì tiếp tục có được cho mình một chiến thắng nữa để họ gia tăng cái khoảng cách với đại diện của Uzbekistan đang được xem là cùng hệ số ở bảng đấu C. Và chúng ta sẽ đợi đến ván thi đấu thứ hai. Với phong độ hiện tại thì Kazakhstan tôi đang có một cái niềm tin và hy vọng rất lớn là họ sẽ có thể kết thúc ván thi đấu này luôn ở cái cặp trận đấu thứ hai mà không phải kéo dài đến ván thi đấu thứ ba. Và chắc chắn là chính họ cũng sẽ muốn kết thúc nhanh thôi để có thể là không lộ ra quá nhiều bài, tiếp tục là có thêm một hệ số đẹp và tìm kiếm tấm vé chắc chắn đi vào vòng tiếp theo. MVP trong ván thi vừa rồi không ai khác sẽ là Cedric, một cái chơi đã có cho mình KD 807 cùng với cả con tướng Ji Sun. Đây là con tướng không được các đội tuyển khác trọng dụng lắm, nhưng khi mà gặp một đối thủ không cùng đẳng cấp thì anh ta sẽ thể hiện ra một màn hủy diệt với cái lối chơi hoa mỹ, bởi con tướng này cũng có bộ combo từ vũ khí ngắn tới vũ khí dài đổi liên tục và chỉ cần tung ra cho mình cái thuyền kim kỳ đủ chuẩn xác thôi thì cô này là rất khỏe. Lượng đồ anh ta lên thì rất đầy đủ rồi, với đâu đó là 5 trang bị lớn, tính cả cái giày đi thì 5 trang bị lớn. Lượng vàng mỗi phút là 846 và khả năng tham gia tranh lên tới 88%, rất cao. Còn tổng quan thì là 14 phút 07 chúng ta đã kết thúc ván thi đấu đầu tiên trong buổi chiều ngày hôm nay. Lượng vàng cách biệt là 14.000 tiền, một con số ngang với cả thời gian luôn rồi. Và những cái trụ là 90 có thể coi là perfect game luôn cũng được với công trình. Còn mạng thì cũng sẽ bị mất đi tầm 5 mạng trước phía của Uzbekistan, nhưng đó cũng chỉ là một con số không đáng kể. Mùa cam, mùa tím thì cũng đều bị thua thiệt chắc chắn rồi. Khi mà thua thì khu rừng của bạn cũng sẽ là rừng của tôi. Còn rùa là 3 con. Tính ra là phía của Uzbekistan đã để lỡ đi con rùa đầu tiên. Điều đó khiến cho họ mất đi cái nhịp để có thể là tiếp tục snowball với combo Châu cùng với cả Haley. Chứ quả đó mà Haley cùng với cả Châu có được mạng, có được rùa thì chưa chắc trận đấu này nó đã dễ dàng dành cho Kazakhstan đâu. 14.000 tiền tầm này chắc là thay tôi hoặc là anh Slide vào đi rừng hoặc đi beat thì chắc cũng win. Dễ quá. Ván thi đấu thực sự mà nói là như vậy dành cho bên phía team của Kazakhstan. Khi họ chênh lệch về cái lượng đồ, lượng trang bị gần như thì ai đánh cũng sẽ khó có thể nói là để thua được thôi, trừ khi mà chôn của quang game. Đây là cái lượng sát thương chênh lệch từ đam gây ra, đam chống chịu thì thực sự là bên phía team của Kazakhstan họ gần như là full 100% đỉnh nóc kịch trần rồi. Và chúng ta sẽ tiếp tục ngồi lại và chắc là cũng không cần phải nói quá nhiều về các ván thi đấu đầu tiên, đúng không? Vì phía team của Kazakhstan họ có một cái phong độ hủy diệt đến như vậy rồi và chắc là sẽ cần phải đến ván thi đấu thứ hai để xem Uzbekistan có đưa ra một cái chiến thuật mới hay không, khi mà họ cũng đang là một đội tuyển có thể nói là cơ hội ở lại tại bảng đấu C này và nhận tấm vé đến với Nhật Bản là rất cao. Và nếu như họ cứ đánh như cái kiểu này thì tôi tin chắc là nếu sau này họ có đối đầu với đội tuyển Việt Nam hay bất cứ đội tuyển nào thì họ khả năng cao họ sẽ bị loại sớm thôi. Và rồi thì các bạn để ý tới cái sát thương rùa thì nó rất là ít, nó chỉ 800 so với cả 40.000 đam tổng vào các mục tiêu lớn. Tôi đang nghĩ tới cái chiến thuật ngày hôm qua của Việt Nam. Là Việt Nam ngày hôm qua chúng ta đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Philippines, chúng ta cũng đánh theo kiểu dạng là bỏ hết rùa để chúng ta farm người. Đó là một lối chơi khiến cho chính đội tuyển Philippines cũng đã phải bất ngờ và gặp nhiều khó khăn trong cả 3 ván thi đấu. Nhưng lần này thì phía của Uzbekistan họ lại không làm điều đó, họ bỏ rùa thật đấy nhưng lại không farm được người.
Đấy là vấn đề lớn. Đấy, chứ đáng ra của đấy bỏ rùa mà đi canh tác được các khu vực khác như là đường vàng hay được kinh nghiệm để có thể gia tăng sức mạnh cho Harley, thì tôi nghĩ rằng họ cũng có thể tạo ra được sự bất ngờ hay là những áp lực lớn hơn hẳn so với cả cái đấu chơi vừa rồi. Trận đấu vừa rồi thì họ kiểu dạng vẫn cố ra hang rùa nhưng lại chỉ ra nhìn thôi. Họ cũng không gây ra được tí sát thương nào vào hang rùa cả. Họ chỉ đứng ở ngoài loanh quanh và chờ đối phương bắt lẻ trở lại. Thực sự thì cái khả năng mở giao tranh của họ cũng có là từ Châu cùng với cả Tezla. Và đầu tiên anh chàng Tezla ra chiêu rất đẹp, dùng chiêu cuối lách điện tử thần cùng với cả cái tốc biến rất chuẩn chỉ để hết tung hai người. Nhưng sau pha đó thì đồng đội đã không theo kịp và anh ta kiểu như là kiểu bị tụt mốt ấy, anh ta bị thất vọng. Thế là sau đó anh ta kiểu không thể làm được những pha như thế nữa và cứ thế thôi. Và câu chuyện là một chút ý chí nó đang dần bị mài mòn. Chứ còn nếu như chúng ta thấy ngày hôm qua khi chúng ta gọi là chiến thắng được một trận đấu ý chí nó dâng cao, nó kéo theo những cái điều khác, như kiểu là một cái aura được búp vậy. Và ở đây chúng ta sẽ tiếp tục đến với cả trận đấu thứ hai trong kèo đấu BO3 giữa Kazakhstan cùng với cả Uzbekistan. Map thi đấu là mở rộng sông. Một map mở rộng sông và tăng tốc độ dòng chảy và các cái việc mà phần rùa nó sẽ mở rộng hơn, cho phép là cái việc đội tuyển sẽ giao tranh nhiều hơn. Và cũng là một cái lợi thế rất tốt để cho bên phía team của Kazakhstan, một đội tuyển thích kiểm soát, họ có thể là vận hành được ở trong cặp trận đấu này. Còn Uzbekistan thì chắc là họ sẽ cần phải tìm kiếm được đến nhau trước đã. Giữa người chơi Rammer, người chơi được kinh nghiệm cùng với lại người chơi đi rừng của mình, thậm chí là người chơi đường giữa nữa, đang chưa có một cái combo phối hợp nào kịp thời hợp lý. Ở bên phía team của Uzbekistan sẽ là đội tuyển cấm chọn trước ở ván thi đấu này và họ sẽ có được cho mình 2 lượt cấm vào đường trên với Juzong và Freudus, sau đó cấm thêm cho mình đó là Harris. Còn Kazakhstan thì họ sẽ cấm đi cho mình VIE, Marcel cùng với lại Baquito. Lượt cấm Baquito thì dễ hiểu mà thôi. Còn nếu cấm như thế này thì khả năng cao tỷ lệ mà xuất hiện đó là có bài clot dành cho bên phía team Uzbekistan là khá cao. Khi chính ván thi đấu trước đó họ đã có một cái phần lựa chọn dành cho anh chàng xạ thủ của mình. Và bây giờ thì Zotop không, họ sẽ lấy cái bài Harley trước. Họ vẫn muốn đánh lại, họ vẫn đang muốn thử lại cái bài đánh có bài Harley này. Thì đối phương bảo rằng thế các bạn lấy Harley đúng không? Chúng tôi vẫn như thế thôi. God kết hợp với lại Khalid, y chang và thi đấu đầu tiên không sai không sửa đến từ Kazakhstan. Vâng, họ đang rất tự tin với cái đấu chơi này. Họ cảm thấy rằng là cách chơi của Uzbekistan chưa thực sự là ăn nhập với nhau nên họ chưa có sự lo sợ nào quá lớn. Nhưng biết đâu đó là một cái tung hỏa mù của Uzbekistan thì sao? Trận đấu này họ lại đánh hay hơn, họ lại khiến cho đối thủ bất ngờ. Thì ở trong ván thứ 3 là lúc mà phía của Kazakhstan sẽ bị vùi dập ý chí bởi vì họ là người dẫn trước. Nên bây giờ họ mà thua một cái thôi thì họ sẽ gặp nhiều vấn đề về cái tâm lý là rất nhiều. Trong cái đó thì GTA được mang ra ở trong phase 1 cho Uzbekistan. Trận đấu trước thì họ đã bị cấm đi con bài GTA này rồi nên trận đấu tiếp theo họ sẽ không muốn lặp lại sai lầm đó nữa và phải mang ra từ sớm. Chỉ có điều thay đổi ở đây là một Harris bị cấm đi dành cho Kazakhstan thôi. Và phía của Kazakhstan họ vẫn sẽ chọn cho mình một Jionsin, 3 con tướng chẳng khác gì cả. Cái này hay hơn này. Đấy, cái combo bộ 3 này rất ổn rồi, chỉ có Lapu thì có lẽ là sẽ cần phải suy nghĩ là có nên dùng tiếp hay không thôi. Đến từ anh chàng Mamilen, trận trước thì anh ta cũng không quá là xanh sao, nhưng anh ta cũng gọi là tròn vai, cũng chỉ mất 1 tới 2 mạng cũng là ổn và có thể tạo ra một chút những cái sự áp lực với cái chiêu gọi là bổ kiếm của mình để khống chế đối phương thôi. Cấm đi cả Clot, đây cũng là một pha gọi là ăn miếng trả miếng. Bạn cấm Harris của tôi cấm nốt Clot của bạn để xem là bạn còn xạ thủ gì thì mang ra cho tôi xem. Đã có được cho mình thêm là Zetian. Trận đấu này thì pick pháp sư được giữa hợp lý hơn rồi. Zetian là một cái lựa chọn khá tốt để có thể đem lại lượng tầm nhìn và thực hiện các bài bắt lẻ dành cho Châu cùng với vị trí của Harley. Và trong cái thời gian mà đối phương có những cái vị tướng lao vào thì cái Phượng Hoàng Độ Hỏa cũng sẽ là một cái công cụ khá là hữu ích để khiến cho cái nhịp giao tranh đến từ bên phía team Kazakhstan bị khựng lại một phần nào đó. Cấm luôn cho mình là Ranger ở khu vực cái đường vàng, như vậy là có đem nốt cho mình đó là Bruno ra không? Và tầm này chắc nó còn nó Bruno, một vị tướng mà nó không bị ảnh hưởng bởi các cái bản cập nhật gần đây nhất tăng giảm sức mạnh gì cả, chỉ có tăng về cái việc mà chiến dịch Berserker đã có thêm khả năng gây sát thương chuẩn thôi, thì đó sẽ là một cái lựa chọn xạ thủ khá là khỏe. Carrier cũng được, nhưng thật ra thì Carrier ván thi đấu này cũng sẽ khá khó chơi nhá, với khả năng bị thả diều ở tầm xa thì đó thực sự là một cái bài đánh Carrier nó hơi tù. Nhưng Alot đã được cấm đi rồi, và để xem là có cấm nốt đi cho mình nó có bài glue hay không. Vừa nói xong cấm luôn Bruno rồi. Vâng, rất khó chịu. Cái vị tướng xạ thủ đang gần như là ảnh hưởng nhất thì đã bị cấm đi. Đúng thật sự là chắc bây giờ quay là trở lại với con bài Carrier thôi. Carrier là chắc là có thể là hợp lý ở trong ván thi đấu này. Ruby vẫn còn là khu vực cái đường kinh nghiệm để gia tăng thêm cái khả năng là giao tranh. Ruby thì ở điểm hiện tại đã được boost với lượng sát thương, giảm cái thời gian tăng thời gian hồi chiêu của chiêu cuối để tăng thêm lượng sát thương đến tên chiêu cuối, và như vậy Ruby sẽ lên theo thiên hướng là đam khá là nhiều.
Và ngày hôm qua cũng đã có các đội tuyển sử dụng rồi. Sẽ là Sora. Chúng ta đã bỏ quên một con bài Sora để có một cái cuồng hải hoặc là dạng lôi kích để bắt vào vị trí của God. Đó là một cái lựa chọn khá hợp lý dành cho bên phía team Uzbekistan trong thời điểm mà họ đang thiếu đi khả năng khống chế và chống chịu. Cũng dễ hiểu thôi, vì dạo gần đây là Sora cũng không được ưu ái quá nhiều đến từ các đội tuyển nữa do một vài thay đổi sức mạnh, thế nên là Sora bây giờ nó sẽ là một cái lựa chọn thứ cấp và Clean được mang ra cho lựa chọn cuối cùng khi mà các xạ thủ bị cấm đi là khá nhiều rồi, thì Clean nó sẽ đảm bảo được độ an toàn mỗi khi mà Jin lướt vào combo hay là một cái mana hồng ý của God thì Clean nó cũng sẽ chạy là ổn, sát thương trao đổi là rất tốt từ pha đi đường. Còn phía của Kazakhstan họ chọn cho mình một Obsidia sau khi đã cấm đi khá nhiều những con tướng của đường vàng, thì hai bên đều đang có những sự thay đổi nho nhỏ, và thay đổi nhiều nhất vẫn sẽ là Uzbekistan với 3 vị trí là Clean, là Sora cùng với cả Zetian. Và liệu rằng với sự thay đổi này họ có thể tìm được một chiến thắng đầu tiên hay không, hay sẽ là một pha hủy diệt tiếp tục của Kazakhstan với một lối chơi rất quen thuộc giống như ở ván thiếu đầu tiên. Chúng ta sẽ đến ván thi đấu thứ hai, có một vài sự điều chỉnh nhất định đến từ các khu vực phần đường, đến từ cái phần bắn pick thôi. Chủ yếu là họ cấm đi các vị tướng tủ của nhau và sau đó thì bắt buộc đối phương phải đưa ra một cái vị tướng xạ thủ khác và lựa chọn các mới dành cho lineup đội hình thi đấu của mình. Đây sẽ là một ván thi đấu mà lineup đến từ bên phía team Uzbekistan nhìn thì trông cũng gọi là đẹp hơn khá khá rồi so với cái cặp trận đấu trước đó. Quan trọng là họ lại tiếp tục là có tìm kiếm được đến nhau hay không, vì tình huống ở ván thi đấu đầu tiên họ trần nhịp khá là nhiều. Còn Kazakhstan thì phong độ hiện tại tôi tin rằng pick với bộ khung Jusin, Khalid cùng với God sẽ là một cái bộ ba rất là mạnh, bởi vì họ có thể thay thế luôn xạ thủ nha. Anh chàng đi rừng đó là Seric, một người chơi kỹ năng rất là cao, và đây cũng là một vị tướng mang mác sát thủ đến từ Seric đang cầm, đó là Jusin. Vòng rừng đã thay đổi và cập nhật, đâm ra thì các người chơi sẽ lựa chọn cho mình phần kiểm soát rừng đến từ các cái con thằn lằn tinh hay là các con quái nhỏ để có thể gia tăng thêm cấp độ 2 sớm hơn, thay vì trước đó là chúng ta sẽ ăn các cái con bùa lớn. Vâng, cái này sẽ giúp cho họ ăn rừng an toàn hơn. Trong con đường giữa lại có giao tranh đến từ Zoriel cùng với cả Kusepov, và lần này thì người mất tốc biến là Kusepov cơ. Một tình huống mà Zoriel đã căng chân hơn, không thể gọi căng tay được, mà anh ta đã bằng chân. Và căng chân rất tốt, giúp cho Kusepov mất đi một cách bổ trợ. Nhưng dù gì thì đây cũng mới chỉ là phút đầu tiên, nên anh ta có thể chờ đợi lại khả năng hồi chiêu được và tiếp tục có thể tiến tới khu vực hang rùa, tung ra hết sức khả năng của mình. Còn ở đâu đó thì hai đường còn lại họ cũng đang khá là yên bình từ được kinh nghiệm cùng với cả đường vàng. Nhưng một phần nào đó thì Uzbekistan đang ép được đường với những con tướng có sức mạnh đầu game là tốt hơn như là Clean cùng với cả Sora. Lapu cũng sẽ cần có cho mình cấp độ 4 đã thì anh ta mới có khả năng chết đam đủ ổn được. Và với Obsidia thì khỏi phải nói rồi, đây cũng là con tướng phải nuôi rất lâu thì mới có thể là sử dụng tốt được vị tướng này với lượng trang bị. Còn ở đây thì Son với một Zetian, anh ta hù bảo hơn hẳn với gót dưới bên kia. Tình huống tung chiêu nhanh, Clean lính tốt và sẽ có thể giúp cho đội của mình di chuyển sang các cái còn lại, thậm chí là vào rừng của anh chàng Seric ở đây để tìm kiếm tầm nhìn và ngăn chặn khả năng lên cấp của anh ta. Đã có chuẩn bị cấp độ 4 rồi, đang chuẩn bị chờ một pha chấn sơn, tung ra trọng tiết xuân thấu vào Zoriel cũng là khá đau. Này thì dám gọi là thò mặt vào đây, ui nhưng Kusepov bắt tốc biến rồi, anh ta bị nhắm tới bởi cả đó là Zoriel, cả gọi là rút tan mốp và cả một cái bắt thuật tử thần của Mama Sulop nữa. Và như vậy, bạn đầu tiên vẫn là dành cho phía của Uzbekistan giống như là ván thiếu đầu tiên. Nhưng lần này thì cơ hội đã thay đổi khi mà con rùa này sẽ mở toang ra dành cho Uzbekistan thôi. Một tình huống chấn sơn chỉ để cản trở Rutamot nhưng cũng không thể có được mạng đâu. Lao ra là Kusepov đã tới sau pha hồi sinh của mình, mở rộng đã có và sau đó làm pha mana huyền bí nhưng không trúng quá nhiều người chơi. Tự dưng là Uzbekistan có nhiều lợi thế hơn hẳn với hơn 1.000 tiền và 2 mạng gục. Khi mà người chơi được kinh nghiệm đã không thể bị gục. Rất đáng tiếc, lượng sát thương từ anh chàng Salabat đã không đặt được trúng vị trí quan trọng. Và tự dưng thì bây giờ có thể là một cái gọi là tin vui dành cho những fan hâm mộ của Uzbekistan. Đấy, họ pick layup với khả năng lấy tầm nhìn là ra rất tốt, nhưng vừa mới nói xong một cái chiêu cuối được đặt ra từ Obsidia nhưng vẫn thiếu sát thương. Và người kết lại là Kusepov. Tên này thì hơi toang đến từ bên phía team Kazakhstan. Thật ra thì Obsidia sẽ cần phải tích cái lượng cốt down của mình thì mới có được cái lượng sát thương ở giai đoạn cuối game, và cái thời gian tích cốt down sẽ là khá dài so với cái khả năng gây sát thương đến từ bộ kỹ năng của một cái bài xạ thủ Clean mà nó chỉ cần bắn tay sau đó cường hóa đầu đánh nội tại thôi. Đây là một tình huống mà cuồng hải rất đẹp đến từ vị trí của Rutamot. Anh ta đã đưa ra cho mình đó là một cái lựa chọn tốt hơn rất là nhiều và hiệu quả hơn. Họ đã tìm được đến nhau đến từ bên phía team Uzbekistan. Chắc là đúng như cái việc mà bình luận viên Trọng Khoa có nhận định, đó là họ tung hỏa mù. Và đến ván thi đấu thứ hai thì họ đang khiến cho đại diện của Kazakhstan gặp bất ngờ với các lựa chọn giao tranh một cách nhanh chóng và hiệu quả.
3-0 rồi, 1.200 tiền và con rùa thần đầu tiên thuộc về bên phía team của Uzbekistan. Nhưng có một vấn đề là anh chàng Zoriel này ăn hơi nhiều. Ở pha đầu tiên thì với cái sát thương từ ma thuật tử thần thì người chơi đi rừng có thể có mạng được, nhưng mà Zoriel vẫn thò cái chân ra làm nhẹ miếng và có được mạng của anh chàng Kusepov. Và trận này thì Kusepov đang là người chơi chết nhiều nhất nha. 0-3 là cái KD của người chơi đảo đường này, khác hẳn với trận trước. Và đây một pha mà Kusepov lao vào hơi sâu rồi, và vì là lao tới chuyển thành dạng đối quất đạp thẳng vào người chơi được kinh nghiệm của đối phương và sẽ có được mạng đầu tiên dành cho Kazakhstan. Họ đang dần gỡ gạc lại sau tình huống đánh hơi hớ hênh ở trước đó và họ sẽ có cơ hội để kiểm soát con rùa thứ hai, vì lúc này là lượng người đang là nhiều hơn phía Kazakhstan, nhưng khả năng di chuyển từ phía của Kazakhstan liệu có kịp hay không đây? Họ đang tiếp tục dồn người lên cùng hàng rùa. Haley thì đi hơi chậm một nhịp và muốn đánh thẳng mặt vào Zoriel trước để thị uy, và thị uy trước phía của Uzbekistan khiến cho họ cũng không dám đi quá phần gọi lãnh thổ của mình. Bây giờ thì sao đây? Một tình huống lao vào đó là người chơi Rutamov đang chờ một pha khủng hoảng tốt, nhưng Kusepov lại là người nằm xuống đầu tiên. Anh ta vẫn là một người chơi lỗi trong ván thiếu này. Sau đó là Salamat không giữ được vị trí, không tốc biến kịp thời. Và con số thứ hai này dành cho phía của Uzbekistan mất rồi. Sẽ không có ai cản trở anh ta nữa cả. Kể cả là Seric, trận đấu này thì anh ta không còn là một Seric 4-0 như bản thiếu trước. Anh ta chỉ có trung bình là 0-1 mà thôi. Và đang là một thế lăn cầu tuyết của Uzbekistan. Họ bắt đầu đè ép vào các khu vực trụ để có thể bào đến lớp kiên vàng, đem về rất nhiều tiền cho các người chơi. Bây giờ thì Zoriel tự tin hơn rất nhiều với cái đi là 2-0-3. Santander đã có, tầm này anh ta lao vào, anh ta sút bất kỳ ai cũng được và vẫn có thể là thoát ra một cách an toàn. Tôi thấy được là Rutamov nên sử dụng cái dạng cuồng hải của anh ta nhiều hơn thay vì dạng lôi kích, bởi vì tình huống trước đó anh ta sử dụng lôi kích và tôi thấy là anh ta đứng rất sâu trong khu phần trụ đối phương mà nó không đem lại một cái hiệu quả nhất định gì cả. Đấy, lại sử dụng lôi kích. Như đây chỉ là một tính chất là gọi là bỏ chạy mà thôi. Khi đối phương có tận 3 vị trí, đây là một tình huống mà bắt lẻ được, đó là Kusepov khi anh ta đứng lại rất là cao và đó là một mãnh long quá giang hợp lý hơn dành cho Zoriel. Họ đã tìm được đến nhau và họ đã tìm được cái combo để có thể phối hợp cùng nhau. Và bây giờ sẽ là rùa thần thứ hai cùng với một chút lợi thế khá dành cho Uzbekistan với 2.000 tiền để cách biệt đường trên thì Obsidian cũng đang bị ép khá là nhiều nha. Mãnh long quá giang đạp đúng được một người về, đó là Salamat và họ bắt được pháp sư. Mạng được nhường dành cho sân. Đúng rồi, Joseph nên ăn ít đi để cho pháp sư của mình có được cho mình nhiều hơn cái lượng tài nguyên, thì đó sẽ là một cái điều kiện rất tốt để họ có thể lăn cuộc cờ tuyết ở giai đoạn sau. Chiếu cuối Obsidian hụt rồi. Tôi vẫn đang chưa tìm thấy được rằng con Obsidian đến từ bên phía team của Kazakhstan đủ khỏe để có thể giao tranh ở thời điểm này. Lao ra đấu sĩ bất khuất, một tình huống làm choáng được đó là Săn còn nội tại. Lao ra tiếp tục là tìm Wiki được thả đến từ vị trí của Cedric, nhưng một mình Kusepov là quá yếu. Anh ta đang nhận lại những gì mà anh ta đã làm ở ván thi đấu trước đó vào người của Châu. 0-5 là KDA mà Kusepov có trên người. Thật sự là nói về con Khalid này nó rất yếu rồi. Và 7-1, một KDA tuyệt vời dành cho Uzbekistan. Hay nhỉ? Tự nhiên bên phía team của Kazakhstan họ lại đánh kiểu chật nhịp, không khác gì đội hình đối phương ở ván thi đấu trước đó, chắc là chỉ là đổi bên thôi. Kịch bản này quen lắm, tôi đã gặp ở đâu rồi nhưng mà nó hơi ngược. Đường dưới sẽ là một cái đường mà chéo cánh, đã có việc đổi đường. Arkham Bayet sẽ là người hướng xuống khu vực đường dưới để tiếp tục farm khi mà đường dưới còn trụ, còn đường trên sẽ đẩy dành cho Lapu cho tay của Mamilen. Đang có một tình huống bắt ở khu vực đường giữa. Lần này thì chắc là hết cứu dành cho đó là Kusepov rồi. Rất nhiều lượng sát thương được dồn vào, cả ma thuật tử thần nữa. Mất đi cho mình người chơi Rammer, phía team Kazakhstan gần như phải bỏ đi cho mình cái rùa thần cuối cùng ở cặp trận đấu thứ hai. Phía của Uzbekistan đang farm Kusepov như một con đính xe to vậy. Farm liên tục 6 mạng ở phút thứ 7, tức là trung bình mỗi phút hơn anh ta nằm xuống một lần. Và bây giờ thì Cedric phải làm gì đây? Anh ta đang nỗ lực gồng cánh team của mình nhưng có vẻ sát thương là không đủ. Có thêm cả bắn hồng phí của Salamat, nhưng tất cả điều đó cũng chỉ có thể công đi được cái máu của Zoriel mà thôi. Vào giờ đây là thời điểm mà Uzbekistan đang đánh cực kỳ hưng. Họ chỉ cần lao lên bắn mà thôi, không cần phải lùi về làm gì cả. Khi sát thương từ phía của Kazakhstan là quá yếu. Kusepov tiếp tục nằm lại ở trong chính ngôi nhà của mình. Và mạng đó được dành cho người chơi hình như là anh chàng đứng giữa phía kia. Săn. Đổi lại là phía của Kazakhstan cũng có mạng dành cho Arkham Bayet. Cái chơi xạ thủ này cũng đã có một mạng đầu tiên rồi. Thôi thì cũng phải nuôi thôi. Nghèo đói tới mấy thì cũng phải nuôi cho xạ thủ của mình được xanh. Và biết đâu chiếu này kéo dài tới khoảng tầm phút thứ 20 thì Kazakhstan sẽ có cơ hội để lật kèo được. Nhưng hiện tại mới chỉ là phút thứ 8, mà nếu như Kazakhstan không giữ được nhà thì câu chuyện phút 20 mà tôi vừa mới kể nó cũng là cực kỳ khó khăn. Nhưng hiện tại tính ra là lượng trụ cũng chỉ mất có một cái nhá. Vì Kazakhstan cũng chỉ mất một trụ thôi, chưa phải là quá nhiều. Lốt thì sẽ cần thêm tới 60 giây nữa. Và nếu như Kazakhstan không gặp thêm những cái lỗi khác hoặc là không để mất đi những người chưa quan trọng mà chỉ thủng đi Kusepov thì vẫn được. Bởi vì tầm này anh ta khá là yếu rồi, coi như là đi thì cũng sao, thí đi cũng được và câu lại thời gian
được chơi cho xạ thủ đường giữa và đường rừng. Đúng rồi, phần lớn cái mạng hàng gục đến từ bên phía team của Kazakhstan đều là vị trí ở Kusepov, đây là một vị trí rammer và cái lượng tiền của anh ta khi bị hàng gục càng ngày càng ít đi và nó sẽ thật ra chỉ bằng đúng thật sự mà nói là bằng một con lính thôi. Phăm người như phăm lính là đến từ bên phía team của Uzbekistan. Kusepov nằm xuống 7 lần và anh ta đang chắc là đặt ra một KPI ở ngay giai đoạn đầu. Ở đây thôi, một tình huống phản giao tranh, Kazakhstan bắt lẻ được, đó là Mama Salute rồi. Doạn lôi kích được đầu tư và Akam Bayet là người được lựa chọn là mục tiêu. Xạ thủ bên phía team của Kazakhstan sẽ là người phải nằm lại để đánh đổi với pháp sư đi rừng. Đến từ bên phía team Uzbekistan, lối phản công là tương đối nhanh dành cho Uzbekistan, hướng ra khu vực đường giữa. Tình huống đẩy lẻ đến từ con bài gót tay của Salabat là vào Châu mãnh liệt qua sang đạp Salabat về, đó là lượng sát thương được dồn vào, mạng dành cho Zoriev chứ không phải là săn. Thế không sao, và mà phòng thủ phản công rất là nhanh đến từ phía team Uzbekistan khiến cho họ có cơ hội để có thể hướng ra khu vực hàng lót khi mà Jilsin đang bận rộn ở khu vực cánh đường dưới và rừng đến từ Uzbekistan đã hồi sinh. Tôi nghĩ là tầm này phía của Kazakhstan có một chiến thuật khác ấy là để cho Kusepov đi một mình thôi và 4 người còn lại đi đường gác để có thể, tại vì tầm này là kể cả Kusepov có nằm xuống ấy cũng không quan trọng đúng không, nên là 4 người còn lại đi macro đường khác để đẩy nhà nó sẽ tốt hơn thay vì là cứ đâm theo anh chàng Kusepov này. Pha trong đó cũng là một pha gọi là mùi nhử của Kusepov thôi, và này cũng là như thế, mạng dành cho người chơi Mama Sarasuro và Sora của Rutamot lại thành công chạy được về. Bởi mạng là Ceric, anh chàng này đã không còn đủ khỏe và ta nằm xuống lần đầu tiên ở trong trận này, nhưng cũng là một cái dấu hiệu cho thấy rằng Kazakhstan đang rất yếu ở trong pha giao tranh tổng 5 năm. Họ rất khó để nuôi được một Salamat xanh trở lại cùng với cả Akabaye với một con bài Obsidia, một nước đi quá liều lĩnh. Họ đã đưa ra một thế chơi hơi late game một tí, nhưng đầu game chính họ lại không thể giữ được cái thế trận và họ khiến cho Uzbekistan đang dần xanh xao hơn bao giờ hết. Một Son 3-0, một Soriel 3-0 và một con bài Harley cũng đang là 3-1. Họ có đủ cơ sở để bắt lẻ bất kỳ ai từ phía của Kazakhstan. Tên bò thôi, không cần phải cú đấm ăn xôi ở các cái tình huống mà lót trong khi mà thua thiệt về trang bị, tiền và cấp độ. Oshida đang được farm và đây là một cái thông tin mừng dành cho bên phía team của Kazakhstan. Chúng ta xem lại pha giao tranh này, một cái phượng hoàng nổ hỏa nó khá đẹp để ngắt đi các combo bên phía của đối phương. Lapu vào ra được tuyến sau nhưng còn tốc biến và còn chiêu 2 từ Harley thì sẽ không có cách nào để cho đấu sĩ Bách Khuất có thể tiếp cận lại được. Và đó là một tình huống mà một chút nữa thôi thì Kazakhstan đã có được cái mạng shutdown đến từ vị trí con săn và Harley rồi. Bây giờ thì sẽ là con lót dành cho bên phía team của Uzbekistan. Thanh kiếm có trên người của Harley, đây là khả năng xuyên kháng phép rất là khỏe. Và Obsidia thì lên theo thiên hướng là chí mạng rồi. Đang có một cái chiến diều Berserker. Bây giờ một cái chiến diều Berserker thì chắc là hơi muộn. Và bên kia thì đã có được cho mình một cái giáp phản rồi. Vừa lên là chiến diều Berserker thì ông Châu ông đóng luôn cho mình một cái giáp phản. Rất là giáp gai, rất là khó chịu. Bắn thì sẽ là tự đau thôi. Đang là một tình huống mà lót đang không công được quá sâu. Nó đem đến 2/3 lượng máu để từ trụ đường trên. Và Kazakhstan giữ được cho mình một thế trận tạm ổn đi. Lao lên đấu sĩ bất khuất vòng lại ra sau thì đó là một tình huống bị quay rồi. Mama Solop lên bàn điểm số, đấu sĩ bất khuất vẫn còn hiệu lực và Zodiev rút lui về với tấn kiến của anh ta. Đó là một tình huống khai thác tốt vào vị trí đến từ Harley khi phát hiện được Harley đã đặt một cái mũ ảo thuật ở tuyến sau và Lapu cứ thế lao ra để tạo áp lực để khiến anh ta phải quay trở ngược lại và anh ta ngay lập tức bị úp sọt ở một tình huống mà không có đồng đội ở tuyến bảo kê ở xung quanh. Và cứ cái đà này thì câu chuyện là Kazakhstan kéo lết được là có thể nha. Họ vẫn đang đép nhà rất tốt dù rằng là Uzbekistan đã có lốt vào trước đó. Cuối cùng là họ cũng chỉ lấy được một trụ công trình ở phía đường trên. Trụ giữa vẫn còn, trụ bên dưới là vẫn còn. Và cần tới ít nhất là 80 giây nữa. Đây là khoảng thời gian quý giá để cho Kazakhstan tiếp tục farm một lượng cốt down dành cho Akam Baye. Ở trong khi đó thì Uzbekistan sau khi mất đi người chơi đi rừng và combo bắt lẻ với Harley và Châu sẽ bị thiếu đi phần nào. Họ sẽ tiếp tục phải chờ đợi mà thôi. Và thực ra là chính những pha vừa rồi Kazakhstan là người bắt lẻ cơ. Họ bắt lẻ được Harley, họ bắt lẻ được Harley tận 2 lần ở khu vực đường dưới và cả khu vực đường rừng của mình. Tự dưng bây giờ là hai bên bắt đầu hơi du ngủ ở đấy, bắt đầu là chững một thời gian ngắn khi không có mục tiêu nào quan trọng cả. Và phía của Kazakhstan bắt đầu đi chụp lại với nhau hơn. Họ không để cho đối thủ có cơ hội nữa, nhưng với những con bùa họ vẫn sẽ phải lao ra và Zoriel sẽ tìm được cơ hội ở trong đây. Một pha lao ra hất tung được 2 người chơi đá ngược về, đó là Kusepov, nhưng đây là con bot bạn ơi, vẫn đang lao ra được tốt, đó là Mamilen đang xấy nát tường nhưng có vẻ như là Sora đang là tung ra phá cửa hải ổn hơn. Mamilen nằm lại, tính ra là phía của Kazakhstan quả đấy nhá, không đoàn kết. Họ không chủ động ra xấy kỹ năng để có thể bảo kê cho Mamilen, dù rằng anh ta đã chủ động gọi là hỗ trợ cho Kusepov rồi. Pha này đúng kiểu dạng đại ca của rơi chúng em à. Đấy, để đúng lúc Mamilen nhảy vào rồi, gọi là quyên sinh luôn. Thực ra thì Kusepov nằm xuống cũng được, nhưng Mamilen thì nên cứu, bởi đây là một vị tướng quan trọng trong đội hình
với một cái lượng đồ cũng đã khá ổn rồi, chứ không phải là 09 như anh chàng kia. Bạn chả hiểu sao cái ông Salamat này có những tình huống dùng chiêu cuối rất muộn nha. Ở trận đầu thì không nói, nhưng trận 2 này dùng rất muộn và kiểu rất tiếc chiêu. Và điều đó khiến cho cái lượng sát thương cũng như là khả năng gây áp lực tới Uzbekistan là cực kỳ ít. Lốt thứ 2 được ăn và đây sẽ là cơ hội dành cho Uzbekistan để có thể end vào thứ này. Lao ngược trở lại với tấn phá với Akham thì anh ta dùng cho mình cốt đao với cái video cốt nhưng không ăn thua. Toto bắn quá đau, có double kill với 5-0 rồi. Giờ thì chỉ còn lại Mamilet cùng với cả Six đang cố gắng chạy về mà thôi. Toto đuổi theo thêm một lần nữa và có vẻ như với lượng thời gian hồi chiêu này nhưng không có lính nha, không có lính để cho Uzbekistan tiếp tục công nhà. Dù rằng là một chiến thắng combat đậm với 3 thành viên của Kazakhstan, nhưng cái thế trận nó vẫn nằm trong phần nào tầm kiểm soát, vẫn chưa thể endgame ngay được. Lốt sẽ là thứ giúp cho Uzbekistan phải công được ít nhất một đường, nhưng Son bị nhắm tới rồi, dí theo tôi biết đầu tư. Và như vậy thì Son vẫn may là anh ta không phải nằm xuống, chứ còn đấy nằm mất Son thì thôi, Lốt sẽ lại chết chay thôi. 5-0, 12, cái đề án rất đẹp. Đấy, chỉ cần pick một set tiền thôi là có thể là giải quyết được áp lực rồi. Bởi vì Châu đá về một cái Phượng Hoàng Nộ Hỏa, sau đó thì Phượng Hải từ Sora rất đẹp luôn, rất nhiều hiệu ứng khống chế giữ chân. Và chúng ta xem lại pha giao tranh này, tình huống mà Phượng Hoàng Nộ Hỏa giam được 4 thành viên phía team của Kazakhstan lại và sau đó thì có một cái tình huống quay trở ngược lại, nhưng mà vấn đề là Kusebot anh ta nằm xuống tận 10 mạng rồi, khả năng chống chịu của anh ta gần như là không có và không có khoảng trống dành cho Obsidian có thể bắn thì dường như là một con số không mà thôi. Đang có lót ở khu vực cánh đường trên. Bên phía team Uzbekistan có khả năng để em đi vào thi đấu này, họ đang có rất nhiều các vị tướng có thể thi tướng mở được, đó là một Phượng Hoàng Nộ Hỏa, Cuồng Hải tốc biến chớp thời cơ nhưng không hất về được ai. Kusebot lao ra, một mình anh ta đã cố gắng sử dụng cho mình lưu xa thủ hộ để có thể câu giờ nhưng rõ ràng là anh ta quá yếu rồi. Lapu đó là đấu sĩ bất khuất, một cái xích được bật ra đến từ Obsidian. Akamejet đã có được cho mình cái double kill đẹp nha, thành công. Và bên phía team của Kazakhstan tạm thời thoát khỏi một tình huống là mất đi cho mình cái ván thi đấu này bởi một cái pha mà thì công nhận đó là cái sự xuất sắc đến từ Kusebok với vị trí của Mamilen, đặc biệt là Mamilen khi mà anh ta là một con Lapu vẫn đang có được cho mình cái khả năng chống chịu đủ ổn dành cho đồng đội của mình. Nhưng mà anh Văn Trung biết gì không? Kusebok reset tiền rồi, 1-11 rồi. Anh ta sẽ không còn là một con bot nữa, anh ta sẽ có giá trị hơn rất nhiều ở những pha combat tiếp theo. Nhưng nói thật tầm này thì Kusebok cũng sẽ cần phải giữ mạng hơn ở những pha trước đó, bởi vì anh ta cũng đã tiến tới phút thứ 16. Đây là khoảng thời gian mà rất nhạy cảm. Một pha truy đuổi cốt của người chơi sẵn đường vàng kéo theo và có thể khiến cho anh ta phải trả giá, mà bây giờ vẫn rất thiếu máu. Sabat đang bị đuổi theo và phía của Uzbekistan đang tìm kiếm thời cơ lao ra với các tấn phá nhưng không được. Mọi thứ vẫn đang là bế tắc khi mà hai bên chưa có ai nằm xuống cả. Rất may dành cho phía của Kazakhstan, chứ quả đấy mà xạ thủ nằm xuống cùng với cả Salamat thì thôi, khả năng cao là 3 đường là ít, có thể hơn nữa sẽ là endgame. Rút ngắn được lượng tiền rồi này, bây giờ chỉ còn 1.300 tiền. Thật ra thì tiền ở thời điểm hiện tại nó cũng sẽ là một cái phần nào đó bớt đi áp lực dành cho Kazakhstan để họ có thêm một chút lượng đồ. Đây là một tình huống mà chấm dứt được đó clean, đây là clean 6-1 nhá. 60. Và 60 và nó sẽ đem đến một cái lượng tiền shutdown rất lớn dành cho Akamejet khi anh ta đã vượt qua được cái thời khắc cái tuổi thơ cơ cực thì bây giờ đã là lúc anh ta có thể bắn được rồi. Châu bị phát hiện tầm nhìn, một cái trận sơn đặt ra, họ dí vào vị trí gửi trên sừng với phía team Uzbekistan. Mua ảo thuật được đầu tư, Phượng Hoàng Nộ Hỏa đã quay trở ngược lại, Cuồng Hải đầu tư vào một mình đó là Lapu trên tay của Mamilen, họ hạ gục Mamilen rất nhanh và sau đó thì Châu tốc biến Bách Long qua giang đá Salamat về và tạm biệt bên phía team của Kazakhstan. Họ đang tan đàn, họ chỉ còn 2 vị tướng xạ thủ mà thôi. Tốc biến theo đó là Clean trên tay của Zotop, bắn gục đi đó là Obsidian, vừa cho hy vọng xong thì bây giờ ngay lập tức dập tắt đi. Bên phía team Kazakhstan họ dí vào một con bài Harley cơ động và họ cũng không có một cái trận tướng nào gọi là đủ nhanh giống như kiểu là Châu tốc biến lên tạo được biến đá về cả. Và bây giờ thì không sao, thời gian đếm số là cũng tương đối 16 giây là vẫn là kịp nhá. Đang là có một mình Ziusin ở đây, anh ta sẽ liệu có câu giờ được hay không? Mình phía quá nhiều vị tướng mất và chắc là khó rồi. Đây sẽ là tình huống endgame dành cho Uzbekistan. Chúng ta sẽ khả năng cao sẽ có được cho mình đó là ván thi đấu thứ 3 và không còn khả năng nữa. Đây sẽ là ván thi đấu thứ 3 dành cho Uzbekistan cùng với Kazakhstan. Một trận đấu mà Kazakhstan rất tiếc phép bổ trợ nhá. Tôi thấy rằng ở pha trận đấu là Salamat và cả song tường vàng Obsidian đều không tốc biến. Họ đang chờ cái gì vậy? Họ đang chờ đối phương tốc biến lên bắn trước và họ mới tốc biến sau Và kết quả là Obsidian nằm xuống, Salamat nằm xuống, rất nhiều những bạn gục vớ vẩn. Và đây là lý do vì sao mà những trận đấu giữa các đội tuyển không quá tiếng tăm nó sẽ kéo dài tới game thứ 3. Rất dễ thấy, như hôm trước thì có Sri Lanka rồi là
Kazakhstan thì cũng thế, và hôm nay thì là Kazakhstan và Uzbekistan. Nói chung là rất nhiều những đội tuyển từ các khu vực khác ở phía xa xôi thì họ hay có đối chơi như vậy, và nó sẽ là một cái điểm trừ lớn khi gặp phải những đối thủ mạnh. Nhưng bây giờ chính ra mấy đội tuyển này gặp phải kiểu mấy ông Phi, mấy Indo thì chắc là tầm 10 phút thôi, tôi nghĩ là cũng end game rồi. Đúng rồi, nhìn cái lối chơi thì cũng thực sự là rất nhiều lỗi liên tục luôn đến từ cả hai ván thi đấu. Và rõ ràng là cả hai đội tuyển này cũng đang cho thấy chúng ta thấy được rằng là cái việc mà họ ở chung một cái bảng đấu nó cũng không phải là tự nhiên đâu. Đấy, nó đang có được cho mình có chiều hướng là cọ sát nhiều hơn. Và đúng thực sự là cái buổi trưa ngày hôm nay của chúng tôi vừa mới vào bình luận thôi đã được chiêu đãi đến tận 3 game thi đấu và dành cho các bạn rồi thì quá là tuyệt vời. Chúng ta sẽ cần phải có thêm một cái sự điều chỉnh nữa đến từ cái line-up đến từ bên phía team của Kazakhstan. Họ mạnh thật sự luôn, ngày thi đấu hôm qua tôi thấy họ đánh rất mạnh luôn và áp đảo một cách tuyệt đối, nhưng mà sau đến ngày thi đấu hôm nay, trận đấu thứ hai họ lại đánh kỳ lạ thật. Họ lại không tìm được đối phương. Chắc là mỗi ông này làm kịch bản là mỗi ông một game à? Kiểu Căng thế thật đấy. có phải gọi là kéo đủ 3 game cho nó vui. Đằng nào thì đội tuyển của họ cũng chỉ có gọi là gì? Bảng của họ chỉ có 4 đội tuyển thôi. Nên là đánh lâu thì cho nó vui, chứ đánh nhanh quá thì mất hứng. Nên là có lẽ là họ cũng đang biểu diễn cho các bạn khán giả một ngày gọi là chủ nhật là căng nhất có thể. Và hiện tại sẽ chuẩn bị chờ đợi tới trận đấu thứ 3 mà thôi. Nhưng trước đó, set MVP của ván thi đấu vừa rồi, Son với cái đây là 6015, đam điều là gần 70.000 sát thương. Cứ tưởng chừng như là một trận đấu kéo lết thì phía của Kazakhstan có cơ hội lật kèo, nhưng ai ngờ rằng họ lại đuổi hớ theo một con Harley, và nó đuổi được rồi thì lùi cũng không kịp cơ. Họ không thể lùi về kịp được khi mà một GTA tung ra cho mình cái phượng nội hỏa, và đó là cái lý do khiến cho Kazakhstan phải cấm đi con tướng này ở trong ván thi đầu tiên. Nhưng ở ván thi tiếp theo họ lại không cấm đi, họ đã quá tin tưởng vào cái khả năng hủy diệt của mình ở trong ván đấu đầu tiên và kiểu bị chủ quan quá ở trong ván thi thứ hai. Như vậy thì sẽ là một cái cặp trận đấu mà Uzbekistan tìm lại được cho mình đó là cái phong độ thi đấu, họ không bị vỡ vụn ở cặp trận đấu đầu tiên, và thay vào đó quay trở lại một cách mạnh hơn. Vẫn là Châu, vẫn là Harley, nhưng lần này pháp sư đường giữa đã hiệu quả hơn rất là nhiều ở trong tay của Sun. Sun đánh con dê tiền thì thực sự là rất tốt nhá. Anh ta giữ vị trí và anh ta tham minh rất đúng lúc. Khi mà Châu đá Mãnh Long Quá Giang về sẽ có một cái khoảng cách, nhưng anh ta chỉ cần vừa mới đến cái điểm cuối đến từ vị trí của Châu đá về thôi là anh ta sẽ ngay lập tức tung ra cho mình đó là cái Phượng Hoàng Nộ Hỏa, và nó ngay lập tức sẽ tạo thêm một cái hiệu ứng stun nữa, và đáp trả lại sẽ là một số ram tại rút 81 anh ta chờ sẵn để có được cho mình cái giặc Quang Hải. Thậm chí là cái tình huống cuối cùng chúng ta thấy được nha, ZTN chỉ cần bật chiêu cuối ra thì 4 thành viên phía team Kazakhstan ở trong khu vực nhà chính đã phải đầu tư tốc biến để rút lui rồi, và thời cơ đã đến thì rút 81 anh ta lao vào với giặc Quang Hải, anh ta gom về. Đó là tình huống gom không đẹp, là đẩy về không đẹp lắm, nhưng mà gom thì là rất đẹp nhá. Nếu thực hiện đúng combo thì chắc chắn là bên phía team Kazakhstan đã mất đi cho mình ván thi đấu từ phút thi đấu đó rồi. Nhưng cũng phải nói là một vài tình huống sơ suất đến từ bên phía team Uzbekistan trong tình huống mà bị đánh ngược trở ngược lại và để cho các bạn shutdown rơi vào tay Obsidia mà phải kéo tới khu vực hàng lót tiếp theo thì bên phía team Uzbekistan mới có thể kết thúc ván thi đấu thứ hai và kéo chúng ta đến với cặp trận đấu, và đây sẽ là ván thi đấu thứ 3. 2 trận đấu 2 thái cực là tôi cũng không biết rằng là ngày hôm trước anh Văn Trung thấy Kazakhstan đánh ra sao mà ngày hôm nay Hủy diệt luôn. lại tệ như vậy. Có lẽ là họ hủy diệt khi mà gặp phải những đối thủ quá mềm thôi, quá mềm thôi. Chứ còn bây giờ gặp phải đối cũng hơi căng ở đấy. Cứ tưởng chừng như đội tuyển này cũng sẽ hủy diệt đội tuyển kia. Nhưng chỉ sau một ít những thay đổi từ pha ban pick thôi cũng sẽ có nhiều những cái gọi là trục trặc cho chính đội tuyển từ phía đối thủ. Đấy, cứ để hở ra tướng thủ phát biết ngay, cứ gọi là chủ quan không cấm tướng thủ cái biết ngay, nên là cái việc cấm đi một con tướng thủ của đối phương đôi khi nó lại quan trọng hơn là việc bạn cấm đi một con tướng in meta. Tướng meta có thể là đối thủ chưa chắc biết chơi hoặc chơi chưa chắc đã hay, nhưng tướng thủ chắc chắn hay. Đúng, đồng ý là như vậy. Cái gì cũng thế thôi, chăm hay không bằng tay quen. Đúng rồi. Và họ đã thực hiện đúng được cái ý đồ của họ và không thay đổi một chút nào cả, chỉ thay đổi ở khu vực đường giữa thôi. Và thực sự là ván thi đấu này ban pick cũng khá hay, cấm rất nhiều ở vị trí đường vàng. Sau đây lại thả ra là Obsidia với Clean, nhưng mà Obsidia ở trong vất hơn. Vất rất vất. Phàm cái đội tại cốt đào thôi cũng đã mất đi cho mình một khoảng thời gian để có thể giao tranh rồi. Và thật ra thì họ thiếu đi cái lượng sát thương ở giai đoạn đường trên. Có một tình huống mà họ đã găm trúng được cái chiêu cuối đến từ Obsidia rồi nhưng lại không có đủ đam để có thể kết thúc đi Clean, và trong tình huống đó họ sẽ để lại cho mình cái rất nhiều các bạn hạ gục rơi vào tay bên phía team của đối phương, đặc biệt là vị trí của Rammer bên phía team của Kazakhstan, anh chàng Khalid. Và thi đấu này đúng thật sự là mạng nằm xuống vượt thời gian. Hình như là tầm 11 12 mạng gì đấy, tầm 12 mạng. Đấy, tầm 12 mạng. Ở cái mạng mà anh ta ăn được là mạng thứ 11 rồi, 11. Còn pha cuối là anh ta nằm xuống là mạng thứ 12 là ít nhất có thể là 13 mạng nếu tôi nhớ không nhầm. Đấy thì nói chung là cái chỉ số hạ gục
nó cũng sắp kỷ lục rồi đấy. Tôi cũng chưa thấy ông đảo đường nào mà đi nhiều như thế này. Sắp phá kỷ lục rồi. Có chăng thì chỉ có người chơi được kinh nghiệm nào đó gọi là không 10 thôi, chứ còn đây là đảo đường thì thôi thì nằm xuống nhiều hơn một tí cũng đúng, bởi vì anh ta là thường là người chơi phải gọi là lao lên từ trước, đồ thì thiếu, và đặc biệt trong một thế trận thua. Nhưng cái việc nằm xuống quá nhiều như vậy cũng sẽ đánh giá được cái lối chơi của anh ta đang hơi bị gọi là thiếu chính xác. Anh ta thường lao vào những tình huống nó không được chắc chắn. Mặc dù Khalid có khả năng sinh tồn ổn với cái lưu sát thủ hộ ở trong ván thi đấu đầu tiên thì anh ta khỏe thì không nói, anh ta có thể lao vào, anh ta vui đùa, anh ta trở về được với cả cái mắc cắt tàn phá. Nhưng đây là một trận đấu mà anh ta fit từ đầu tới cuối, và nó cũng là một mảnh ghép khiến cho cái gọi là chiến thắng của Uzbekistan được hoàn thiện hơn. Chúng ta sẽ có ván thi đấu thứ 3, và ở ván thi đấu này thì mỗi bên đều sẽ là 50-50 cơ hội để có được cho mình thêm một điểm số dành cho Uzbekistan hoặc là Kazakhstan. Bảng đấu C này, bảng đấu thực sự chỉ có 4 đội mà thôi, họ cứ cố gắng để giữ được cho mình cái điểm số, hiệu số đẹp nhất thì cơ hội đi tiếp là rõ ràng rồi. Đối với khu vực bảng A, nhắc lại khu vực bảng A đi, thì bên phía team của Philippines và Campuchia sau các cái loạt trận họ thi đấu thì thời điểm hiện tại họ đã là một trong hai đội tuyển xác suất 100% có được cho mình cái tấm vé đến với Nhật Bản. Còn Indonesia thì chiều ngày hôm nay họ sẽ thi đấu thêm ít nhất là 2 ván thi đấu nữa để có thể nói là kết thúc cái hành trình của họ, và cơ hội của Indonesia thì chắc chắn rồi là hết ngày hôm nay chúng ta sẽ biết thôi. Còn đội tuyển Việt Nam chúng ta thì phải nói là cạnh tranh cực kỳ gay gắt với lại Myanmar cùng với lại Malaysia, khi mà trong thời điểm Lào cùng với đại địa của Singapore gần như đã hết cơ hội để có thể nói là vào trong top 5 rồi. Anh nghĩ là 7 hay 8 đội nhỉ? Indonesia có thể gọi là có cơ hội thua à? Nên là Không, thật ra thì họ đã thua rồi. Họ có nhưng mà từng có cặp trận đấu họ thua rồi nên là nhưng mà hiện tại là điểm của Indonesia cũng đang rất là cao. Họ đã từng đầu bảng ngày hôm qua, và với một cái gọi đội hình rất mạnh, được coi là hạt giống cho chức vô địch Á quân của em của ASEAN năm nay, thì tôi nghĩ rằng là cái cơ hội của họ là có thôi. Chỉ quan trọng là Việt Nam chúng ta có thể đi gọi là tiếp bước và đối đầu với họ thêm một lần nữa ở tại khu vực Nhật Bản trong tháng 11 sắp tới. Và trong map thiếu cuối cùng giữa cặp đấu của Uzbekistan cùng với cả Kazakhstan sẽ là map thiếu mở rộng sông. Một map trận đấu đã khiến cho Kazakhstan đã phải nuốt hận bởi những tình huống di chuyển nhanh chóng trong chính khu vực sông của mình. Và hiện tại thì tôi vẫn chưa thấy được những hình ảnh ban pick được mang ra. Chắc khả năng cao là đang ban pick rồi. Đấy, ban pick tới tận 5 con rồi, với Suzu, Paquito từ phía của Uzbekistan, với Fovius, với Freya cùng với cả Châu từ phía Kazakhstan. Sợ rồi, sợ một con Châu rồi. Thì như vậy anh chàng phía bên kia là Zoriel sẽ cũng gọi là cụt. mất đi Khalid rồi. Đấy là Uzbekistan họ còn lịch sự tôn trọng đấy, cổ điển tôn trọng để có thể là cấm đi con bài Khalid đi ram đến từ bên phía team của Kazakhstan. Thôi thì cũng sẽ bỏ đi cho mình con bài Khalid thôi, đem ra một cái lựa chọn mới. Marcel được thả ra, và đây sẽ là Marcel dành cho bên phía team của Uzbekistan. Harit sẽ được lấy lại dành cho Kazakhstan để có được cho mình một nguồn sát thương lớn ở khu vực đường vàng ở ván thi đấu đầu tiên. Chính Harit đã là người trong tay của chính vị tướng trong tay của Akam Bayet tạo ra được khá nhiều các sự áp lực với cái lượng sát thương tăng tiến khá vượt trội. Còn Marcel thì sau được chỉnh sửa nhiều lần, đến thời điểm hiện tại thì Marcel dễ chơi hơn rất là nhiều rồi. Mất đi cái khả năng giữ chân nhưng nó lại có một chút cái khả năng làm chậm, và cái nội tại của con Marcel vẫn là khó chịu đến như vậy thôi. Đối với các vị tướng sổ vào lao vào thì nó có thể khắc chế được. Châu đã bị cấm đi. Vâng. Và thi đấu thứ hai thực sự mà nói là Châu trong tay của anh chàng Joseph đánh rất tốt nha. Những cái tình huống mà anh ta xử lý kỹ năng với con bài Châu, mãnh long qua giang hay đạp tốc biến đều rất chuẩn xác và tạo được cái cơ hội dành cho Uzbekistan bắt lẻ được. Và bây giờ sẽ là Lapu tước đi đến từ bên phía team Uzbekistan sau khi đã có được cho mình đó là một con bài Marcel tham minh được cái chiêu cuối hết thời hiệu lực của thời khắc hoàng kim, thì Lapu hoàn toàn có thể lao vào với đấu sĩ bất khuất và tiếp tục tung ra các cái bộ kỹ năng và giữ chân đội hình đối phương lại. Tính ra thì khi mà đội tuyển thắng thì những con bài kiểu như Châu hay là Kera rất lực nhá, tại vì nó tự tin lao vào và không sợ gì cả. Nhưng khi mà thử team thua xem, Châu lao vào một cái có khi là ở lại luôn đó. Chứ còn đừng nghĩ tới việc là đá được ai về như ở trong ván thi đấu đầu tiên. Nhưng ở ván thi đấu thứ hai thì Châu đã thể hiện ra một màn thiếu xuất sắc nhờ cái đội hình của họ rất khỏe và anh ta ăn rất nhiều mạng nữa, không phí. Châu đã không phí. Đầu tiên thì cứ tưởng chừng như Zoriel ăn nhiều mạng thì hơi phí, nhưng về sau thì anh ta đang dần chứng tỏ rằng là ăn quả khế trả cục vàng. Còn ở trận đấu này, phía của Kazakhstan đã tiếp tục có một sự thay đổi đến từ khu vực được kinh nghiệm sau khi mang ra một con bài Lapu không quá hiệu quả, thay vào đó là Du Dông. Một con tướng cũng từng bị cấm đi. Và hiện tại thì họ sẽ được mang ra 3 con tướng rất mạnh là God, là Harit cùng với cả Du Dông. Họ sẽ có thể có combo lùa vào trong khu vực của cái pháp trận thời không. Sau đó là mana huyền bí của God được xấy ra. Và tiếp theo sẽ là phase cấm thứ hai với Boduno và Bereric
cấm đi Beric để có thể sẽ mang ra một xạ thủ như kiểu là Clot hoặc Carrier đủ ổn. Nhưng thật ra thì Kato Carrier thì nó cũng không hẳn. Carrier thì đã sát thương chuẩn rất đau rồi. Zetian tiếp tục được mang ra dành cho Son, vì trận trước anh ta là MVP. Thế nên là việc mang ra một Zetian kết hợp thêm combo của Marcel nữa thì khả năng giữ chân khống chế của Uzbekistan là cực kỳ tốt nha. Nhưng quan trọng bây giờ là họ cần một lượng sát thương lớn để nhồi vào sau cái khoảnh khắc hoàng kim của Marcel tung ra chuẩn xác. Có thể là Ranger chăng? Một combo TikTok Ranger sấy vào cái khoảnh khắc hoàng kim rồi vọng nổ hỏa nữa, các thứ kiểu nhồi hết vào trong một thời điểm thì cũng là ổn. Đồng ý là như vậy thôi. Ranger thì vẫn có thể đánh sớm được và kết hợp cùng với lại Marcel với cái khả năng xả sát thương liên tục. Tuy nhiên thì đây sẽ là một cái kèo đặt rất nặng về cái việc mà Ranger sẽ có được cho mình cái lượng tách thiên phạt kiếm và đồng đội phải làm mềm được trước dành cho Ranger. Cấm đi cho mình thêm một bài Hilda nữa. Beric thì cũng khá dễ hiểu mà thôi, khi mà dọc vào đây các đội tuyển ưa chuộng Beric khá là nhiều với khả năng dễ chơi. Đúng là vị tướng dễ chơi thôi, đúng một nút vào giao tranh bấm chiêu cuối và cũng không cần phải quan tâm quá nhiều vào cái thế cục làm gì cả. Carrier sẽ được lấy. Đây là một vị tướng xạ thủ mà tôi có tưởng sẽ là một cái bài xạ thủ Clot cơ. Bởi vì cấm Beric thì Clot tỷ lệ xuất hiện rất là cao và Clot cũng có thể đi đường cùng với cái bài Harris được. Đặc biệt là có thể vòng ra sau để động được công phá sấy thẳng vào vị trí có gót. Nhưng đây sẽ là một bài Carrier hơi tù một chút nha. Đây sẽ là một vị tướng mà thuần diệt tanh thôi. Họ đang phân vân rằng Kazakhstan liệu có đem đến một vị tướng đi rừng chống chịu nào khác, ví dụ như kiểu dạng có bài Akai hoặc là một con bài như kiểu dạng Fed đi hay không. Nhưng đó sẽ là một Gatot KK để có được cái khả năng đây, chấn sơn Gatot KK lấy tầm nhìn và thực hiện kim cang giáng lâm đáp đúng vị trí của đối phương. Đây là một ván thi đấu mà soi map kết hợp với lại chiêu cuối diện rộng thôi dành cho bên phía team của Kazakhstan. Họ vẫn sẽ giữ được cho mình Sedic với con bài Jimsen và chờ xem bên phía team của Uzbekistan đưa ra lựa chọn cuối cùng ở khu vực rừng của mình sẽ là vị tướng nào để tăng khả năng cạnh tranh mục tiêu khi Soju đã mất đi, Lemot còn, và để xem họ có muốn lấy hay không mà thôi. Họ sẽ cần thêm một con tướng mạnh ở đầu game để nuôi được Carrier, nuôi được Zetian và có thể chống chịu và gây sát thương sau khi mà Marcel tung chiếu nữa. Vẫn còn lại Fedrin rất ổn, hoặc là Basia. Khi mà sát thương phép của phía Kazakhstan là nhiều với God cùng với cả Harris thì tôi nghĩ rằng là con Basia này cũng có thể mang ra được, vừa chống chịu vừa khống chế và vừa có thể đảm bảo an toàn trong trận đầu game. Nhưng quyết định là Leomot cơ. Họ vẫn muốn nhồi thêm một con tướng sát thương nữa vào khu vực rừng, và Leomot thì nó cũng đủ khỏe từ đầu game tới giữa game. Sau khi mà lên được 9 MLBB thì cũng là ok thôi. Hai bên thì cũng sẽ có những cái lối chơi khá đặc biệt khác nhau. Đấy, lần này thì Marcel cũng là một trận đấu hiếm hoi được mang ra, bởi vì thường thì các đội tuyển sẽ cấm đi vị tướng này ở trong những cái phase đầu tiên, không để cho đối thủ được mang nó ra. Và lần này thì chúng ta sẽ được thấy một combo gọi là thời khắc hoàng kim xong rồi dồn một đống thứ vào. Ngựa này, rồi khóa kép, rồi phượng hoàng, nói chung là bao nhiêu thú gọi là thú thiết vào hết. Bên kia có rồng rồi rùa luôn. Trận đấu này thì gót rất dễ bị bắt lại nhá. Một cái thời khắc hoàng kim, một cái phượng hoàng đậu hỏa đến từ xe tiền, nếu mà tham binh đúng thời gian mà cái thời khắc hoàng kim vừa hết chắc chắn lại một tình huống dập thêm cái chiêu cuối nữa đến từ con xe tiền này. Và gót là một vị tướng như đã nói rồi, rất kém cơ động khi đứng lại ở một vị trí. Nhưng mà cái thời khắc hoàng kim thì nó lại không, có một cái vấn đề là thời khắc hoàng kim nó sẽ không đóng băng được cái chiêu cuối của gót. Gót sẽ vẫn sấy được nhưng mà chỉ chẳng qua là nó sẽ không đẩy sang các cánh thôi, tức là đẩy sang các hướng thôi. Và đó sẽ là một cái để phế đi cái điều hướng đến từ chiêu cuối của God, Ma Lăng huyền bí. Đấy sẽ là ván thi đấu thứ 3, ván thi đấu cuối cùng ở cặp trận đấu đầu tiên để xem là đội tuyển nào sẽ là đội tuyển có được cho mình cái chiến thắng chung cuộc. Và bên phía team của Uzbekistan họ khởi động cho mình đó là một cái vòng rừng với cái con quái đường trên dành cho Leomot. Tương tự là như vậy, sẽ là một cái quái nhỏ như vậy cùng hướng rừng, và hai người trên rừng đều hướng xuống khu vực được kinh nghiệm của mình khá là sớm để tạo áp lực dành cho Juzong và Lapu đạt được cho mình một cái lượng kinh nghiệm kinh tế và hướng ra khu vực rùa thần đầu tiên. Hai bên cũng đang đánh khá an toàn ở trong ván thi đấu cuối cùng. Cũng dễ hiểu thôi, vì ở trước đó họ có cơ hội để làm lại. Nhưng trận này thì họ không còn cơ hội làm lại nữa rồi. Một trận đấu sẽ quyết định sinh tử của cả hai đội tuyển. Và ở đây thì Akham đang đánh chắc tay hơn. Một hướng nổ cho mình cái pháp trận vụ đổ tới không và cấu đi nửa kim máu của Karev bên kia. Đường giữa cũng bắt đầu giao tranh. Sau khi mà tôi vừa mới chia sẻ rằng là họ đang khá hiền hòa, nhưng chỉ là hiền hòa ở cấp độ 1. Còn khi có cho mình đủ bộ kỹ năng thì chẳng tội gì mà không nhảy ra va căng một tí cả. Bắt đầu nháy emote từ phía của Kazakhstan, và đáp cầu tốt của God đáp rất chuẩn. Nhưng mà phía của Zuriel thì anh ta cũng rất ok, anh ta vẫn còn phép bổ trợ hồi máu nên anh ta cứ thế mà anh ta lảng vảng ở xung quanh. Và đừng quên là anh ta còn cả thanh tẩy nữa, nên cũng chẳng sợ những tình huống khống chế đến từ người chơi Gatot KK của Kusepop đâu. Với cái kim cang bất diệt của mình, bây giờ thì Son vẫn đang là người dọn lính tốt hơn với cái bộ combo Phượng Hoàng. Sadic ở đây đang sẵn sàng chờ đợi một combo gọi là được tung ra
sau khi mà Son dám bước lên một bước. Nhưng chắc chắn rồi anh ta sẽ đánh an toàn với vị tướng Zetian của mình khi mà chưa có cái đội 4. Và đừng quên là nội tại của Zetian sẽ có khả năng chống lại những lao vào của Tuaka nữa cơ. Nên sự tự tin vẫn đang là có tình huống đánh được trở ra của Zoto, cấu lại được cái máu bật lên khóa kép, không, mới là 3 thôi, chỉ là tốc biến lên và đáp tay thôi. Cứ tưởng có khóa kép cơ nhưng mà chả sao lên bằng 3 máu thế nhở. Mấy anh chàng trận đấu này đánh có vẻ là khá ảo, có cho mình hát là thân thể được lao ra, quay vào vị trí của Zoriel và chia cắt, phân chia thiên hạ, giúp cho bộ 3 của Kazakhstan được ăn rùa thoải mái hơn. Nhưng có vẻ là cũng đồ hỏa đẹp, bộ hỏa là đẹp nhưng sẽ không có ai lao vào cả. Một hướng tốc biến của Ruramot lao ra, đại đao vào vị trí của Salamat có mạng đầu tiên dành cho Uzbekistan. Ngược lại thì anh chàng Mama đã thành công thoát thân với con bài Leomot này, chạy rất nhanh, đúng là có ngựa khác chạy nhanh hẳn. Dù rằng là Mamilen cũng đã tung ra cho mình cái khóa đá, nhưng kết quả mà họ nhận được chỉ là một con rùa. Tôi thì cũng sẽ là một pha trao đổi được coi là hòa. Nhưng vừa nói xong thôi, Mamilen đã kết liễu được cả Root Amot và tự dưng lại đem về lợi thế lớn hơn dành cho Kazakhstan. Sau bây giờ thì Sutamot biến về ở lượng máu thấp khi anh ta vừa tan cái cuộc vui ở khu vực rùa thần, nhưng mà anh ta cũng đã lộ thông tin và du rông trong tay của Mamilen trước cái cướp rất là nhanh, lao lên với dạng của Long Vĩ và kết thúc đi Lapu Lapu. Vừa có được cho mình con rùa thần, vừa có được cho mình một mạng ở không vực được kinh nghiệm sẽ đem lại lợi thế rất tốt. Chúng ta xem lại pha giao tranh này, du rông Hắc Long chân thể đẩy lui 4 thành viên phía team của Uzbekistan ra và tạo khoảng trống dành cho Jimsin có thể kiểm soát được cho con rùa thần này. Lapu Lapu rất cố gắng tốc biến vào rồi, và khi anh ta mất tốc biến và mất đi chiến mã đến từ vị trí của Lemot sẽ không còn giao tranh nữa. Thì Quy được thả vào, săn mất cho mình chỉ số rồi. Đó là một tình huống mà anh ta đứng rất cao ở một cái góc mà bên phía team của Kazakhstan đã chiếm được cái cơ hội tốc biến và thời cơ. Thậm chí là anh ta còn nguyên tốc biến. Thật ra thì chắc là anh ta cũng không kịp bấm tốc biến, khả năng dù sát thương nhanh quá. Nhưng mà tôi thấy rằng là hai đội tuyển này là thường xuyên có những tình huống tiếc tốc biến nhá. Họ có thể chạy từ trước đó rồi nhưng rất nhiều lần họ đạp xuống đều không dùng tốc biến, không phải là lần 1, lần 2 mà là phải lần 3, lần 4 rồi. Đấy, nó là một cái điều đó khiến chúng ta cảm thấy là khá bị cấn thôi, cấn bởi vì xem nhiều đội tuyển tay to quen rồi, tự xem cái này kiểu bị chậm đi một chút. Cái hôm qua chúng ta thấy đội tuyển của Philippines có anh chàng Sanfok hay là biết đến là Juliana đấy. Sanfok chứ. Anh ta tốc biến rất là nhanh tay, thậm chí là người trên đường giữa phía team của đội tuyển quốc gia Philippines cũng tương tự là như vậy nhá. Cứ thấy đúng một sơ hở thôi là tốc biến luôn. Phản xạ rất là nhanh. Nhưng mà đối với hai đội tuyển của Kazakhstan cùng Uzbekistan thì chắc là thật sự là như vậy. Chúng ta giống như kiểu chúng ta đánh danh vậy, hơi tiếc tốc biến, hơi tiếc phép bổ trợ. Ở trên solo liên tục luôn, cứ có khóa kép cùng với pháp trận hay không đặt ra là hai ông này gọi là công nghệ va chạm luôn. Đã có được cho mình một tình huống kiểm soát được cho mình cái rùa thần đến từ bên phía team Kazakhstan. Thì quý vị ở Trấn Sơn được bật lên để lấy tầm nhìn và sau đó Hắc Long chân thể đúng như kiểu mà bài đánh họ đặt ra thôi, là Hắc Long chân thể tạo áp lực trước, tụt chúng, săn mất máu. Đó là đòn đánh tay cuối cùng đến từ Seric. Chiến công tiếp tục rơi vào tay của xạ thủ ở đi rừng bên phía team của Kazakhstan. Leomot có chiến mã MLBB nhưng bây giờ là một cái kim cang sáng lâm vòng ra đường tuyến sau. Mà ra solo anh ta đang mất khá nhiều máu, mất chiến mã rồi, anh ta sẽ cần phải về. Và đó là một tình huống thành công đến từ bên phía team của Kazakhstan để có được cho mình cái cơ hội, có được cho mình con rùa thần thứ hai trong ván thi đấu này. Kazakhstan đang tìm lại được cái bản ngã của mình ở trong trận thứ 3 sau khi không phải đặt áp lực nuôi một Obsidian nữa. Cho nên họ nuôi được một Harris dễ dàng hơn rất nhiều. Harris dễ chơi hơn. Tình huống mà di chuyển solo kill để ép được carry của bên kia chứ không phải để cho Clean đi thoải mái nữa. Và đây là pha replay khi mà Son bị lại còn tốc biến nguyên chế bởi cái quả cầu của con bài God. Hai lần anh ta còn nguyên tốc biến nha. Đâu lần này mất không, mãi khi mà gần hết máu anh ta mới tốc biến đi thì vẫn bị nên vẫn bắn tay theo. Cầu rồi. Vái tốc biến né cầu thì được nhưng mà lại không dùng. Trận này ta hơi chủ quan. Rõ ràng là sự chủ quan nó đang khiến cho người trên đường giữa phía team của Uzbekistan có một cái DA không được đẹp lắm giống như ván thi đấu thứ hai anh ta đã có. Bây giờ thì sẽ là một tình huống kiểm soát cùng cái đường trên thôi. Harris đã đạt được cái ngưỡng sức mạnh đầu tiên rồi với một cái lưỡi hái hồ quang. Tốc biến bắt buộc phải đầu tư đến từ Joseph khi mà anh ta bị sấy đến từ ma lang huyền bí của Salamat. Salamat còn đồng ý đầu tư cả tốc biến cơ. Đấy, rất quyết tâm đến từ Kazakhstan để ít nhất là họ sẽ thu được một cái phần lợi thế nào đó ở khu vực đường giữa. Lính đẩy và rùa thần sắp ra rồi. Đây sẽ là một rùa thần cuối cùng ở cặp trận đấu thứ 3. 2.000 tiền được xây dựng và bên phía team của Kazakhstan sẽ chuyển hướng xuống đường dưới để thực hiện một cái bài đẩy lẻ ép vào cánh của Sutamot, bắt anh ta phải ở lại phần đường của mình. Trận đấu này thì thế trận đang đảo chiều khi mà hai con rùa đang thuộc về Kazakhstan. Nếu như họ ăn được con rùa thứ 3 nữa thì cơ hội của họ là rất lớn, bởi vì họ vẫn đang phải nuôi một con bài carry từ phía của Uzbekistan rất mệt, không khác gì Obsidian cả. Chỉ có điều là con carry này nó sẽ mạnh trong một số những đội tuyển khác thôi. Có những đội tuyển thì họ vẫn tự tin pick carry từ khá sớm và đánh mạnh được, nhưng chắc chắn không phải là Uzbekistan. Và bây giờ thì con rùa thứ 3 cũng đang được bảo kê bởi một con rồng luôn.
dù thuyền kim quy, tính là cái con rùa này có liên hệ tới Jin, anh ta cũng rất tự tin để lao ra thôi, xây cho mình mana huyền bí và khiến cho cái con đường ra sông của Uzbekistan là cực kỳ nhỏ bé. Dota mất cố gắng lao ra và cái giá phải trả lại ta nằm xuống. Một đấu sĩ mà dám gọi là vượt qua mana huyền bí thì hơi khó, anh ta cũng chỉ là người thần mất thịt thôi. Và bây giờ thì lao vào với mất được 3 người, quá đẹp rồi. Nhưng có vẻ như là một nhịp sau đó của Kazakhstan lại không theo được. Pha đó họ nên đầu tư nhiều hơn thế. Có lẽ là cần phải gọi là nháy nhau từ trước 1 giây thì chắc là mới kịp được. Nhưng rất tiếc nhá, pha đó nếu như mà có thể theo kịp chân được của Kusepov thì họ sẽ có được nhiều hơn là một trụ và có thêm vài mạng nữa chứ không chừng. Hơi tiếc pha đó thì Salamat đã hết cho mình đó là cái mana huyền bí rồi. Và Jin cũng không còn chấn sơn nên là họ hơi chậm nhịp để có thể tiếp tục một cái tình huống mà Kusepov nhảy rất đẹp, chúng được cả tới 3 vị trí đối phương ở trong tầm bậc thềm. Marcel bên kia cũng không còn được thời khắc hoàng kim nữa khi anh ta đã chủ động đặt nó để giam cái vị trí của Du Rông lại. Cái câu chuyện là chỉ giữ chân được một mình Du Rông thì nó lại hơi vô dụng, bởi vì trong thời gian mà cái thời khắc hoàng kim vừa hết thì vẫn có thể sử dụng được. Đây rồi, một tình huống giữ chân được Lapu lại, đấu sĩ bất khuất đã được bật lên và Zutamot hơi hết hồn một tí khi mà anh ta vừa đi thẳng vào bụi để trở lại trích pháp đường giữa. Rồi thì Zodiac đang bị dí theo, Du Rông kích được nội tại, Hắc Long dã khí chưa đủ sát thương và Zodiac vẫn có thể về được. Bây giờ thì Du Rông buộc phải đầu tư cho mình Hắc Long chân thể khi mà khóa kép của Kare bắn bắt đầu là đau rồi. Đúng vậy, một cái khóa kép bật lên bắn rất đau và Malaysia đã nhanh chóng chuyển thành dạng rồng để có thể lùi về được. Và bây giờ dừng lại vị trí của Zoto nha, đang xem sự kiên trì của ai lớn hơn mà thôi. Muốn recall về rồi, đó là anh chàng Malaysia. Anh ta cảm thấy rằng là chờ hơi vô nghĩa và quyết định là về trước để lại một mình Selec ở lại thôi. Selec trận đấu này thì cũng đang chỉ có cái đây là 1-0-2 nên sẽ khó vào combo một nhịp kết liễu được Zoto khi mà anh ta có tốc biến được. Hai chàng đang rình rập nhau rất kỹ nha. Và Marcel của Zoriel cũng đã tới khiến cho Selec cần phải chú ý hơn. Trong khi đó phía của Kazakhstan cũng đang mang tới một Salamat ở phía đường giữa được đi xuống. Nhưng nhìn lại về thời gian, con lốt đầu tiên đang chuẩn bị được sinh ra và họ sẽ cần phải chú ý tới mục tiêu lớn thay vì là đi bắt lẻ một vài những điều không có quan trọng. Có một con Du Rông rất tốt ở khu vực đường trên đến từ bên phía team của Kazakhstan và nó liên tục ép các cái vị trí rừng Ram mid đến từ bên phía team của Uzbekistan không đụng tới được các cái mục tiêu lớn như là rùa thần hay là lót. Ở bây giờ thì 1/2 lượng máu của lót đã mất đi rồi, đây chỉ là con lót đầu tiên mà thôi. Quá kép đến từ Karem, tay của số top đã tới, chấn sơn bật lên, kim cang thắng lập đáp xuống, một cái phượng hoàng đậu hỏa cũng có để có thể backup theo. Đang có khoảng trống tay của Kare nhưng các quay trở ngược lại với xuống sinh được, anh ta khiêu khích được Kare nhưng anh ta quá mỏng rồi. Bên phía team của Kazakhstan họ đang hơi bận tâm về cái khu vực hàng lót của mình. Và bây giờ thì một mình Du Rông lùa đến tận 4-5 thành viên của Uzbekistan ra, bởi vì họ đang khá thấp máu. Nếu họ đứng trước mặt của một con Du Rông thực sự sẽ là một cái mối nguy rất lớn và đồng ý sẽ là một cái pha mà hiến tế vị trí của Kusepov để có được cho mình con lót đầu tiên ở ván thi đấu này dành cho Kazakhstan. Con lót đầu tiên kéo theo là gần 5.000 tiền cách biệt dành cho Kazakhstan. Họ sẽ là đội tuyển có cơ hội lớn để chiến thắng trong ván thi đấu này nếu như không mắc thêm một vài sai lầm nào đó quá là vớ vẩn. Tại vì hiện tại họ chỉ cần đánh theo lốt thôi và họ chỉ cần ra đủ combo trong một team fight 5 năm là họ đã có khả năng chiến thắng rồi. Chúng ta nhìn pha vừa rồi là gót sấy không quá đẹp nhá. Và chiêu cuối của Kusepov cũng là xịt, rồi chấn sơn của Set cũng xịt luôn cơ. Tôi đếm sương phải 2 chiêu cuối xịt rồi. Nhưng chiến thắng lại thuộc về phía của Kazakhstan chứ không phải là Uzbekistan. Và bây giờ thì lốt đang tiến vào ở khu vực giữa nhưng không ai bảo kê cả. Các thành viên của Kazakhstan đang đi sang khu vực đường cánh. Họ đang muốn xét một cái thế là lấy được trụ đường dưới trước và hướng tới con lốt tiếp theo sau tầm có đó khoảng tầm 2-3 phút nữa. Nhưng điều này vô tình khiến cho con lót đầu tiên họ nhận được nó khá là phí. Đáng ra là phải có thể ủi được hết đường giữa, nhưng bây giờ thì sẽ phải chuyển ra đường trên, nơi mà những con lính cũng đã có mặt rồi. Một pha di chuyển của Zoriel để có thể nhắm tới vị trí Salamat. Mình hơi chật thua cả. Lapu lao ra đấu sĩ khuất nhưng cũng không khống chế được nhiều người chơi lắm. Đổi lại sát thủ đường vàng của Kazakhstan đã bắn tốt hơn. Và đây chỉ phát trận được không, sấy liên tục với những vũ nổ thấy không và đem về mạng hạ gục của người chơi được kinh nghiệm của bên kia. Tiếp tục kéo dài khoảng cách là gần 8.000 tiền. Trụ tiếp tục bị nhắm tới ở khu vực đường dưới. Có vẻ như là Kazakhstan đang rất thích khu vực dưới. Họ đang tìm mọi cách để có thể phá hủy khu vực đường này và quay trở về cái hang lốt cách sớm nhất. Đó cũng là một cái đường lính mà đem đến cái cơ hội là lính cường hóa và hướng tới khu vực hang lót rất là dễ dàng. Đường trên cũng tương tự là vậy, hai cánh rất là đẹp dành cho Kazakhstan. Cái tình huống vừa rồi thì tham minh chiêu cuối khá ổn đến từ vị trí của Marcel, nhưng mà rõ ràng là cái lượng sát thương đến từ bên phía của Uzbekistan họ đang thiếu hụt. Sun cũng đã bắt đầu cố gắng tham minh cái phượng hoàng nộ hỏa của mình để rơi vào cái tầm của Marcel, nhưng mà thực ra là hình như hơi chật nhịp một chút, đâm ra sẽ không có cái nhịp hiệu ứng giữ chân vị trí của Salamat lại. Và bây giờ sẽ là phút thi đấu thứ 11 với 7.000 tiền cách biệt, sát thương quá nhiều. Và tình huống mà Joseph ngay lập tức anh ta bị chiếu đèn.
Màn hình anh ta dù được chiếu đèn nhưng màn hình anh ta ngay lập tức bị tối sầm lại, và đó là một cái pha giao tranh bắt lẻ quá nhanh đến từ bên phía team của Kazakhstan, mất đi cái vị tướng có khả năng check map nhẹ nhẹ. Thì Uzbekistan đang lạc lối trong cái việc di chuyển ra sâu khỏi khu vực phần sân nhà mình. Bùa đỏ sẽ được kiểm soát ngược lại dành cho đó là anh chàng đi rừng. Nhưng bây giờ nhá, hướng ra khu vực hang lót được hay không là câu chuyện này. Sẽ là một cái cánh đẩy đường trên trước, tạo áp lực và giam lính trước, rồi sau đó gần đến lót thì mới đẩy cánh dành cho bên phía team của Kazakhstan. Đúng vậy, họ sẽ cần phải đẩy lính làm sao cho hợp lý nhất, sẽ cần phải chờ đợi lính tiếp theo và sau đó họ đẩy hoặc để cho tự nhiên cũng được. Họ để có xe ở lại thì lính sẽ là rất thiệt cho phía của Uzbekistan. Họ bắt buộc phải chia ra một người để đi đép nhà. Và tính ra thì số lượng những người chơi có thể di chuyển linh hoạt ở trong màn thiếu này không có nhiều lắm, có Zuriel thôi, nhưng mà Zuriel phải cần ở lại để có thể tạo ra những pha khống chế mở giao tranh cho Uzbekistan. Nhưng giờ đây thì phía của Uzbekistan đã gần như là hết cơ hội rồi. Họ đã điều tới tận 2 người là Carrier, là Leomot lên tận đường trên. Thì con lốt này là một trong túi dành cho phía Kazakhstan thôi. Lốt rất nhanh, nhiều sát thương ổn định từ cả 4 đường dành cho đội tuyển này, và đã là gần 9.000 tiền. Mọi thứ vẫn đang tăng dần theo thời gian, không có xu hướng giảm một chút nào cả. Và bắn nhẹ của Seric khiến cho Zuriel cũng phải gọi là tái mặt, anh ta phải lùi về ngay lập tức sau khi mất đi 1/3 cây máu. Và giờ là lúc mà Kazakhstan sẽ cần phải chờ đợi một con lốt, và trong thời điểm đó thì họ cũng sẽ cấu nhẹ đi những cái tài nguyên trong khu vực rừng như là bùa tím, như là các con bọ. Họ sẽ sơi bằng hết. Họ sẽ bắt đầu múc bang nhà chính của đối phương sau khi mà lốt tiến tới. Trận đấu này tôi thấy một con Malaysia hoặc là Fedin đẹp hơn rất là nhiều. Ở Leomot thì đồng ý là nếu như họ đánh mạnh được thì sẽ là một cái việc mà có thể đẩy lui đội hình đối phương, nhưng mà rõ ràng với cái du rông được pick đến từ Mamiland nó quá khó chịu đi. Anh ta luôn luôn tìm kiếm người trên rừng với phía team của Uzbekistan trước và không cho anh ta tiếp cận được cái khu vực hang tiêu. Lót đã có khu vực đường dưới, Jiu đang đi cùng với khu vực để đép lót, còn bên phía team Uzbekistan chia ra thành 3 vị trí và họ đang cố gắng để có thể đép từ sức mạnh đến từ cả 3 cánh. Harit kìa, tầm này chắc ít nhất phải tầm 3 đến 4 món trang bị lớn rồi thì mới có thể gây ra lượng sát thương lớn như vậy. Pha lê ánh sáng chắc chắn là một trong số các món trang bị đắt đỏ mà anh chàng Akham Bayjet có được trên người. Và Leomot là người vừa hưởng một cái lượng sát thương rất lớn. Anh ta đang có carrier là 001, giữ mạng rất là tốt. Nhưng đây là cơ hội để có thể phản giao tranh. Kim Cang Gia Lâm được đặt ra và đó là tình huống gọi chiến bão MLBB ra, nhưng cái ma năng huyền bí của God nhiều sát thương quá. Pháp sẽ thành công lao thẳng vào nhà chính đối phương. Và Akham Bayjet đang lướt, anh ta lướt liên tục vào để lấy trụ và tạo áp lực vào các vị trí đến từ bên phía team Uzbekistan. Một cái thằng khoác kim được đặt ra, Karen đang bắn tay tích nội tại và đó là lượng sát thương không đủ khi còn suối sinh lực trên người của Gatotaka. Kusepop cover thành công dành cho chủ lực của mình rút lui về 10.000 tiền ở cách biệt và đã là một trụ đầu tiên với đường lính cường hóa dành cho bên phía team của Kazakhstan. Họ tiếp tục dí vào vị trí của Zorief, gọi chiến bão MLBB ra, không cover dành cho vị trí của Zorief được khi mà con Marcel này hết lướt hết chiêu, chẳng có cách nào để anh ta có thể chạy được. Harik dựng phong trận thành công, nếu siêu bất khuất lầu vào và đó là một tình huống mà quá yếu đến từ Zutamot. Đây là cơ hội để phản công, đánh bật trở ngược ra, đánh nhông lên thì đúng hơn đến từ Kazakhstan. Họ quét được tới tận 4 người, chỉ còn một mình săn ở khu vực nhà chính mà thôi. Endgame đang đến rất gần dành cho Kazakhstan. Có thể là luôn nếu như họ ăn được cái chuyện này và dẫn theo một đàn lính đi vào khu nhà chính của đối phương. 10 giây là quá lâu dành cho Uzbekistan, không còn cơ hội nào để đếp nhà dành cho Uzbekistan cả. Và đội tuyển chiến thắng ở trong kèo đấu BO3 hôm nay sẽ gọi tên Kazakhstan. Tuy rằng hơi khó khăn một chút nhưng đây cũng là một cái thành quả xứng đáng sau những trận đấu nỗ lực với một bài đấu không quá có thể gọi là mới lạ nhưng đủ ổn. Đặc biệt là anh chàng đi rừng với Seric, anh ta đánh khá là hay ở trong cả ba thi đấu. Và như vậy thì chúng ta cũng sẽ có cơ hội để gặp lại họ ở trong cái vòng đấu tiếp theo. Chắc là ván thi đấu trước đó cấm nhiều ở khu vực đường vàng quá nên là bắt buộc phải lấy ra Obsidia và nó bị giảm sức. Thật ra thì bị khiến cho các đội hình từ bên phía team của Kazakhstan bị yếu đi thôi. Đến với cặp trận đấu này thì rõ ràng họ đã quay trở lại một cái việc mà đội hình đối thủ của mình tôn trọng, cấm đi Khalid. Đấy, cấm đi Khalid thì sao ạ? Thì ván này chúng tôi có một Gatotaka quá khỏe đi, với khả năng cover, khả năng mở combat đột biến. Thật ra thì các vị trí phía team của Kazakhstan trận đấu này họ đánh rất là tốt, nên là Uzbekistan bị vỡ trận nó cũng không phải là quá lâu mà thật ra là cũng nhanh, không khác gì vào thi đấu đầu tiên. Đúng vậy, cái khoảng cách về tiền nó cứ tăng dần theo từng phút một chứ nó không hề suy giảm hay bị chững. Nếu bị chững thì vẫn còn là cứu được, nhưng nó cứ tăng dần như vậy thì cứ mỗi phút 1.000 thì lâu về dài ở phút thứ 12, 13 đã thua thiệt tới gần 10.000 tiền rồi. Thì như vậy là Uzbekistan đã không còn cơ sở để có thể đánh bật trở ra, dù rằng đội tuyển họ cũng có một con tướng lết là carrier rất mạnh, nhưng khi đó thì Harit trong tay của anh chàng Akham cũng không còn yếu nữa như là ván thiếu thứ hai.
Và MVP trong ván thi vừa rồi sẽ là anh chàng Mamilen. Đồng ý. Đấy, người chơi đã không có những tình huống tỏa sáng ở trước đó, thì trong chỗ này anh ta đã múa rất hay, gọi là múa lần rất tốt với con du rông. Anh ta lùa từng thành viên của đối phương một với cái hóa đá của mình, và cái đây phải nói là cực kỳ sạch sẽ. 303 63.150 đam nhận vào, và tỷ lệ tham gia tranh thì hơi thấp một chút nhưng đủ hiệu quả được. Quan trọng vẫn là thắng, thì cái tỷ lệ này nó cũng không ảnh hưởng nhiều. Con du rông thì rất khỏe chứ trong cái việc mà câu kéo các chiêu thức đến từ Marcel, và cũng không ngại lắm cái việc mà lao vào, bởi vì các vị tướng đấu sĩ khi mà lao vào gặp Marcel cũng khá là có thể tung ra bộ combo, nhưng cái du rông thì lại khác. Trong thời gian hiệu lực đến từ một cái thời khắc hoàng kim thì du rông vẫn còn chiêu cuối, và anh ta vẫn có thể kích hoạt chiêu cuối, đó là bay theo và lùa các vị trí bên phía team của Uzbekistan ra khỏi khu vực hàng rùa thần. Và đúng là cái mục tiêu mà anh ta đặt ra, đúng là cái mục tiêu phía team của Kazakhstan đã có ở cái giai đoạn cấm chọn. Họ thành công, họ lấy được gần như là sạch các cái mục tiêu từ rùa đến lót, và nuôi được các chủ lực xanh chín của mình. Được kinh nghiệm 303 đường vàng đã là 50 rồi, và khi đúng thật sự là như bình luận viên Trọng Kho có nói, Kare bắn được thì lúc đó Harik cũng không còn yếu nữa. Anh ta chênh tới tận gần 4.000 tiền so với xạ thủ đối phương. Đây là một món trang bị, thậm chí là chênh gần ít nhất là một món trang bị rưỡi. Nó rất là khỏe với cái lượng sát thương phép đầu gây ra, với cái pháp trận thành công hồi chiêu là ui full trang bị luôn rồi. Trong khi Kare mới chỉ là 3 món trang bị, thì đấy chúng ta nhìn thấy cái cách mà Kare có thể, đồng ý là có những tình huống mà Kare bắn được với cái thời khắc hoàng kim, nhưng mà sát thương vẫn là thiếu để có thể dứt điểm nhanh được vị trí của du rông. Và khi mà có một số sinh lực đến từ Katoka đứng cạnh thì gần như là bên phía team Uzbekistan đã hết đam. Chúng ta thường tính toán là ở khoảng phút thứ 10 là carry sẽ có 3 đồ, nhưng đây là phút thứ 15 mà carry của Zoto phải có 3 đồ thì bắn kiểu gì ạ? Anh ta thua, gọi là thua kiểu anh ta chậm cái nhịp độ 5 phút so với cả đối phương. Và ở đây là cái tổng sát thương thì sát thương lên rùa của Uzbekistan là không. Lần đầu tiên ta thấy một đội tuyển mà có không sát thương lên rùa. Đấy. Rất hiếm có, bởi vì họ không có bất kỳ một khả năng gọi là giao tranh nào đủ mạnh ở hàng rùa. Cứ thấy du rông là quay đầu chạy thì làm sao mà vào rùa. Du rông một mình gọi là ngăn cả cái ải cái khu rừng của đối phương. Thì thật ra đây là bác chiến đấu không phải là bác chiến đấu thật sự vỡ, thế nên là những cái góc độ để có thể ra hàng rùa nó khá là khó, và tự dưng du rông nó trở thành một cái thế lực lý trưởng thành. Đấy, anh ta chỉ cần gọi là giải cái thân mình thôi, rồi. Vậy là quay vòng cái hàng rùa thành một vòng thôi là chết đường đi của đối phương rồi, chưa kể là có hóa đá nữa, hạ đất một cái thôi là ông nào đi qua chắc chắn sẽ phải gọi là nộp phí qua được anh chàng du rông này thế tính. Và đó là tất cả những diễn biến trong cặp thi đầu tiên, và chúng tôi cũng sẽ nghỉ ngơi cho ít phút trước khi đến với cả cặp thi đấu tiếp theo, chính là cặp thi đấu giữa đội tuyển Việt Nam. Mong các bạn đừng đi đâu cả, vì chúng tôi sẽ trở lại sớm thôi. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom.
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are fated to wither, then I'll enshrine your most
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are fated to wither, I'll enshrine most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement!
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are fated to wither,
với vòng loại ASEAN Game Esports 2026, bộ môn Mobile Legends bảng 3 và chúng ta cùng nhau chuẩn bị đến với trận thi đấu cực kỳ quan trọng của đội tuyển quốc gia Việt Nam khi chúng ta sẽ đối đầu với một trong hai đối thủ cạnh tranh trực tiếp của chúng ta ở thời điểm hiện tại đến tấm vé top 5 của vòng loại để có thể đến với ASIAD 2026 tại Nhật Bản. Đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta sẽ chuẩn bị đối đầu với đội tuyển quốc gia Myanmar và đây hứa hẹn sẽ là một trận đấu cực kỳ khó khăn. Đồng ý là như vậy thôi. Ở cục diện bảng A thì Philippines và Campuchia là hai đội tuyển quốc gia đã có cho mình xác suất đến với khu vực Nhật Bản rồi, và 3 tấm vé còn lại thì vẫn đang ở trên cái hành trình tìm kiếm. Về đội tuyển Việt Nam chúng ta hiện tại theo bảng thông số thì sẽ có được cho mình vị trí thứ 6 sau 2 thắng và 3 thua. Ngày hôm qua chúng ta đã có được cho mình cái chiến thắng rất vang dội trước đại diện của Lào và một chiến thắng trong cặp trận BO3. Thật ra thì đó là một chiến thắng trong chiến thắng của đội tuyển Philippines thôi. Nhưng không sao cả, đó sẽ là một hiệu số rất tốt để đội tuyển Việt Nam chúng ta tới với ngày thi đấu hôm nay. Cơ hội để chúng ta vào được top 5 sẽ cần phải vượt qua được hai đại diện, đó là Myanmar cùng với lại Malaysia. Vừa rồi đó là line up ra quân đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta. Và nhìn sơ qua thì chúng ta có thể biết được rồi, Việt Anh ở khu vực đường vàng Ngọc Trạng đi Ram, ở rừng sẽ là Todo, người chơi đường giữa sẽ là Văn Đạt và người chơi được kinh nghiệm của chúng ta đó là Tấn Lập. Và chúng ta đã được nhìn thấy trên màn hình lúc này những gương mặt rất quen thuộc, một nụ cười rất tươi trên môi của Tấn Lâm. Trong khi đó đối đầu với đội tuyển quốc gia Việt Nam sẽ là đội tuyển quốc gia Myanmar và các thành viên Shining Young, Kian Thua, Miu Min, Han Thu và Hiên Tet. Đây là những cái tên tương đối quen thuộc vì đây là đội hình chính thức của Yangon Galacticos, đương kim vô địch của khu vực Myanmar và nằm trong top 8 thế giới tại giải chung kết thế giới M7 diễn ra vào tháng 1 năm 2026 vừa rồi. Và rõ ràng là đội tuyển quốc gia Myanmar mang tới đây một đội hình rất mạnh. Nhưng ở trong ngày thi đấu đầu tiên thì một trong những điều mà họ không ngờ tới là họ đã thất bại trước đội tuyển quốc gia Campuchia. Và ở thời điểm hiện tại họ đang là đối thủ cạnh tranh trực tiếp tấm vé đến với top 5 của chúng ta để có thể giành được vị trí đến với ASIAD 2026 tại Nhật Bản. Đây là một trận đấu mà chúng ta thấy rõ ràng là nó có ý nghĩa rất quan trọng với cả hai đội. Myanmar ở thời điểm hiện tại cá nhân tôi đánh giá là không quá mạnh so với cả tức là không còn mạnh như là ở trong giai đoạn giải M7. Tuy nhiên thì chúng ta, chính đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đã từng đối đầu với đội tuyển quốc gia Myanmar tại SEA Games 33 và cũng là đội hình này. Cũng là đội hình của những thành viên này. Ở thời điểm đó thì chúng ta đã thất bại trước đội tuyển quốc gia Myanmar. Nhưng đó cũng là một trận đấu mà chúng ta thi đấu ở một thế trận ngang cơ. Và chúng ta cũng có cho mình rất nhiều cơ hội để có thể giành được trận thắng. Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng ở thời điểm đó thì meta có lợi với cách đánh của đội tuyển quốc gia Myanmar. Đội tuyển quốc gia Myanmar là một trong đội tuyển quốc gia có lối đánh tương đối là tinh quái với những cái quân bài thường được mang ra như là Hellcat ở thời điểm đó. Có cái bài Hellcat Atlas ở thời điểm đó là một trận quân bài mà các đội Myanmar, thậm chí là Yangon Galacticos của Myanmar, nòng cốt ở đội tuyển quốc gia Myanmar ở thời điểm đó đã làm khó rất nhiều các ông lớn tại chung kết thế giới. Tuy nhiên ở thời điểm hiện tại bài đánh đó đã không còn hiệu quả. Và ở meta mới này thì đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta cũng đang bắt kịp với nhịp độ lối chơi là rất tốt. Đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta cấm đi cho mình đó là Fendi cùng với Basia. Trong khi đó thì đội tuyển quốc gia Myanmar họ biết được sự nguy hiểm của YB trong tay của Văn Đạt và cũng đã tiến hành cấm đi vị tướng đường giữa này ngay ở trong cái phase cấm đầu tiên. Đồng ý. Đây cũng sẽ là những cái lần chạm trán quay trở ngược lại thôi, đối thủ khá quen thuộc và chúng ta cũng sẽ nắm bắt được các cái chất tướng phần đường có khả năng ảnh hưởng mạnh đến kết quả trận đấu đến từ bên phía team của Myanmar. Dù gì mà nói thì cũng sẽ không được chủ quan đến đội tuyển quốc gia Việt Nam bất cứ một thời khắc nào cả. Đối với những phần ban pick ngày hôm qua chúng ta thấy được khi phải đối đầu với lại Myanmar, đại diện của Philippines họ cũng đã cấm đi cho mình đó là con bài Hellcat. Đây là một vị tướng mà anh chàng Blink, người chơi drummer phía team của Myanmar sử dụng rất là nhiều và rõ ràng chúng ta sẽ cần phải cân nhắc. Đã có được cho mình cái lượt cấm tiếp theo đó là Jujin và YV. Như vậy thì hướng tới bể tướng của Văn Đạt là rất rõ ràng rồi. Văn Đạt đã bị hạn chế đi ít nhất là 2 vị tướng pháp sư mà đã sử dụng qua 2 cái ngày thi đấu trước đó, 3 ngày thi đấu trước đó. Akai đã bị cấm đi. Dạo gần đây thì Todo đã sử dụng lại Akai, Universe là khá nhiều. Và nếu như bên phía team Myanmar không đoán được thì hoàn toàn chúng ta có thể lấy Universe dành cho Todo ở ngay ván thi đấu đầu tiên. Chính xác là như vậy. Chắc chắn họ sẽ cấm đi các quân bài mà Văn Đạt có thể sử dụng để có thể điều phối lối chơi
ở khu vực đứng giữa. Chúng ta chưa cầm đi Hellcat ở trong lựa chọn đầu tiên. Server Myanmar, khu vực Myanmar là một trong những khu vực mà họ có một tình yêu đặc biệt với Hellcat. Không biết lý do tại sao, chỉ có khu vực này hầu như các trận, kể cả các trận đấu rank ở server Myanmar, tỷ lệ pick Hellcat rất cao. Và đây cũng là một trong lối chơi mà có lẽ đội tuyển quốc gia Myanmar không biết ở thời điểm hiện tại họ còn hướng tới hay không. Chúng ta sẽ có sự lựa chọn đầu tiên ở trong ván thi đấu này, và để xem đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta sẽ đưa ra quân bài nào. Khả năng cao sẽ là một quân bài mở để cho chúng ta có thể dò xét về cách ban pick tới đội tuyển quốc gia Myanmar. Phía Myanmar cũng là một trong đội tuyển mà có cái khả năng phân tích ban pick rất tốt, và chúng ta cũng sẽ chờ đợi những lá bài tẩy. Chắc chắn đây là trận đấu mà đội tuyển quốc gia Myanmar họ sẽ tung ra toàn lực để có thể cố gắng đánh bại đội tuyển quốc gia Việt Nam. Qua đó thì họ sẽ gần như chắc chắn có cho mình tấm vé đi tiếp, khi mà đối thủ còn lại ở thời điểm hiện tại đội tuyển quốc gia Myanmar họ mới chỉ thi đấu có 4 trận thôi. Họ vẫn còn một trận đấu với một đối thủ yếu, đó là đội tuyển quốc gia Singapore. Và rõ ràng là thi đấu trận này là một trận đấu mà đội tuyển quốc gia Myanmar họ đang ở một cái tâm lý tôi nghĩ là thoải mái hơn. Nhưng có lẽ là chứng kiến những gì mà đội tuyển quốc gia Việt Nam đã thể hiện ở trong những ngày vừa qua, chúng ta đã có những thời điểm đánh ngang ngửa với đội tuyển quốc gia Indonesia, chúng ta làm khó được đội tuyển quốc gia Philippines và Campuchia, thì rõ ràng Myanmar họ sẽ không có đó là bất kỳ một sự nương tay hay bất kỳ một sự chủ quan nào. Cá nhân tôi đánh giá như vậy. Chúng ta lựa chọn cho mình Fedrin, con bài mở, và đây sẽ là một trận phương án mà chúng ta hướng tới, buộc đối phương sẽ phải sử dụng cho mình đó là God, và đối phương cũng đã có cho mình đó là Freya. Như vậy đây là một cách triển khai ban pick tương đối giống với đội tuyển quốc gia Việt Nam. Chúng ta cũng đang có những sự tính toán. Như vậy sẽ có Alot Alot ở khu vực đường kinh nghiệm dành cho Tấn Lâm. Alot để có thể đánh thay đổi, có những tình huống make play thẳng vào vị trí của Alot, thẳng vào vị trí của God, để chúng ta có thể tiếp cận được đường giữa của đối phương nhanh nhất ở trong một tình huống giao tranh. Vẫn còn một sự lựa chọn nữa tới đội tuyển quốc gia Việt Nam, và như vậy sẽ là Harit dành cho Việt Anh. Quân bài có lẽ là tín nhất ở thời điểm hiện tại trong các vị tướng xạ thủ đường vàng. Đúng vậy, chúng ta đã có một cái Fedin đến từ anh chàng Todo. Đây là một vị tướng mà ngày hôm qua chúng ta giành chiến thắng trước đại diện đến từ Philippines. Và ngày hôm nay chúng ta tiếp tục đem ra để lấy thêm một cái hiệu ứng khống chế, một chút cái khả năng chống chịu và tranh chấp mục tiêu, và tạo ra khoảng trống dành cho Việt Anh và Văn Đạt, đặc biệt là trong Tấn Lâm thì đúng hơn. Đặc biệt là Tấn Lâm, trận đấu này anh ta sẽ cần phải cân nhắc rất nhiều về cái việc sử dụng tốc biến trung thương chạm phá của mình và tìm kiếm vào vị trí của God. Đây là một cái mục tiêu rất dễ để có thể bị bắt lại, bởi vì cái khả năng cơ động đến từ God không phải là quá cao. Chúng ta sẽ cần tham minh cái tốc biến đến từ God, hay là những cái tình huống mà góc đứng không có sự bảo kê đến từ bên phía team của Myanmar. Vì rõ ràng Myanmar đang có tới tận 2 chất tướng lao lên tuyến trước và họ vẫn đang chưa lộ ra con bài nào để kết hợp cùng với lại God. Trong khi đó thì vẫn còn đó là Atlas, vẫn còn đó là Hilot, vẫn còn đó là counter, thì đó là con bài Harik, thậm chí là con bài Alot đến từ đội tuyển Việt Nam. Cái điều quan trọng là chúng ta sẽ muốn tập trung vào vị trí chủ lực. Chúng ta đánh giá đâu là chủ lực của đội tuyển quốc gia Myanmar. Myanmar là một trong những server mà lối đánh nhất xạ tứ nô, là lối đánh có thể coi là truyền thống họ. Tất cả các đội tuyển từ Myanmar từ trước đây, từ Falcon Esports cho tới thậm chí là cả các đội tuyển nữ của họ như là đội Secret Queen hay là đội tuyển nam của họ ở thời điểm hiện tại với nòng cốt là Yangon Galacticos, thì các đội ở Myanmar đều hướng tới việc đánh nhất xạ tứ nô và đặt rất nặng điều kiện thắng vào xạ thủ. Đây có thể coi là một khó khăn dành cho Việt Nam, vì đây là một lối đánh tương đồng với những gì mà đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta thường hay sử dụng. Nhưng cái độ tinh quái ở trong phần ban pick cũng như là khả năng di chuyển tới đội tuyển quốc gia Myanmar, họ được rèn luyện ở trong một cái môi trường khắc nghiệt tới từ giải MSL Myanmar, và rõ ràng là cái sự tinh quái ở trong khả năng di chuyển và ban pick sẽ là một thứ mà đội tuyển quốc gia của chúng ta cần phải chú ý. Họ đã có mình đó là Guinevere cùng với God, như vậy đây sẽ là một lượng sát thương, một cái lượng khống chế là tương đối khó chịu. Và nếu như họ có mình đó còn Glue thì đó sẽ là một bài toán rất khó khăn để cho chúng ta, các thành viên của đội tuyển quốc gia Việt Nam mà chúng ta sẽ cần phải di chuyển khôn khéo ở trong pha giao tranh. Nhưng quyết định đó sẽ là Moscow, nhất xạ từ nô không khác gì. Đây sẽ là một cái cuộc đụng độ của hai lối chơi tương đối giống nhau tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam và đội tuyển quốc gia Myanmar, và ai vận hành tốt hơn sẽ là người có cho mình cái lợi thế, đặc biệt là trong giải đầu game. Phải nói rằng là trong tay của xạ thủ tới từ phía đội tuyển quốc gia Myanmar thì Moscow sẽ là một con bài cực kỳ đáng gờm. Và Silin Young, đây cũng là một người mà chúng ta không lạ gì cả. Đây đã giải đấu thứ 3 mà chúng ta có cơ hội đối đầu với anh chàng Silin Young này rồi.
quay trở lại phần ban pick của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Giờ thì chúng ta sẽ cần phải suy nghĩ tới một quân bài đi đường giữa đủ mạnh sau khi mà Valentina đã bị cầm đi. Như vậy quyết định chúng ta sẽ đánh một cách trực diện với pha xa và Gatot Kaka. Đây là một đội hình wombo combo để tạo cơ hội cho Việt Anh. Tuy nhiên thì xét về mặt vận hành thì cái lối chơi trực diện này các vị tướng tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam tương đối dễ đoán, ngoại trừ vị trí của Tấn Lâm. Đây sẽ là một trận đấu mà Tấn Lâm sẽ cần thể hiện khả năng chơi có lẽ là phải 200% sức lực. Ôi, đội hình đối phương Camila đem ra là Camila. Và Camila khi chỉ cần đặt chiêu cuối và lay up đội hình đội tuyển Việt Nam chúng ta rất dễ đoán thì hoàn toàn có thể khắc chế và thậm chí là còn tạo thêm một cái nhịp lan sát thương dành cho bên phía team của Myanmar. Cái khả năng câu kéo của Martina là tương đối tốt và có một chút cái hiệu ứng stun khiến cho các vị tướng sồ vào của chúng ta gặp một phần nào đó bị khựng lại nhưng không phải là đáng kể. Và đây sẽ là lựa chọn khá bất ngờ đến từ bên phía team của Myanmar trong thời điểm mà họ đang thiếu đi khả năng chống chịu và mở combat. Đó sẽ là một ván thi đấu đầu tiên và thôi thì trộm vía đi, đội tuyển Việt Nam chúng ta sẽ giành được cho mình chiến thắng ở cặp trận đấu. Chắc chắn đấy là điều mà chúng ta mong chờ, chắc chắn đấy là điều mà chúng ta mong chờ. Và chúng ta không cần phải trộm vía, đó là điều mà chúng ta mong chờ và chúng ta bắt buộc phải hướng tới ở trong cặp thi đấu này. Tuy nhiên đây là một đội hình câu kéo khó chịu tới từ đội tuyển quốc gia Myanmar. Cái cách vận hành của Camila không phổ biến ở cả trong giải đấu lẫn cả trong rank, nhưng đây là một đội tướng đầy tính bất ngờ trong tình huống giao tranh tổng. Đôi khi những thứ mà Camila có thể tạo ra nó nằm ngoài cái dự đoán tới từ các đội tuyển đối đầu với nó. Một trận đấu mà có lẽ chúng ta sẽ cần phải hết sức cẩn thận. Tôi vẫn đang cảm thấy khá nghi ngại về cái khả năng triển khai trong trận đầu game. Các vị tướng của đội tuyển quốc gia Việt Nam tuy là nó có rất nhiều khống chế tổng, tuy nhiên thì như đã nói rồi, lối chơi các vị tướng này là trực diện và dễ đoán so với những gì mà đội tuyển quốc gia Myanmar có thể tạo ra, đặc biệt là trong tình huống giao tranh. Điều quan trọng là ở khu vực đường kinh nghiệm thì Freya và Alot trong tay của Tấn Lâm sẽ thi đấu với nhau như thế nào. Tấn Lâm đang chủ động giữ một lính thấp và chủ yếu chỉ lát hit quái mà thôi. Như vậy sẽ chấp nhận mất cua kinh nghiệm dành cho phía của Freya ở trong dạng đầu game. Việt Anh cũng sẽ đánh một cách cẩn thận. Chúng ta đang thực sự là cần phải cẩn thận, bởi vì cái đội hình này của đội tuyển quốc gia Myanmar băng trụ rất dễ. Với con Camila với con Guinevere sẽ băng trụ rất dễ. Vừa rồi là một tình huống mà Todo muốn tiến vào để cướp đi con người đá của đối phương, nhưng mà điều đó cũng nghĩa là chúng ta sở hữu được, chúng ta kiểm soát được, đó là con cua ở khu vực rừng, con cọp tung tăng ở khu vực rừng. Hai bên đều đánh rất chậm rãi. Lối đánh nhất xạ tứ nô đã được thể hiện ở trong ván thi đấu này. Ngày hôm nay thì như hôm qua thì chính tôi và bình luận viên Văn Trung, khi mà chúng ta nói về câu chuyện, chúng ta bình luận trận đội tuyển quốc gia Việt Nam đấu với Lào, chúng ta đã nói về câu chuyện là Malaysia và Myanmar họ sẽ đều chơi rất chậm với chúng ta ngày hôm nay. Cả hai đội này đều sẽ thiên về rình rập và tôi nghĩ rằng điểm nóng đầu tiên trong trận đấu nó sẽ phải diễn ra đâu đó ở con rùa đầu tiên của ván thi đấu này. Vâng, và đây là một cái bài đánh Camila kết hợp với Guinevere rất dễ để có thể vận hành, bởi vì chỉ cần một nhịp làm choáng thôi là Guinevere có thể có tỷ lệ nhảy trúng nhiều hơn, và chiêu cuối cũng tương tự là như vậy. Sự đột biến đến từ Camila trong những cái tình huống giao tranh tổng chúng ta sẽ thấy sớm mà thôi. 4 giây nữa sẽ là thời điểm mà rùa ra. Đúng thật sự là ở giai đoạn đầu game hai bên đang rất chậm và bên phía team MYA ở Myanmar chủ động đánh chậm với đội hình của chúng ta. Chúng ta có Văn Đạt, chúng ta có cọc trạng nhưng mà chúng ta cũng không di chuyển được, bởi vì đối thủ giữ vị trí rất là sâu và không để chúng ta có thể khai thác vào bất cứ cái việc mà tận dụng cái lợi thế đến từ của bài pha xa quá sớm. Rùa đã được kiểm soát, Phaya đang ở trong tầm trụ. Đây là một cái hậu trường chiến thuật tìm kiếm được pha xa và Văn Đạt có tốc biến lùi ra sau. Một cái vũ hỏa tiết kích được dựng ra và đó là tình huống mà chúng ta phá lại lưới sát thương. Phaya đang dần dần hết hiệu lực đến từ cái chiêu cuối rồi và bên phía team của Myanmar rút lui về. Chúng ta có được cho mình cái rùa thần. Chính xác như vậy, một tình huống xử lý tốt tới từ Todo. Một pha mà Freya trong tay của Hientet đã muốn áp sát vào Văn Đạt, nhưng rõ ràng là Văn Đạt đã đủ tỉnh táo để kết hợp giữa tốc biến và tỷ số song phi lùi ra, có cho mình một pha vũ hỏa tiến kích ngược trở lại. Đây là một trận đấu mà có lẽ là mục tiêu pha xa cũng sẽ là thứ mà đội tuyển quốc gia Myanmar hướng tới. Chúng ta đã có cho mình đó là những lợi thế trong tại đầu game. Kim Cang giáng lâm tới và đó là vũ hỏa tiến kích, sát thương là chưa đủ, tiếc quá. Vâng, ui, một tình huống ném lao xuống, chúng ta bị chiêu góc chạm đầu. Hiện tình chạm đưa Camila lên bảng đếm số. 2 mạng hạ gục dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Chúng ta có cả mạng vào vị trí của Han và cả mạng vào vị trí của Kia thua.
Và đó là một khởi đầu tuyệt tuyệt vời vời dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Một pha xử lý quá chính xác tới từ Todo. Và từ đầu ván thi đấu giờ Todo đang ăn thua, Todo có mạng hạ gục. rồi. Và cả hai mạng gục nằm trong tay của Todo. Người chơi đi rừng, tuyển thủ đi rừng của đội tuyển quốc gia Việt Nam đang có phong độ cao hơn bao giờ hết tại giải đấu lần này. Chính xác là như vậy. Đây là điều mà chúng ta rất cần vào thi đấu trong ngày thi đấu hôm nay. Teto đang rất tạo áp lực với các bài VIE, nhưng Todo một người chơi lạnh lùng, trừng phạt, lạnh lùng, kích nội tại và thiên tinh trảm để có được cho mình những cái mạng chiến công dành cho anh ta. 2-0 trên người của Fedin. Đây thực sự sẽ là cái mức tăng tiến trang bị và tốc độ chống chịu đến từ Todo sẽ là lên rất cao. Tiếp tục hướng xuống khu vực đường dưới. Nãy giờ thì HTO đang tạo ra rất nhiều áp lực đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ ganh ngược lại. Tấn Lâm đang cố gắng để có thể câu kéo, nhưng chúng ta sẽ quyết định là bỏ khi mà chính anh chàng VIE này đã chủ động đánh một cách rất là an toàn, nấp ở vị cỏ để không lộ tầm nhìn. 5 giây rùa ra và chúng ta cũng sẽ không mất thời gian để ở lại phần đường, mà sau đó kéo Tấn Lâm ra và chuẩn bị setup của tình huống giao tranh ở khu vực rùa thật thứ hai. Thì sao như vậy, mục tiêu của chúng ta bây giờ sẽ là hướng tới con rùa thứ hai. Nếu chúng ta kiểm soát con rùa thứ hai thì cái lượng tiền dành cho Việt Anh sẽ là rất tốt, và đây sẽ là một hướng đánh về khu vực đường vàng. Trong giải đấu game thì Harit mạnh hơn so với ở Moscow. Họ đổi đường nhanh, họ đổi đường vậy. Và bây giờ thì đang là pha tiến vào, đối phương lại chủ động bắt được vị trí Văn Đạt, tỷ dựng sóng phi thoát ra. Nhưng đó là một tình huống mà Ngọc Trạng bị giữ rồi, có họ lao hướng tới. Chúng ta đang hơi thiếu sẵn, Todo lại giữ được lại, đó là con rùa. Chúng ta chỉ mất đi đó là vị trí của Ngọc Trạng sau khi mà đối phương đầu tư tới 3 triệu cuối vào người chơi đảo đường của chúng ta. Thì vậy là chúng ta vẫn đang có lợi thế, và điều quan trọng nhất là Freya trong tay của điều quan trọng nhất là con Harit trong tay của Việt Anh đang có mình một lượng farm là rất tốt rồi. Và hai rùa đường dưới thì chúng ta đã mất đi được mình một nửa lượng máu trụ rồi, và sẽ cần giữ được cái trụ này, bởi vì cái con rùa thứ ba sẽ nằm ở khu vực đường dưới. Một pha lao vào nhưng rõ ràng là sẽ không đủ sát thương để có thể lấy đi Kantos KK của chúng ta. Vẫn đang vận hành rất tốt, và chênh lệch lúc này đã là 1.200 tiền dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Freya đã phải đảo lên khu vực đường trên, đảo lên khu vực đường vàng để có thể bù lại lượng farm mà anh ta không có. Như vậy là đang có một tình huống hoán chuyển đường, nhưng chúng ta cũng đã đoán được cái dự kiến, đã đoán được cái hướng di chuyển này của đối phương, và chúng ta chủ động đẩy hai xuống dưới, và sẽ là một tình huống chúng ta băng trụ. Văn Đạt vào, vũ hỏa tiên kích được đặt ra, và chúng ta lấy đi một nửa lượng máu của đối phương. Việt Anh hãy cần phải cẩn thận. Bây giờ thì sẽ là một tình huống đảo cánh để kiểm soát con rùa tiếp theo của ván thi đấu, và hy vọng là chúng ta sẽ không mắc sai lầm nào. Chúng ta chạm phá tới từ Tấn Lâm, một tình huống định outplay pha di chuyển của VIE. Tuy nhiên thì về cơ bản đang chưa có quá nhiều thứ bị mất đi tới tất cả hai bên. Đồng ý rồi, đó là một tình huống mà chúng ta cố gắng xuống dưới để có thể tạo áp lực dành cho người trên đường vàng với phía team của Myanmar. Và sau đấy khi chúng ta đổi lên khu vực cánh đường trên dễ hơn rất nhiều rồi. Moscow đi đâu chúng ta theo đường đó. Một chiêu cuối được bắn ra, mũi thương đến từ Moscow đã găm tới, và chúng ta sẽ tạm thời lui về khi lính đã hết đi. 25 giây sẽ có được cho mình con rùa thần, và trong thời gian đó Moscow sẽ không có ulti, và hai tình huống trước đó dù có ulti nhưng Moscow sẽ không tới được bởi vì cũng không có sát thương ở giai đoạn đầu, và chúng ta đang lợi thế hơn rất nhiều bởi sức mạnh của con bài Harit đến sớm hơn với các pháp trận thành không. Bây giờ thì Việt Anh đang được farm hai rùa thần đầu tiên sẽ là một lợi thế rất tốt để Việt Anh có được cho mình cái lượng kinh nghiệm và lượng kinh tế đủ ổn hơn so với sản thủ Moscow bên kia. Chúng ta sẽ hoàn toàn có thể đánh được ở trong tình huống rùa thần cuối cùng ở ván thi đấu đầu tiên. Chính xác như vậy. Bây giờ thì Moscow sẽ đẩy lẹ, chúng ta có thể sẽ đánh đổi cái trụ của khu vực đường trên để lấy đi con rùa này, vì Moscow chưa hồi lại cho mình đó là chiêu cuối. Có lẽ là phía của Myanmar họ sẽ câu thời gian đợi cho Moscow có chiêu cuối, và sau khi họ lấy cho mình đó là cái trụ đường trên. Nhưng chúng ta cũng đang dồn vào trụ đường dưới là rất tốt, dồn đam tốt vào con rùa, và đó là một pha mà có lẽ là đối phương quyết định bỏ con rùa này để đổi cái trụ khu vực đường trên. Như vậy lượng tiền chúng ta vẫn đang chênh, lượng tiền và lượng kinh nghiệm chúng ta vẫn đang chênh, nhưng ta sẽ mất đi cho mình đó hai đường cánh. Bây giờ sẽ là một chiến lược mà đội tuyển quốc gia của chúng ta sẽ cần phải chủ động đi cân lại về lượng trụ để đảm bảo được cái tầm nhìn là đủ rộng mở. Vẫn có một sự nguy hiểm tới đội tuyển quốc gia Myanmar nhá, khi mà cả Freya và cả Moscow đều đang có lượng farm tốt ở trong dạng đầu game. Yên nấp trong bụi, và Việt Anh liệu đã đoán được ra mục đích này của đối phương hay chưa? Đánh ngược trở lại luôn, và cái trụ này không còn nhiều máu nữa. Một pha mà chúng ta sẽ áp sát vào, thiên tinh chạm nó bổ xuống, nhưng cũng chỉ để gây áp lực đối phương phải lùi về mà thôi. Khu vực đường trên thì đối phương đang thực hiện việc đẩy trụ rất khó chịu, và lại đã có thêm những tài nguyên để dành cho đội tuyển quốc gia Myanmar. Myanmar trận này họ đang cố gắng né giao tranh, họ đang muốn kéo về giai đoạn cuối nơi mà cả Freya cùng với Moscow có đồ, và họ đang thực hiện
họ đang muốn thực hiện ý đồ đẩy lẻ, họ nhường những mục tiêu lớn dành cho chúng ta. Như vậy chúng ta sẽ cần phải có cho mình những phản ứng quyết liệt hơn ở trong ván thi đấu này. Todo đang lùi lại, chúng ta lấy được một nửa lượng máu nhưng thoát được khỏi ma năng huyền bí, trả lại với kết quả thiên kích là tương đối tốt tới từ vị trí của Văn Đạt. Nhưng sẽ cần phải kiểm soát được con lót này và đẩy bay được sớm ít nhất một đường của phía đội tuyển quốc gia Myanmar, nếu như không muốn đến giai đoạn khoảng phút thứ 12 trở đi, khi mà Moscow sẽ trở thành một con bài đẩy đường khó chịu. Đây là một trận đấu mà Myanmar họ đánh có bài. Đúng rồi, và họ đang tạo ra một sự khó chịu, họ đang muốn thắng chúng ta về mặt macro ở trong về mặt điều lính trên bản đồ, thay vì là cố gắng thắng giao tranh 5 vs 5. Nói đi thành công đến từ việc tranh chấp mục tiêu, nhưng chính ra một phần nào đó Myanmar sẽ đánh đúng bài của họ là bỏ mục tiêu để cho Moscow đẩy lẻ, và đó họ đã lấy được ít nhất là 2 trụ ở khu vực đường trên đến từ đội tuyển Việt Nam chúng ta rồi, 3 trụ và thậm chí là 1 trụ đường dưới nữa. Chúng ta đang mất đi cái lợi thế một chút và cái lượng tầm nhìn và thế lính, nhưng về mục tiêu thì vẫn rất là ổn thôi, tiền không chênh lệch quá nhiều. Và bây giờ ta hướng lên khu vực đường trên, chúng ta sẽ bóc lại được một phần nào đó là áp lực, nhưng Việt Anh đứng rất cao nha. Văn Đạt cũng tương tự là như vậy. Một pha mà bên phía team của Myanmar kéo rất đông thành viên với các hiệu ứng khống chế, có thể bắt vào đó các chủ lực của chúng ta và an toàn rồi. Tiến xuống đường lót, Todo đang khởi động cho mình cái lót đó. Moscow đang ở khu vực cánh đường trên, chúng ta đang chậm để có thể ăn đi cho mình cái lót này. Chắc là chỉ dụ bên phía team của Myanmar di chuyển ra thôi. Và tình huống bắt đánh nhanh từ bên phía team của Myanmar lao vào với Gilliver và sóng ba năng hạ cùng team vị trí của Văn Đạt rồi. Chúng ta đang mất đi cho mình pháp sư. Tấn Lâm rất thấp máu, Tấn Lâm đang tìm góc và có thể quay trở ngược lại, nhưng Tấn Lâm cũng yếu rồi. Và lót đang ở một lượng máu rất thấp. Todo đang cố gắng ở lại và Ngọc Trạng cũng tương tự như vậy. Chúng ta đang cố gắng để tranh chấp cho mình cái lót này. Lót dành cho đội tuyển Việt Nam với việc mà Myanmar đã mất đi cho mình cái khả năng trừng phạt khi mà Gilliver trừng phạt quá sớm. Chúng ta sẽ để lại Việt Anh, nhưng ít ra thì đó là một tình huống có lót dành cho đội tuyển Việt Nam. Chính xác như vậy, chúng ta sẽ phải tận dụng con lót này một cách như thế nào, khi mà lúc này ở khu vực đường giữa và khu vực đường trên thì Moscow cũng đang đẩy được cực kỳ khó chịu. Một trận đấu mà phía của đội tuyển quốc gia Myanmar chọn những quân bài có khả năng clear lính tốt, và đó là lý do vì sao họ quyết định chọn Camila ở trong lối chơi. Camila nó có thể câu dẫn trong một khoảng thời gian tương đối dài để cho những người đồng đội của mình có thể đẩy được đường. Đây là một bài thực sự là rất tinh quái, như tôi đã nói rồi, đội tuyển Myanmar họ là những người cực kỳ tinh quái, và bây giờ thì đang lại những pha cản không cho đội tuyển quốc gia Việt Nam có thể tiếp cận được cùng với con lót. Đây là một trận đấu mà tất cả các quân bài tới từ phía đội tuyển quốc gia Myanmar trừ con bài God đều có được mình cái sự biến ảo trong tình huống di chuyển. Bây giờ chúng ta buộc sẽ cần phải ép đối phương giao tranh, nhưng đối phương đang thực hiện việc từ chối giao tranh ở trong bàn thi đấu này, và họ để cho những vị trí có sát thương của họ đang thực hiện việc đẩy lẻ. Bây giờ thì đến lượt VIE sẽ đẩy lẻ, và thực sự đây là một bài đánh rất hay. Chúng ta sẽ cần phải có những nỗ lực quyết liệt hơn. Chúng ta đã kiểm soát tất cả các mục tiêu lớn, nhưng về lượng trụ ở thời điểm hiện tại chúng ta chỉ ngang bằng so với đối phương. Sẽ cần phải có những bài kiểm soát. Cái điều quan trọng là ở trong thế trận này chúng ta phải bắt lẻ được Moscow, nhưng Moscow lại đang trong tay của Shailin Young. Anh ta có quá nhiều kinh nghiệm. Đây là lần thứ 3, ít nhất là lần thứ 3 mà Sai anh ta thi đấu với các thành viên của đội tuyển Việt Nam, và rõ ràng là họ cũng đã đoán được, họ đã nắm được cái cách di chuyển, lối di chuyển, cách macro của chúng ta, và đang là những pha di chuyển cực kỳ khó chịu. Tuy chúng ta ăn được lót, nhưng lúc nào thế lính ở hai đường cánh của đội tuyển quốc gia Myanmar vẫn đang là đẩy cao. Họ không cần hơn chúng ta về lượng tiền, nhưng họ sẽ tìm sơ hở ở trong cái giai đoạn cuối game. Nên nhớ là vào giai đoạn cuối game thì các vị tướng của chúng ta sẽ bắt đầu bị giảm bớt đi, đó là sức ảnh hưởng. Chúng ta đã thấy là mặc dù chúng ta có rất nhiều các vị tướng có khả năng make play tốt như là Katotaka hay là trường hợp của con bài Alot trong tay của Tấn Lâm, nhưng từ đầu ván đấu rồi chúng ta không ép được giao tranh của họ bất kỳ một lần nào. Và bây giờ thì nó sẽ có hai khả năng, hoặc chúng ta phải bắt lẻ được một vài thành viên quan trọng của đối phương, hai là chúng ta phải tổ chức một tình huống tấn công quyết liệt khi đi cùng với con lót và thắng thế để lấy được ít nhất một đường lớn của đối phương, qua đó thì khiến cho đối phương không thể thực hiện việc macro đẩy lẻ hai cánh được nữa. Đồng ý rồi, bên phía team Myanmar rất chủ động rút lui để né giao tranh với đội tuyển Việt Nam, và đúng cái tính chất bài đánh là đẩy lẻ đến từ Moscow và nuôi Moscow ở giai đoạn sau. Chúng ta sẽ cần có lót, chúng ta sẽ cần lót vì có lót sẽ là một cái điều kiện rất tốt để cái vũ hoạt kích đến từ vị trí của Văn Đạt được đưa ra và thẳng vào vị trí của Linong, và đó là thời điểm mà 13 giây nữa thôi sẽ là có lót di chuyển ra. Vẫn là cái cánh đẩy chéo đến từ phía team của Myanmar, họ có cái việc di chuyển rất là nhanh và đổi đường cũng tương tự là như vậy. Việt Anh đã cần phải di chuyển về, đó là một tình huống đầu tư thanh tẩy, nhưng vòng ra được sau là nó bị sẽ phay ra rồi. Việt Anh có phát trận hay không, nhưng góc này thì không được đẹp lắm, và khi bên phía team Myanmar họ biết rằng là họ không đánh được thì họ cũng bắt đầu là lui rất xa.
MYA tiếp tục múa tới, chiêu cuối của Moscow tới rồi. Đây là một tình huống mà chúng ta đang phá lại giao cho anh. Góc này thả chiêu cuối không đẹp lắm đến từ vị trí của Camila. Việt Anh còn sống, Việt Anh hạ gục chi được một người nhưng sau đó thì Việt Anh cũng đã lên bảng điểm số rồi. Thật ra thì chúng ta chưa hạ gục được ai. Dodo đã kẹt lại ở đây. Và lần tiếp từ Việt Nam chúng ta đã mất đi cho mình Tấn Lâm, Văn Đạt cùng với Việt Anh 3 ngồi sát tương chính rồi. Tình huống giao tranh ép rất nhanh khi Beotcode đã có đổ và khi vào một góc rất hẹp và Camila có thể phát huy được sức mạnh. Sai như vậy và chúng ta đang gặp nguy hiểm khi mà lúc này đối phương đang tiến vào khu vực đường kinh nghiệm của chúng ta. Và bây giờ sẽ buộc là một tình huống phải thí người. Nhưng liệu rằng việc thí người thì có hiệu quả hay không? Tấn Lâm đang chưa ra. Và tôi nghĩ là đây sẽ là trận thắng dành cho đội tuyển quốc gia Myanmar. Họ thắng chúng ta hoàn toàn bằng macro lính ở hai đường. Đây là một trận đấu mà ngay từ khâu ban pick đội tuyển quốc gia Myanmar đã làm tốt với việc là có những quân bài câu dẫn. Và con bài Camila nó chỉ là một cái đòn hỏa mù được tạo ra để khiến cho đội tuyển quốc gia của Việt Nam chúng ta bị cuốn theo lối chơi. Mặc dù chúng ta kiểm soát tất cả các mục tiêu lớn ở trong giai đoạn đầu game, tuy nhiên thì cái thế lính nó chưa bao giờ tốt dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam cả. Và đây là một trận đấu mà chúng ta chọn rất nhiều các vị tướng make play, nhưng đội tuyển quốc gia Myanmar họ từ chối việc giao tranh ở trong ván thi đấu và chỉ cần một giao tranh. Cái này rất giống với trận đấu giữa đội tuyển quốc gia Singapore và đội tuyển quốc gia Malaysia ngày hôm qua chúng ta đã xem. Đây thực sự là một bài đánh tinh quái của đội tuyển quốc gia Myanmar và họ đã thực hiện bài đánh này nhiều lần. Đây là một trận đấu mà họ lựa chọn hai cánh là những quân bài đẩy lẻ, thậm chí là đi rừng của họ là quân bài đẩy lẻ. Họ chấp nhận là mất các mục tiêu lớn cho chúng ta nhưng họ tận dụng những cái khoảng thời gian nhỏ khi chúng ta cần phải tập trung ăn mục tiêu lớn để có thể tận dụng để trụ. Đó cũng là lý do vì sao họ cấm đi những quân bài linh hoạt như con trâu. Trận này chúng ta lại bị thiếu đi những quân bài mà có khả năng linh hoạt ở trong bàn thi đấu, như là những con bài như kiểu Châu hay là Atlas chúng ta cũng không có để có thể kiểm soát các đường và cân lại các đường. Chúng ta rất tập trung các mục tiêu lớn, nhưng khi mà chúng ta không thể kéo giãn về lượng vàng và không thể ép đối phương đưa vào thế giao tranh thì những quân bài như Gatotaka hay Alot nó lại không phát huy được hết tác dụng. Và một trận đấu mà thực sự là Sai Linh Yong vẫn thể hiện sự tinh quái của mình như mọi khi, MVP of the game. Đây là một trận đấu mà có lẽ là chúng ta thua cũng phải chấp nhận thôi, vì đối phương đã đánh quá hay. Đôi khi không cần thiết phải thắng nhiều giao tranh hay kiểm soát tất cả các mục tiêu lớn. Đó là những công thức trong sách giáo khoa để cho chúng ta có thể thắng được ván thi đấu. Tuy nhiên vẫn còn có những cách khác mà các đội tuyển hàng đầu thế giới họ có thể đưa ra. Và đây là một trận đấu mà có lẽ là nhiều người sẽ cảm thấy hụt hẫng. Nhiều khán giả Việt Nam mà chúng ta sẽ cảm thấy hụt hẫng ở trong ván thi đấu này, khi mà có lẽ là chúng ta cảm thấy cái cách thất bại này, cái ván thua này nó có những sự ấm ức. Nhưng Mobile Legends Bang là một tựa game rất nặng về tính chiến thuật và có rất nhiều những phương án thể đưa ra. Thực ra cái bài này thì chính đội hình của Myanmar họ đã vận hành tại M7 rồi ở trong cái trận đấu ở trong vòng main stage, và đội hình của họ đến từ câu lạc bộ Yangon Galacticos họ đánh cái bài kéo giãn đội hình này rất tốt. Và thậm chí là cũng với Moscow ở cánh, nhưng cánh còn lại của họ thì thay vì sử dụng cho mình đó là quân bài Freya, ở thời điểm đó Freya chưa phải meta thì họ sử dụng cho mình đó Uranus, nhưng về cơ bản cũng là bài câu kéo hai cánh. Và khi áp lực ở hai cánh lớn và đối thủ không thể cân lại được về thế lính thì dẫn tới 1-2 sai lầm nghiêm trọng, và như vậy thì họ sẽ có mình đó là chiến thắng. Một trận thắng hoàn toàn đậm chất chiến thuật, chiến lược tới từ đội tuyển quốc gia Myanmar. Và có lẽ là đội tuyển quốc gia Việt Nam mà chúng ta cần phải có phương án để có thể khắc phục được lối chơi này của Myanmar ở trong ván thi đấu thứ hai. Cái phần dẫn dụ đến từ Camila thực sự rất là tốt để cho cái khoảng trống dành cho Moscow có thể thực hiện những tình huống đẩy lẻ. Họ chủ động bỏ đi các mục tiêu lớn, không cần cố gắng cạnh tranh, và họ đã thành công trong việc mà lấy tiền của trụ, lấy đường, lấy lính để ép đội tuyển Việt Nam chúng ta. Mặc dù lợi thế tận 3 rùa nhưng chúng ta cũng không thể nào dẫn được cái thế lính để có thể ép được các trụ đến từ bên phía team của đối phương. Và đúng thực sự là rất quái đến từ đại diện bên phía team của Myanmar. Đây là một cái vật cản tương đối khó khăn rồi. Trong ngày thi đấu hôm nay chúng ta sẽ cần phải vượt qua ở ngay cặp trận đấu thứ hai và tìm cách giải đi cái bài toán đến từ bên phía team Malaysia. Myanmar liệu là có một vị tướng khác được đem ra ở khu vực đường trên để có thể là, hoặc là có thể cấm đi một vài vị tướng thuận tay, ví dụ như kiểu bài đánh đẩy lẻ đến từ bên phía team của đối phương hay chăng? Nếu cấm đi phải cấm đi cả Claude và Moscow. Đây là hai vị tướng mà sẽ phục vụ cho lối chơi này. Nếu cấm đi Claude, Moscow và chúng ta lấy Haruit thì đối phương về cơ bản sẽ không còn vị tướng nào để có thể thực hiện điều này, nhưng họ sẽ đánh kiểu khác. Họ sẽ đánh kiểu khác. Đúng rồi, họ có nhiều bài. Và lúc đó là lúc họ có thể mang Hellcut ra. Nhớ là họ vẫn còn con Hellcut nha. Vẫn còn Hellcut nha. Và thật ra thì cái bài đánh macro này ở thời điểm hiện tại cũng khó
để có thể chống được. Chúng ta phải có những quân bài pick từ phía của chúng ta mà ngăn cản những cái khả năng đẩy lẻ. Một trận đấu vừa rồi thì cái khả năng clear lính của chúng ta là yếu. Pha xa không phải là một vị tướng mà ở thời điểm hiện tại clear lính quá tốt, nó clear lính ở đường của nó thì được, nhưng để bù trừ lại cho các khu vực đường khác thì đó sẽ là một câu chuyện khó khăn. Cấm đi YV là điều cực kỳ khó chịu, tại vì YV là một trong vị tướng ép giao tranh tổng tốt hơn so với gì mà pha xa có ở thời điểm hiện tại. Nhưng có lẽ là chúng ta cũng sẽ cần phải toan tính như thế nào ở trong ván thi đấu này. Cá nhân tôi vẫn nghĩ là nó đến từ khâu ban pick của chúng ta. Broken Walls, tường thành vụn vỡ sẽ là map thi đấu thứ 2 của ván thi đấu của trận đấu này. Bây giờ sẽ phải suy nghĩ thôi. Có lẽ là Todo phải chuyển qua đánh một con tướng sát thủ có áp lực hơn và đặc biệt là thực hiện tình huống băng trụ tốt. Ở trận vừa rồi chúng ta cũng đã có cái phản ứng rất tốt khi mà chúng ta hoán đổi cánh rất là ổn để có thể đẩy đường lên phù hợp với khoảng thời gian mà Freya đẩy lên khu vực đường vàng, đẩy lên khu vực đường kinh nghiệm. Đẩy lên khu vực đường vàng và Moscow đẩy khu vực đường kinh nghiệm. Chúng ta phản ứng tốt với cái khả năng di chuyển của đối phương. Nhưng về mặt chất tướng thì đối phương vẫn là những vị tướng có khả năng di chuyển nhanh hơn. Và tất nhiên rồi họ lại tiếp tục cấm đi cho mình nó YV. Lý do vì sao phải cấm YV? Vì khi YV đè được tốt khu vực đường giữa thì YV có thể thực hiện tình huống bắt thả cái thao túng thể thẳng ở trong trụ. Và cái xác suất bắt được đối phương ở trong trụ tốt hơn so với cả Pasa ở thời điểm hiện tại. Pasa nó là một vị tướng cần đồ, nó cần trang bị nhất định. Còn YV thì nếu như có thể phối hợp khéo thì đó sẽ là một câu chuyện khó khăn hơn dành cho đội tuyển quốc gia Myanmar. Họ cấm ngay đó là YV. Tiếp theo đó là Phobius. Chúng ta cấm Marcel cùng với cả Basia. Nhưng cần phải cấm đi Fendi. Của anh chàng Han Hertuswe. Thì rõ ràng đây sẽ là một trong những quân bài mà phía của đội tuyển quốc gia Myanmar có thể mang ra. Có hai người múa Fendi rất mượt tại chung kết thế giới vừa rồi, và một trong hai người đó là người chơi đi rừng của Myanmar. Thế là lý do đầu tiên mà chúng ta thấy được là ván thứ nhất chúng ta đã cấm đi Fanny rồi. Ván thi đấu thứ hai thì sẽ còn một lượt cấm nữa. Và đúng thực sự là rất là nhiều mối quan tâm đến từ bên phía team Myanmar vẫn còn đó, và họ chủ động cấm đi cho mình, đó là Univer, một con bài mà ván thi đấu trước đó họ đã khá thành công. Và Todo thì cũng sẽ là một người chơi có thể sử dụng được Univer ở trong cặp trận đấu này trong trường hợp mà con YV đã bị cấm đi. Để xem là liệu có một sự cân nhắc tiếp tục cấm ở vị trí đi rừng đó là Fanny hay không. Chúng ta cũng sẽ cần phải cẩn thận rất nhiều với khả năng cơ động và khả năng đẩy lẻ đến từ một vị tướng sát thủ đang được nói là mạnh và khó, vừa mạnh vừa khó chơi bậc nhất của mobile legend bằng bang. Nhưng nếu rơi vào tay những người chơi chuyên nghiệp và mạnh giống như người chơi đi rừng với phía tiểu Myanmar thì đó là điều rất khó khăn. Chúng ta sẽ cấm đi cho mình Freya. Áp lực ở giai đoạn trước đó ở người chơi kinh nghiệm bên phía team của Myanmar vẫn là đủ với các bài Freya này để có thể ép cánh và lao thẳng vào các vị trí pháp sư của chúng ta. Đâm ra thì bên phía team Việt Nam chúng ta sẽ cẩn thận hơn ở trong lượt cấm chọn. Và Yushin đã được thả ra, Myanmar sẽ lấy được cho mình Yushin để xem liệu có một tình huống lấy gót dành cho đội tuyển Việt Nam chúng ta dành cho vị trí con đạt hay không. Thế thì đây lại là bài Yushin Hylos tới từ phía của đội tuyển quốc gia Myanmar. Myanmar họ nhiều bài lắm. Họ rất nhiều bài. Server Myanmar là một trong server giải đấu Myanmar là một giải đấu nặng về tính chiến thuật, và số lượng tướng pick được của họ trong tình huống gọi là thi đấu, trong những các ván thi đấu là rất nhiều. Thế là để xem chúng ta sẽ đưa ra bài gì. Đây sẽ là một trận đấu mà chúng ta sẽ không thể chỉ dựa vào Việt Anh được. Việt Anh sẽ chỉ là một chìa khóa để chúng ta mở ra chiến thắng vào giai đoạn sau của game. Nhưng nếu như mà đối phương chủ động macro thì đó sẽ là một câu chuyện khó. Vẫn sẽ là Alot cùng với cả Akai. Chúng ta vẫn tiếp tục muốn đánh bại ép giao tranh. Với hai vị tướng có khả năng thay đổi vị trí của đối phương, chúng ta muốn ép giao tranh ở trong ván thi đấu này. Có hai mục tiêu mà chúng ta hướng tới. Một là chúng ta ép giao tranh, hai là chúng ta thực hiện việc kiểm soát các mục tiêu lớn. Myanmar họ thể hiện họ không cần kiểm soát mục tiêu lớn ở trong ván thi đấu. Có Claude. Đây sẽ là trận đấu mà họ sẽ không mang con Moscow ra nữa mà sẽ chuyển qua con Claude. Nhưng về cơ bản thì cách vận hành không khác gì cả. Chính xác thôi. Đó là vẫn là một con Claude farm đường, đẩy đường. Và chúng ta sẽ có được cho mình thêm một cơ hội để có được cho mình con Harris ở lựa chọn dành cho Việt Anh. Cái thi đấu này thì chúng ta cũng đã khá lựa chọn nhiều vào vị trí của Alot để tạo ra cái thế tấn công dành cho đội tuyển Việt Nam. Akai cũng sẽ là lựa chọn quay trở lại dành cho Todo. Akai nếu phối hợp tốt những tình huống đẩy sát vào tường thì nào tới đây bình thì luận viên Văn Trung, đúng thật sự là tôi đã lừa anh bao giờ chưa? Chưa hề. Vâng, chúng ta còn thấy luôn chứ không phải lừa đúng nữa. Rồi, họ chỉ thật ra trận trước họ chỉ đơn thuần là thay con Freya còn Uranus thôi. Bây giờ thì họ sẽ đánh đúng bài mà họ đánh ở chung kết thế giới M7 đây. Câu kéo. Và Yushin tí nữa pick thêm con Hilda nữa. Để xem là có đúng bài đấy mà họ đưa ra hay không. Tôi thì được một cái là trí nhớ tôi tương đối tốt về
về các đội tuyển, đặc biệt là những đội tuyển chơi ấn tượng như là Yangon Galacticos và giải ngân hà Yangon, nòng cốt đội hình 5 thành viên của đội tuyển quốc gia Myanmar ở thời điểm hiện tại. Tôi thì được cái là có trí nhớ tốt, mà ngay lập tức khi mà tôi nói là nếu như trận này chúng ta cấm Freya, họ sẽ mang Uranus. Và nếu như tôi không sai thì con tiếp theo họ pick ở vị trí đảo đường sẽ là con Hilda. Đúng rồi, đây là sẽ là bài... con Hilda. Đây là cái bài mà tôi Thấy không rồi. nhớ, không biết là ở thời điểm đó thì Văn Trung bình luận M7 có nhớ không, nhưng mà đây là bài mà để dắt rồng. Đây là trận đối đầu với cả đại diện tới từ khu vực CIS, đại diện đánh với Team Spirit, nhưng mà tôi nhớ không nhầm thì phải. Khi mà đối phương cố gắng ép giao tranh thì cứ Uranus chạy một đường, Hilda chạy một đường. Và cũng là bài macro hai cánh cực kỳ khó chịu. Và đây sẽ là bài toán khó dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Chúng ta đang đối đầu với một đội mà chiến lược của họ là rất ghê gớm. Đây không phải con Uranus vô dụng đâu. Họ đã có sự tính toán. Trong khi đó chúng ta đưa ra một lượt lựa chọn mà có lẽ là hợp lý nhất, đó là carry. Để có thể bằng cách nào đó khi chúng ta giữ chân được Uranus thì chúng ta có thể hạ gục nó một cách nhanh nhẹn. Fedrin vì đã bị cấm đi, hợp lý. Một bài đánh vẫn là nhất xạ tứ nô, mà thậm chí còn là nhất xạ tứ nô nặng hơn ở trong ván thi đấu trước dành cho đội tuyển quốc gia Myanmar. Đội tuyển quốc gia Myanmar họ chỉ thua tại chung kết thế giới bởi bài đánh đấu sĩ đường vàng quá mạnh ở thời điểm đó. Myanmar họ không biết đánh đấu sĩ đường vàng, họ không đánh một trận nào đấu sĩ đường vàng cả. Nhưng về nhất xạ tứ nô, về lối chơi nuôi xạ thủ đẩy lẻ, tôi nghĩ rằng họ là những bậc thầy ở trên thế giới ở thời điểm hiện tại. Phải cấm đi heo cớt thôi, không có cách nào khác cả. Một là Hilda, hai là con heo cớt. Chính xác là như rất vậy. Khó chịu để có thể gọi là nói về dẫn con dụ heo đội tuyển Việt cớt Nam. từ đầu buổi bình luận đến giờ. Và chúng ta phải cấm đi heo cớt thôi. Như vậy sẽ có Hilda, sẽ có hở ra Hilda dành cho đội tuyển quốc gia Myanmar nếu như không có gì đặc biệt. Và thực sự lại vẫn đang là một thế trận khó chịu. Họ cấm đi cho mình hai quân bài Châu cùng với cả Kalea là những quân bài mà chúng ta có thể sử dụng để ép giao tranh. Ép giao tranh đơn mục tiêu ở trong các tình huống mà di chuyển. Nhưng họ đều đã cấm đi, họ đã đoán được, chúng ta cũng đoán được. Nhưng vấn đề là có quá nhiều vị tướng ở trong meta hiện tại có thể phục vụ cho lối chơi này tới từ phía của đội tuyển quốc gia Myanmar. Cái họ cần không phải là chất tướng, cái họ cần không phải là từng con tướng cụ thể. Cái điều quan trọng là họ đã luyện cái bài đẩy lẻ, cái bài macro lính hai đường này quá tốt rồi. Chúng ta có mình đó là God, vẫn là một combo chuẩn chỉnh đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam. Và thậm chí chúng ta có thể có cả Glue nữa, để có thể phối hợp với God. Nhưng bấy nhiêu đó đã là đủ chưa? Suyu, một con đi rừng linh hoạt, và Khalid về cơ bản nó cũng là giống như Hilda nhưng mạnh hơn. Nó vừa có khả năng hồi phục và nó hợp với tường thành vụn vỡ. Hợp với cái map tường thành vụn vỡ, kết hợp với lại Jusin thì lại quá chuẩn bài để tạo ra một cái thế đánh ép ở ngay giai đoạn đầu game. Và nếu chúng ta lấy Glue thì Jusin sẽ là một cái vị tướng mà có thể là rất thích, bởi vì Glue ở giai đoạn đầu cũng sẽ không phát huy được tác dụng so với lại việc mà có thể bị cấu máu. Sao này chúng ta không đánh Linh nhỉ? Thứ này thì cũng khó rồi. Nhưng mà tôi đang nghĩ sao chúng ta không đánh Linh nhỉ? Chúng ta đang đánh nó bị vào bài quá, và bài chúng ta thì nó lại dễ đoán. Thế ra thì chúng ta đánh Linh thì chúng ta có thể cân được về cái tốc độ di chuyển. Nhưng mà cái vấn đề là kể cả khi mà chúng ta đánh Linh thì những thành viên còn lại cũng phải phối hợp đủ tốt cơ. Chúng ta đang cố gắng lấy tốc độ để bù lại cái khả năng di chuyển. Và High Loss là một sự lựa chọn mà tôi nghĩ là cũng là đủ ổn tới đội tuyển quốc gia Việt Nam. Nhưng chúng ta sẽ phải đánh như thế nào ở trong ván thi đấu này? Vì đối phương, về cơ bản đối phương đánh không khác thì trận trước cả, họ chỉ thay các con tướng thôi. Nhưng về cái cách mà họ di chuyển thì vẫn như vậy. Con Suyu, con Videvia cũng là những con tướng ra vào giao tranh, tìm cơ hội và cố gắng là thực hiện đẩy lẻ. Ví dụ như khi mà được kinh nghiệm đi để có thể bổ sung thêm chất tanh cho đồng đội thì Suyu sẽ thế vào cái vị trí đẩy lẻ đó. Và về cơ bản thì nó cũng như vậy. Đội hình của phía đội tuyển quốc gia Myanmar họ chỉ thay các con tướng, nhưng về tư duy chơi vẫn như vậy. Cái điều quan trọng của đội tuyển quốc gia Việt Nam mà chúng ta trong giai đoạn đầu game bây giờ chúng ta sẽ cần phải ép giao tranh, vẫn là câu chuyện phải ép giao tranh và lấy được từ 2 cho đến 3 thành viên của đối phương trong giai đoạn đầu game để có thể tối ưu được cái lợi thế về quân số. Và chúng ta sẽ bắt đầu điều đó ở trong ván thi đấu này. Tất nhiên là ở thời điểm hiện tại thì tôi hy vọng là chúng ta vẫn đang hết mình cổ vũ cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Chúng ta vẫn còn cơ hội trong ván thi đấu này. Không có một chiến lược nào trong Mobile Legends mang là hoàn hảo cả. Chiến lược nào cũng sẽ có cho mình đó những sai lầm.
Đó là trận trước đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta đã có những giờ phút đánh rất tốt, nhưng cuối cùng chúng ta bị cuốn theo lối chơi của đối phương. Và bây giờ thì đang ép tương đối sớm ở khu vực đường giữa, nhưng Văn Đạt đang mất nhiều máu quá. Chúng ta đang cố gắng để lấy được mạng của Khalid hay chăng? Câu chuyện là khó rồi, và đó là mạng gồm dành cho Myomin. Tôi đã nói là cái bộ đôi Yusin với lại Khalid ở giai đoạn đầu nó rất là khó chịu, và nó là một cái bài mà chúng ta thấy được xuất hiện rất là nhiều để đánh ép rồi. Và Văn Đạt cùng với vị trí cụ Ngọc Trạng đã cố gắng đứng lại ở cái thời điểm mà chúng ta chỉ là cấp độ 1 mà thôi. Nó không đủ sát thương để có thể dứt điểm như vị trí của Khalid, hay thậm chí là phải nói là phải để lại một vạn chiến công. Đó là một cái tình huống mà chúng ta có thể phán lại giao tranh ở tình huống này. Yusin đã mất rất nhiều máu, nhưng hai lốt cũng chưa đạt được cho mình các cái chiêu thức quan trọng, và thậm chí đang bị giữ chân lại với điện thực Kai. Có một tình huống thả bi đến từ Văn Đạt để có thể cover dành cho đó là Ngọc Trạng. Sẽ không đủ cái sát thương khi mà người trên rừng của chúng ta đó là Akai đang bận ở khu vực bùa đỏ, chứ không phải hướng ra khu vực đường giữa giống như các đội tuyển khác họ hay thường làm. Tức là Akai khi farm được cho mình cấp độ 2 sẽ hướng ra thẳng luôn đường giữa và thực hiện những tình huống mà đối phương đứng cao, giống như kiểu bộ đôi Khalid và Yusin hay mắc lỗi. Đó là họ sẽ đánh rất là cao để có thể ép vào God cùng với lại hai lốt của chúng ta. Nhưng mà ở trong ván thi đấu này thì chúng ta lại ở thế là phải bắt đầu với bùa tím, và như vậy thì cái hướng mà đi ra con cỏ tung tăng, vì con cỏ tung tăng nó lệch về phía bùa cam, như vậy thì sẽ xa với cả vị trí của Akai, và như vậy thì không thuận lợi lắm dành cho Akai ở trong cái hướng di chuyển vừa rồi. Và bây giờ thì chúng ta sau khi mất đi cho mình đó là chiến công đầu, thì con rùa đang nằm trong cái tầm khống chế tới từ phía của đội tuyển quốc gia Myanmar. Chúng ta sẽ vẫn muốn thực hiện một pha kiểm soát khu vực rùa này. Tấn Lâm đang chờ một cơ hội để có thể lao vào, nhưng ở đây thì rõ ràng là Hiên Tét anh ta cũng rất nỗ lực để có thể lấy tầm nhìn cho đội đồng đội của mình. Một pha vòng sau tới từ đó là Khalid và vòng sau, nhưng Văn Đạt vẫn đủ sự tự tin. Có rùa không cạnh tranh rùa. Đối phương không cạnh tranh rùa. Chúng ta hiểu được lý do vì sao mà đối phương cũng không mặn mà lắm với những con rùa trong giai đoạn đầu game, bởi vì chất tướng của họ sẽ cho phép họ bỏ qua 2 cho đến thậm chí là cả 3 con rùa, vì họ không tập trung mục tiêu lớn, họ cũng chẳng muốn giao tranh với chúng ta ở trong ván thi đấu này. Chúng ta đã thấy được cái kịch bản ở ván thi đấu đầu tiên rồi, họ không mặn mà lắm với các mục tiêu rùa, nhưng mà họ luôn luôn biết cách để có thể là điều phối macro để đẩy các thế lính đường và biến nó thành cái lượng tiền gần như là không bị cách biệt, thậm chí là còn chấp lại luôn mấy con rùa nữa. Bây giờ sẽ là một cái pha mà kéo người ra khu vực đường giữa đến từ đại diện của Việt Nam chúng ta để có được cho mình một cái chỉ số farm được nhường dành cho vị trí của Việt Anh. Chúng ta đang nuôi Việt Anh khá là nhiều để hy vọng rằng cái lượng sát thương ở giai đoạn sau với khóa kép của Việt Anh có thể làm được một điều kỳ diệu, tức là sẽ bắn qua được một vài cái việc mà Clot lao vào một cách tự tin. Tấn Lâm và Todo phát hiện được Ionut, những cái vấn đề đó bắt được Ionut sẽ rất tốn tài nguyên, và luôn luôn đằng sau anh ta sẽ là một Suju. Vừa rồi là một tình huống combo rất nhanh tay, và trừng phạt thì phải trừng phạt được đầu tư đến từ vị trí của Suju để cướp đi con quái nhỏ đến từ Todo. Từ đầu giờ chúng ta bị cướp đi 2 bãi quái rồi. Suju đã có bình level 7, trong khi mà Todo mới chỉ có bình level 5 cho dù chúng ta có rùa nhá. Đây là một trận đấu mà vẫn là những quân bài mà họ đánh vẫn đúng bài vở đấy thôi. Những khả năng di chuyển của họ là thứ mà chúng ta đang khó nắm bắt ở trong ván thi đấu này. Ngọc Trạng làm choáng cũng như là cấu nhẹ và lượng sát thương tới từ phía của đối thủ. Đang là một pha muốn tập trung canh vào vị trí của Văn Đạt. Thật ra thì đối đầu với những đối thủ mà họ muốn tổ chức tấn công sớm ở trong giai đoạn đầu game thì cá nhân tôi lại không ngại. Nhưng mà đối đầu với những đối thủ mà có lối đánh du ngủ như đội tuyển quốc gia Myanmar này, thực sự là một câu chuyện cực kỳ khó chịu. Chỉ đơn thuần là những tình huống lấy tầm nhìn và sau đó thì khai thác sơ hở rất nhỏ trong lối chơi của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Đã có mình đó là con cua vàng dành cho Việt Anh. Đây là một trận đấu mà chúng ta sẽ phải đánh rất cẩn thận. Trận trước thực sự là rất đáng tiếc khi mà chúng ta không tối ưu được cái lợi thế về lượng vàng và kinh nghiệm. Tiếp tục kiểm soát cho mình đó là con rùa, nhưng có vẻ như đây là một pha mà những thành viên tới đội tuyển quốc gia Myanmar họ đang có một quyết tâm cao để có thể cố gắng tấn công. Tấn Lâm lao vào những pha thế trượt mất rồi. Lượng máu mất đi tới từ Alot trong tay của Tấn Lâm là rất nhiều, và chúng ta đang mất một cái thế kiểm soát ở trong khu vực rùa này. Hai bên đều vẫn đang cố gắng giao tranh. Vẫn mình đó đại lộ danh vọng lao vào, nhưng đầu lệnh tham vọng không được quá đẹp, nhưng đang là Tấn Lâm. Chúng ta chưa tìm được đây rồi, chúng ta tìm được hàn thủ và chúng ta có mình đó là bạn của phía bên này. Văn Đạt cũng đã bị tấn công tới từ sai Linh Nhằng và chúng ta đang bị hết sát thương mất rồi. Việt Anh là người đã phải nằm xuống double kill dành cho Hiền Tiết. Khả năng hồi phục tới từ những vị tướng của đội tuyển quốc gia Myanmar trong giai đoạn đầu game quá khỏe. Và tiếp tục là mạ gục dành cho Yusin. Chúng ta lấy thêm một con rùa nhưng mất đi cho mình nó tới 4 mạng ngạ gục. Và thực sự là chúng ta thấy khả năng sử dụng Yusin Uranus của đối phương nguy hiểm đến như thế nào.
Cái chính là họ biết tận dụng từng những khoảng thời gian nhỏ, từng những tình huống gây sát thương nhỏ để có thể có được mình lợi thế. ASIAD trong tay của Tuấn Lâm ở thời điểm hiện tại chúng ta đã vừa có được mình pha make play là đủ đẹp, nhưng như đã nói, chất tướng khó chịu tới đội tuyển quốc gia Myanmar nó đang khiến cho chúng ta gặp khó khăn trong việc triển khai lối chơi của mình. Các chất tướng có khả năng củ nhây hồi phục cao, nó cho phép đội diện của Myanmar họ thực hiện những cái tình huống khi mà đội hình của Việt Nam chúng ta dồn quá nhiều tài nguyên, họ sẽ quay trở ngược lại để có thể gây sát thương. Và đặc biệt là vị trí của Cloud trong tình huống đó anh ta rất thoải mái thôi. Đây là một pha mà bắt vào Ionus và rõ ràng Akai vẫn yêu con Alos sẽ không thể nào đủ sát thương ở thời điểm mà Ionus đã là cấp độ 8 và rất khỏe với cái băng trang bị rồi. Đó là phun cây máu và hướng lên khu vực đường trên. Đó là một tình huống mà Sushi ép cánh, Khalid tiến qua phá đi cái nhịp ăn rừng đến từ vị trí của Todo. Chúng ta có bùa cam rồi và chúng ta sẽ đảm bảo được rằng cái trụ đầu tiên từ trên vẫn sẽ được pha một cách an toàn dành cho vị trí của Việt Anh. Đang chưa có một cái góc nào sơ hở dành cho bên phía team của Myanmar cả, họ cứ tận dụng từng cái thời điểm thôi. Đội hình của Việt Nam chúng ta rất dễ đoán về một vài vị trí đi rừng, ví dụ như kiểu Akai hay Lot hay là God, đâm ra là họ đã cứ dần dần chiếm người của mình. Thì đang là 5 thành viên đến từ bên phía team của Myanmar hướng lên khu vực đường trên để có thể quay ở khu vực cánh mà nơi con rùa thần cuối cùng của ván thi đấu này xuất hiện. Chúng ta đã thành công có được cho mình 2 rùa thần, nhưng rõ ràng nhìn vào cái thế lính thế trụ thì Myanmar họ vẫn đang làm tốt hơn rất là nhiều. Sao như vậy? Đội tuyển Myanmar điều quan trọng là các thành viên của họ di chuyển một cách cực kỳ hợp lý. Đây là con rùa thứ 3. Có lẽ là Myanmar họ cũng chẳng mặn mà gì con rùa thứ 3 này. Chúng ta tiếp tục trừng phạt con rùa thứ 3, nhưng vẫn đang một pha muốn móc máy phía đằng sau tới từ Khalid và đang lao vào chủ động tới từ Khalid, làm choáng hai người. Tấn Lâm là người đã phải lên bảng đếm số mất rồi, vẫn đang được xả sát thương tới từ Việt Anh, nhưng đây là một thế mà đối phương có cho mình đầy đủ tất cả chiêu thức double kill dành cho Suyu. Và bây giờ Ngọc Trạng đang phải đứng ở một thế rất khó. Một pha Văn Đạt bị ép vào. Đối phương đang thể hiện khả năng giao tranh 5vs5 là quá tốt. Chỉ còn lại đó là Ngọc Trạng mà thôi. Và thêm mạ ngã gục. Mạ gục thứ 9 ở đội tuyển quốc gia Myanmar trong ván thi đấu này. Nói gì thì nói thì các vị tướng họ trong giai đoạn đầu game cũng rất mạnh nha. Cả Uranus, Suyu, Jusin cùng với cả Khalid đều có thể đánh sớm trong giai đoạn đầu game. Và có tín hiệu dừng trận đấu tới từ trọng tài. Có vẻ như đã có một vấn đề kỹ thuật đã xảy ra. Chúng ta vẫn đang chờ trận đấu đã quay trở lại rồi. Ta nghe cái có vẻ như đây là tiếng đếm ngược để chúng ta có thể quay trở lại trận đấu. Một gương mặt tương đối căng thẳng tới từ tuyển thủ Việt Anh. Đây là một trận đấu mà đối phương không cho Việt Anh chơi. Việt Anh không có không gian để chúng ta có thể thể hiện, để chúng ta có thể đánh theo ý của mình. Một trận đấu mà phía của đội tuyển quốc gia Myanmar họ đã có một cái cách setup rất tốt, họ để cho chúng ta ăn rùa. Nhưng sau đó thì sẽ là một pha mà Khalid tìm được vào vị trí quan trọng. Và không biết là chúng ta đã có cho mình. Như vậy là có vẻ vấn đề đến từ phía đội tuyển quốc gia Myanmar. Khi mà đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta thì vẫn đang sử dụng thiết bị một cách bình thường. Một nụ cười rất tươi. Cười rất tươi đến từ đội tuyển quốc gia Myanmar. Đúng là về mặt chiến thuật và chiến lược họ đang có được mình lợi thế rất tốt. Và cách mà họ vận hành cũng phải nói rằng nó cực kỳ mượt mà. Khác hẳn với ngày thi đấu hôm qua kia. Thì đến ngày thi đấu hôm nay chúng ta đang bị đại diện bên phía team của Myanmar kéo khá là dài. Với cái việc mà họ chủ động bỏ rùa để chúng ta có thể tập trung vào các mục tiêu. Chúng ta tập trung mục tiêu thì họ sẽ có cách để có thể là vòng ra sau để có thể giao tranh tổng. Đặc biệt là với cái bộ đôi Khalid sẽ luôn luôn chờ thời cơ. Với bao các tấn phá lao vào và Sushi, đó sẽ thực sự là một cái sự khó khăn mà chúng ta đã thấy được ở ngay ván thi đấu thứ nhất và ván thi đấu thứ hai. Chúng ta đang liên tục phải mắc phải. Họ bỏ đi một cốt, họ bỏ đi một vài chất tướng mà chúng ta có thể cấm đi, nhưng họ lại có được cái bài đánh. Không bài đánh này thì sẽ là bài đánh khác thôi. Ionus đã quay trở lại và đúng thật sự là như vậy. Thì tôi phải nói rằng có nhiều người cứ nói rằng là đội tuyển quốc gia Myanmar họ là chúng ta đang không theo kịp về tốc độ di chuyển các thứ, nhưng phải hiểu rằng đội tuyển quốc gia Myanmar họ đã được training cái lối chơi này ở mức độ bậc thầy. Chúng ta đối đầu với top 8 thế giới. Ở giải này thì được cái là chúng ta đánh thì cũng toàn với các đội top thế giới thôi. Và đúng rồi, Philippines là top 3 thế giới, Indonesia Á quân thế giới, và đội này thì họ là top 5 đến 8 của M7. Nói chung là chúng ta cũng đang đối đầu với những đối thủ cứng cựa bậc nhất. Và cái điều quan trọng ấy là lối chơi này của đội tuyển quốc gia Myanmar nó không có sơ hở. Lối chơi này chỉ gặp vấn đề khi họ đối đầu với những người chơi có trình độ thượng thừa. Hơn thôi. Đúng rồi, trình độ thượng thừa hoặc là một chiến lược cực kỳ khó chịu tới từ như là đội tuyển quốc gia Campuchia. Campuchia đã có một cái bất ngờ họ đánh bại Myanmar số 2-0 trong ngày đầu. Nhưng đội tuyển quốc gia Campuchia ở giải này họ đang có một sự đột biến về
khả năng phối hợp ở trong tình huống giao tranh, tức là những tình huống giao tranh họ xử lý rất là chuẩn chỉnh. Và có thể đội tuyển quốc gia Myanmar họ cũng đã không thực sự đánh giá cao đội tuyển quốc gia Campuchia ở trong cái ngày thi đấu đầu tiên. Nhưng rõ ràng là ở trong trận đấu mà có tính chất sinh tử như thế này thì đội nào tạo ra được cái lợi thế về mặt thế trận và điều phối được lối chơi ở trong trận đấu theo ý của họ thì đội sẽ có lợi, và đội tuyển quốc gia Myanmar họ đang làm một điều đó. Tôi phải nói rằng là đội tuyển quốc gia Myanmar họ có cho mình một cái chiến lược đánh mà nói đi nói lại nó khắc chế chính vào lối chơi của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Chúng ta là một đội mà thực hiện ở những tình huống kiểm soát các mục tiêu lớn, sau đó thì dồn tài nguyên cho xạ thủ, và lối đánh của chúng ta thì là một lối chơi mà đội tuyển quốc gia Việt Nam mà chúng ta cố gắng make play, tạo không gian cho xạ thủ được đánh. Nhưng như tôi đã có nhấn mạnh rất nhiều lần là chiến lược của đội tuyển quốc gia Myanmar nó khắc chế chính cái lối chơi của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Có thể là đối đầu với một đội khác thì đội tuyển quốc gia Myanmar cái lối chơi này nó lại không hiệu quả, nhưng chính xác đây là lối chơi mà nó rất phù hợp để khắc chế cái phong cách đánh của đội tuyển quốc gia Việt Nam, và chúng ta thực sự là gặp khó khăn ở cả ván thi đấu thứ nhất và ván thi đấu thứ hai. Từ những thời điểm hiện tại, những cái tình huống mà Tấn Lâm có thể lên threat sát thương hoặc là thực hiện việc make play với cái trung tương chảm phá nó gần như không xảy ra. Chúng ta nhìn thấy đối phương di chuyển rất linh hoạt, Hiên Tet hay là Shailin Yong, những người chơi họ cứ di chuyển từ cánh này qua cánh kia và rất khó để nắm bắt. Có rất nhiều khoảng thời gian chết ở trong lối chơi đội tuyển quốc gia Việt Nam ở thời điểm hiện tại vì chúng ta không có không gian di chuyển. Todo bây giờ chỉ có thể đứng im ở khu vực đường giữa. Có hai vị trí mà lẽ ra là giờ này chúng ta phải rất xông xáo như là Todo và Ngọc Trạm, nhưng cái thế lính và tầm nhìn ở trong trận đấu nó không cho phép chúng ta có thể đánh như vậy. Và nhiều bạn cũng có thể đặt câu hỏi, nhiều khán giả đặt câu hỏi là sao chúng ta không dồn lên và tạo ra một tình huống ép giao tranh đi, đối phương sẽ chạy về, đối phương sẽ bỏ chạy. Và khi mà chúng ta đang cố gắng ổn định cái khối đội hình thì lúc đó mới là lúc đối phương quay trở lại, hoặc đối phương sẽ không quay trở lại mà thực hiện việc ăn rừng. Chúng ta nhìn thấy chênh lệch 7.200 tiền, chúng ta không cảm thấy lối chơi này của đội tuyển quốc gia Myanmar nó nhiều áp lực, nhưng đây lại đang là một trong lối chơi mà giúp họ kiểm soát các ván đấu rất tốt. Thật ra thì ngay cả những đại diện của CIS hay là những đội hùng mạnh tới từ giải M7 vừa rồi cũng chịu chết trước lối chơi này của đội tuyển quốc gia Myanmar. Đấy là sự khó chịu nhất định về lối chơi chiến thuật, và Myanmar họ đang làm rất tốt ở cả hai ván thi đấu. Họ đang có một cái thế trận, tức là họ sẽ cứ kéo chúng ta, nếu chúng ta đầu tư các chiêu cuối đến từ hai lốt thì họ lại bỏ chạy thôi. Đúng rồi. Khi mà hết chiêu cuối đó đi, chúng ta lao vào thì họ bỏ chạy thì họ lại quay lại họ đánh, và rất khó chịu để có thể nói là chúng ta có thể chồng lên. Và đó là cách chơi và lối chơi mà Myanmar họ đặt ra. Đã có trụ đường trên và có con lót ở khu vực đường dưới, thêm một cái món trang bị làm chậm để là đỡ phép cái quy triệu bằng hậu, và nó sẽ giúp cho Jusin hồi phục, thậm chí là còn nhây hơn trong tình huống giao tranh. Lao lên đến từ một chiêu Ionet, chúng ta mà đánh nhá, họ lại chạy, đúng họ rồi. lại lui. Bây giờ chúng ta dồn ra đánh, chúng ta lao ra có một tình huống make play thì họ sẽ lùi lại, họ không giao tranh. Nói chung là họ luôn chờ đến đủ thời gian để họ có thể làm điều mà họ muốn. Bây giờ thì con lót đang hướng vào một tình huống đánh rất áp lực, đặt ra đại lộ danh vọng. Chúng ta đang muốn thực hiện một pha phản công ngược trở ra, nhưng đang chưa có điều kiện khi mà cái đại lộ danh vọng này chỉ để giảm áp lực mà thôi. Cái trụ đường dưới cũng đã mất đi cho mình nửa lượng máu rồi. Cái lượng đồ của Việt Anh ở thời điểm hiện tại thì không cho phép Việt Anh có thể burst down được những mục tiêu tanh của đối thủ. Và đối phương biết điều này, một pha trung tương chảm phá gạt vào. Chúng ta cố gắng đánh vào vị trí Uranus và mana huyền bí đến từ Văn Đạt sấy ra, nhưng cũng chỉ có ý nghĩa để dọn lính mà thôi. Chúng ta vẫn đang phải chờ đến ngưỡng sức mạnh của Việt Anh. Nhưng đây là thứ mà đội tuyển quốc gia Myanmar họ hiểu được, họ biết được. Rất bất lực ở trong ván thi đấu này. Không có cách nào để đánh chồng ra, và giao tranh về lâu về dài thì bên phía team của Myanmar lại quá nhiều các trận tướng hồi phục. Họ có thể tiếp tục bán máu rồi sau đó lại giật ra hồi máu để đánh tiếp. Đây là một tình huống họ câu được cho mình đại lộ danh vọng rồi, chia ra hai cánh. Ionet cứ đứng ở trong nhà, chúng ta cũng không thể nào dùng sát thương mà có Ionet được. Chỉ cần Việt Anh bật cái khóa kép lên thôi là kiểu gì đợt sau chắc chắn là Cloud sẽ động lực công phá sấy thẳng vào vị trí của Việt Anh và thậm chí là cả gót nữa. Đó là cái cách mà phía team của Malaysia họ đang dẫn dắt cái lối chơi, và đúng là họ tìm được cái cách khắc chế đến từ cái lối chơi của đội tuyển Việt Nam chúng ta. Và 41 giây nữa sẽ là thời gian mà Cloud di chuyển. Đây sẽ là lúc mà phía team Myanmar có được cho mình thêm một cơ hội để có thể là tiếp cận vào các dàn trụ bảo vệ nhà chính. Đội tuyển Việt Nam chúng ta sẽ có được cho mình 3 đồ đến từ vị trí của Việt Anh rồi. Cái góc để Việt Anh có thể bắn, nãy giờ chúng ta thấy được là đối phương tự đưa người của mình lên, nhưng đó chỉ là một Ionet để có thể dẫn dụ thôi. Và nếu chúng ta có thể đầu tư chiêu vào Uranus thì thực sự sẽ là một cái tình huống mà rất phí phạm.
Chính xác. Về cơ bản thêm một điểm nữa là Hientet anh ta là master của Uranus, top 1 Uranus thế giới của mùa 40 cũng là người Myanmar. Vì sáng nay tôi vừa xem video đấy xong. Tôi vừa xem video đấy xong và top 1 Uranus ở server ở Myanmar như đã nói là họ thích đánh những quân bài dẫn dụ. Thế nên đấy là lý do tại sao mà những quân bài kiểu Hellcat Uranus lại là quân bài mà các đội Myanmar rất thích sử dụng. Và đây là cái lối chơi mà họ mong muốn, mà lối chơi mà họ đã khổ luyện trong vòng 10 năm nay của Mobile Legends Bang. Và rõ ràng là chúng ta đang rất khó ở trong việc chúng ta thấy từ nãy giờ nha, thông thường là chênh lệch khoảng 10.000 vàng thì những đội Philippines và Indonesia họ sẽ làm gì ạ? Họ sẽ tràn vào, họ sẽ đánh gọi là sôi thịt luôn. Đúng rồi, họ sẽ đánh theo kiểu sôi thịt, họ sẽ đánh theo phong cách hủy diệt đối phương. Đội tuyển Myanmar họ không làm như thế. Họ cứ đây, họ vẫn thực hiện việc macro lính từng chút một. Chứ thật ra nếu như đây là một trận đấu thông thường và nếu như mà là một đội khác chênh lệch đến 11.000 tiền thì họ sẽ không đánh thận trọng đến như thế này. Họ vẫn cứ là như vậy. Nhưng bây giờ là một pha mà chúng ta có thể muốn bắt vào vị trí của Sai đi Kyung, nhưng chưa đủ sát thương, mất rồi. Tiếc quá. Và bây giờ đến Văn Đạt, tình huống đánh nhầm lên đến Văn Đạt, chúng ta muốn ép giao tranh vào xạ thủ của đối phương. Nhưng chúng ta lại không đủ lượng trang bị và lượng sát thương có thể dồn vào ở trong tình huống đó. Ta thấy rằng đội tuyển quốc gia Myanmar họ từng bước bóp nghẹt về mặt chiến thuật và họ đang rất gần với chiến thắng để có thể nâng tỷ số của cặp thi đấu này lên thành 2-0. Việt Anh vẫn chưa đủ sát thương để có thể clear được đi đối thủ một cách nhanh nhẹn. Và đó là pha chúng tôi chạm phá gạt về. Việt Anh đang bật cho mình khóa kép nhưng bây giờ ném ngay khi mà đối phương đã quá khỏe rồi. Clot này quái thực sự luôn, ảo ánh qua chiếu rất nhiều lần thấm máu sao vẫn có thể về được. Và đó là chiến thắng 2-0 dành đội tuyển quốc gia Myanmar. Chúng ta sẽ cần phải tìm kiếm cơ hội tiếp theo ở trong trận đấu với đội tuyển quốc gia Malaysia. Thực sự đây là một đối thủ quá tinh quái. Và cũng lại rất tiếc là đội tuyển quốc gia Myanmar có một cái chiến lược mà nó khắc chế hoàn toàn lối chơi mà đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta hướng tới. Chúng ta muốn kiểm soát các mục tiêu lớn, ép giao tranh, tạo không gian để cho xạ thủ chúng ta được chơi. Nhưng chúng ta đang phải đối đầu với một trong những đội mạnh nhất thế giới ở thời điểm hiện tại, đặc biệt là về mặt chiến thuật và chiến lược mà họ đặt ra ở trong những tình huống giao tranh. Thực sự đây là một trận đấu mà cả trận thi đấu đầu tiên và trận đấu thứ hai khi mà khán giả xem sẽ có một sự bực bội, một cảm giác không phục về những gì mà họ đặt ra. Nhưng nếu như chúng ta có kiến thức và chúng ta hiểu sâu về Mobile Legends và MLBB Sport và chúng ta đã từng chứng kiến các đội Myanmar chơi thì chúng ta đều hiểu rằng đây là lối chơi quen thuộc của các đội Myanmar. Họ sẵn sàng đánh những đội hình nhất xạ tứ nô, những đội hình câu kéo, những đội hình đánh cù nhây. Họ sẵn sàng thi đấu những trận đấu dài 30 phút. Vâng, đợt chung kết thế giới M7 thì có lẽ là bình luận viên Văn Trung và bình luận viên Trọng Khoa có lẽ là không lạ gì với những trận đấu của đội tuyển quốc gia Myanmar. Trận nào của câu lạc bộ Yangon Galacticos đến từ Myanmar, không có trận nào mà họ đánh nhanh cả. Dù gặp đối thủ mạnh hay đối thủ yếu, đối thủ ngang tầm hay đối thủ trên tầm, họ đều đánh xạ thủ và họ đều câu kéo. Thực sự đây là một lối chơi mà tôi nghĩ là nó đã có sự định hình rất lâu và một lối chơi rất khó khắc chế tới từ đội tuyển quốc gia Myanmar. Phải thực sự là có kỹ năng cũng như là khả năng ép giao tranh vượt trội hoặc là những cái vị tướng mà có thể tạo ra sự đột biến lớn thì có lẽ là các đội tuyển họ khi thi đấu với Myanmar thì họ mới cảm thấy dễ thở được. Và rõ ràng là rất tiếc đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đã không thể có được mình một kết quả tích cực trước đội tuyển quốc gia Myanmar. Nhưng chúng ta vẫn sẽ còn trận đấu với đội tuyển quốc gia Malaysia để có thể tìm kiếm cơ hội ở trong giải đấu này. Còn bây giờ thì tôi xin được gửi lời chào đến các bạn. Chúng ta sẽ cùng nghỉ ngơi một chốc lát trước khi quay trở lại với cặp thi đấu tiếp theo. Đừng đi đâu cả vì chúng tôi sẽ quay trở lại ngay.
The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are fated to wither, I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement!
can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hinata? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
but a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Xin chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với cả giải đấu ASEAN Game Mobile Legends Bang 2026. Và vừa rồi chúng ta đã vừa mới trải qua một cặp thi đấu giữa đội tuyển Việt Nam cùng với cả phía của Myanmar, nhưng rất tiếc chúng ta đã phải dừng chân lại với tỷ số là 0-2 trước đội tuyển Myanmar, và đó cũng sẽ là một cái sự khó khăn nhất định cho chúng ta khi còn phải đối đầu với cả Malaysia ở trong cặp trận đấu tiếp theo nữa. Nhưng hiện tại chúng ta sẽ cùng điểm qua cặp thi đấu tiếp theo sẽ là giữa Indonesia đối đầu với cả Myanmar. Thì có thể thấy rằng ngày hôm nay Myanmar đang phải thi đấu khá nhiều do trong dạng đầu bảng thời điểm đầu của ASEAN 2026 thì họ đã thi đấu khá là ít, nên ngày hôm nay là một ngày thi đấu dồn toa cũng như là một ngày thi đấu bào thể lực rất nhiều của Myanmar, nên có thể họ sẽ cần phải giữ sức ở sau trận đấu với cả Indonesia và tìm kiếm một chiến thắng khác trước phía của Singapore. Thì tôi nghĩ rằng nó sẽ hợp lý hơn thay vì là cố đấu ăn xôi với cả Indonesia, mỗi tuyển đang có khả năng tranh ngôi vô địch cùng với cả đội tuyển Philippines. Đồng ý là như vậy thôi. Philippines ngày hôm qua họ cũng đã có chiến thắng của mình trước đại diện của Indonesia ngày hôm qua. Chiều ngày hôm qua cũng là một cái cuộc đối đầu khá là căng thẳng. Tuy nhiên thì với việc thắng được đại diện của Indonesia, Philippines đã là đội tuyển đầu tiên cùng với lại Campuchia có được một cái tấm vé đến với Đại hội thể thao ASIAD tại Nhật Bản rồi. Còn đối với Indonesia, họ mới chỉ thi đấu có 5 ván thi đấu, tức là 3 thắng 2 thua. Thì đây sẽ là cơ hội để họ tiếp tục gia tăng cái khoảng cách với các đại diện còn lại như là Malaysia và Myanmar. Thật ra thì vào trong top 5 là điều chắc chắn rồi. Còn đại diện Việt Nam chúng ta thì như biên tập viên Trọng Khoa vừa nhắc lại về cái lịch sử thi đấu, thì chúng ta vừa mới nhận một cái thất bại trước đại diện của Myanmar với một cái lối chơi. Đây cũng chính là một cặp trận đấu mà Myanmar xuất hiện luôn. Như vậy thì họ sẽ thi đấu 2 cặp trận đấu liên tục và đối thủ của họ sẽ không phải là Việt Nam nữa, mà thay vào đó là một đối thủ cứng cựa hơn. Đó là đội tuyển quốc gia của Indonesia, hay còn biết đến với cái tên của các tuyển thủ đến từ câu lạc bộ Untitled. Đây là đội đương kim Á quân của giải đấu M7, giải đấu vô địch thể thao của mobile Legends bang. Và rõ ràng sẽ là cái cục đá rất là cứng đến từ bên phía team của Indonesia. Và đây cũng là line up ra quân với đường vàng sẽ là Dingrai, đường kinh nghiệm đảo đường sẽ là Alexander, đường giữa sẽ là Davin, đường rừng là Afan và đường kinh nghiệm sẽ là Sauzaki, hay còn biết đến với cái tên đó là Nino. Ngoài cái chức gọi đương kim Á quân của M7 thế như họ cũng là đội tuyển vô kinh địch của giải đấu MPL năm nay, và họ cũng đang gọi là trên một cái đà rất cháy, và tất nhiên là họ cũng đang có một cái cơ hội để đi tiếp vào vòng sau là rất cao rồi. Thực sự thì những đối thủ còn lại ngoại trừ Philippines ra thì Indonesia tôi nghĩ rằng cũng không ngán mấy ai đâu, và có thể thấy rằng họ cũng đang rất là thoải mái ở trong cái phần gọi là chỗ ngồi của mình. Trong cái đó về phần Myanmar, họ đang là đội tuyển có cái lợi thế về sĩ khí khi họ mới chiến thắng một trận đấu BO3 xong trước đội tuyển Việt Nam. Vậy tại thì như đã nói là họ có thể suy nghĩ về việc đánh giữ sức ở trong cặp thiếu này để tiếp tục duy trì thêm một cặp thiếu nữa trước đội tuyển Singapore. Nhưng nói thật với mọi người thì đội tuyển Singapore như đã thấy là họ đang là đội tuyển chủ nhà nhưng không có nhiều kết quả quá tốt, và cái chỉ số của họ ở trong tổng điểm bảng đấu A đang không được như mong muốn và có thể sẽ là đội tuyển bị loại ở trong cái vòng đầu tiên này. Thế nên là phía của Myanmar họ có thể đánh căng tay ở trong trận đấu cuối cùng đó, vừa để giữ sức và vừa có thể chắc chắn được cái câu chuyện là họ giành được tấm vé đi tiếp vào tháng 11 sắp tới. Đó là một câu chuyện ở diễn biến bảng A, nơi mà các đội tuyển sẽ lấy được cho mình đó là 5 slot tới với kỳ đại hội thể thao ASIAD tổ chức tại Aichi, Nhật Bản. Và rõ ràng thì với cái thất bại vừa rồi của đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta sẽ cần phải thi đấu với đại diện của Malaysia với một cái tỷ số là 2-0 nữa thì mới có thể là nuôi hy vọng vào được trong top 5. Còn câu chuyện sẽ khó khăn hơn nếu chúng ta tiếp tục thất bại trước đại diện của Malaysia. Ngày hôm nay thì cũng là một cái ngày thi đấu mà Myanmar họ sẽ thi đấu rất là dài hơi với các cặp trận đấu liên tục, bởi vì các ngày thi đấu trước đó họ mới chỉ thi đấu ít hơn, tức là mới chỉ là 4 ván thi đấu mà thôi. Hôm nay sẽ là một ngày thi đấu dồn rất nhiều cái sức lực và bào thể lực đến từ Myanmar. Cái lối chơi của họ vẫn là như vậy thôi, một lối chơi gieo sắt, tức là sẽ câu kéo làm sao để cho các đối thủ của họ gặp nhiều sự khó khăn. Nhưng mà đặc biệt là bài đánh này chỉ áp dụng với các đội tuyển được xem là ngang hoặc là yếu hơn thôi. Còn nếu như gặp các đội tuyển mạnh hơn như Indonesia, đặc biệt là đội tuyển quốc gia mà mang nòng cốt của Untitled, một đội tuyển tôi biết được rằng là cái cách đánh của họ rất là thích đánh ép thì thực sự sẽ là một cái bài toán khó mà bên phía team của Myanmar sẽ phải khổ luyện một cái bài vở mới, tức là họ sẽ phải đem ra cái sự lựa chọn mới nếu như không thể nào vận hành được cái lối chơi đó là tiếp tục gieo sắt cái việc mà câu kéo ở cả hai cánh, đặc biệt là cái thế trận đẩy lẻ. Vâng, nói chung thì về câu chuyện của những đội tuyển top đầu thì họ đều đã trải qua
các cái cách khác nhau rồi, và kể cả họ cũng đã nghiên cứu rất sâu về các đối thủ của họ ngày hôm nay. Thế nên là về một cái chiến thuật nào đó của Myanmar, nếu như đã cũ thì tôi nghĩ rằng nó sẽ không hiệu quả nữa. Có chăng sẽ phải là một chiến thuật mới lạ, giống như cách mà đội tuyển Việt Nam chúng ta đã làm ngày hôm qua. Một chiến thuật khá là dị khi mà bỏ hết các mục tiêu lớn để có thể nhắm tới các khu vực đường, nuôi xanh một vị trí xạ thủ hoặc là đường kinh nghiệm. Như vậy thì mới có cơ hội để tạo ra sự bất ngờ lớn hơn, thay vì là chơi những chiến thuật cổ truyền. Tuy nhiên là nó cũng tôn trọng thôi, nhưng điều đó sẽ cần phải có một kỹ năng thực sự áp đảo, một lối chơi vượt trội trên kỹ năng, thì họ mới có thể là dùng những cái bài cũ soạn lại về chiến thắng được trước một đối thủ mạnh. Nhưng ở đây thì như đã nói là phía của Indonesia vừa mạnh lại còn vừa nhiều bài, phun tướng thì rộng, nên từ những phần cấm trận đầu tiên cũng sẽ là một sự khó khăn rất lớn dành cho phía của Myanmar, bởi vì họ không biết là phải cấm làm sao cho nó hết được lượng tướng của đối phương, và làm sao có thể gọi là hạn chế được tất cả những cái bài tủ mà họ đang chuẩn bị soạn ra để đối đầu với cả Myanmar. Line-up thi đấu của đội tuyển quốc gia Indonesia thì họ cùng với đại diện của Myanmar thì đều đến từ một câu lạc bộ cả. Như vậy thì chúng ta sẽ thấy một cái cặp trận đấu mà biết đến đó là Untitled đối đầu với lại Yangon Galacticos. Đây là một đội tuyển Á quân của M7 và một đội tuyển là trong top 8 của đội tuyển mạnh nhất tại giải đấu M7. Và đúng thực sự là đây là một cái cặp trận đấu căng kèo hơn rất là nhiều so với các cái cặp trận đấu trước đó giữa Myanmar hay đội tuyển Việt Nam, và đặc biệt là cặp trận đấu đầu tiên tại bảng C. Và chúng ta sẽ cần chờ xem một khoảng thời gian nữa để đến với phần bán pick, và giống như biên tập viên Trọng Khoa có nhắc tới thì cái bể tướng rộng sẽ là một cái phần lợi thế rất lớn về cái phần bán pick và lối chơi chiến thuật đến từ bên phía team của Antiago. Còn Yangon Galacticos thì họ sẽ xoay quanh, và đặc biệt là cái lối chơi họ rất thích đó là xuất hiện vị tướng Ianus và Hellcut ở vai trò đi ram và được kinh nghiệm của mình. Sau đó thì đường vàng cũng sẽ phải nhắm tới đó là có bài mốt cốt hoặc là Clots. Đây là một trong số các vị tướng mà bên phía team Myanmar họ rất trọng dụng và có thể phối hợp với cái bài đánh xoay tua và câu dắt các cái đội tuyển trước đó đã phải chịu thất bại. Thôi thì đấy là cái câu chuyện nhận định trước thềm thi đấu thôi. Còn lịch sử thi đấu thì rõ ràng nếu như đại diện bên phía team của Myanmar giành cho một cái thắng lợi như ở các trận đấu này thì họ sẽ là đội tuyển có được cho mình cái hệ số khá là tốt. Trước tiên sẽ là 3-2. Thậm chí là 4-2. Như vậy sẽ là cùng hệ số gần như là vượt trội hơn so với đại diện của Indonesia. Còn trường hợp Indonesia thắng lợi thì chắc chắn rồi, họ sẽ là một trong số các đội tuyển còn lại nhận được cho mình cái tấm vé đến với Nhật Bản. Vâng, giải đấu này đang gọi là tràn ngập những bất ngờ đúng không? Khi mà trước đó Myanmar đã để thua trước Campuchia. Chúng ta cứ tưởng chừng như đó là một trận đấu mà nó gọi là khiến cho Myanmar kiểu bị yếu đi phần nào, và chúng ta đánh giá cao đối thủ của chúng ta hơn. Nhưng sau khi mà Campuchia còn thắng được cả Philippines thì bắt đầu là cảm thấy rằng là Myanmar thua cũng không oan. Và hiện tại thì đội tuyển Myanmar họ đang trở lại và cũng thể hiện ra một màn thi đấu rất xuất sắc ở ngay trong cặp thi đấu vừa rồi. Và hiện tại thì cũng có thể biết đâu là một ngày thi đấu họ thắng được cả Indonesia thì nó lại là một cơn địa chấn, bởi vì Campuchia thắng được Philippines rồi, bây giờ thì Myanmar thắng Indonesia cũng sẽ là một câu chuyện giai thoại rất là hay ở trong cái năm 2016 của bộ môn ASEAN Mobile Legends bang. Và còn trận đấu cuối thì thực sự nó không quá căng thẳng với cả Singapore, giữa Myanmar và Singapore, nên là chúng ta cũng sẽ không cần bàn tán quá nhiều và chỉ chủ yếu tập trung vào những trận đấu nòng cốt như là đội tuyển quốc gia Việt Nam ra sân hay sẽ là những đội tuyển cân kèo hơn kiểu như là Indonesia hay là Myanmar hiện tại. Nhưng có vẻ như là cái phần chuẩn bị kỹ thuật từ tổ ban tổ chức đang hơi delay thì phải. Theo tôi nhớ không nhầm thì lúc trước cũng không lâu một thứ này, nhưng để có thể truyền tải tới cho các bạn một trận đấu gọi là hoàn hảo, không có nhiều sai lầm về kỹ thuật thì tôi nghĩ rằng đây là điều cần thiết. Vào đây rồi, vừa nói xong thì chúng ta cũng đã được thấy map thi đấu được mở ra trong trận đấu này sẽ là mở rộng sông, một map thi đấu phải nói là rất linh hoạt và đánh nhau nhiều hơn trong các khu vực mục tiêu lớn từ lốt cho tới rùa. Các người chơi có thể di chuyển từ đường dưới lên đường trên chỉ trong một ít thời gian và có thể là đi bắc rô rất tốt trong một số bài đấu của họ. Chúng ta sẽ đến với phần cấm trận ở cặp trận đấu đầu tiên trong kèo BO3, nơi mà Myanmar cùng với Indonesia đang cạnh tranh về cái điểm số ở trong top 5. Và thật ra thì những cái lượt cấm chọn thì cũng sẽ khá là cơ bản thôi, với Foreigners được cấm đi cùng với YV để tránh trường hợp là có những cái vị tướng theo thiên hướng là bắt và dồn sát thương ở trong tầm trụ bằng trụ được, với các bàn cờ YV khác dễ để có thể giam chân các vị trí bên phía team của đối phương. Ở bên phía team của Indonesia thì họ cấm đi cho mình đó là Fendi cùng với lại VIE. Đây là một cái con bài và chính đội tuyển của Myanmar đã sử dụng nó ở cặp trận đấu đầu tiên với đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta, và đem đến khá nhiều cái lợi thế với việc mà xông xáo lao vào các cái chủ lực, đặc biệt là pháp sư đường giữa để tạo một cái thế giao tranh. Đặc biệt là bên phía team Myanmar họ xoay tua rất dễ, rất nhanh với cái lối chơi đẩy xạ thủ đến một cái cánh đường và VIE lên một cánh đường, đặc biệt là cái cánh mà nơi có các cái mục tiêu lớn như là rùa thần hay khu vực hàng lót. Cấm luôn cho mình đó là Kalea rồi, và đây sẽ là một cái bánh tránh cái việc mà tấn công bắt lẻ, giao tranh tổng bắt lẻ đến từ bên phía team của Indonesia mà thôi.
và giành một lượt cấm rất tôn trọng, đó là haircut, và nhắm vào người chơi Rammer với phía team của Myanmar. Cấm tới 2 con tấn đi rừng đều có khả năng gọi là thích khách rất mạnh từ phía của Indonesia, khiến cho người chơi đi rừng cũng như là đảo đường của phía Myanmar cũng đang cảm thấy có thể nói là được tôn trọng rất nhiều. Trong khi đó, Jushin là vị tướng được mang ra đầu tiên dành cho Myanmar. Đây là con tướng không bị cấm đi và cũng phần nào bị giảm sức mạnh rồi, nên gần đây nó đang bắt đầu nổi lên nhiều hơn rất nhiều ở meta trước. Đấy, đôi khi thì nó cũng khá là trớ trêu, không phải là nó nổi lên vì nó mạnh, mà bởi vì nó bị giảm sức mạnh, khiến cho nhiều đội tuyển không thèm cấm nó đi nữa. Thế nên là nó được chơi, chứ còn như ở meta trước khi mà Jushin chưa giảm sức mạnh thì gần như là auto ban rồi, và đó cũng khiến cho cô gái này cũng không được gọi là thể hiện kỹ năng quá nhiều từ những cái đường giữa. Trong khi đó thì Akai một lần nữa được mang ra từ phía của bên Indonesia, cùng với đó là Claude. Và khi mà có quả gọi là combo này rồi, họ sẽ cần thêm một chút khống chế để hỗ trợ cùng với cả Akai nữa, tôi nghĩ là tuyệt vời. Hoặc sẽ là một con tướng có khả năng dồn đam nhanh ở khu đường giữa. Tuy nhiên thì IV đã bị cấm đi rồi, mất đi combo IV và Claude cũng sẽ khá đáng tiếc. Nhưng với bể tướng rộng mà tôi đã chia sẻ từ phía của Indonesia thì câu chuyện dành cho người chơi Davin sẽ không phải là quá khó đâu. Bên cạnh đó thì Motkop cùng với cả Fedrin đồng thời được đưa ra từ phía của Myanmar. Đây cũng đang là một bộ ba rất cũ rồi, một bộ ba gọi là đường giữa, đường vàng và đường rừng rất là cổ, từ những năm ngoái đến giờ thì cũng đã không ít lần được mang ra. Và thực sự là Myanmar đang muốn dùng một bài đấu cổ điển thực sự để đối đầu với cả đối cứng là Indonesia. Như thế này thì bên phía team của Myanmar lại tiếp tục đó là chơi cái bài đẩy lẻ và nuôi bút cốt rồi. Họ chấp nhận có thể bỏ những cái mục tiêu lớn là các cái hộp rùa thần đầu tiên để có thể tạo được một cái thế đẩy lẻ và đem đến cái lượng kinh tế dành cho sản thủ bút cốt và kiểm soát các thế lính ở các đường. Nếu như bên phía team Indonesia có được cho mình các con rùa thần thì bút cốt cũng sẽ có được cho mình một lượng kinh tế rất là lớn và cân bằng về cái lượng tiền, cân bằng về cái lượng trụ và lính đẩy đường, thì nó sẽ khiến cho các lợi thế về rùa thần cũng không được tối ưu hóa. Nhưng đừng quên đây là đội tuyển đến từ Indonesia, hay biết đến với là Alter Ego, một đội tuyển đánh rất mạnh với các người chơi có kỹ năng cao ở các khu vực phần đường của họ. Và đó sẽ là một cái bài đánh dường như là Myanmar họ đang muốn đem đến cái bài đánh mà họ giỏi tốt nhất, tức là họ vận hành nó giỏi nhất, tốt nhất, ổn định nhất để có thể đối đầu với đại diện mạnh nhất như là mạnh nhất nhì như là Indonesia. Và rõ ràng là sẽ là cần phải cái sự vận hành nó tốt hơn rất là nhiều so với phải thi đấu với đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta rồi. Atlas đã bị cấm đi và Akai ở phía kia đã được thòng vào để đi rừng dành cho anh chàng Afan, và Bakito sẽ là một lựa chọn rất tốt dành cho Nino, khi đây là một vị tướng mà Nino đã sử dụng nó cực kỳ hiệu quả với lượng sát thương gây ra và khả năng gây sát thương đột biến trong những tình huống rình rập và khiến cho con mốt cốt này khó khăn hơn trong việc đi đẩy lẻ. Chốt cho mình thêm một con tướng đường trên nữa là Sora từ phía của Indonesia. Họ đang ngăn cản đa phần những con tướng đường trên có khả năng khống chế tốt với cả Alot để có thể kết hợp thêm với Jushin, Motkop cùng với cả Fedrin. Bởi vì hiện tại họ đang chưa có thực sự nhiều được khống chế. Ngoài cái nhấc lên với liên năng trúng điện của Jushin hay là một cái găm tường họ thưa đau khổ của Motkop. Thế nên là họ sẽ phải bù đắp vào đó một số được khống chế. Tuy nhiên đã bị Indonesia nhìn thấu, họ đã cấm đi phần nào những con tướng quan trọng rồi. Ngược lại thì Myanmar lại cấm đi Atlas cùng với cả Lilia, một vị tướng đảo đường cùng với cả một vị tướng đường giữa, nơi mà Indonesia đang chưa mở ra. Và bây giờ sẽ là tờ pick thứ 4 dành cho anh chàng Afan. Ở đây thì họ đã có thêm cho mình vị trí được kinh nghiệm rồi, thì sẽ còn lại đó là đảo đường cùng với cả đường giữa thôi. Còn đường giữa bây giờ chúng ta sẽ còn lại gì đây? Sẽ còn lại một gót chăng? Một gót cũng đang được trọng dụng rất nhiều ở trong các đội tuyển, nhưng quyết định là Marcel, một cái tướng không bị cấm đi ở trong những phase đầu tiên và cả phase sau cũng là như thế. Có vẻ như là Myanmar không biết là đã bỏ quên vị tướng này hay là họ tự tin có thể xử lý được những khoảnh khắc hoàng kim của Marcel và để cho Indonesia được cầm vị tướng đó. Họ đang chú trọng vào các vị tướng Rammer nhưng họ cũng quên mất rằng là còn một con Marcel có thể xuất hiện ở trong cái cặp trận đấu này để tạo ra một cái thời khắc hoàng kim, và đặc biệt là rất quan trọng trong cái việc đẩy trụ hay là kiểm soát mục tiêu, bởi vì bạn chỉ cần đóng băng cái thời khắc hoàng kim lại vào các cái vị trí như là rừng hay là trụ thôi, sẽ giúp cho bên phía team của Indonesia có khoảng trống nhiều hơn và tham minh tốt hơn các cái phép hỗ trợ trừng phạt và căn thời gian gây sát thương với động lực công phá đến từ xạ thủ Claude. Và đó sẽ là một cái lựa chọn Rammer rất khỏe trong thời điểm mà đã có một cái tanker đi cư rừng cứng cáp như là Akai rồi trong tay của Afan. Và bây giờ sẽ pick thêm, đúng thôi, vẫn là cái bài đánh cầu kéo Khalid, Jushin, Ionos. Và đúng là không sai không sửa, đây là cái bài đánh tốt nhất đến từ bên phía team của Myanmar rồi. Và họ sẽ cần chơi đúng tính chất như vậy để có thể đối đầu với một đội tuyển như là Indonesia. Thường thì nếu họ test các bài đánh khác thì đôi khi cũng chưa vận hành được, đâm ra thì cứ bày cũ soạn lại và nó sẽ có thể phần nào đó gây khó dễ được cái bên phía team của Indonesia ở giai đoạn đi đường. Vâng, một bài đấu cũng rất cổ điển của Myanmar.
Họ sẽ thử lửa một tí trong trận đấu đầu tiên để xem là nó có hiệu quả hay không. Nếu như hiệu quả thì họ sẽ tiếp tục sử dụng một bài đấu tương tự ở trong ván đấu thứ sau, hoặc là một bài đấu bất ngờ khác ở trong ván đấu thứ hai để đem về chiến thắng tuyệt đối trước Indonesia. Nhưng đó là viễn cảnh tuyệt vời nhất mà họ có thể vẽ ra được. Nhưng hiện tại chúng ta vẫn còn lại một đợt pick nữa dành cho anh chàng Alexander, một vị trí đứng giữa. Máy Indo đang suy nghĩ khá lâu rồi, quyết định là Kimmy, một bài đấu 2 xạ thủ và được nuôi bởi Akai, Paquito cùng với cả Marcel. Sẽ làm khoảnh khắc hoàng kim được dí thêm rất nhiều những cái sát thương từ Kimmy, vì đây là con tướng nó không phải là theo dạng sốc đam một nhịp mà nó có thể duy trì sát thương rất ổn với những phát bắn của mình. Và tất nhiên là khả năng đẩy đường với lép nhà cũng rất tốt từ phía của Indo. Nếu như đối phương có chơi trò đẩy lẻ với cả Uranus và Moscow thì phía Indo vẫn duy trì được khả năng Marco đè lính tốt. Và như vậy thì hai bên đều có những điểm mạnh của riêng mình. Và tất nhiên sẽ cần phải chờ xem là sự phối hợp, kỹ năng cá nhân từ pha đi đường hay là những cái tình huống may mắn từ những pha trừng phạt và những yếu tố bất ngờ mới có thể khiến cho mỗi đội tuyển có thêm nhiều những cái cơ hội chiến thắng hơn. Đây là lineup ra quân đến từ cả hai bên và họ đang trên một cái đà gọi là gia tăng thêm cái tỷ số và thứ tự tại bảng đấu A, nơi mà cả Indonesia cùng với Myanmar đang chênh lệch nhau ít nhất là một vài ván thi đấu mà thôi, và điểm số mà thôi. Những bước di chuyển ở phần đường đã có Akai cho tay Afan sắp khởi động cho mình cái vòng rừng đến từ cái con quái ở khu vực mạn trên, và Fedin sẽ tương tự là xuống khu vực đường dưới. Như vậy sẽ là chéo cánh với nhau và họ sẽ né giao tranh khá sớm. Đã có một cái tình huống mà chắc là sẽ có sự support đến từ Moscow để có thể kiểm soát sớm, soát nhanh cho mình cái vòng rừng, bởi vì cái tốc độ farm đến từ Akai khi mà đã búp cho mình cái lượng máu thì sẽ khá là nhanh mà thôi. Cấp độ 2 đã có và tránh những trường hợp bị cướp rừng sớm đến từ cả hai bên. Bên phía team của Indonesia họ sẽ đánh khá dồn dập với đường trên, đường giữa là các vị tướng ép máu, nhưng rõ ràng bên phía team của Myanmar cũng tương tự là như vậy, họ đã bắt đầu nhủng hơn rồi. Họ kéo tới bào máu và Alexander, hay còn biết đến với cái nickname đó là Alex, và khiến cho bộ đôi bên phía team Indonesia đang phải đứng ở trong trụ để có thể đón lính chứ không thể dâng lên cao được. Tình huống mà có lẽ hai bên cũng sẽ chưa muốn chủ động đánh quá sâu, nhưng vừa nói xong thì đã tức lao lên một pha bắn giữ chân lại của Davin, khiến cho Myomin cũng đã gặp nhiều những cái sự lo ngại và có suy nghĩ là tốc biến hay không, nhưng có vẻ lấy máu này vẫn là đủ để cho người trên này tạm thời yên tâm giao lưu thêm một chút nữa. Đứng dưới thì Arai cũng đang muốn đánh thẳng tay vào vị trí của anh chàng Lina Ung, và có lẽ là kết quả phía của Đinh Arai đang tốt hơn một chút khi đã máu anh ta không mất đi quá nhiều. Trong cái đó Alexander bắt đầu bổ sung thêm giày để có khả năng di chuyển tốt hơn với bộ kỹ năng của Marcel, thì đây là một điều cần thiết để anh ta có thể di chuyển sang các phần rừng của đối phương, chụp ảnh vài cái rồi chạy về lấy tầm nhìn. Và tất nhiên là khi có chiêu cuối thì đó sẽ là một cái vấn đề rất quan trọng dành cho người chơi Marcel này. Đứng dưới cũng là pha ganh của người chơi Thuya với con bài Khalib, rất may là sát thương chưa đủ ở cấp độ 3. Chứ nếu như vào đó mà có thêm một chút gọi là trang bị hay là một chút cấp độ nữa từ anh chàng Thuya thì câu chuyện sẽ là khác. Dingerai sẽ phải nằm xuống và hiện tại anh ta sẽ cần phải suy nghĩ lại về khả năng đánh quá cao của mình. Ở đường giữa thì hai bên vẫn đang đẩy lính thật sự nhanh để có thể di chuyển sang các đường khác nhau, khi mà rùa cũng đang bắt đầu có mặt rồi. Một pha đánh với 4 thành viên của Myanmar đang nhắm tới 3 người chơi của Indonesia. Afan khá trâu, bật lên cho mình đó là cái con quay cần cân, lùi về được. Sioki rình rập ở phía cánh trái đang nhắm tới người chơi rừng, đó là Fedrin, mất đi nửa cây máu, tung ra tinh chạm xịt mất rồi. Con rùa vẫn đang trong tay của của cả hai bên. Sioki mất rất nhiều máu và anh ta đang có thể bị âm xuống, dí được theo với những cái âm của mình, và Ulut có được bạn đầu tiên cùng với cả con rùa dành cho Myanmar. Nói về tình huống chia sẻ sát thương với các vị tướng hồi phục cao, Myanmar đã kiểm soát được cho mình một con rùa thần đầu tiên và đồng thời hạ gục đi đó là Sioki, người chơi được kinh nghiệm hay biết đến với tên là Nino đến từ bên phía team của Indonesia. Ở bây giờ thì sẽ là một cái thế đánh mạnh thôi, với Jushin kết hợp với lại Khalid, họ chủ động hướng xuống khu vực đường dưới, nơi mà Cloud đang mất rất nhiều máu rồi, biến về không được đến từ Dingerai, và anh ta sẽ ở lại phần đường của mình chờ đó là sự xuất hiện của Marcel tay Alex tới để có thể bảo kê và tiếp tục trụ lại phần đường của mình một cách an toàn mà không bị hỏi thăm một lần nữa. Như vậy thì điều kiện thắng đến từ bên phía team của Indonesia tức là sẽ đẩy cánh được đến từ vị trí của Sioki hay là đuôi được cho Cloud đến từ giai đoạn sau. Động lực công phá, không, nó quay gần cân được ép vào tường, người được lựa chọn đó là Khalid và đã có hoàng chiến công được trả ngược lại dành cho Indonesia. Một tình huống rình rập từ trước mà Afan đã set up. Bây giờ thì thời khắc kim ép tốc biến vẫn bị đóng thời gian, nhưng đó là một cái pha mà Cloud trong tay của Dingerai cũng không muốn chủ động để có thể lao vào quá sâu trong tầm trụ, thì Moscow đã mất đi cho mình cái phép bổ trợ rồi, vẫn đang hơi mạo hiểm nha. Vừa rồi là một tình huống đi vào bụi cỏ khi mà có sự xuất hiện từ Alexander. Rất may mắn là Cloud ở giai đoạn đầu cũng không phải là vị tướng có thể sốc sát thương nhanh, và bên phía team của Myanmar đảm bảo rằng khu vực đường vàng của mình vẫn an toàn.
Đúng vậy, Cloud không phải là con tướng sốc đam quá mạnh, thế nên là DUNG không có những tình huống mà đâm sâu vào trụ của đối phương. Vì anh ta biết rằng cái đầu công phá cũng chỉ có khả năng làm mềm mà thôi. Và bây giờ thì sẽ cần phải có những sự hỗ trợ từ các đường khác nữa. Myanmar vẫn đang là đội tuyển có lượng tiền nhỉnh hơn với khoảng tầm 1.000 đồng. Con rùa thứ hai sẽ cần tới 30 giây nữa cơ. Nhưng tôi thấy rằng là Paquito của Sioki đang bị đè ép khá căng từ cửa trên Urut bên kia và giữ chân tốt vào Myomin. Nhưng con gọi là tướng Jushin này vẫn còn nhiều khả năng để lùi về được, nhưng con quần cân thì khác. Đây là thứ bị đẩy về với cái chơi Fedrin. Con Fedrin không có tốc biến và không có những chiêu thức để chạy về được thì khó rồi, đẩy vào tận trụ nhưng vẫn chưa thể kéo lại được khoảng cách về tiền. Sau khi mất đi con rùa đầu tiên trước Myanmar, họ sẽ cần phải tranh chấp thêm nữa ở cái mục tiêu lớn này. Tuy nhiên thì hai chiêu cuối đã được đầu tư đến từ Davin cũng như là Afan rồi. Một pha bị quay vị trí của người chơi đi trên của phía Myanmar cũng mất đi chiêu cuối đến từ người chơi Uranus và họ đang muốn kéo lại khoảng cách về các chiêu thức cuối của mình. Mất đi một chiêu cuối thì Uranus sẽ không còn độ trâu nữa và nó sẽ không thể gọi là di chuyển qua lại một cách tốt hơn so với cả người chơi phía bên kia. Có tình huống dùng chiêu cuối với Myomin để lùi về được, nhưng đổi lại anh chàng bị kẹt ở đây sẽ là thành viên của phía Indonesia đánh sâu vào bắn rất tốt cho Davin. Thì cái nằm xuống sau khi tung phi đột cung phá, thanh tẩy đã mất đi, giờ chỉ còn 3 người đến 4 mạng thôi. Đang đuổi theo đó là Sioki cùng với cả Myomin, nhưng có vẻ anh ta hết đam mất rồi, đổi diệt cũng không đủ sức sát thương và anh ta sẽ kẹt lại cùng với cả hai người chơi của Myanmar. Mất tiếp mạng thứ tư dành cho đội tuyển này và Indonesia thì cũng không kiểm soát được con rùa thứ hai, họ phải lùi về thêm một nhịp nữa. Có tình huống khá đáng tiếc dành cho Indonesia và Motkop thì vẫn được farm thoải mái ở phía cánh dưới, thậm chí là anh ta còn bào xong cả một cây trụ đến từ phía Indonesia. Tưởng chừng như là Indo sẽ là kèo trên, nhưng ở trong những phút đầu tiên thì Myanmar đang làm rất tốt. Đúng là cái bài đánh ép, đánh giao tranh đến từ Indonesia họ vận hành được, nhưng mà quan trọng là bên phía team của Myanmar họ lại quá nhiều cái vị tướng có hiệu ứng hồi phục. Và vừa rồi thì ngoài cái việc đẩy được trụ đường dưới thì Motkop đã có được cho mình một cái mạng solo kill vào vị trí DUNG. Trong khi mà anh ta lao vào động lực công phá và đầu tư cả thanh tẩy nữa vẫn không đủ sát thương, thì bên phía team Indonesia đang bị thọt lùi sát thương rất là nhiều ở Davin. Một tình huống làm choáng, Akai lao tới và đó là lượt sát thương ở vòng tuyến sau. Davin đã mất máu, anh ta có tốc biến và người kẹt lại sẽ là Alexander. Một tình huống mà bây giờ thì Cloud mới tới này, chiêu cuối hụt đến từ Motkop rồi và bên phía team Indonesia đang lợi thế hơn về người, họ đang cố gắng để gây sát thương nhiễu loạn đến từ vị trí của Sioki, nhưng đường trên thì Alexander đã bị bổ bởi thiên tinh chạm, anh ta nằm xuống. Vẫn đang là rất trâu và lay up đội hình đến từ bên phía team của Myanmar. Khalid vẫn đang còn đó, anh ta nằm xuống nhưng câu kéo được quá nhiều thời gian và bên phía team Indonesia mất tới tận 4 người trong một tình huống họ cố gắng tạo ra thế giao tranh với đại diện của Myanmar. Pha đường dưới này DUNG đang muốn solo với vị trí của Motkop, nhưng Lee Nong cũng là một người chơi có kinh nghiệm với cái bài Motkop này và anh ta hoàn toàn khiến cho DUNG mất đi khá lượng máu và lợi thế ở khu vực đường dưới. Rùa sẽ được kiểm soát, Myanmar có tới tận 2 rùa ở vòng thi đấu đầu tiên. Thực sự là chúng ta sẽ phải đặt ra câu hỏi là tại sao Việt Nam chúng ta lại phải đối đầu với cả cái bảng tử thần như thế này. Các đội tuyển đều mạnh, đều hay và ở đây là Indonesia cũng đang phải gặp rất nhiều khó khăn trước Malaysia. Không, đó là Myanmar thì đúng hơn. Và hiện tại thì chúng ta nhìn lại pha replay trước đó, một tình huống có thể nói là toàn diệt của Myanmar. Họ đánh quá chắc chắn. Dù rằng nó bị khống chế bởi con bài Akai của Afan, nhưng cũng không phải là những cái sự thua thiệt mà hoàn toàn là lợi thế họ lấy được. Sau 7 phút thi đấu là gần 3.000 tiền. Con rùa cũng đã được hoàn thành nhưng chắc là dành cho phía của không, anh nghĩ họ bỏ qua một rùa rồi. Ở đây thì Tết bị dí rất đau từ 4 thành viên của phía Indonesia nhưng không đủ sát thương. Afan bị đánh ngược trở lại và bây giờ thì anh ta có lẽ phải dùng tới cái chiêu cuối của mình đối với hay chăng đây sẽ là phải dùng thôi, đẩy được cả một anh chàng đó là Khalid nhưng không có ai rồi ta vào cả, trụ còn rất ít máu và đây chui của các hoàng kim để giữ chân lại hai người chơi của phía bên Myanmar. Afan có đặc mạng của Khalid trong tay của Tuya và bây giờ họ muốn phải đấu tranh hay chăng đây, là vì vẫn đang bắt tham gia bên cánh nhưng đối phương quá trâu, liên ông được bắn và anh ta đã có 2-0 rồi, dí theo với cái liên chú nguyện và Alexander không chạy được, một cô vẫn còn ở phía sau và anh ta đã bào xong cái trụ thứ hai rồi. Sioki đuổi theo đội vị trí của Tuya nhưng cũng chỉ là người chơi đảo đường mà thôi. Fedrin đã tới khiêu khích đánh tay, chuẩn bị chờ một pha thiên tinh chạm mà thôi, nhưng sát thương tầm này thì khả năng vẫn đang chưa đủ và Sui anh ta Hatu Sui thì anh ta vẫn đang chờ một tình huống chuẩn chỉ để có thể là kết nối đối phương, nhưng có vẻ là Sioki vẫn đang chạy rất nhanh. Myomin đã tới bọc đầu, đó là một con bài Uranus với cái Bio. Tầm này thì khỏi cần thiên tinh chạm cũng được và cũng không có cơ, có lẽ anh ta dùng rồi. Và càng ngày tôi thấy rằng là Myanmar đang đánh càng hay. Đồng ý là như vậy, họ có những cái chất tướng củ nhây, họ có vận hành tốt các bài Uranus và Khalid kết hợp Jushin. Motkop thì lại quá tuyệt vời rồi, một tình huống đẩy lẻ ở khu vực đường trên xuống đường dưới giao tranh thắng lợi và đem lại cái điểm số thứ 11 dành cho bên phía team của Myanmar.
Đúng thực sự là bên phía team của Myanmar đồng ý là họ có thể là đang vượt trội hơn, nhưng mà đối đầu với đội tuyển dày dặn kinh nghiệm như Indonesia thì họ đang biết cách lấy lại một chút cái lợi thế. Đường dưới đã có một tình huống đẩy lẻ được đến từ Clot, và trong thời gian đó thì Lót sẽ thuộc về bên phía team ở Myanmar. Chỉ là Clot ở phút thi đấu thứ 8 có thể cân nhắc bỏ được để đổi lại đường, vẫn là lời, vẫn là hợp lý thôi chứ không phải lời dành cho Indonesia. Đứng dưới tầm này bắt một con Untitled này khó rồi, đồ quá trời đồ rồi. Đã có một cái giáp gai, một cái áo tròn tiên tri, và sắp tới hướng tới cho mình một chiến giáp tự cổ. Vừa rồi thì Afan bị chém đến từ thiên tinh trảm và anh ta bị găm vào rất nhiều sát thương lên bảng đếm số, và Indonesia đang hơi khó khăn để có thể đép được. Một cốt bắn lan thật ra là anh ta lao thẳng vào trụ để có thể hạ gục đi vị trí của Kimi, và anh ta đã phải nằm xuống. Mạng sắt đao có dành cho Đinh Bright. Đã là phút thi đấu thứ 9 rồi, và trong thời gian đó thì bên phía team của Myanmar họ hoàn toàn có thể bóc thêm một trụ nữa ở khu vực đường giữa, khi đối phương đang mất đi cho mình đó là Kimi, một chân tướng pháp sư theo sát thương phép có thể đép và ở tầm xa. Vâng, bây giờ thì cái thế của Indonesia đang bị ép tới tận nhà chính rồi. Một Untitled của HTO nó quá khỏe. Anh ta bây giờ thì gần như là bất trị với cái thanh tẩy này, chỉ cần hồi phục lại thôi thì kể cả là một cái khống chế từ Sioki hay là Davin cũng không thể giữ chân được ở chơi Untitled. Và có khi anh ta đứng lại chơi luôn cũng được. Bây giờ thì Untitled quá khỏe so với cấp độ và lượng đồ của đối phương, với cái đây gần như là tuyệt đối. 309, 13 mạng thì anh ta có tới 12 mạng góp mặt rồi, cao hơn bất kỳ ai. Và Lốt cũng đã tới ở khu vực đường dưới. Ở đây là thời điểm mà Quốc có thể tung chiêu và đi đường tắt chứ không phải đi bộ nữa rồi. Một ngọn giáo hủy diệt thực sự chuẩn xác, nhưng sẽ không cần phải bay tới làm gì cả. Họ chỉ cần đi bộ tới và bào từng chút một thôi. Đi ra ngoài đó là cài của Afan, nhưng anh ta bị bắn ngay lập tức và phải lùi về nhà. Rất may sát thương từ một cấp là không đủ. Có được mạng của Hato Sui, sau đó là tù nhà. Phía của Indonesia đang đáp ngược trở lại, và phải doanh tốt nhưng một cấp vẫn đang phải bắt được bắn, muốn dí vào đó là Đung. Nhưng bây giờ Davin tới, Davin không có đam, Davin phải lùi về. Akai tiếp tục ra lần thứ 2 với con quay còn cân, nhưng cũng chỉ dừng ở đó mà thôi. Nên là ông chỉ cần đầu tư một cái tốc biến là anh ta có thể thoát thân được. Sau đó là những cái bước nhảy xuyên không, rồi là cướp đi con búa tím của anh chàng đi rừng là Afan. Mọi thứ vẫn đang nằm trong tầm kiểm soát của Myanmar, nhưng vấn đề là lượng tiền đang dần bị thu ngắn dành cho Indonesia. Và nếu như trận đấu này kéo dài thì Indonesia vẫn đang có cửa để bật lại được, vì đội hình của họ không hề yếu ở đây game một chút nào cả. Chúng ta xét lại pha giao tranh này, một tình huống con quay lần cân khá đẹp đến từ Afan để anh ta rút lui và thậm chí còn tạo ra cơ hội. Một cái thời khắc team cũng đủ ổn để Kimi trong tay của Davin có thể gây sát thương và có được cho mình cái mạng double kill. Leon Ngung anh ta rút lui ra, suýt chút nữa là có thể hạ gục thêm đó là Chioki, nhưng lựa chọn của anh ta đó là lựa một cái góc an toàn để có thể thoát lui về. Và như vậy thì Indonesia tạm thời vượt qua được cái cơn sóng đẩy đến từ bên phía team của Myanmar ở tình huống lót trước, và họ cũng đang cố gắng để có thể đẩy nhanh thế trận của ván thi đấu này lên. Indonesia đang tìm cách thành công, họ bắt vào đó là vị trí của Untitled, một cái đà kéo xung lực, tất cả chiêu thức đang dồn vào, nhưng quá khỏe đến từ HTO, và đây là Untitled cầm thanh tẩy với 3010 trên người. Nếu như dồn sát thương mà không nhanh thì chắc chắn rồi anh ta sẽ có thể bấm thanh tẩy và có thể đập thoát đi với khả năng hồi phục đến từ nội tại của mình. Và phía bên của Indonesia thì họ cũng đang cố gắng để tạo những tình huống setup giao tranh nhanh để tránh trường hợp với phía team của Myanmar cứ câu kéo để cho cái thế lính mà họ setup được, thế trụ mà họ farm được, nó cứ khiến cho Indonesia phải bận tâm về việc là đép hay là đánh giao tranh. Bây giờ thì con lốt thứ 2 cũng đang bắt đầu sinh ra dành cho phía Myanmar. Họ có thể ăn nó thành công hay không đây? Một pha mà HTO đang bắt đầu hút hết sát thương của phía đối phương. Anh ta bắt đầu đi qua đi lại xoay trúng lên cái bom cả 4 thành viên, khiến cho Indonesia gặp nhiều khó khăn. Afan muốn lao ra nhưng anh ta quá yếu mất rồi. Hoa cài bật lên đó là con cần dí thẳng vào vị trí của người chơi Untitled. Đã có mạng đầu tiên, có mạng thứ 2 chắc đây, nhưng là lốt dành cho phía của Myanmar. Họ vẫn đang thành công. Họ về được bao nhiêu người vẫn là câu chuyện. Với 4 người chơi, với đó là HTSUI nhưng như đã từ một pha bổ thi chạm rất đau. Davin trắng máu và có mạng dành cho Myanmar thêm một lần nữa. Không phải là về bao nhiêu mà họ ăn được bao nhiêu nữa cơ. Đang dí theo người chơi đó Hatosui và họ thành công thì từ của Indonesia. Sioki vẫn đang nỗ lực để cover cho Dingarai trở về nhà, nhưng cái đường về nhà hơi sai nha. Bắt đầu giật được về với cạnh có chiều của mình, tốc biến đuổi theo, dí rất căng, giật lại với liêng trung viện đó là Biomin. Anh ta có thể gạt giò đi người chơi đường vàng của phía Indonesia, và bây giờ còn lại Cốp đang chăm chỉ bao nhà đến từ khu đường giữa. Một thứ mà Sioki muốn lao ra nhưng khá bất lực bởi vì có một cốp này bắn quá đau và nó nhảy lại còn quá dẻo nữa cơ. Và sau một tuần combat thì Indonesia vẫn đang cảm thấy khá bất lực trước những tình huống chơi tuyệt đỉnh của Myanmar. Pha vừa rồi thì Davin anh ta cũng hơi tham trong cái việc mà truy đuổi vào một con phép min còn nguyên chiêu cuối, và anh ta xem thường cái lượng sát thương đến từ phép đi, anh ta bị bổ một cái thiên tinh chảm, sau đó bị đốt đến từ cái ngọc và lên bảng đếm số, khiến cho cái thời gian mà hạ gục đi phép đi nó mất rất nhiều thời gian, và thậm chí còn tốn thêm tài nguyên đến từ vị trí Dingarai nữa.
Bây giờ thì đang là một tình huống đép ở khu vực cánh đường dưới, có thời khắc hoàng kim giam lính lại và trụ đường dưới vẫn còn. Công nhận là bên phía team Indonesia cũng vẫn đang rất cứng cựa ở trong cặp trận đấu này để có thể là đối đầu với lại bên phía team của Myanmar khi liên tục họ chơi cái bài câu kéo. Chúng ta xem lại pha giao tranh này, Kimi một cổ trắng máu và đó là một tình huống đây. Sau đó thì họ tốn rất nhiều cái thời gian để có thể bắt được một mình con bài Fedin thôi. Và khi mà Cloud đã đầu tư hết mọi chiêu thức rồi thì Sushi bên kia lại là còn nguyên cái tốc biến để có thể dí theo. Đây là đạn kéo sông lực, thiên tinh tràn được bổ ra, thiếu sát thương rồi, Cloud đang được bắn. Anh ta bắn gây được khá nhiều sát thương, người kẹt lại đó là Fedin, à không, đó là Khalid trong tay của Thia. Một tình huống cố gắng để lấy trụ và họ đổi người chơi được kinh nghiệm đảo đường của mình để có được cho mình 2 trụ bảo vệ nhà chính bên phía team của Indonesia. Thật ra là vẫn là lời để có được cho mình cái đường lính cường hóa tiếp theo trước khi hướng tới khu vực hang lót, hoặc thực hiện một cái bài đánh đẩy lẻ cũng được với cái bài xạ thủ 4 cốt của mình. Chắc chắn là lời thôi. Một cái trên đảo đường là Chuya đổi lấy một siêu cấp ở phía đường dưới là quá tuyệt vời. Giờ họ chỉ cần đẩy nốt được trường trên là họ sẽ có đủ 3 công trình và biến cái nhà của Indonesia thành cái sân bay với một đàn lính siêu cấp cực kỳ đau. Nhưng hiện tại Zingarai cũng đang đẩy lính rất căng ở phía đường trên. Anh ta clear được một trụ nhà chính của đối phương. Và như vậy thì cũng sẽ là một thể lính khá xấu nếu như mà phía Myanmar muốn ăn được con lốt này. Nhưng hiện tại thì Indonesia cũng đang bắt đầu chuyển thành sang thế chơi bắt lẻ rồi. Họ bắt đầu muốn rình rập ở các khu vực cái bụi cỏ và đang tìm kiếm một điều gì đó. Alexander đang là người phải đi thăm dò nhưng hơi mạo hiểm. Thực sự là tôi vẫn đang hơi lo lắng cho cái trên này, dù rằng anh ta có tốc biến và có cả khoảnh khắc hoàng kim. Còn phía bên kia thì những người chơi chủ lực vẫn đang là cực kỳ xanh, với Myomin là 3-1, với Lina Ung là 6-1. Một cái mốc cốp tầm này là đã gần full đồ hoặc có thể full đồ rồi. Nó rất linh hoạt với tốc độ ra chiêu hồi nhanh, nhảy liên tục với những bước nhảy xuyên không và thậm chí là có thể đẩy lẻ được nhờ con táo hủy diệt. Và bây giờ thì ai sẽ là người mở bát trước đây? Ai sẽ là người mở cái bát này đây? Có thể là Aphan hay chăng đây? Với con mẹ Akai, có lẽ anh ta sẽ không phải là người mở bát mà sẽ là người để phá combat thì đúng hơn. Anh ta sẽ ngăn chặn những tình huống lao vào của Uranus hay là Hato Sui thì nó sẽ hợp lý hơn. Còn người mở combat nên là Alexander để bật lên cho mình cái khoảnh khắc hoàng kim, đã có thêm một cái món trang bị lớn nữa rồi. Và bây giờ là thời điểm mà lượng tiền của hai bên cũng không thua nhau quá nhiều nha. Tôi nhớ ra nãy giờ là phía Indonesia vẫn đang farm cực kỳ ổn và dí vào chi của Myomin, mất đi nửa cây máu rồi, có thể phải ao tranh nếu như anh ta mất thêm được máu nữa. Đang lao ra là Aphan nhưng HTOO cũng đang rất khỏe, lốt đang được kéo ra và vòng còn lại 15.000 máu không phải là quá nhiều đâu. Siêu đang chủ động lao ra nhưng máu bị tụt kết lập tức và cái hoàng kim nhắm vào ai đây? Đó là một cốt nhưng hơi xa rồi. Còn Fedin này từ từ nha, trừng phạt là tốt từ Akai Aphan. Fedin tung ra thì chạm nhưng không bắt thua, chưa đủ đam. Và đây cơ trở ra từ Indonesia, họ có nguyên 5 người, thành công rất lớn từ Indonesia ở phút thứ 16. Họ đang dần trở lại ở đây, họ đang chứng minh rằng họ không phải là đội tuyển yếu, kể cả khi bị dẫn trước rất nhiều ở thời điểm đầu game. Đây là cái lý do mà các bài câu kéo đến từ Myanmar chỉ mạnh đối với các đội tuyển mà thậm chí là có thể kết thúc ván thi đấu với các lối chơi này, với các đội tuyển được đánh giá là yếu hơn mà thôi. Còn đối với đại diện của Indonesia, họ đánh thẳng mặt luôn, họ biết cách tận dụng các lợi thế sức mạnh đến từ các vị trí đường của mình. Chúng ta xem lại pha giao tranh này, Akai còn cân đẩy rất tốt được và có lót ở mức máu thấp nhưng mà Fedin không vào. Khi anh ta vào được thì đã là trừng phạt đến từ Aphan, vẫn là người chơi đi rừng ở bên phía team Indonesia. Sau đó họ quay chiều ngược lại, họ đứng chung với nhau, mốt cốt làm sao mà dám vào. Và Marcel cũng đứng sẵn ở đó để có thể có một tình huống đóng băng lại, giữ chân lại các thành viên phía team của Myanmar. Bây giờ thì lót đã có, Indonesia sẽ quay trở lại tình huống công nhà này, tình huống lao vào làm choáng hai người, người mất máu là Uranus. Bây giờ Uranus sẽ không cứng được đến như thế nữa đâu và anh ta sẽ bị bào máu rất nhanh khi Kimi đã có đồ, Cloud đã có được gần như full trang bị. Tiếp tục lao vào, thời có Kim đóng được, đó là vị trí của bot cốt rồi, bắt đầu chuyển chế độ, nó còn quay gần cân đến từ vị trí của Akai, đẩy hai người ra, người thấp máu đến từ vị trí của Uranus, anh ta đã bị hạ gục đi. Hanteto đã không còn, Fedin cũng ao vào chảnh, người kẹt lại ở đây đó sẽ là vị trí của Khalid. Một mình Khalid với kia bất tử là quá yếu. Bên phía team của Indonesia, họ vẫn đang còn được cho mình con lót, một cốt đang đổi sang mình là kia bất tử, thiên tinh chảo được bổ ra, Akai vẫn còn đó, lao vào đến từ vị trí của Marcel để câu giờ, làm chậm đi vị trí của một cốt, bắt đầu chuyển qua chế độ đánh nhà đến từ bên phía team của Indonesia. Và họ nhẹ nhàng, chỉ còn một mình một cốt trong tay của Lina Ung và sẽ là quét sạch dành cho Indonesia. Chiến thắng ở ván thi đấu đầu tiên, lật kèo cực mãn nhãn dành cho đại diện của Indo. Quá kinh khủng, không biết dùng từ diễn tả tuyệt vời hơn nữa cả. Họ đã có một trận đấu xuất sắc để có thể khiến cho Myanmar phải thua một cách tâm phục khẩu phục. Họ đã để dẫn trước trong một khoảng thời gian khá là dài, đâu đó tầm 15 phút đầu trận. Và cho tới phút thứ 16, nơi mà những con tướng carry của đại diện Indonesia họ bắt đầu có đủ đồ, thì câu chuyện nó đã khác hoàn toàn. Họ đã trở lại mạnh mẽ với những tình huống chỉ cần là một con lốt thôi. Và những pha combat 5 năm bắt đầu có những sự khác biệt nhờ hai xạ thủ. Cái công lao nuôi béo được hai xạ thủ là lúc mà late game chúng ta thấy được nó rất hiệu quả, nhưng không phải là đội tuyển nào cũng chơi được lối chơi này.
phải là một đội tuyển có sự ăn ý rất tốt, ra vào cover nhau. Đấy thì họ mới làm được điều đó, chứ tôi thấy rằng những tình huống mà kiểu một cốp tung chiêu cuối trúng nhưng mà đâu dám vào đâu, bởi vì sự cover của họ là rất chuẩn xác, chỉ cần thấy mũi giáo phát là thôi chúng tôi ôm lại một cục như thế thì đố bạn dám vào. Và cả một Marcel cũng rất khó chịu ở trong trận cuối game, anh ta khống chế được rất nhiều người và sau đó Akai tìm kiếm được khoảnh khắc cắt được thời gian mà khoảnh khắc hoàng kim nó hết, và anh ta đẩy được 2 tới 3 người chơi về cái khu vực nguy hiểm, và từ đó là mở toang ra những cái gọi là cái tấm chắn từ phía của Myanmar. Họ có một con đài Akai đến từ bên phía team Indonesia trong tay của Afi để có thể đảm bảo rằng khi đứng chung với nhau sẽ không có vị tướng nào lao vào được, thậm chí còn kèm theo cả một con bài Marcel nữa. Các tình huống công đến từ bên phía team của Myanmar chúng ta thấy được là Marcel đóng vai trò rất quan trọng với một cái thời khắc hoàng kim, hay anh ta chỉ cần đứng quá cao để có thể giữ chân các thành viên đối phương lại, và sự khó chịu một chút cái hiệu ứng khống chế đó là đủ để có thể phối hợp cùng với Akai tạo ra các thế có thể đép và câu dành cho hai vị tướng xạ thủ Kimi cùng với Claude có thể farm và hứng được cho mình các cái mạng hạ gục. MVP trong ván thi đấu thứ nhất dành cho Đinh Rai với một con bài xạ thủ Claude tương đối tinh quái. Anh ta có những cái tình huống giật ra vào giao tranh hợp lý để có thể là câu kéo ván thi đấu này cùng với những người đồng đội của mình tới thời điểm mà có thể lật lại được ván thi đấu. Rõ ràng đại diện bên phía team của Myanmar đã làm rất tốt cái thực ra là tốt với cái vai trò và cái bài đánh mà họ đặt ra, tức là họ vẫn đánh theo cái bài câu kéo với Ionut ở một cánh, với Khalid, Jusin và Mốt ở một cánh đẩy lẻ, nhưng mà rõ ràng tình huống giai đoạn sau thì tôi thấy là Mốt giao tranh với đồng đội của mình hơi nhiều, và thay vào đó là một Sioki có bài Bakuito đến từ bên phía của Indonesia lại liên tục tạo ra cái thế đẩy lẻ ở các cánh còn lại để lấy lại cái lợi thế về thế lính. Rõ ràng là cái việc mà Myanmar họ thắng lợi một phần nào đó cũng đến từ cái việc họ kiểm soát được cái cánh, đúng không, đẩy lẻ và có được thế lính cao, thì đối phương mới bị áp lực là một là phải đép, hai là phải đánh. Và Indonesia thì họ lại có thể là làm lại được một vấn đề, đó là họ vừa giao tranh thắng, vừa có thể giao tranh thẳng mặt được, lại vừa có thể đép lính ở các cánh còn lại. Đâm ra là Myanmar đang không thể nào lăn được một quả cầu tiết và end ván thi đấu này ở phút thi đấu trước phút thi đấu 15. Đúng vậy, điểm mạnh của Indonesia chính là khả năng đép nhà rất tốt. Với cả Kimi cùng với cả Đinh Arai thì hai anh chàng này cứ chỉ cần sấy thôi, đứng trước cổng nhà và xả ra tất cả những gì họ có. Và đôi khi khả năng an toàn cũng là cái thứ có sẵn trong người của Kimi cũng như là Claude với ảnh ba chiều hay là một cái lướt về ở chiếc một của Kimi. Và phía bên kia thì họ có lẽ đã một phần sai lầm khi đã không thể chia lẻ ra khi họ đang rất mạnh ở trong trận cuối game. Họ hoàn toàn có thể kiểm soát được cái trụ cuối cùng nếu như kiểu đánh khéo hơn với combo Ionut và một con bài mốt cốp. Tính ra Ionut rất khỏe cho tới thời điểm mà anh ta phải làm xuống đầu tiên nhá, là cũng phút thứ 16 17 rồi. Đấy, sau đó thì anh ta cũng gọi là bỏ hết đi cái lợi thế đó và chuyển sang combat 5 năm, và tự dưng là thế trận bị đảo chiều. Và đây là một trận đấu cũng kéo dài tới gần 18 phút, cách biệt về tiền. Về sau thì nó nghiêng hẳn sang cho phía Indonesia với 4.000 tiền. Đồ thì khỏi phải nói rồi, đâu đó là đều full cả, hầu như ai đều có 5 đồ trở lên. Đấy, một trận đấu mà lượng tiền nó nhanh chóng lên tới con số cân bằng và nó duy trì ở khoảng tầm 1.000 tới 2.000 cách biệt. Và nhưng thực sự đây là một trận đấu hay, một trận đấu mà hai bên đều mất cho mình 8 nhà, 8 trụ. Đấy, nhưng mà phía của Myanmar mất thêm trụ nhà chính thôi, mất thêm cái nhà cuối cùng nên họ thua. Còn các chỉ số khác như là Dam hay Dam Taken rồi Total Dam và Total Heal thì nó cũng khá tương tự nhau, không khác nhau mấy cả. Một trận đấu rất cân. Đây đồng ý, đây là ván thi đấu mà có sức nặng nhiều nhất trong ngày thi đấu hôm nay, khi mà rõ ràng Indonesia cùng với Myanmar đều là nòng cốt đến từ hai đội tuyển chuyên nghiệp và từng xếp thứ hạng từ top 8 đổ lên đến từ giải đấu M7. Họ đã có thể nói là lật qua lật lại như bánh tráng và cho chúng ta thấy được là các cái bài đánh phải nói là cực kỳ độc lạ, độc dị, và lối chơi họ đã tập khổ luyện và đem đến với giải đấu vòng loại ASEAN lần này. Sẽ cần thêm thời gian nữa thì chúng ta có thể quay trở lại ván thi đấu thứ hai, nhưng rõ ràng là bên phía team ở Myanmar vẫn như thế, họ vẫn tạo được rất nhiều áp lực ở giai đoạn đầu đối với các đội tuyển mạnh hơn. Ví dụ như ngày hôm qua họ đang tạo được áp lực đối với đại diện của Philippines ở ngay giai đoạn đầu, nhưng mà đến với giai đoạn sau họ đang chưa biết cách để có thể kết thúc ván thi đấu. Và nếu gặp đội tuyển yếu hơn thì chắc họ làm được, còn đội tuyển mạnh hơn thì thực sự họ đang bế tắc trong cái việc là có thể end ván thi đấu mà rất nhiều lợi thế họ đã xây dựng được ở cái việc pick cái bài đánh câu kéo ở những cái tình huống ban pick đầu tiên. Đúng vậy, đúng kiểu như là kiểu Indonesia họ bảo rằng là bài này tôi chơi từ mấy năm trước rồi, tôi biết thừa nên là tôi biết cách đép với một cái thế đép thoải mái và không mất đi nhiều người. Họ giữ được cái trụ siêu cấp thứ hai tới tận phút thứ 16 họ mới mất đi. Trong là một khoảng thời gian họ giữ được rất là chắc, và tới khi mất đi trụ rồi thì họ cũng đã có đủ phần đồ để có thể giao tranh xanh chín sau một khoảng thời gian mà bị áp đảo ở trận đầu game. Và tới đó thì nó đã không còn gì để cách biệt nữa cả. Lúc đó quan trọng là hai bên combat ra sao, combat tổng đẹp hơn như thế nào. Và một thời điểm mà phía của Myanmar họ hơi vội ăn lốt, họ đã chủ động là người ăn lốt trước và kéo cái con lốt này xuống còn 15.000 máu. Và tất nhiên cũng phải kể tới công lao của anh chàng đi rừng, anh ta trừng phạt ổn
đó là áp phan, anh ta trừng phạt ổn hơn với có cái còn cân đẩy được Fedrin ra khỏi vòng và sau đó là tìm kiếm thêm một cái mục tiêu lớn và từ đó họ sấy thẳng vào nhà của đối phương thôi. Một tình huống end game rất nhanh đúng không? Chỉ cần pha thắng lợi sau đó lốt tiến vào, cùng với đó là đẩy luôn hai trụ nhà chính và lấy luôn cái trận đấu này. Một tình huống có thể nói là khiến cho nhiều khán giả còn chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra. Nếu như ai kiểu vào xem muộn ấy chắc là cứ nghĩ rằng trận này Indonesia thắng rất dễ dàng, thắng phát mạch đi luôn. Nhưng nếu như xem từ đầu thì sẽ thấy rằng là Myanmar đã làm rất khó cho Indonesia ở đâu đó khoảng tầm hơn nửa trận đấu. Cái kết quả của ván thi đấu này, trận đấu giữa Myanmar cùng với Indonesia chắc động lại đến từ kênh chat của chúng ta, đó là rất nhiều các cái cuộc tranh cãi về việc là Myanmar mạnh hơn hay Indonesia mạnh hơn, hay là chúng ta đang gặp một đại diện yếu hơn mà vẫn thua. Thật ra thì nhìn vào cách đánh đến từ bên phía team ở Myanmar, cái lối chơi của họ chúng ta thấy được rất khó chịu rồi. Nếu như chúng ta có thể tìm hiểu và chơi các cái xem các cái cách mà họ chơi ở các cái giải đấu trước đó thì chúng ta biết được rằng cái lối chơi câu kéo đến từ đại diện của Myanmar hay các đội tuyển khác như là Giang Galacticos ấy, nó rất là cực kỳ là khó chịu luôn, với việc mà họ có thể kéo chúng ta bị lấn sang cái việc mà bắt vào các cái mục tiêu đơn lẻ, nhưng mà các mục tiêu đó lại là các vị tướng theo thiên hướng hồi phục, và khi mà chúng ta tốn tài nguyên vào các cái việc mà đi bắt lẻ và các mục tiêu tốn tài nguyên hồi phục đó, thì sau khi mà đã hết đi các cái công cụ, ngay lập tức bên phía team của Myanmar sẽ quay trở ngược lại một cách rất là nhanh chóng, hoặc thậm chí là họ tạo được setup thế lính ở các cái cánh phần đường, đặc biệt là lính sẽ là một cái đường lính sẽ là một cái phần rất quan trọng để cho các thế kiểm soát mục tiêu tiếp theo, đặc biệt ở các tình huống giao tranh quan trọng như hàng dù hàng lót, nó được xây dựng một cách dễ dàng hơn. Bởi vì nếu như bạn giao tranh trong một cái tình huống mà lính bị đẩy rất cao, bạn sẽ phải mất đi cho mình một trụ nào đó, nếu như không có người về đép thì bạn chắc chắn rồi, bạn sẽ mất đi cho mình một cái sự tập trung và bạn sẽ mất đi cho mình một cái lượng nhân sự nào đó và phải quay về để có thể đép nhà. Và đó là lúc mà bên phía team của Myanmar họ tràn vào các khu vực mục tiêu và họ có thể tiếp tục đó là đánh thẳng giao tranh luôn. Nhưng bây giờ câu hỏi được ra là sau khi đã dùng bài đấu tủ của mình và vẫn thất bại trước Indonesia thì Myanmar phải làm gì đây? Họ sẽ tiếp tục chơi một bài đấu tương tự như vậy và làm tốt hơn, hay sẽ phải mang ra một bài đấu mới để có thể tạo ra sự bất ngờ cho Indonesia hay không? Bởi vì hiện tại thì chúng ta thấy rằng những cái con tướng mà họ mang ra đều là những con tướng cổ điển thôi, cũng chưa có nhiều những cái sự đặc biệt khác, kiểu như là vác ra mấy quả kiểu clean này, rồi vác ra mấy con Cecilian các thứ như vậy thì cũng sẽ là một điều rất bất ngờ. Và nói chung thì kể cả họ có thua ở trong cặp thiếu này thì Myanmar vẫn còn cơ hội trước phía của Singapore, nên tôi đã nghĩ rằng là họ không nhất thiết là phải lộ bài quá sớm trong thời điểm đối đầu với đối cứng Indonesia. Thắng được thì tốt, có thể ra tệ số, nhưng có thể gọi là cảm thấy là giữ sức thì vẫn nên giữ sức thôi. Sau một trận thua đầu tiên thì tầm này tôi đang không thể đoán được cái ý đồ của Myanmar trong ván đấu thứ hai. Thì không biết anh Văn Trung có suy nghĩ gì về cái chiến thuật của họ nếu như anh là một huấn luyện viên? Chắc là vẫn chơi như thế thôi. Nếu mà muốn có được cho mình một chiến thắng thì họ vẫn giữ được cho mình một cái mạch, gọi là thật ra là họ ván thi đấu trước đó họ đâu có sai đâu, họ chỉ sai ở tình huống giao tranh cuối cùng thôi. Nhưng mà lỡ thua rồi thì giờ sao đây? Chắc là một là cũng đánh lại bài cũ, tiện thể giấu bài để các bài đánh khác gặp đội tuyển được đánh giá yếu hơn. Thật ra thì gặp đội tuyển yếu hơn thì họ cứ đánh như thế thôi, họ lại lôi lại cái bài kiểu câu kéo, sau đó thi đấu và lấy thêm cho mình thêm 2 điểm. Thật sự là rất dễ dành cho bên phía team của Myanmar ở cái cặp trận đấu tiếp theo. Còn thời điểm hiện tại thì họ đang đúng thật sự là phải gặp một cái đối thủ được đánh giá là cái mặt chuyên môn, kỹ năng, vận hành đội hình nó tốt hơn rất là nhiều. Untitled, nói gì được nữa, đây là một đội hình xuyên suốt thi đấu Á quân của giải đấu M7 cơ mà. Họ thất bại nữa thì thực sự là chắc là cũng không còn mặt mũi nào đâu. Nhưng mà thật ra thì cái phong độ hiện tại của Untitled ở giải đấu quốc nội tính cho thời điểm mà giải đấu gần đây nhất LPL cũng không phải là quá là xuất sắc đâu. Và ở đây thì họ vẫn sẽ đưa ra những lời cấm tương tự ở ván đấu đầu tiên với Hellcat, với đó là Fanny. Còn phía bên kia sẽ là Fovius cùng với cả là YV thôi. Những con tướng đang không có nhiều sự thay đổi ở trong ván chiêu thứ hai. Và ở đây thì Myanmar họ đang suy nghĩ về một điều gì đó mới mẻ hơn hay chăng? Họ đang có thể là nghĩ tới việc cấm Akai không? Con Akai này dạo gần đây cũng đang rất đặc sắc, đang được nhiều đội tuyển ưa thích và lựa chọn, và Afan không phải là điều ngoại lệ. Anh ta mang ra để có thể tranh cướp các mục tiêu lớn rất dễ dàng. Và bây giờ thì sẽ chỉ còn lại 14 giây, nhưng Myanmar vẫn đang chưa thể chốt được cho mình con tướng cuối cùng, và quyết định vẫn sẽ là Kalia thêm một lần nữa. Họ vẫn bắt đầu muốn đánh sâu hơn vào một bài đấu như ván trước hay chăng? Cấm đi cho mình đó là Hellcat rồi. Như vậy thì các đội tuyển khi đối đầu với lại Myanmar, một đại diện một nước rất ưa chuộng cái vị tướng Hellcat này, thì đó là một lượt cấm rất là cổ điển tôn trọng thôi. Và sẽ là lượt lựa chọn first pick đầu tiên với Jushin. Đây là một vị tướng đánh ép thôi. Chắc là
Khả năng cao họ là vẫn tiếp tục muốn đánh lại cái bài đánh của họ thôi. Họ đã làm rất tốt ở giai đoạn đầu đến giữa game và chỉ sai ở giai đoạn cuối game khi để đối phương có thời gian câu kéo cho hai nguồn sát thương, hai xạ thủ xanh chín. Và bây giờ thì sẽ là Indonesia, họ lấy lại cho mình đó là con bài xạ thủ Clot, hoặc có thể là lấy luôn Bakuito cũng được, dành cho anh chàng Xiaoki hay biết đến là Nino với cái tên nickname là Nino. Bakuito vào thi đấu trước đó anh ta đóng góp vai trò rất tốt, đó là đẩy đường và luôn luôn tạo áp lực ở một cánh, anh ta vòng ra tuyến sau nhá, anh ta luôn luôn tìm ra góc vòng ra từ tuyến sau và thẳng mặt với vị trí xạ thủ bốt cốt bên phía team của đối phương. Và đó sẽ là Akai dành cho Afan. Không dễ gì có một chiến thắng ở ván thi đấu trước đó. Đối phương mà muốn lấy bài cũ thì chúng tôi cũng soạn lại bài cũ thôi. Và có thể chúng tôi có thể làm tốt hơn khi mà tinh thần thi đấu đến từ Indonesia chắc chắn đang lên rất cao hơn so với ván thi đấu đầu tiên, bởi vì họ đã có một ván thi đấu lật kèo. Lúc nào cũng thế, đội tuyển lật kèo là đội tuyển mà có được cho mình cái tinh thần thi đấu đang đi lên rất cao. Vâng, chẳng qua là hơi mỏi tay một tí thôi. Áp lực cũng sẽ rất lớn khi các bạn đang gần chạm tới chiến thắng rồi. Còn phía bên kia vẫn là một cốp, vẫn là Jushin, vẫn là Ferrin. Chắc là kiểu dạng lại đánh giấu bài cho nó nhanh. Đấy, kiểu này thì thắng được thì tốt, còn không thắng được thì họ vẫn đang là giấu được bài trước phía của Singapore. Nói chung là kiểu gì thì Myanmar vẫn sẽ... Không, thật ra là họ có thể đánh bài này với Singapore luôn. Đấy, đấy. Cứ luyện tay thôi, coi như luyện tay. Đấy, bây giờ họ chỉ thua một chút trước phía của Indonesia. Thì bằng một cách nào đó Singapore có thể tìm được cách counter hay không? Nói chung là khó. Và ở chỗ này đã có một sự khác biệt cho vị trí đường giữa. Không phải là Kimi nữa mà là Lilia. Họ sẽ mang ra một cái tướng đường giữa khác và nó sẽ đảm bảo an toàn hơn. Tất nhiên là Kimi cũng an toàn thôi, nhưng để mà nói thì nuôi hơi lâu. Còn với Lilia thì ở đầu game nó có thể trao đổi sát thương một cách tuyệt vời với bộ kỹ năng đặc biệt. Và như vậy đã xong cái phần pick đầu tiên ở phase 1. Và chúng ta sẽ chuyển sang tiếp tục là phase 2 của lượt cấm. Indonesia sẽ được cấm trước và họ sẽ nhắm tới gì đây? Một Khalid à? Nó cũng tương tự nhỉ? Hợp lý đấy. Đó là một bộ Khalid kết hợp với lại Juicy và đánh sớm ở giai đoạn đầu, tăng khả năng cù nhây và phá đi cái bài đánh ở liền mạch đến từ bên phía team của Myanmar và bắt họ phải đưa ra một cái lựa chọn khác. Sẽ có được Hilda vẫn còn, họ vẫn có thể sử dụng được cho một cái bài Hilda trong ván thi đấu này để có thể chơi một cái bài câu kéo với Untitled luôn. Atlas đã bị cấm đi và đó sẽ là lựa chọn cấm an toàn dành cho bên phía team của Myanmar khi mà trong cái thế trận đang có Clot ở trong lineup đội hình bên phía của Indonesia và có cả Lilia nữa. Những cái bi cầu đến từ Lilia sẽ tạo ra một cái thế đẩy lính rất nhanh và setup sẵn để cho Atlas có thể gom về. Châu đã bị cấm. Đối với phía team Myanmar thì Hường họ sẽ là đội tuyển cấm đi bởi vì họ rất e ngại các vị tướng có sự đột biến, tạo ra sự đột biến với các bài đánh câu kéo. Và như vậy thì đó là một cái lượt cấm đến từ Indonesia chứ không phải là Myanmar. Và để xem là Myanmar họ sẽ đáp trả lại với lượt cấm nào đây. Vẫn là còn thiếu đi vị trí Ram và vị trí được kinh nghiệm với phía team Indonesia vẫn đang chưa thả ra. Và Bakuito vẫn còn đó. Dường như là cả hai bên vẫn đang chưa chú ý tới vị tướng này. Trận trước một Bakuito thực sự là không quá giòn từ phía Indonesia, nên trận này họ cũng chẳng thèm pick nữa, họ mang ra một Lilia trước và sẽ để cái lượt cấm đó cho Bakuito thì sao. Bây giờ kể cả lại có cấm Bakuito đi chăng nữa thì Indo họ cũng không quá tham vọng về vị tướng này, và ngược lại cấm một con du rông cơ. Họ sẽ cấm một du rông với khả năng băng càn rất tốt và có thể lùa về cho Akai, cho Clot, cho Lilia được gọi là xả đam. Và quyết định ở đây là một Matilda. Cái combo gọi là kéo theo gọi là cục chú gấu panda này với cái con cây còn cân khá là vui. Trong trên này Nobita chính đây chứ đâu. Kéo Akai xong rồi đắp đất để con quay cân đẩy về. Hoặc là vừa con quay vừa kéo không? Hoặc là có thể là kéo Clot cũng được, động lực công phá kéo Clot theo. Vừa con quay vừa kéo ấy. Được mà. Đấy thì nó trong tre luôn rồi. Nhưng mà không, như thế thì nó sẽ bị kiểu là bóp với chiêu cuối lắm. Nên là tốt nhất là nên kéo Clot thì dễ hơn. Động lực công phá kéo theo bấm vương viện mùa đông cũng được, vẫn có hiệu lực. Đó là một cái bài đánh mà thậm chí là có thể gia tăng thêm khả năng dẹp rừng, di chuyển đến từ Lydia hay Clot ra các cánh đường khác để có thể farm một cách nhanh chóng hơn dành cho bên phía team của Indonesia. Thường chúng ta sẽ thấy là Clot kết hợp với lại Luzi. Đó cũng là một cách di chuyển để Clot có thể đi farm nhanh. Matilda cũng tương tự là như vậy, có thể kéo đồng đội của mình vừa từ nơi giao tranh nguy hiểm trở về một thế an toàn, hoặc vừa có thể đi farm ở các khu vực phần đường khác rồi sau đó nhanh chóng trở lại với ảo ảnh 3 chiều. Và đây sẽ là con bài Glue kết hợp cùng với lại Alot. Như vậy thì bên phía team Myanmar đã bắt đầu bớt đi cái khả năng muốn câu kéo nhiều rồi, họ sẽ muốn make play với cái vị tướng Alot này để gia tăng thêm cái áp lực trong những tình huống giao tranh và thêm một con bài Glue để gia tăng sự khó chịu câu kéo lượng sát thương thôi. Một trận đấu rất nhiều sự khó chịu từ các khống chế, từ các mê stun từ phía của Myanmar. Nhưng ngược lại thì phía bên của Indonesia cũng không kém cạnh khi để có thêm một Matilda, một con tướng giúp cho các vị tướng khác được bảo kê một cách gần như là tuyệt đối. Chỉ cần
bấm vào cái gió thiêng mở đường thôi, họ sẽ thoát ra khỏi tầm của một cái thiết tinh chạm hay là một cái chút thư thẩm phá nếu tay đủ nhanh. Và Lapu Lapu mới là vị tướng mà Indonesia họ mang ra ở trong ván thiếu này. Một Lapu Lapu à? Vâng, và tướng này thì cũng đã lâu rồi không được trọng dụng lắm, nhưng ngày hôm nay thì cũng đã có một đội tuyển mang ra và hiệu quả thì cũng không phải là quá tệ, được dùng ổn. Và với Indo thì sao? Liệu họ có thể tỏa sáng cùng với cả Lapu Lapu hay không? Một đội hình cũng đang phụ thuộc nhiều vào phần tanh của Akai. Sát thương sẽ phải đợi một slot đủ xanh sao, còn Lilia sẽ đảm nhiệm khả năng kết liễu vì nó cũng là con tướng sát thương gần như là mạnh duy nhất ở đầu game rồi. Cả hai bên đều sẽ cần phải nuôi xạ thủ của mình khá là nhiều và cũng có một cái thế đẩy lẻ đến từ cả hai cánh thôi. Còn các vị tướng còn lại thì phục vụ giao tranh tổng. Fedin Akai thì tranh chấp mục tiêu lấy hiệu ứng khống chế các cái hiệu ứng sự thân. Còn Jujin và Lilia thì thực sự là đây là một cái kèo đấu mà hai vị tướng này đều giữ một cái vị trí để có thể dọn dẹp lính và di chuyển sang các khu vực phần đường khác. Myanmar cùng với Indonesia sẽ bước tới ván thi đấu thứ hai khi rõ ràng một điểm số đầu tiên đến từ Indonesia sau ván thắng lật kèo và cực kỳ chảy ra chóc vẩy của họ thì họ đã có được cho mình một tinh thần thi đấu phải nói là ổn định hơn rồi. Đối với Myanmar, họ sẽ cần phải có một cái lối chơi khác và bây giờ thì họ đã pick một lối chơi khác với con bài ASIAD trong line-up đội hình của mình. Vẫn là một con ASIAD theo hướng câu kéo thôi, bởi vì cái bộ chiêu thức đến từ ASIAD cũng là một vị tướng mà hồi phục và người ra chiêu nhanh. Cái con Glue này ngoài sự đáng yêu ra thì chắc là cũng là một vị tướng mà đầu game bị Lilia thả diều là cực kỳ đau, và thậm chí cả con bài Matilda nữa. Phát hiện được Fedin đang ăn quái trong khu vực rừng, Matilda tiến qua đánh nhẹ một vài đòn yêu rồi sau đó rút lui về để kiểm soát được cho mình, đó là con cỏ tung tăng dành cho vị trí của Akai. Chưa có cho mình cấp độ 2 thế nên là Alexander cũng không dám quá liều lĩnh để nhảy vào cái bùa cùng với cả Fedrin đâu. Và Fedrin của anh chàng Hattusui thì cũng sẽ rất cẩn thận để kéo nó về trong cái bụi cỏ để chắc chắn rằng mình không phải dùng tới nhiều những cái thứ khác để ăn đi con bùa. Trong cái đó thì một pha đánh nhanh từ cái chơi Chuya sau khi có chuẩn cấp độ 2 lao lên gọi là đập tung tóe và nhão cho nhét để có thể hồi phục trở lại tập sát thương. Ở đường dưới Lapu Lapu đang để ép khá tốt vào vị trí của Arlot, và đây tiếp tục là mở giao tranh đến từ người chơi Alexander, nhưng quay trở lại nhanh tới khu vực đường dưới thì Xiaoki sau một khoảng thời gian mà anh ta đã đè ép được Arlot thì ở một tình huống combo chuẩn chỉ của HTOO, anh ta đã cấu đi một lượng máu đáng kể của Xiaoki và cũng đuổi được người trên này gọi là về với đúng cái nơi của anh ta là có một trụ của mình. Một hướng bám tốt của Glue lao về với gió thiêng mở đường không quá khó khăn cả, và Hattusui thì anh ta cũng đã có chuẩn bị cấp độ 4 rồi, một thời điểm mà hai bên có khả năng sẽ tạo ra những cú ganh hoặc phản ganh từ những người chơi đi rừng. Và hiện tại rùa cũng sẽ còn 10 giây nữa thôi, một khoảng thời gian khá là ngắn ngủi và sẽ để xem ai là người kiểm soát tốt hơn. Đây là map thiếu mở rộng sông, vậy nên là mỗi khi ra đường thì cũng không phải là quá khó khăn, hoặc là ra bùa thì đúng hơn, ra bùa và ra mục tiêu lớn là rất dễ dàng. Hai bên trận đấu này cũng đang chờ đợi tới mục tiêu lớn, đầu game nó khá là du ngủ nhau. Đấy, chưa có giao tranh nào quá lớn cả và một tình huống lao ra đến từ chữ Glue, nhưng chưa mục tiêu nào quá quan trọng và con rùa này đang được khởi động bởi Afan. Anh ta chỉ đứng đây một câu và thôi. Diggerai bật lên cho mình kéo ảnh vào chiều. Ôi, để né đi cái ngọn thương đau khổ rất chuẩn chỉ. Còn đây thì Afan đã dùng cho mình chiều cuối rồi, tốc biến khống chế từ vị trí của Lapu, ăn được rùa, sau đó là David mất mạng thì không sao, họ vẫn còn lại đủ người đánh nhau. Diggerai đã tới, nhắm tới được không đây, một đường cũng phá được tung ra, có được mạng của Thuja. Hai bên mạng đổi mạng nhưng mất đi đường giữa sẽ là một điều gì đó thiệt thòi hơn. Một con giáo hủy diệt được tung ra và trúng vào vị trí của người chơi Alexander. Tính toán rất hay, anh ta nghĩ rằng là đối thủ sẽ đứng ở bụi và recall về, và thực sự là như thế. Không ai bảo kê được Alexander cả. Anh ta đi tìm kiếm sự hỗ trợ nhưng đã quá trễ mất rồi. Một câu chỉ cần tung nhẹ một vài đó anh thường, nhưng đổi lại thì đường trên Afan đã tới. Ôi, không kịp rồi, đã bị gọi là đẩy lùi bởi con thương đau khổ ở vị trí của Botcop. Tuy nhiên bây giờ thì Botcop đang khá là độc nhà, nhưng sẽ cần sự hỗ trợ của Thuja đã tới. Anh ta đã có thể kịp thời bảo kê được người sát thủ của mình, và một lần nữa thì Myanmar vẫn đang dẫn trước lượng tiền. Có thanh tẩy rồi Glue đã bị kéo vào, anh ta đang đứng ở trong tầm trụ, anh ta tách ra thì anh ta sẽ bị bắt lại. Một tình huống hơi hứng đến từ chỗ bám cái coi của Thuja, anh ta bám theo nhưng đó là gió thiêng mở đường kéo về chị Diggerai về. Nó sẽ xem lại pha giao tranh ở khu vực hàng rùa thần này trước một tình huống tốc biến lên rất quyết đoán đến từ Lapu Lapu, và sau đó thì trừng phạt được đưa ra đến từ Afan, vẫn là cái tỷ lệ trừng phạt tốt. Đại bàng Châu Liệng không đúng rồi, đại bàng Châu Liệng khi đạt được cho mình cấp độ 4 đến từ một sự Alexander ngay lập tức quay trở ngược lại để giao tranh. Tưởng chừng như cái vế 1 này đã đẹp rồi, nhưng mà sau khi mà cái mũi thương này đến từ con tới thì lại là một cái điểm cộng dành cho xạ thủ, và thậm chí họ còn bắt được thêm một người chơi được kinh nghiệm, đó là Lapu Lapu trong tay của Xiaoki nữa, với một pha mà hỏi thăm đến từ Jushin.
Đó là một thời gian khá vàng dành cho người chưa được kinh nghiệm bên phía team của Myanmar khi Agot đã làm cho mình đó là KDA là 2-0 rồi. Anh ta sẽ cần tạo thêm nhiều áp lực trước một cái bài Lapu Lapu đến từ Xiaoki. Rất ít người chơi đối đầu với Xiaoki có thể làm một cái điều mà chúng ta thấy được rằng Lapu Lapu bị ép lép vế như thế này. 12 giây sẽ là thời gian mà rùa ra. Còn bên phía team của Indonesia thì họ đang có được cho mình một cái lợi thế nữa ngang với bên phía team đối phương, đó là Clot trong tay của Ding Grind đã cũng có được cho mình một mạng và có một sự bảo kê khá ổn đến từ Alexander. Vẫn là một thế cực kỳ cân giữa hai đội tuyển, và bây giờ thì Afan đang chủ động đi tìm kiếm vào phần rừng của đối phương cũng như là khều ra con rùa thứ hai. Nếu như họ có được con rùa thứ hai này thì cái cơ hội dành cho Indonesia là lớn hơn rất nhiều. Dingaran bị ganh nhưng không đáng kể, anh ta lùi về nhanh chóng với cảnh quái trường của mình. Xiaoki cũng đã tới lao vào vị trí của Myomin. 7 tuổi thành công của trường giữa, có được mạng của trên rừng rồi. Hatsuki nằm xuống không có ai tranh rùa cùng với cả Akai nữa. Một con thương hủy diệt nhưng không thể căn trúng thời gian, và con rùa này đã nằm gọn trong đội tuyển Indonesia. Giờ thì Afan cũng sẽ tranh thủ thời gian để clear đi hết những con bọ ở xung quanh. Nên nhớ rằng bây giờ những con bọ này đều có cho mình được kinh nghiệm rất dồi dào, nên là khi mất đi một cái phần trong rừng như vậy thôi cũng đã đủ để cho Afan gia tăng khoảng cách với hai người trên rừng rồi. Và đường trên cũng đang tập trung khá nhiều mục tiêu, nhưng Indonesia họ cũng sẽ không muốn đánh mạnh vào trong thời điểm này lúc mà những cái trục cuối nó chưa hồi phục lại được. Từ Xiaoki, từ Afan hay kể cả Alexander đều không hồi cho mình trục cuối, nhưng ngược lại họ đang tỏ ra sự khó chịu bằng việc đi nhắm tới anh chàng Hatsuki. Anh ta đi tới đâu thì bị rình rập tới đó. Gọi là tầm này trình dính ai tắm rồi, và sẽ là tình huống tiếp tục nhắm vào anh chàng Tuya. Các bài glue này sau khi không có tốc biến thì nó cũng rất khó để chạy nếu như mất thêm cả cân hai lao vào cân đôi của Xiaoki với dạng super của mình. Sau đó là kéo thêm cả hai người trên nữa là David cùng với Afan dí vào với cả con cân khống chế đến từ đạo đao của Xiaoki, nhưng đam hơi thiếu thì phải sẽ cần phải lùi về nhanh chóng. Nhưng trụ bắn vẫn là tới. Afan hơi vui đùa quá rồi, anh ta dí quả đấy hơi căng nhưng lại thiếu sát thương. Trung thực phán là tốt đến từ chịu Alot, và anh ta múa được vé không đây, dí sát thương lại từ David là khá đau. Còn Clot thì tầm này cũng không cần làm gì nhiều cả, anh ta đi bảo trụ thôi. Anh ta tranh thủ thời gian mà Myomin đã bỏ đường. Cùng với đó là một Hatsuki thì ngay lập tức có trụ đường giữa. Tính ra thì cái trụ đường giữa là trụ rất khó lấy nhá, nhưng trận này thì Myanmar lại để mất nó từ khá là sớm, là một cái lỗ hổng về tầm nhìn cho đội tuyển này. Để đối đầu với bên phía team của Myanmar, một lối chơi kéo đội hình, thì bên phía team của Indonesia vẫn là một đội hình đánh giao tranh tổng rất là mạnh, đánh ép với các cái việc là tận dụng 3-4 người của mình. Đây là một tình huống mà cũng hơi hứng đến từ vị trí Alpha, anh ta tành rất nhiều sát thương đến từ trụ, và trong khi đó thì Lapu Lapu đã hết đi lượng sát thương. Lydia thì đang bận để có thể giữ chân hai thành viên còn lại đến từ đối phương bên phía của Myanmar lại, đâm ra thì sẽ không có cách nào để hạ gục nhanh một con Festin ở trong tầm bậc thềm cả, và sẽ là một cái chút thời gian dành cho bên phía của Myanmar di chuyển ra khu vực hang rùa thần tiếp theo. Đang là 4 đều, mạng không chênh lệch quá nhiều, nhưng nhìn về cách mà bên phía team của Indonesia họ chia ra họ đánh thì thực sự mà nói là nó đang mạnh hơn rất là nhiều với cái việc họ kiểm soát được phần đường, kiểm soát được lính, kiểm soát được trụ đường giữa. Ở bây giờ sẽ tới với khu vực kiểm soát rùa thần. Các sát thương đang được đưa ra đến từ bên phía của Indonesia, một trung thương chạm phá được quẹt ra, nhưng Lydia còn chiêu cuối còn tốc biến, đang công được rất nhiều thời gian, đang cày con quay gần cân ép được một người vào từ đồng các phá sấy tới, và đó là một tình huống mà Freddy đang bị đưa vào cái tầm gây sát thương. Anh ta rút lui về rồi. Yusin cũng đang mất rất nhiều máu, Jimin cũng đã không thể là ở lại giao tranh được. Indonesia tìm ra một cái thế phá giao tranh với con bài Lydia. Rõ ràng là Lydia tại sao lại bị ban ở ván thi đấu trước đó, vì rõ ràng là nó có rất nhiều các chiêu thức để có thể có một cái chiêu cuối để có thể bảo vệ bản thân. Và đúng thực sự là như vậy, có thêm tốc biến nữa, anh ta luồn lách, anh ta né rất nhiều cái chiêu thức đến từ đối phương và câu kéo để cho bên phía team Indonesia tới kịp. Và đã là con rùa thần tiếp theo, con rùa thần cuối cùng trong ván thi đấu thứ hai thuộc về bên phía team của Indonesia, hay biết đến cái tên là Alter Ego. 3 rùa tuyệt đối dành cho Indonesia. Trận đấu trước thì họ đã để dẫn trước ở trận đầu game mà họ vẫn thắng được. Thì trận đấu này họ lại còn dẫn trước Myanmar rồi, thì cái cơ hội dành cho Myanmar đang dần nhỏ hơn rất nhiều. Một Xiaoki đang đánh khá chắc, dù rằng HTOO ta có 2 mạng. Alexander đang nhắm tới và đây chuẩn bị đại bằng trao liệng và muốn đuổi theo, nhưng thấy thôi đông quá bạn ơi, chạy về là hợp lý hơn cả. Dingarai cũng là như thế, anh ta đầu tư thanh tẩy cùng với đó là cái ảnh quay chiều để giật về, rất may. Ở đấy mà chậm một nhịp thôi là 4 thành viên của Myanmar sẽ xô vào và làm thịt cả hai người chơi của Indonesia thôi. Tầm này thì cái đối trụ đường trên cũng đã không chịu nổi trước những mũi giáo của Linh A Ung. Anh ta cũng đã hoàn thành được nhiệm vụ ở đường trên và tạo ra một cái là lỗ hổng tầm nhìn dành cho Indonesia đang rất rình rập vào trụ David, nhưng David cũng rất tỉnh táo, anh ta không bước thêm đúng một nhịp vào gần mũi cỏ để tạo ra cơ hội dành cho Linh A Ung, và như vậy thì hai bên sẽ ra về trong cái
khả năng tay trắng mà thôi. Lốt sẽ cần 60 giây nữa. Đây là khoảng thời gian cũng khá là dài và làm được nhiều thứ nếu như mà người chơi Afan có thể đi bắt lẻ được. Họ đang đi cùng với nhau, họ đang muốn đi xa hơn nên họ đi cùng nhau và họ đang cover cho một slot được đẩy trụ một cách dễ dàng, không có ai đi bảo kê trụ được trên cả. Tranh tiền kìa. Và chắc chắn sẽ là một cái món quà free dành cho phía của Indonesia. Đang tranh tiền rất nặng giữa hai vị tướng xạ thủ nha. Mốt Cốt đang thua gần tận 2.000 tiền so với con bài xạ thủ Clot khi được nhường rất nhiều lượng tài nguyên. Và bây giờ là một tình huống bốc được Afan về, nhưng đây là con quay 1000 cân. Nó nặng tới 1000 cân cơ, bốc nó về là cũng mệt đấy. Và sau khi mà bên phía team của Myanmar muốn set up một tình huống để phá lại giao tranh thì bên phía Indonesia họ lại rút lui về. Họ còn quá nhiều công cụ để có thể quay trở ngược lại giao tranh. Đâm ra thì nếu như đánh mạo hiểm thì bên phía team của Myanmar sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Stingray ván thi đấu này thực sự là anh ta đánh nhây luôn, bởi vì xung quanh anh ta là rất nhiều vệ tinh, Akai, Matida đều là các vị tướng có thể bảo kê và cầu cứu dành cho vị trí xạ thủ của mình được. Lót đã ra và lính đường dưới đẩy, lính đường trên đẩy sẽ là một cái đường đẩy hai cánh, thậm chí là đường giữa cũng tương tự là như vậy dành cho bên phía team Indonesia. Trước khi họ hỏi thăm sức khỏe vào khu vực hàng lót, đang là giao tranh ở khu vực đường dưới, một tình huống múa đến từ Alot, nhưng Hanteto cũng chỉ mang tính chất gọi là giao lưu mà thôi. Đây rồi, đại bàng cho luyện kích hoạt vào, Clot bị gây sát thương, nhưng đó là một tình huống mà một con bay màu quá nhanh. Lý Đạo Ông không đủ sát thương để có thể bắn trở ngược lại được, giáp tạo ra dày. Động lực công phá thì cũng tạo ra một lượng giáp nữa, và lượng sát thương đến từ Clot khi đã vượt trội hơn ít nhất là 2.000 tiền. Nó là cực kỳ lớn, mất đi xạ thủ, mất đi một cánh đẩy lẻ. Bên phía team của Indonesia đang tiếp tục tràn lên, bắn tay rất đau đến từ Clot. Và Stingray đang tiếp tục quay trở ngược lại để ăn đi cho mình Clot này. Tốc độ ăn lót là cực kỳ nhanh nha. Người đang tạo điểm đề đó là một chịu Alot, anh ta bị đẩy vào tường, anh ta có tốc biến, con quay cân đang được đầu tư. Và đó là một tình huống cho bám cây coi đến từ con Glue và đưa về được Afan. Mất đi người trên sườn, Indonesia đang không còn dừng nữa, nhưng sát thương đến từ Clot này lại quá nhiều. Và Xiaoki đang lựa một góc để có thể tìm kiếm vào vị trí của Jushin. Động lực công phá bây giờ được xảy ra, Clot đang mất rất nhiều máu, Mốt Cốt tới rồi. Còn đó là một tình huống quay trở ngược lại đến từ bên phía team của Myanmar, nhưng họ đang không có góc để cho Mốt Cốt có thể bắn, và thậm chí Mốt Cốt đang không có đồ. Thậm chí Clot còn đẩy bóng lên nữa, đánh tới đất rất hứng đến từ Stingray. Cover nhau kìa, cover nhau phải nói là cực kỳ tuyệt vời. Đại bàng cháu liệm kích hoạt vào người và tạm biệt người chơi sát thủ bên phía team của Myanmar. Hai bên nói là đánh rất dài hơi, nhưng phần thắng cuối cùng vẫn là thuộc về phía Indonesia thôi, khi mà Stingray đã được gọi là sinh tồn tốt hơn. Còn Đinh Ai Ung, anh ta mặc dù là ra sau, anh ta ra với cái trung của mình nhưng lại không có được kết quả gì quá tốt cả. Anh ta vẫn phải nằm xuống trước những cái tinh linh của một con Matilda. Không nói quá, cái đây là một sát thủ gọi là dạng tay dài và đi theo đường hỗ trợ. Anh ta có những tình huống phải nói là khiến cho người xem phải nói là mãn nhãn. Đấy, những pha bắt lẻ vào xạ thủ của đối phương, những pha cover kéo người đồng đội vào vùng an toàn. Và con lốt này vẫn đang được bỏ ngỏ sau phút thứ 11. Đấy, một tình huống mà họ bỏ lốt đánh người rất là quan trọng. Và pha trước đó thì Xiaoki cũng đã góp một phần nào đó ngăn cản được rất nhiều người chơi của Myanmar để gọi là không thể chạm tay vào con lốt được. Nhưng tôi nghĩ rằng anh ta sẽ cần làm nhiều hơn thế nữa với những tình huống làm choáng được nhanh. Và ở đây thì sao nào lại là bắt lẻ rồi. Đó là anh Alexander, sát thủ một con Matilda. Và hiện tại nó không còn là một đảo đường thuần túy nữa, nó không khác gì một Thalay hay là một Châu hay là một Kalia cả. Nó bắt lẻ quá tốt với combo xạ thủ và đảo đường. Lốt có trong tay của Afan thì đã hơn hẳn về số lượng người chơi, đặc biệt là người chơi đường vàng. Càng ngày thì hai xạ thủ đang có khoảng cách rất lớn. Trụ tiếp tục bị nhắm tới là khu đường dưới, nơi mà sắp tới con lốt nó sẽ sinh ra ở khu vực đường trên. Thì đây là một cái thế gọi là chéo nhau để cho phía của Myanmar phải chia người ra để đép nhà, chứ họ không thể đẩy lính một cách dễ dàng lên khu vực trên được. Sau ván làm khó dễ được đội hình bên phía của Indonesia ở cặp trận đấu đầu tiên, thì Myanmar đang không thể nào tìm được cho mình một cái cơ hội ở cặp trận đấu thứ hai. Họ đang quá yếu với chất tướng đẩy lẻ của mình. Họ thay đổi một con bài Iodus thành một con Alot và họ cũng không thể nào câu kéo được trong những tình huống giao tranh. Đối phương thì lại quá cơ động với một con Matida và một con Lydia, có đủ khả năng tự bảo vệ bản thân và cover dành cho đồng đội của mình nữa. Lót đã có hướng lên khu vực đường giữa, lính là 3 đường. Bên phía team Indonesia rất nhẹ nhàng lấy được cho mình trụ đầu tiên ở khu vực nhà chính và đưa đến một lượng lính cường hóa. Lapu đang có đấu sĩ bất khuất, anh ta rất trâu, anh ta quay trở ngược lại cái sát thương, thiên tinh trả bổ ra rồi. Fedin gần như chỉ có cho mình một cái khả năng gây khiêu khích mà thôi. Còn quay ngàn cân ép được tường, người đầu tiên lên bảng số đó là một chiếc Glue, bắt đầu chuyển qua chế độ đánh nhà, cố gắng di chuyển ra đến từ bên phía team của Myanmar. Họ có được cho mình mũi thương đau khổ đến từ Mốt Cốt, nhưng sát thương bắn ra như gãy rồi, bởi vì giáp và giáp ảo tạo ra đến từ Matida nó quá nhiều, dành cho các chủ lực đến từ Indonesia có thể vừa rút lui vừa an toàn. Đã là một thế hai trụ rồi, tiếp tục là đấu sĩ bất khuất được dựng ra. Mốt Cốt đang không, đó là một tình huống ăn lốt đu vào người của Clot đứng lại bắn tay luôn.
Tầm này là mời bạn đù vào người tôi, nhưng đã là một tình huống tiên tinh chạm đẹp đến từ Fedin để có thể đánh gục đi vị trí của Akai. Mất đi một con quay ngàn cân khá chất lượng thì bên phía team Indonesia cũng đã hết lính. Họ sẽ lui về và đợi thời gian tiếp theo đến với khu vực hàng lót sẽ dễ end ghi ván thi đấu này hơn. Gặp được một chút sự chống trả đến từ bên phía team của Myanmar và rõ ràng điều đó đủ để cho Myanmar còn ván thi đấu thứ hai này. Một con Arklot hay không ra solo kill với cả Dingarai, và Dingarai đánh thẳng mặt luôn. Anh ta không cần phải chạy làm gì cả, anh ta không cần phải dùng các ảnh có chiều để lùi về, mà anh ta đánh thẳng tay hồi máu là quá nhiều. Và buồn cười hơn nữa là pha trước đó là Linh anh ta sử dụng cho mình cái bước nhảy xuân không để nhảy ra bắn rồi bị đánh đau quá tốc biến về. Không hiểu kiểu gì, tại sao không phải là chạy bộ ra đáp rồi dùng chiêu 1 để lùi về, mà lại là dùng chiêu 1 để nhảy ra rồi sau đó tốc biến về. Nó khá là đây, pha này thì phải không phải, đây là cái pha mà solo kill thì đúng hơn, đây là pha mà anh Trần đã trước phải nằm xuống trước đó rồi. Còn thiên tinh chạm thì có được mạng của Afan, nhưng tất cả những sự đánh đổi đó là có lời dành cho Indo hơn, thì họ đã có tới 3 đường xuống cấp rồi. Con lót thì cũng chỉ cần có hơn 20 giây nữa thôi là Indonesia có thể bỏ nó vào túi và tiếp tục công nhà một lần nữa đem về chiến thắng ở khoảng tầm phút thứ 16 hơn đi. Nói chung khoảng đó thì Indonesia cũng đang nắm rất chắc cái cơ hội này, cách biệt đã là 8.000 tiền. Họ không phải là một đội tuyển cũng gọi là hiền hòa đâu, họ này cũng rất căng tay. Đấy, và ngày hôm nay thì họ muốn thắng một trận đấu 2-0 sau khi bị làm khó ở ván thi đấu đầu tiên. 4-0-4, một cái DI rất lỗi đến từ Dingarai. Lỗi này chúng ta thường thấy ở trên nhiều khi mất kết nối. Vâng, nhưng hiện tại thì Dingarai thì lại không cần mất kết nối, anh ta đánh như thể là lên đồng. Anh ta đang có một KDA, một chỉ số, một cái vệ tinh xung quanh rất là đông đảo để có thể bảo kê. Và thậm chí chính anh ta là có thể là người mở combat luôn ở thời điểm hiện tại. Đấu sĩ vẫn có được lao vào, con quay cần ép được một người vào tường. Trong thời gian đó thì Dingarai ăn được một cái lót. Bên phía team Indonesia đánh bật trường ngược ra, Fedin đã không vào được, mất đi cho một cái lót rồi. Bên phía của Myanmar đang tìm đường để về. Người mất đi trong cái tốc biến đó là Glue, nhưng tốc biến theo không, thật ra là một tình huống lướt theo đến từ Dingarai với ảo ảnh 3 chiều và họ quay được vị trí của Glue trong tay của VIE khi không còn tốc biến nữa. Mất đi tanker rồi. Còn lót này sẽ là thành viên thứ 7 dành cho bên phía team của Indonesia. Tính cả 5 thành viên còn lại đến từ Indo thì họ sẽ dễ dàng để có thể kết thúc ván thi đấu này khi mà nhà chính đến từ bên phía của Myanmar chỉ còn lại duy nhất một cái trụ mà thôi. Đấu sĩ bất khuất lao vào, Alot đang cố gắng để múa nhưng anh ta bị bào máu nhanh quá. Fedin cũng tương tự là như vậy, đầu có phá được sấy ra, có cung thần phong đến từ Moscot nhưng gió thiêng mở đường kéo Clot về. Dingarai vẫn còn sống, Moscot bên kia đến từ Sinh Linh Cao thì cũng không có gây sát thương được, và đó là một tình huống đang cố gắng con quay cần đẩy đối phương ra để đánh nhà. Đúng tính chất rồi, 2-0 dành cho đại diện của Indonesia, hết mùi đã căng và đó là một chiến thắng nhẹ nhàng hơn so với ván thi đấu đầu tiên dành cho đại diện của Indo. Và còn quay 1 tấn rất vui khi mà anh ta có thể gọi là tốc biến đẩy ra hai cái chân của đối phương để có thể đánh nhà. Quá tuyệt vời rồi, chiến thắng nhưng cũng chẳng có gì phải kiêu ngạo cả. Họ cảm thấy rằng đây là một chiến thắng đương nhiên trước đối thủ yếu hơn. Chứ còn nếu như họ để thua trước Myanmar thì cái cơ hội của họ khi mà muốn tranh ngôi vô địch trong giải đấu ASEAN 2026 năm nay là sẽ bị giảm đi rất nhiều, cũng như là cái niềm tin nó sẽ bị suy giảm phần nào đó. Vì tôi nhớ là ở cái đợt đấu đối đầu với cả phía đội tuyển quốc gia Việt Nam họ cũng đã hơi căng thẳng sau khi bị kéo dài ở ván đầu tiên, thì hôm nay cũng thế, họ cũng mất rất nhiều thời gian mới có thể là hạ bệ được trận đấu đầu tiên với Myanmar, thậm chí còn suýt thua nhá. Nên là trận 2 họ căng tay rồi, họ đánh rất là khó chịu, họ không còn mang ra những con tướng late game nữa, mà họ đánh khỏe luôn với Lilia, với những con tướng mà chúng ta đã thấy và đem về một chiến thắng tuyệt đối 2-0 trước đối thủ là Myanmar. Sau các trận đấu này, chúng ta sẽ đến với cặp trận đấu của đội tuyển quốc gia Việt Nam và rõ ràng là Myanmar cũng đang chứng minh được là họ không hề yếu một chút nào, và thậm chí họ không yếu đâu, họ là đội tuyển trong top 8 đội mạnh nhất tại giải đấu M7 mà nếu chúng ta biết đến, đó là giải đấu vô địch thể thao của Mobile Liên đoàn bóng thế giới. Và rõ ràng khi đối đầu với lại Á quân của giải đấu M7 thì vẫn đang là một cái sự khác biệt rõ ràng. Lối chơi đến từ bên phía team ở Myanmar vẫn vậy, câu kéo, nhưng Indonesia thì lại khác, họ đánh giao tranh cực kỳ mạnh và họ có những cái tình huống ra vào giao tranh, bàn pick và lựa chọn cái việc giữ vị trí dành cho xạ thủ Clot. Và đó là người chơi xạ thủ bên phía team của Indonesia là một người chơi xạ thủ rất cứng tay để có những cái tình huống ra quyết định nhanh chóng, và khi vượt trội về được đồ rồi thì Moscot đến từ bên phía team của Myanmar dường như chỉ là một cái vị tướng chấp chiêu cuối mà thôi. Có thể nói là Myanmar giấu bài được, bởi vì họ sẽ còn đối đầu với cả một đội tuyển nữa là Singapore ở trong trận đấu cuối cùng, thì cũng được thôi. Nhưng mà kể cả khi họ giấu bài mà họ đánh vẫn là rất hay, họ vẫn đang kéo trận đấu được tới những cái phút rất là cao, từ 15 phút trở lên trước Indonesia mà cũng không gục ngã sớm, thì đủ hiểu rằng sức mạnh của Myanmar đang gọi là không thể khinh thường được. Và đây là tổng quan của trận đấu 16 phút 25, cách biệt là 10.000 tiền cho tới những giây phút cuối cùng, và phía của Myanmar chỉ lấy được đúng một trụ trước Indonesia. Chỗ này thì họ bị thua thiệt là quá nhiều rồi, 2 lốt 3 rùa
tuyệt đối dành cho Indonesia, và những con bùa thì chúng ta khỏi tính đi. Đây cũng chỉ là những cái phần râu ria mà thôi. Chỗ này thì những lượng đồ cũng là tầm này, cái pha cuối cùng này hình như là anh chàng Dingerai cũng đang xoay xoay sang đồ gì sao ấy. Anh đã lên tận 2 cái mảnh nhỏ của cái gương bằng kim. Chắc là cũng đang là soạn đồ. Lên nhầm à. Và thôi tập đấy thì cũng không quan trọng lắm. Tại vì căn bản là nội tại đồ nó đâu cũng dồn đâu. Lên đồ để đánh cho nhanh à, đánh nhà cho nhanh hay sao ấy, đánh cho vui thôi. Còn đây là chỉ số về đam ấy thì nó khá là lệch gấp đôi rồi. Đam của phía bên Indonesia gấp đôi cho tới tận cuối game, bởi vì đây là một trận đấu áp đảo chứ không còn là một trận đấu cân kèo cho tới giữa game nữa rồi. Đam Taken thì phía bên kia nhận nhiều đam hơn vì họ có nhiều tank, từ Fedrin, từ Glue hay là một Arlot đều là những con tướng tank rất là trâu để có thể gọi là chống chịu được. Còn về đam rùa thì Myanmar gần như là không được nhìn thấy rùa mấy. Họ đã phải nhường lấy cả 3 con rùa cùng với cả 2 con lốt dành cho đối thủ của mình là Indonesia. Nếu nói như vậy thì đội hình bên phía tiêu của Myanmar và Singapore thì cơ hội của Myanmar rõ ràng là nhiều hơn rất nhiều. Họ đã có phần làm khó được đại diện đến từ Indonesia đó, hay biết đến với cái tên là Untitled, Á quân của giải đấu M7. Và đối đầu với đại diện của Singapore thì hiện tại thì thực sự là Singapore họ gần như đã hết cơ hội rồi, và họ đang ở trong một cái thế gọi là phong độ thế nào là phập phồng, tức là lúc lên lúc xuống, thậm chí còn không lên được ấy, thì rõ ràng là cơ hội rất lớn dành cho bên phía của Myanmar tiếp tục có thể quay trở lại và ghi điểm. Còn Indonesia thì chắc là sau ván chiến thắng này thì họ cũng bắt đầu là vui mừng rồi, tối về nghĩ xem là ăn mừng cái gì để có được chung cái tấm vé đến với đại diện của Nhật Bản mà thôi. Vâng, tầm này thì có lẽ là họ cũng không có gì mà phải gọi là lo lắng nữa cả. Đấy, khi họ chiến thắng trước cả Myanmar và với điểm số cũng đã từng dẫn đầu bảng trong ngày thi đấu hôm qua, Indonesia đã chắc suất. Đấy, và họ tầm này chỉ cần có trận nào không nhỉ? Hình như là hết rồi đúng không? Họ đã không biết là còn một trận đấu với cả Malaysia nữa hay không, tôi không nhớ lắm. Nhưng về cơ bản là họ cũng không quá lo. Còn câu chuyện cuối cùng sẽ phải phụ thuộc vào đội tuyển Việt Nam của chúng ta là có thể vượt qua được Malaysia hay không. Đây sẽ là đối thủ cuối cùng mà chúng ta gặp phải, và đó cũng là một đối thủ rất cứng, không hề yếu chút nào cả. Họ thậm chí còn đánh giá cao hơn cả Myanmar cơ, chứ không hề yếu. Và nói chung là chúng ta cũng sẽ luôn luôn cổ vũ và chúc cho các chàng trai đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam U23 có thể thi đấu hết mình. Đấy, vì dù sao họ cũng đã để lại những dấu ấn trong ngày thi đấu hôm qua, và ngày hôm nay thì có thêm một giờ nào đó, kể cả là có trong trường hợp xấu nhất đi, thì chúng ta vẫn luôn tin tưởng họ sẽ ngày càng tiến bộ và ngày càng tỏa sáng ở trong những giải tiếp theo. Và thời gian cũng không còn quá dài, chúng ta sẽ có thể theo dõi đội tuyển Việt Nam chúng ta ở cặp trận đấu tiếp theo thôi. Sau khi thời gian nghỉ của cặp trận đấu này kết thúc, Indonesia chắc chắn rồi, họ vẫn sẽ còn phải thi đấu một trận nữa vào chiều ngày hôm nay, tức là cặp trận đấu cuối cùng với đại diện của Campuchia. Phong độ của Campuchia thời điểm hiện tại không phải là dễ để có thể nói là một đội tuyển dễ bị đánh bại đâu. Và ngày hôm qua hôm kia gì đó họ đã đánh bại đại diện đến từ Philippines rồi. Philippines thì đánh bại Indonesia, và nếu như theo tính chất bắc cầu thì tôi đã thấy được là cái tỷ lệ mà đại diện của Campuchia với phong độ kỷ luật hiện tại họ có thể thắng được đại diện của Indonesia là rất cao. Nhưng thật ra thì họ thắng thì họ cũng chắc suất đi rồi, nên là cũng sẽ không phải bàn quá nhiều nữa. Thôi thì chúng ta sẽ tạm thời nghỉ giải lao ít phút trước chiến thắng đến từ đại diện của Indonesia, và sau khi quay trở lại với cặp trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam chúng ta, đừng rời mắt đi đâu quá lâu, chúng tôi sẽ quay trở lại sớm thôi.
one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you. Gamers, hybrid workers, artists. Backing your every move.
human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are faded to wither, I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. Get out! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirana? So warm. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. Loại Asian Game Esports 2026 của bộ môn Mobile Legends Bang 3. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với trận đấu có thể coi quan trọng nhất của đội tuyển quốc gia Việt Nam, khi chúng ta chỉ còn lại một cơ hội cuối cùng để có thể đến với
đó là top 5 và có thể giành một vé chính thức đi ASIAD 2026 tại Nhật Bản bằng cách đánh bại đội tuyển quốc gia Malaysia bắt buộc với tỷ số là 2-0. Vâng, chúng ta đã phải thật ra chúng ta không phải đã phải mà chúng ta đã nỗ lực hết sức rồi. Và ở thời điểm hiện tại chúng ta cũng đã có được cho mình một hành trình rất tuyệt vời tại vòng loại của ASIAD năm 2026 của bộ môn Mobile Legends Bang Bang. Cần phải biết rằng là ở trong tất cả những vòng loại của tựa game Mobile Legends Bang Bang này thì vòng loại khu vực Đông Nam Á vốn là vòng loại khắc nghiệt nhất và khó nhất, khi tất cả những đội tuyển mạnh nhất của Mobile Legends Bang Bang đều nằm ở trong vòng loại khu vực Đông Nam Á. Và mặc dù số lượng slot đã được đẩy lên là 5 slot để mà đến với vòng chung kết, vòng sâu hơn sẽ được diễn ra ở bên Nhật Bản, nhưng mà rõ ràng ở thời điểm hiện tại cái việc để mà giành lấy suất thứ 5 đối với đội tuyển Việt Nam của chúng ta là rất khắc nghiệt. Nhưng những gì mà biên luyện viên chị Rikaki đã chia sẻ, ngày hôm nay chúng ta sẽ phải đối đầu với đội tuyển cuối cùng, đó là đội tuyển quốc gia đến từ khu vực Malaysia với những cái tên như các bạn có thể đang nhìn thấy ở trên màn hình: Ethan, Atquip, Anma, Nazan và Rajib. Malaysia thì ở trong giai đoạn vòng loại của ASIAD năm 2026 họ cũng không có được một thành tích tốt, khi họ cũng đã để thua rất nhiều những đội tuyển được đánh giá là ngang bằng hoặc thấp hơn mình rất là nhiều. Dĩ nhiên với những đội tuyển lớn như là Philippines và Indonesia thì họ cũng không thắng được rồi, mà khi mà phải đối đầu với những đội tuyển như là Campuchia thì họ cũng đang có được cho mình một cái màn trình diễn không thật sự được tốt. Và nếu như mà để so sánh với đội tuyển mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta đã đối đầu, đó là Myanmar, thì chúng ta có thể thấy được rằng Malaysia, theo quan điểm cá nhân của già biên luyện viên chúng tôi, thì chúng tôi đánh giá đây là đội tuyển mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta có thể dễ dàng đánh bại. Dĩ nhiên là dễ hơn khi mà chúng ta phải đối đầu với cả các gương mặt như là Philippines hay là Indonesia. Và đây sẽ là trận đấu cuối cùng của đội tuyển Việt Nam cũng như là trận đấu cuối cùng của đội tuyển Malaysia. Với Malaysia thì đây cũng là trận đấu cuối cùng của đội tuyển này rồi. Nếu như mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta thắng và thắng với tỷ số là 2-0, chúng ta sẽ có cơ hội để mà tranh giành vị trí top 5 với đại diện đến từ Malaysia. Mà dĩ nhiên là chúng ta vẫn còn phải phụ thuộc vào hiệu số thắng thua và điểm hiệu số khi mà phải đối đầu với những đội tuyển chúng khác. Ta nếu như theo những gì mà tôi đang nhìn ở trên bảng xếp hạng thì nếu như chúng ta thắng 2-0 thì chúng ta sẽ bằng điểm với chính Malaysia và chúng ta sẽ có hiệu số là -1. Còn Malaysia nếu như họ thua, họ sẽ thua với tỷ số 2-0 thì họ sẽ có hiệu số là -2. Đấy, và đây coi như là trận chung kết và Malaysia thì họ sẽ phải thắng chúng ta. Nếu như họ thắng được 2-0 thì chắc chắn họ sẽ đi tiếp. Nếu họ thắng 2-1 thì họ cũng sẽ là những người đi tiếp vì hiệu số họ sẽ tốt hơn. Và nếu mà họ thua chúng ta với tỷ số 0-2 thì chính chúng ta sẽ là những người có hiệu số tốt hơn so với đội tuyển quốc gia Malaysia. Và rõ ràng là thực ra thì đội tuyển quốc gia Malaysia thì ngày hôm qua tôi cũng đã có theo dõi trận đấu của họ với Singapore. Đây là một đội tuyển họ đánh rất chậm, và họ chờ đợi những sai lầm của đối phương. Lối chơi của họ thì cá nhân tôi đánh giá là không tinh quái bằng Myanmar và cũng không có khả năng phối hợp tốt như là đội tuyển quốc gia Campuchia. Nhưng đúng là so về mặt đẳng cấp và khả năng kiểm soát bản đồ cũng như là những con bài mà có thể đưa ra ở trong một trận đấu thì đội tuyển quốc gia Malaysia họ cũng vẫn đang là một trong những cái tên rất sừng sỏ đến thời điểm hiện tại. Và nói chung là tôi nghĩ là cả hai đội bằng một cách nào đó khá éo le khi mà chúng ta gặp nhau ở trong cái tình cảnh khi mà cả hai đây đúng nghĩa là trận chung kết để tìm vị trí top 5. Bởi vì với những gì mà đội tuyển Myanmar họ thể hiện thì họ cũng đã chắc suất để đi tiếp. 3 đội Philippines, Campuchia và Indonesia họ đã chắc suất đi tiếp rồi. Myanmar thì họ còn một trận với đội tuyển quốc gia Singapore và trận đó thì có lẽ là Myanmar họ sẽ là những người giành chiến thắng. Thủ tục thôi. Đúng rồi. Còn đây sẽ là trận đấu mà cả Malaysia và cả đội tuyển quốc gia Việt Nam sẽ cần phải nỗ lực hết sức. Và chúng ta thì ở một cái bài toán khó hơn là chúng ta buộc phải thắng trận này với tỷ số 2-0. Đó, chúng ta buộc phải có trận này với tỷ số 2-0. Thực ra thì nếu như mà trận đấu với đội tuyển quốc gia Myanmar mà chúng ta có một ván thắng thì câu chuyện nó sẽ dễ thở hơn đối với chúng ta. Nhưng trước đó thì cũng phải nói rằng đội tuyển Malaysia này họ cũng đã để thất bại cho đội tuyển Campuchia với tỷ số là 0-2 và điều này cũng đang khiến cho họ lúc này về mặt điểm số và về mặt hiệu số thì vẫn có thể bị loại nếu như trận này những thành viên của đội tuyển quốc gia Việt Nam có thể đánh bại họ với tỷ số 2-0. Nhưng mà đây thực sự là một bài toán cũng rất khó bởi vì đây cũng là những con người thi đấu tại MPL Malaysia và cũng là những tuyển thủ rất kỳ cựu của đội tuyển quốc gia Malaysia. Quay trở lại với ván thi đấu này như vậy phần ban pick đã bắt đầu rồi. Alot, Freya cùng với Phovius là những vị tướng đã bị cấm đi.
Mặc dù chúng ta đã không thành công với con bài ASIAD ở trong trận đấu với đội tuyển Myanmar, nhưng đội tuyển Malaysia vẫn ưu tiên cấm đi con bài này của Tấn Lâm. Và chúng ta sẽ đưa ra Sora dành cho Tấn Lâm. Ngày hôm qua Tấn Lâm đã sử dụng Sora để có một trận đấu tuyệt hay cho đội tuyển quốc gia Lào. Và chúng ta sẽ tiếp tục có Akai trong tay của Todo. Những lượt cấm đã được đưa ra đến từ cả hai đội tuyển. Việt Nam của chúng ta cũng sẽ cấm đi Paquito, Yusin và kèm theo đó là Basia. Và chúng ta có thể nhìn thấy là cái lối cấm chọn đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia cũng được triển khai rất nhanh. Họ đã hoàn thành xong 7 tướng ở trong lượt chọn đầu tiên của mình với God đứng giữa, kèm theo đó là với Fedrin ở vị trí đi rừng. Điều này có nghĩa là bên phía của Malaysia sẽ lựa chọn một chất tướng đánh xoay quanh combo mid rừng và đảo đường đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia này. Ở vị trí đảo đường đó có thể sẽ là một chất tướng như là Châu, hoặc là một vị tướng có khả năng kiến tạo để đưa một chất tướng dồn sát thương đến từ bên phía của đội tuyển chúng ta về cho tiên năng huyền bí đến từ vị trí của người chơi pháp sư đường giữa God được sấy. Ở trong ván thi đấu này chúng ta đưa ra vào vị trí để pick vào con Sora, vừa là một lượt pick trong bối cảnh mà Tấn Lâm hôm qua cũng chơi tốt, vừa là một lượt counter pick khi mà chúng ta có thể nhìn thấy Rajib anh ta sử dụng con bài Sora này khá nhiều khi mà đối đầu với những đội tuyển khác ở trong khuôn khổ vòng loại ASIAD năm 2026. Và lượt pick này phần nào đó mang đến một lượt counter pick dành cho đội tuyển quốc gia Malaysia. Những nụ cười vẫn đang được nở trên môi của đại diện đến từ quốc gia này. Rõ ràng nếu như mà chúng ta đánh giá một cách công tâm thì cái đẳng cấp của đội tuyển quốc gia Malaysia vẫn vượt trội hơn so với đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Nhưng rõ ràng khi mà ở trong một cái thế hai đội ngang nhau và đội nào cũng bắt buộc là phải giành được chiến thắng để đi tiếp. Thật ra nếu như mà nói về tiểu tiết thì chúng ta sẽ cần phải thắng 2-0, còn với Malaysia thì họ sẽ cần phải thắng 2-1. Nhưng rõ ràng đây sẽ làm cái trận đấu mà Malaysia họ bắt buộc phải thắng. Họ cần phải thắng với tỷ số tuyệt đối. Bởi vì rõ ràng ở thời điểm hiện tại nếu như mà thắng đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta với tỷ số là 2-0 thì tôi nghĩ là fan hâm mộ đến từ khu vực Malaysia họ cũng không hài lòng với cái chất lượng chuyên môn của đội tuyển mang đến ở trong giải đấu ASIAD năm 2026 này. Ngược lại, theo quan điểm cá nhân của tôi nhá, với đội tuyển Việt Nam của chúng ta thắng 2-0 hay chúng ta thắng 2-1 đó đều là niềm tự hào mà tôi chắc chắn là fan hâm mộ của khu vực Việt Nam của chúng ta đều rất mong chờ. Chúng ta đang không cần phải hướng đến một chiến thắng để mà giúp chúng ta đến với vòng loại đến với Nhật Bản của ASIAD năm 2026. Nếu đến được thì quá tuyệt vời rồi. Nhưng nếu không đến được mà chúng ta vẫn thắng Malaysia với tỷ số 2-1 thì điều đó có nghĩa rằng đây vẫn là một điều tuyệt vời và chúng ta hoàn toàn có thể tin cậy vào thế hệ tiếp theo của đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Thực ra thì nói công tâm thì cho đến thời điểm này đây vẫn là một giải đấu thành công. Đúng rồi. Sau những cái thành tựu, những cái thành tích quốc tế không thực sự khả quan. Ở cấp độ câu lạc bộ đúng không? Đúng rồi, ở cấp độ câu lạc bộ thì thật ra hai giải đấu ở cấp độ quốc gia, đội tuyển quốc gia như là SEA Games 33 và giờ là vòng loại ASIAD thì tôi lại thấy rằng là chúng ta có rất nhiều màu sắc, rất nhiều trận đấu mà để cho chúng ta có thể bàn luận ở trong cái thời điểm tiếp theo. Và chúng ta cũng nhìn ra được tương lai mà có thể phát triển những tiềm năng phát triển nhất định của Mobile Legends Myanmar Việt Nam. Atlas và Benedetta được đưa ra ở trong màn thi đấu này tới đội tuyển quốc gia Malaysia. Họ sẽ đánh một bài thuần thiên về kỹ năng trong những tình huống xử lý trước. Có lẽ là họ muốn đàn áp đội tuyển quốc gia Việt Nam ở ngay trong giai đoạn đầu game với những cái pha xử lý kỹ năng của Benedetta, của Fedrin và của God trong màn thi đấu này. Trong đó chúng ta sẽ đánh một đội hình rất ổn định và đây là đội hình mà chúng ta đã sử dụng trong trận đối đầu với đội tuyển quốc gia Lào, với Sora, với YV. Có một điểm ở trong trận đấu với Myanmar mà chúng ta để cho đối phương khai thác từ rất sớm là họ cấm đi con YV ngay trong lượt cấm đầu tiên của họ. Cả hai trận thì Văn Đạt đều không được sử dụng cho mình đó là YV. Và điều này cũng đã khiến cho Văn Đạt đã hạn chế cái đóng góp phần nào, đặc biệt trong giai đoạn đầu game khi mà pha xa cùng với cả God ở trong tay của Văn Đạt thì chưa thực sự đạt được hiệu quả để có thể phối hợp với Ngọc Trạng kiểm soát khu vực đường giữa. Và khi chúng ta mất kiểm soát khu vực đường giữa và đảo đường của chúng ta không thể đọc được cái hướng di chuyển đội tuyển quốc gia Myanmar thì điều mà chúng ta thất bại có lẽ là điều đã được dự báo sau khi mà chúng ta theo dõi cái game thi đấu đầu tiên. Nhưng đây là một trận đấu mà đội tuyển quốc gia Việt Nam lại đang được pick một đội hình mà chúng ta có thể đánh theo ý của mình và sẽ có những cái lợi thế trong giai đoạn đầu game, đặc biệt là kiểm soát mục tiêu lớn tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam với cái chất tướng mà chúng ta mang lại trong màn thi đấu này. Tuy nhiên thì cũng sẽ rất phải cẩn thận với Benedetta trong tay của đội tuyển quốc gia Malaysia khi mà đây Rajib cũng là một trong những người chơi sử dụng Benedetta rất khéo. Vẫn đang là một pha mà Ngọc Trạng sẽ di chuyển sớm qua rừng của đối phương, lấy tầm nhìn và để chúng ta có thể lấy được tầm nhìn và biết được cái vòng rừng tới từ Fedrin. Vâng, chúng ta đã có được những bước di chuyển đầu tiên rồi.
Sẽ là một tình huống mà Ngọc Trạng chỉ dùng 2 nhịp đến từ trịch quyền đạo mà thôi. Đây sẽ là trận đấu đầu tiên của đội tuyển Việt Nam của chúng ta đối đầu với cả Malaysia, và đây cũng là trận đấu cuối cùng ở giai đoạn vòng loại của cả hai đội tuyển ở trong khuôn khổ vòng loại của ASIAD năm 2026. Trạng băng vào, chúng ta hơi đáng tiếc là chưa lấy được cho mình đó là cái con bùa tím. Đúng không? Xong nếu như mà Trạng anh ta chủ động dùng cái nhịp hất tung đến từ trịch quyền đạo vào thẳng vị trí của Fedrin để kích cho mình đội tại trấn xung kích, thì tôi nghĩ đã có cơ sở để có thể lấy được cái bùa tím đến từ vị trí của Fedrin, trong bối cảnh mà Nazan anh ta đã phải dùng cho mình đó là cái phép bổ trợ trừng phạt ở phía trên để kết liễu đi cho mình đó là cái con thật lằn. Vòng rừng của cả hai người chơi đi rừng đến từ cả đội tuyển Việt Nam cũng như là Malaysia đều đang muốn hướng xuống khu vực đường kinh nghiệm, nơi mà con rùa sẽ xuất hiện ở mảng rừng này. Văn Đạt một chút nguy hiểm khi mà lượng máu đến từ Văn Đạt chỉ còn nửa cây, nhưng lúc này thì Ngọc Trạng bắt đầu lướt lên với những cái tình huống trượt quyền đạo, bắt đầu đấm, bắt đầu đá, bắt đầu đạp. Máu mất đi là khá nhiều đến từ vị trí của Hisam. Và lúc này Todo cũng đã có mặt ở đây. Trạng tiếp tục đuổi, Văn Đạt cũng đang muốn níu theo để khiến cho Hisam mất nhiều thời gian hơn với con bài Atlas này để mà anh ta có thể biến về. Lúc này thì Hisam mới chỉ có level 2, anh ta vừa sang level 3. Và Ngọc Trạng lúc này đã có level 3 rồi. Rajib vẫn đang bị giam kinh nghiệm với cả Tấn Lâm ở khu vực đường dưới. Cả hai đang nhìn về con cua tím này, con cua kinh nghiệm này. Và nếu như mà Nazam nhường cho Rajib thì đây sẽ là một con Benedetta có được cho mình đó là chiêu cuối từ sớm. Với cái Alicto tối thượng đang sẵn sàng. Mà lúc này Văn Đạt đã có được level 4, Todo cũng đã có được level 4 rồi. Một pha combo, và đây là một tình huống tôi nghĩ là đánh hơi chủ quan đến từ Văn Đạt. Đáng nhẽ tình huống vừa xong chúng ta nên túc biến đi, bởi vì chúng ta biết được rằng God đã có được level 4 rồi. Con rùa này thuộc về cho đại diện đến từ Malaysia. Chúng ta đang đánh hơi ẩu, nhưng chúng ta cố mạng đến từ người chơi đi rừng của Malaysia. Todo thấp máu, chúng ta mất thêm cả người chơi đi rừng nữa. Tấn Lâm cần phải cố gắng lui về, có túc biến. Nhưng ngay lúc này thì Atlas có chiêu cuối, một tình huống chiêu cuối rất đẹp để Malaysia mang về mạ gục thứ 3 ở trong ván thi đấu này. Chúng ta sẽ cần phải đánh một cách tập trung và chỉn chu hơn, đặc biệt là đến từ vị trí của Văn Đạt với một con quái vi rất dễ bị tìm kiếm. Nếu tình huống vừa xong mà Văn Đạt tốc biến về thì tôi nghĩ câu chuyện nó có lẽ đã là khác rồi. Chính xác như vậy. Tình huống đó chúng ta bị thiếu đi mình đó là người chơi đứng giữa ở trong pha cạnh tranh rùa, và tự nhiên chúng ta bị thiếu đi một lượng quân số, và đó là một lượng sát thương đầu ra đáng kể. Một pha giao tranh mà tôi nghĩ rằng Văn Đạt không cần thiết phải tiếc cái tốc biến của mình trong dạng đầu game mà làm gì cả, vì YV mang tốc biến thì cũng là để sử dụng ở trong tình huống thoát khỏi cái khả năng gây áp lực của đối phương. Sau đó thì Todo chúng ta cũng không giữ được cho mình đó là con rùa. Thật ra cũng khó, tại Đúng vì tình huống vừa xong rõ ràng là thiếu người chơi đứng giữa. Chính xác. Mà các thành viên đến từ đội tuyển Việt Nam cần phải lưu ý nhá, là bên phía của Malaysia họ có con God. God là một trong số những cái con tướng mà nếu như mà các bạn nghĩ tầm tay của nó ngắn thì đây là một cái sai lầm chí mạng, và Văn Đạt đã phải nhận cái sai lầm đó khi mà anh ta đã tiếc cho mình đó là cái tốc biến, một quả ném bi từ rất xa và một cái chiêu cuối. Trong khi đó thì lúc này Ethan đang câu kéo thời gian, còn phía bên này bẫy. thì Trạng bị mắc bẫy đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia, họ răng ra và tiếp tục là mạ gục thứ 4 đến từ đội tuyển này. Vừa rồi là một cái bẫy khi mà người chơi được vàng của họ đó là Ethan cố tình đứng để cảm giác là bị mất một lượng máu đáng kể. Và khi Ngọc Trạng di chuyển về phía bụi thì thực ra đó đã có 3 thành viên đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia chờ sẵn. Chúng ta đang chưa tạo được đó là những áp lực cần thiết ở trong giai đoạn đầu game. Todo đang chờ bên trong khu vực con bọ cánh lửa. Chúng ta sẽ cố gắng tranh cướp những mục tiêu nhỏ bên trong rừng đối phương trước. Và bây giờ thì Todo đang là người bị giữ lại. Đó là combo tới từ Benedetta và Fedrin. Lượng combo khổng lồ và đã phải mất đi cho mình đó là thiên vân vạn biến dạng lôi kích để có thể rút ra. Mất rùa rồi. Và có lẽ chúng ta sẽ phải bỏ con rùa này lại cho đối phương mà thôi. Đang chưa thực sự có những cái tình huống xử lý tỉnh táo ở trong giai đoạn đầu game tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam. Chúng ta đang bị lép vế khi mà đối phương đang chọn một đội hình đánh rất áp lực, tốc biến về tới từ Văn Đạt. Nhưng God cũng có để mình pha xử lý tốt không kém khi đã với được theo. Và đó là mạ của thứ 5. Vấn đề là YV trong tay của Văn Đạt đã phải nằm xuống khá sớm trong bàn thi đấu này. Todo cũng đã buộc phải lên cho mình đó là một cái đồ hoàn thiện, thay vì là chỉ giữ cho mình đó là cái cục lửa thôi. Và bây giờ thì một pha đánh sâu vào bên trong sát thương. đó là khu vực đường của chúng ta, thì chưa có sát thương tới từ Việt Anh. Và có lẽ là sẽ phải mất một khoảng thời gian rất lâu nữa thì Moscow mới có đủ sát thương, khi mà giai đoạn đầu game của chúng ta cũng không có binh 2 con rùa. Một pha tốc biến làm choáng hết tung đối phương bên chúng ta hạ cùng được vị trí của Amma. Nhưng sau đó thì Việt Anh cũng đã phải nằm xuống, đối phương cố gắng tìm ở vị trí Văn Đạt thiên tinh chạm. Văn Đạt bị tấn công, có sự xuất hiện của Rajib ở đây. Chúng ta chưa tìm được ai. Một pha thiên vân vạn biến dạ cuồng ải nhưng chưa được hất đối phương về, vì đối phương đã có mình với tình huống út, đã cố gắng đánh ở bên trong khu vực trụ này. Và có vẻ như đội tuyển quốc gia Malaysia sẽ
lùi ra một nhịp nhưng họ vẫn chưa bỏ cuộc. Còn Beta trong tay của Rajib thực sự nó quá áp lực đi. Và những tình huống băng cắt của đội tuyển quốc gia Malaysia đang có sự hiệu quả ngay trong trụ của chúng ta. Cái thế setup của đội tuyển Malaysia họ đánh quá tốt, đặc biệt là đến từ vị trí của Hisam. Rõ ràng ván thi đấu này có lẽ không cần nhìn vào lối lên đồ của Hisam, chúng ta đều biết đây là một con Atlas lên thẳng quyền trượng thời gian để kết hợp với combo đến từ God. Nhưng lúc này đây thì đánh cũng rất tự tin đến từ Ama với những cái tình huống điều cầu, và anh ta cũng rất quyết đoán với những cái pha sử dụng chiêu cuối. Chúng ta có thể thấy ván thi đấu này đội tuyển Malaysia họ đang đánh xoay quanh bộ đôi mid cũng như là đảo đường. Khi mà chỉ cần God nhận thấy được một tình huống Atlas trong tay của Hisam, có được một pha tiếp cận, ngay lập tức anh ta điều cầu và ultimate luôn, bởi vì anh ta biết rằng người chơi Atlas đồng đội của mình sẽ không bao giờ tiếc chiêu cuối. Và trong tình huống này đây lại là một tình huống mà Ngọc Trạng bắt buộc phải face check để mà lấy tầm nhìn dành cho Văn Đạt. Chúng ta đang bị khai thác tương đối nhiều ở khu vực đường giữa trong cái bối cảnh mà con YV này nó khi mà bị Atlas áp sát thì một là buộc sẽ phải bung ra cho mình đó là cái chiêu cuối, và hai là sẽ phải sử dụng cho mình đó là cái tốc biến. Góc chơi của đội tuyển Việt Nam ở trong ván thi đấu đầu tiên này đang là không có. Chúng ta cũng đã gài những cái chất tướng để counter vào đối phương, như là con Akai với cái con quay ngàn cân có thể phá đi những cái tình huống combo đến từ vị trí của đội tuyển quốc gia Malaysia, nhưng chúng ta chưa làm được điều đó. Và các bạn có thể nhìn thấy đúng không? Hisam anh ta không bao giờ tiếc tốc biến vào chiêu cuối chỉ để tìm kiếm ở Văn Đạt. Cho dù Văn Đạt đứng một mình, anh ta cũng sẵn sàng sử dụng cái tốc biến của mình và kèm theo đó là cái ultimate để tìm kiếm vào người chơi đường giữa đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Và bây giờ thì chúng ta đang có một tình huống hất tung đẹp. Ngọc Trạng đang làm tất cả những gì trong phạm vi mà anh ta có thể làm, nhưng chúng ta đã lên bảng điểm số Việt Anh rồi. Chúng ta đổi lại một mạng đến từ Ama. Nhưng đó là tất cả những gì mà chúng ta có thể làm được khi mà Tấn Lâm đã phải lên bảng điểm số ở trong tình huống vừa xong. Đây là cái giai đoạn mà đội tuyển quốc gia Malaysia họ đang ở trong cái thời điểm mạnh nhất, và họ đang đi chung với nhau để mà bắt đầu càn quét những đường mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang có được một chút lợi thế. Thật ra thì trận này chúng ta cũng đoán được là đội tuyển quốc gia Malaysia sẽ chọn một đài đánh áp lực sớm ở trong đoạn đầu game. Tại vì thật ra thì về lý thuyết họ chỉ cần thắng một game là họ đã hoàn thành xong được cái mục tiêu của mình. Tuy nhiên thì thực sự là khả năng đánh Beta tới Rajib cũng phải nói là cực kỳ đáng nể, 5-0-2. Nhưng chúng ta vẫn còn cơ hội nha, chúng ta vẫn còn cơ hội ở trong ván thi đấu này. Bởi những chất tướng của đội tuyển quốc gia Việt Nam vẫn có thể đánh vào giai đoạn cuối game đủ ổn với Sora, với đó là YV. Nhưng mà điều quan trọng là bây giờ chúng ta cái không gian để cho chúng ta được farm nó sẽ nằm ở đâu. Và khi mà đối phương bắt đầu tối ưu các mục tiêu lớn thì chúng ta cũng đang không thực hiện được cái mục tiêu bắt lẻ ở trong ván thi đấu này. Tới từ Tấn Lâm cùng với cả Ngọc Trạng với những con bài như là Sora hay là Châu. Chúng ta đang phải đánh một thế rất lùi ở trong ván thi đấu này mà nó rất khó để có thể tạo ra một sự chủ động nào, đặc biệt ở vị trí đẩy đường như là Moscow trong tay của anh chàng Việt Anh. Bây giờ thì chúng ta vẫn đang phải tính toán và tổ chức những tình huống phòng ngự. Thực ra thì ui gặp ai đây? Một pha bị gắp về tới Tấn Lâm, nhưng có thiên vân vạn biến dạng lôi kích để có thể thoát ra. Ở một cánh khác thì chuyển bên kia đang bị 5 đánh 1 lại, đang là 5 đánh 1. Chúng ta còn sát thương Văn Đạt có mình mạng hạ gục. Chúng ta đánh ngược trở lại, đánh cờ đẹp này. Hạ gục được Rajib, đó là một mạng shutdown quan trọng. Việt Anh đang lao lên, Việt Anh đánh thẳng ở vị trí của Hisam. Malaysia họ cũng có những sai lầm chứ không phải là không. Và chúng ta chuyển qua đánh lót, nhưng liệu rằng đây có phải một quyết định vội vàng hay không? Todo vẫn còn đủ máu, tôi nghĩ là như vậy, để có thể chơi trong tình huống này. Văn Đạt, nhưng Văn Đạt hết mana mất rồi, phải cẩn thận. Chúng ta cần phải cẩn thận. Thiên vân vạn biến dạng lôi kích, chúng ta tìm được Ama. Hạ gục đi được Ama. Chúng ta dồn được người chơi của đối phương ra. Ethan đã bị hạ gục tới cho Tấn Lâm. Chúng ta chiến thắng hoàn toàn trong tình huống giao tranh. Lấy được con lót này, chênh lệch gần 6.000 tiền, chỉ còn lại 1.000 sau 2 tình huống giao tranh chính xác tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam. Vâng, bước ngoặt đã có ở trong ván thi đấu này. Khi mà bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia họ quá nôn nóng với những cái tình huống muốn tập trung canh vào vị trí của Văn Đạt, thì ngay lập tức đã có những sai lầm nổ ra và quả cầu tuyết đã bắt đầu được lăn. Hay nói chính xác hơn đó là cái chuỗi domino bắt đầu được khởi động. Đầu tiên là đến từ vị trí của Nazan. Khi mà anh chàng này cầm Petrin quá tự tin, anh ta đứng gần tường để sau đó anh ta bị 5 thành viên đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta dồn sát từ anh ta lên bảng điểm số. Tiếp đến là Rajib bị sắt đào, để rồi sau đó 3 thành viên còn lại đến từ đội tuyển Malaysia không được chơi. Và bây giờ thì chênh lệch đã được khỏa lấp, không còn khoảng cách chênh lệch về lượng kinh tế nữa. Lúc này Việt Anh đã có được rất nhiều đồ. Và lúc này đội tuyển Việt Nam của chúng ta bắt đầu đẩy thẳng vào trục đường giữa đến từ bên phía của team bạn. Malaysia lúc này đang bị lung lay. Và chúng ta đang thấy được ở đây là họ không còn được cái sự tự tin
giống như những gì mà họ đã làm ở cách đây khoảng 5 cho đến 6 phút trước nữa. Chúng ta đang có được rất nhiều lợi thế, nhưng nên cẩn thận bởi vì Malaysia họ vẫn đang có những người chơi mà tiềm ẩn cái khả năng để lật kèo trong ván thi đấu này. Vẫn còn đó là Razip với một con Benedetta đang đi đẩy lẻ. Chúng ta chỉ đơn giản là khỏa lấp đi được cái lượng chênh lệch đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia mà thôi. Chúng ta bây giờ mới chỉ là bằng tiền với họ. Thời gian thi đấu vẫn còn tương đối dài. Và nên nhớ là lúc này đây, Hisam anh ta vẫn đang nhìn vào vị trí của Văn Đạt. Còn YV này cần phải đứng một cách thật cẩn thận. Nhưng lúc này đây, chúng ta đã không còn thua thiệt gì với đại diện đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia nữa rồi. Điều quan trọng là Tấn Lâm, Văn Đạt và Việt Anh đã có những mạng shutdown ở trong tình huống giao tranh vừa rồi. Và nó mang lại một lượng tiền đủ lớn để cho chúng ta có thể cân được trong tình huống giao tranh. Todo đang có một góc đứng đẹp nhá. Todo đang một góc quan sát đẹp. Và chúng ta đang có một pha đẩy. Ui, đối phương có tốc biến. Đẩy được ai về hay không? Một pha mà Todo đứng góc đứng rất đẹp. Nhưng tiếc về là thôi. đã có thể thoát ra được. Có thể về được. Ngọc Trạng đủ cái sự linh hoạt để có thể thoát về. Bỏ đi một cái tốc biến không vấn đề gì cả với vị trí của Châu. Chúng ta đang cần giữ người trước cái tình huống unlock tiếp theo ở trong ván thi đấu này. Thật ra thì phía của đội hình Malaysia có một cái điểm yếu là họ không có khả năng cover lẫn nhau. Đúng rồi. Những cái vị trí như của Elton hay là Amma dễ bị ám sát tới từ thiên vân vạn biến dạng lôi kích của Tấn Lâm. Và cái điều quan trọng là chúng ta sẽ chọn cái thời điểm vào giao tranh như thế nào là hợp lý. Tôi không biết là tình trạng đồ của Việt Anh như thế nào, nhưng hy vọng là Việt Anh hôm nay đã có đủ 3 đồ trấn phái. 4 đồ rồi. 4 đồ rồi. 4 đồ rồi. Thế thì tốt rồi. Và 4 đồ thì điều đó có nghĩa là chúng ta có thể hạ cục sớm để Hisam hoặc thậm chí là Nazan ở trong tình huống anh ta chưa kịp sử dụng thiên tinh chạm. Bây giờ thì Todo đang bị tấn công nhưng sát thương tới đối phương từ Nazan cùng với Hisam như muối bỏ biển. Và Todo sẽ không gặp vấn đề gì, ít nhất ở thời điểm hiện tại. Todo cũng đã có mình đồ kháng phép rồi. Nhưng Elton có cho mình cái cung thần phong rồi nha. Elton anh ta chủ động lên rất sớm với cung thần phong để tránh cái tình huống ám sát tới từ Tấn Lâm ở dạng lôi kích. Chính vì thế cho nên là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta cần phải check đồ kỹ ở vị trí của Elton. Bởi vì chúng tôi biết rằng Việt Anh với con bài Moscow hoàn toàn anh ta sẽ có được cho mình những cái tình huống vòng ra tuyến sau. Điều kiện thắng của đội tuyển Việt Nam là cần phải tìm kiếm vào vị trí của Ethan. Nhưng lúc này chúng ta ăn lốt là rất nhanh. Razip ra không kịp và chúng ta cỗ được con lốt ở phút thứ 13. Giao tranh sẽ nổ ra trong tình huống này. Ngọc Trạng cần phải kéo giãn đội hình đến từ bên phía đội tuyển Malaysia ra. Chúng ta đang câu giờ. Anh già đang thoát. Anh già đang câu giờ để cho những thành viên còn lại được về. Và anh già đã làm tốt phần việc của một con trâu ở trong tình huống vừa xong. Không sao cả. Chúng ta mất đi trâu nhưng đổi lại chúng ta có được cho mình đó là cái con lốt ở thời điểm vô cùng quan trọng. Và bây giờ vẫn là khoảng thời gian để giữ thế. Chúng ta vẫn cần thời gian để có được cho mình những cái món trang bị cần thiết để giao tranh. Không cần nhất thiết phải ép đánh nhau với đội tuyển Malaysia. Lúc này đây thì Moscow đang đối đầu với cả Razip. Razip gần như là phải nằm ở trong tình huống này. Razip nằm chúng ta sẽ có cánh đường chân. Chúng ta sẽ có cánh đường trên vì đối phương đang mất thời gian để clear đi con lốt. Cánh đường trên có xe to. Chúng ta đã kiểm soát được rừng của đối phương. Và bây giờ khi Razip phải nằm xuống, chúng ta lại là những người có lợi hơn về mặt quân số. Chúng ta sẽ kiểm soát rừng ở cánh trên của đối phương. Và về mặt số lượng trụ thì chúng ta chỉ còn thua đối phương một trụ mà thôi. Hoàn toàn có thể tận dụng mở một tình huống giao tranh ở trong khu vực này. Ai đây? Thì Việt Anh đang đánh Todo đã có thể rút ra. Ui tiếc quá, con xe vừa rồi nó chỉ lại còn lại nửa máu. Nó không thể kịp chống chịu. Nếu chúng ta lấy nốt được trụ này thì sẽ là một lượng tầm nhìn rộng rãi dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam trước khi mà con lót tiếp theo ra. Nhưng chúng ta đã thấy rằng là sát thương đã bắt đầu bị thiếu hụt tới từ đội tuyển quốc gia Malaysia. Benedetta trông vậy thôi. Nhưng ở trong một tình huống đánh nhau tay đôi với cả Việt Anh, chúng ta thấy là Việt Anh vẫn có được những lợi thế để có thể đánh tay đôi. Phía của đội tuyển quốc gia Malaysia, hai con tướng tanh của họ ở thời điểm hiện tại nó chỉ mang yếu tố bị thịt. Và họ sẽ cần Iaton phải tìm được một góc nào đó để bay vào những đội tuyển quốc gia Việt Nam mà chúng ta đang kéo giãn rất tốt. Vâng, cứ nói là Ngọc Trạng già đi. Những tình huống vừa rồi xử lý phải nói thực sự đẳng cấp tới Tư Châu. Kéo giãn 4 người của đối phương để cho đồng đội ăn cho mình đó là con lót. Sau đó là câu đủ thời gian để cho chúng ta có một thế lính đẹp. Vâng, điều kiện thắng của đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang thực sự rất sáng. Và với đội hình như thế này thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta có thể đánh theo thiên hướng macro được. Với việc đi lẻ đến từ vị trí của Việt Anh, và trong khi đó đây 4 thành viên còn lại đi chung với nhau. Còn với đại diện đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia thì họ đang gặp thế khó. Bởi vì với cái đội tuyển này họ pick từ ban đầu là họ gây áp lực từ giai đoạn đầu đến giữa game. Và đến cuối game thì cái đội hình này họ không đi lẻ được. Đội hình này của đội tuyển Malaysia họ sinh ra là phải đi chung với nhau. Một đội hình co cụm. Tức là nếu như... Ôi, Ngọc Trạng cần phải cẩn thận nha. Đây là cái điều mà tôi muốn Văn Đạt phải làm này. Sẽ dùng cho mình đó là cái thiên tinh xâm lấn. Để mà check tầm nhìn tầm xa. Tránh những cái tình huống để cho anh già Ngọc Trạng với con bài trâu này đi face check.
Bởi vì nên nhớ rằng đây là một đánh co cụm đến từ Malaysia, và kể cả cho dù đó là Châu hay là Akai trong tay của Todo thì hoàn toàn có thể bay màu với những cái tình huống khống chế liên tục được và lượng sát thương. Đúng, có thể Todo thoát được, nhưng chúng ta không muốn Todo làm điều đó vì sẽ mất đi những cái kỹ năng quan trọng để mà mở giao tranh. Lúc này đây thì Việt Anh đang đứng ở đường trên, đang cố gắng đứng giữ dị thế lính và đề lính. Ôi, cần phải cẩn thận đến từ vị trí của Việt Anh nha. Ngọc Trạng thoát được, đội tuyển Việt Nam của chúng ta rất tỉnh trong tình huống này. Chúng ta đang như thế ở đường trên. Chúng ta có thể có một tình huống mà không, đối phương rút về rồi. Không, nhưng quan trọng nhất là Việt Anh rất tỉnh. Anh ta không ra dọn lính mà anh ta đứng ở trong bụi để xem cái bước di chuyển đến từ đội tuyển Malaysia như thế nào. Và lúc này đây thì Malaysia họ đang muốn chúng ta có thể lấy một cánh này. Đúng, chúng ta đang muốn lấy một cánh. Moscow đang đi đẩy lẻ đến từ vị trí của Việt Anh. Moscow có chiếu cuối, hoàn toàn có thể đi tham gia giao tranh với những người đồng đội của mình. Và bây giờ đây thì Việt Nam của chúng ta không cần phải vội. Các bạn Malaysia thích đánh lót, các bạn cứ đánh. Chúng tôi không mắc bẫy đâu. Đội này ăn lót chậm hơn so với cả đội tuyển quốc gia Việt Nam. Và bây giờ thì khi mà lính đường trên về, Razip chắc chắn phải về. Chúng ta sẽ là 4-5 ở trong khu vực lót. Và để xem Việt Anh ra. Việt Anh đang ra rồi. Việt Anh lao ra, có thiên vân bản biến dạng lôi kích. Chúng ta có cho mình đó là xử lý này. Và bây giờ thì đó là động lực công phá mega kill dành cho Tấn Lâm. Chúng ta ám sát thành công vượt sang kênh chính của đối phương. Và đó là Tấn Lâm phải nằm xuống. Vẫn còn là Iaton. Chúng ta chưa tìm được Iaton. Cùng bắt tấn nào thiên tinh kích nổ. Và đó là chiến thắng hoàn toàn trong tình huống giao tranh dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Endgame luôn. Endgame luôn tình huống này. 1-0 dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Nói gì đi MPL Malaysia, nói gì đi. Chúng ta mới là người giành được chiến thắng ở trong ván thi đấu đầu tiên. Khi mà chúng ta đã có cho mình cái sự bền bỉ, cái sự kiên định trải qua những giờ phút khó khăn nhất ở giai đoạn đầu game. Và với một Malaysia họ không có cho mình cái sự tập trung cao độ, và họ không phải là một đội tuyển đủ trình trạng ở trong ván thi đấu này. Chúng ta có sức trẻ, chúng ta có sự kiên định, chúng ta có những tình huống xử lý cực kỳ đoàn kết. Và chúng ta đánh bại Malaysia trong ván thi đấu đầu tiên. Đây sẽ là một cái đòn gọi là gì nhỉ? Một cái đòn tấn công cực kỳ là choáng váng, một đòn tấn công tinh thần nhắm thẳng vào Malaysia khi họ cần phải thắng đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Nhưng bây giờ đây, nếu họ thua thêm một ván nữa, họ sẽ là đội tuyển phải ra về chứ không phải là đại diện Việt Nam của chúng ta. Chính xác như vậy, chúng ta chỉ còn cách tấm vé đến với ASIAD 2026 tại Nhật Bản để góp mặt trở thành một trong 12 đội mạnh nhất châu Á của Mobile Legends Bang Mang. Một bàn thắng nữa mà thôi, và chúng ta chứng minh được rằng chúng ta có thể làm được điều này. Chỉ cần một tình huống, không, thật ra là liên tục là 4 tình huống mà chúng ta đánh hay, từ con lót ở cánh trên cho đến tình huống ẩn mình của Việt Anh rút về buộc Razit phải điều hướng ra cánh, và sau đó là lấy 5 đánh 4 ở trong tình huống cạnh tranh lót. Không thể chê được bất kỳ điều gì. Và bình luận viên Phan Khánh, anh nhận ra một điều gì không? Chúng ta bắt đầu học được cái bài dồn sát thương vào con lót vào thời điểm con lót cận tử. Tức là khi mà con lót chuẩn bị nằm xuống, tất cả những chiêu thức của chúng ta sẽ dồn vào con lót thay vì đánh vào đối phương, và chắc chắn chúng ta sẽ ăn được lót. Đây là cái cách mà các đội tuyển quốc gia của Philippines và Indonesia đã làm trong tình huống cạnh tranh mục tiêu lớn. Tình huống rồi ăn lót là Văn Đạt bị sát thương phép tới từ YV là rất lớn, thì một cái chấm tới từ YV, tới từ cái thiên tinh kích nổ là đủ để có thể ngang với cả một cái trừng phạt. Và chúng ta có được bình con lót ở thời điểm cực kỳ quan trọng. Thật ra tôi nghĩ là cái vấn đề của đội tuyển Việt Nam của chúng ta ở trong những giải đấu lớn không phải là... Sau giải đấu này thì tôi chợt nhận ra là không phải là vì đội tuyển Việt Nam của chúng ta thua kém so với các đội tuyển không phải về mặt kỹ năng, không phải về mặt kỹ năng, mà đó là về mặt điều kiện. Khi mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta không có quá nhiều cơ hội để cọ sát với những đội tuyển lớn. Và chúng ta thấy đấy, khi mà đến với một cái giải đấu như thế này, chúng ta vẫn là những cái tên rất cũ thôi. Không thể nói đây là một đội hình mới của đội tuyển Việt Nam được. Chúng ta vẫn có những cái tên như là Ngọc Trạng, như là Todo, như là Văn Lâm. Cùng lắm ở đội tuyển Việt Nam của chúng ta thế hệ năm nay là có thêm 2 cái tên, đó là Việt Anh Daylight và kèm theo đó là mới nhất là Tấn Lâm. Anh chàng Hồng Anh Nhi. Nhưng mà rõ ràng với một cái đội hình như thế này không thể nói là quá mới. Và chúng ta thi đấu với những đội tuyển được đánh giá là mạnh hơn rất nhiều, chúng ta vẫn đang đưa ra được những cái đối sách hợp lý. Và quan trọng nhất là chúng ta cần phải có được cho mình nhiều điều kiện hơn. Thì tôi nghĩ với những đội tuyển như là Malaysia hay thậm chí là cả, tôi nghĩ xa hơn có thể là Myanmar, bởi vì rõ ràng ở thời điểm hiện tại Campuchia là một thế lực đã vượt quá xa tầm với của đội tuyển Việt Nam của chúng ta rồi. Nhưng mà với những đội tuyển như là Myanmar, họ chúng ta về mặt kỹ năng cá nhân, tôi khẳng định là kỹ năng cá nhân ở đội tuyển Myanmar không hơn chúng ta. Mà tôi nghĩ rằng cái mà họ hơn chúng ta đó là họ xác định được
cái chiến lược chơi rõ ràng của chúng ta. Trận vừa rồi đội tuyển quốc gia Malaysia muốn đánh một bài đàn áp với quân bài Benedetta, cutting lên sớm để có thể tấn công sớm vào khu vực rừng của chúng ta. Chúng ta bình tĩnh đánh ngược trở lại với những quân bài như Akai. Và đặc biệt là phải nói là những cái tình huống di chuyển Việt Anh rất khôn khéo sau cái tình huống ở trên đường vàng, trên đường kinh nghiệm sau đường cánh trên, sau khi mà chúng ta ăn ở cho mình con lót. Thực ra tình huống đó là một tình huống mà đối phương muốn bắt lẻ ở vị trí của Việt Anh. Đúng rồi. Để dập tắt cái hướng đẩy. Nhưng cái tình huống mà họ dùng cái ẩn thân lên đúng không rồi, phải là họ bắt bật vào ẩn thân. chạm mà họ bắt vào Việt Anh, bởi vì họ nghĩ Việt Anh đang đứng ở trong bụi. Họ Nhưng nghĩ là Việt Anh đang đứng ở trong cái bụi ở giữa hai cái trụ. đường. Chính Đúng rồi. xác. Nhưng mà Việt Anh rất tinh quá, anh ta Anh nhảy không qua về. nhảy lại giữa Đúng các rồi. bụi và anh ta không về. Và thôi, có lẽ là chúng ta sẽ chia sẻ về những cái câu chuyện của ván thi đấu trước đó để sau cặp trận đấu này đi. Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với những diễn biến ở trong ván thi đấu thứ hai. Và thật ra tôi cũng không biết là phải nói lời cảm ơn hay là nói gì với đội tuyển quốc gia Malaysia nữa, nhưng họ lại cấm vào ASIAD rồi anh Rikaki ạ. Họ cấm vào ASIAD bởi và vì là họ không có các phương án đánh linh hoạt để có thể kiểm soát ASIAD. Hiểu vấn đề là như vậy, nhưng mà tôi đang thấy ở thời điểm hiện tại đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang bị cái dớp với con tướng này. Tức là có thể là theo suy nghĩ của các huấn luyện viên và theo suy nghĩ của các tuyển thủ thì con ASIAD nó sẽ là cực kỳ phù hợp ở trong ván thi đấu đấy, nhưng mà chúng ta đang bị dớp đến từ con tướng đấu sĩ này. Và vì thế cho nên ván thi đấu này ở lượt cấm thứ 3, đội tuyển quốc gia Malaysia đã cấm đi con bài Akai trong tay của Todo rồi. Họ vẫn sẽ, tôi đoán là họ vẫn sẽ chơi một cái đội hình mà xoay quanh cái lối chơi team fight của cả 5 thành viên. Và bây giờ đây thì tôi nghĩ với 3 lượt cấm còn lại thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ cần phải cân nhắc để cấm đi những cái chất tướng phù hợp. Và nếu như mà chúng ta đã xác định không cấm đi rồi thì chúng ta hoàn toàn có thể áp dụng với cái lối chơi ở trong ván thi đấu thứ nhất. Đấy chính là chúng ta đánh theo lối chơi 4-1, hoặc chúng ta có thể áp dụng lối chơi của đội tuyển mà đã đánh bại chúng ta ở trong ngày thi đấu hôm nay đến từ Myanmar. Chúng ta tách lẻ nhau ra thay vì chúng ta tập trung vào team fight với 5 thành viên đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia. Có một điều ấy là đội tuyển quốc gia Malaysia họ đến từ 3 team khác nhau. Đúng rồi. Và họ không có sự gắn kết. Họ đến từ The Ray này, Famous này. Đúng rồi. Và một đội tuyển nữa là đội tuyển gì nhỉ? Tôi cũng không nhớ. 3 thành viên đến từ The Ray. Đến từ team Ray, một thành viên đến từ Famous. Đấy, họ quyết định là sẽ đánh Freya, đánh cho Iaton. Nhưng mà có một vấn đề của đội Malaysia mà thực ra ngày hôm qua khi mà thi đấu với đội tuyển quốc gia Singapore đã nhìn ra là họ hay bỏ rơi người chơi đường giữa. Amma liên tục bị ám sát. Thực ra trong ngày thi đấu hôm qua, ở trong game thi đấu thứ 2, đó là trận đấu mà tôi bình luận, thì đội tuyển quốc gia Singapore khai thác vào Amma cực kỳ nhiều. Amma thường xuyên bị tụt lại ở trong cái bộ 3 mid rừng đảo đường, và anh ta thường hay bị đồng đội gọi là bỏ quên ở trong tình huống giao tranh. Anh cần gì nói hôm qua, anh nói luôn trận đấu vừa đúng xong rồi, đi. Trận vừa rồi thì Tấn Lâm khai thác vào là rất nhiều. Trận vừa xong gót trong tay của Anma, khi mà vào giao tranh thì nhìn đồng đội, nhưng mà đồng đội lại bảo là thôi ông tự sinh tự diệt đi. Bởi vì luôn luôn trong những tình huống giao tranh, Anma luôn là người đầu tiên phải nằm xuống. Với một cái đội hình mà game vừa xong Malaysia đúng là kiểu một đội hình đánh thì rất mạnh, nhưng mà thủ hoặc là bị đánh theo kiểu cổ quay thì rất là yếu. Đúng rồi. Bởi vì chỉ có Claude sinh tồn được thôi. Và Anma thì anh ta có cái tốc biến, không có cái tốc biến thì anh ta có cái địt. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với những lượt cấm chọn đến từ Malaysia. Họ sẽ có Freya, Harris và Suyu. Ui, vẫn là bài đánh áp lực. Pick rất nhiều những vị tướng mạnh ở giai đoạn đầu và giữa game. Trong khi đó thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta vẫn sẽ có Sora dành cho Tần Lâm. Chúng ta sẽ có Guinevere đi rừng trong tay của Todo, cũng là một vị tướng theo thiên hướng mang đến hiệu ứng khống chế. Và Carrier đến từ Việt Anh. Có một bạn khán giả hỏi carry có tốt không? Quá tốt luôn. Việc chúng ta pick carry sẽ buộc cho đối phương không thể pick những vị tướng quá nhiều máu ở trong giai đoạn đầu game. Và cái việc mà đối phương phải pick những vị tướng theo dạng thiên hướng sát thương máu mỏng để có thể cố gắng kết liễu chúng ta, nó sẽ tạo cơ hội cho ta có thể sử dụng những vị tướng đường giữa có dầu sát thương kết hợp với cả vị tướng được kinh nghiệm, và cái tỷ suất mà chúng ta cạnh tranh các mục tiêu lớn sẽ là tốt hơn. Đội tuyển quốc gia Malaysia vẫn muốn đánh một ván thi đấu như vừa rồi, tức là đánh càn lướt sớm ở trong giai đoạn đầu game. Đúng rồi. Nhưng tôi nghĩ rằng là thế mạnh ở Việt Nam của chúng ta là khả năng phòng ngự phản công tốt. God là vị tướng đã bị cầm đi. Như vậy là hai lượt lựa chọn tiếp theo của Việt Nam sẽ là những vị tướng tương đối dày máu, và chúng ta sẽ muốn có một điều gì đó khác biệt trong ván thi đấu này. Thật ra tôi cứ nghĩ là trận này chúng ta có thể dùng Linh cơ. Khi mà chúng ta ban pick ở team đỏ, chúng ta dùng Linh cũng là một cái điều tương đối bất ngờ. Nhưng Guinevere này khả năng cao sẽ nằm trong tay ở Todo ở vai trò đi rừng, và chúng ta sẽ thực hiện một cái tình huống combo. Có thể đảo đường của chúng ta sẽ là high loss để chúng ta có thể đảm bảo cái tốc độ di chuyển.
Ban đi rồi. Đúng rồi, đội tuyển Malaysia họ đọc được suy nghĩ của tôi luôn. Và thì thật ra là nếu mà chúng ta đánh hai lốt kết hợp với thiên vân vạn biến và dịch chuyển không gian tới được VIE vào thì gần như là chúng ta có tỷ suất hất tung đối phương là rất cao. Nhưng mà họ cũng tất nhiên là huấn luyện viên của họ thì cũng phải là người rất giỏi rồi. Họ đang ban rất nhiều những chất tướng để cản đi những cái pha mà lao vào với Freya và lao vào với cái pháp trận thời không của Harris. Vì thế cho nên đội tuyển Việt Nam của chúng ta với một chất tướng đi đảo đường, chúng ta cần phải nghĩ đến một vị tướng mà có thể có được cho mình khả năng chống chịu và kèm theo đó là những hiệu khống chế để có thể hỗ trợ cho carrier trong tay của Việt Anh được chơi. Chúng ta đã có một chất tướng đi đường kinh nghiệm, đó là Sora với một vị tướng theo thiên hướng lao vào với chiêu cuối dạng cuồng hải rồi. Và thi đấu trước đó bởi vì Tấn Lâm anh ta không đóng vai trò là một cái vị tướng chống chịu để cho Moscow được chơi, và vì thế cho nên anh ta toàn dùng chiêu cuối hệ lôi kích thôi. Nhưng ở trong ván thi đấu này thì bởi vì Việt Anh không sử dụng một con tướng xạ thủ cơ động giống như Moscow, và vì thế cho nên là ván thi đấu này tôi nghĩ là Tấn Lâm anh ta cần phải xác định rõ mục tiêu của mình và cần phải sử dụng cái combo chiêu cuối lôi kích cũng như là cuồng hải sao cho phù hợp. Dây Thiên sẽ là vị tướng pháp sư cuối cùng mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta cấm đi, và bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia cũng sẽ cấm đi luôn Jusin, bởi vì họ biết chúng ta sẽ là đội tuyển pick đầu tiên ở phase 2. Và vì thế cho nên chỉ còn lại là YV mà thôi. Vẫn YV thôi, tôi nghĩ là YV vẫn ổn ở trong màn thi đấu này. Mặc dù đúng là có thể nó sẽ dễ bị tìm kiếm tới Suyu và Freya, nhưng mà Châu là sự lựa chọn trước. Giờ chúng ta vẫn đang bỏ ngỏ cái ý định sử dụng YV. Có lẽ chúng ta sẽ đợi xem đối phương lựa chọn những vai trò nào ở trong ván thi đấu này. Đội tuyển quốc gia Malaysia, game này Malaysia không pick YV được, bởi vì ba vị tướng kia đều là ba vị tướng số và rất mạnh. Thì lại cái con YV nó không, cái con YV không đẹp ở chỗ, đúng rồi, như anh Rikaki đã nói, nó sẽ bị bỏ rơi ở phía sau. Và thậm chí là những cái tình huống đặt chiêu với đến từ vị trí của YV cũng sẽ không theo kịp đồng đội của mình. Và vì thế cho nên họ sẽ lấy bộ đôi Gatot Kaka kèm theo đó là Valentina, bởi vì đã có chiêu cuối cuồng hải của Sora cũng như là Mãnh Long Quá Sang đến từ Châu. Một đội hình sồ vào khá mạnh đấy. Đội hình này là cả 5 vị tướng cùng sồ vào luôn đến từ Malaysia. Đội hình băng trụ đánh sớm đầu game. Họ muốn hủy diệt Việt Anh sớm trong vòng 8 phút đầu game. Và bây giờ thì sẽ là lựa chọn cuối cùng của chúng ta. Có Atlas là vị tướng tương đối phù hợp trong ván thi đấu này. Có đảo đường rồi mà. Có Châu rồi. Chúng ta đang thiếu người chơi đường giữa. Tôi đậy tại vì trong đầu tôi vẫn ám ảnh, tôi vẫn thích có con Atlas. Valia. Một vị tướng ngăn cản một đội hình băng càn vào giao tranh, hợp lý rồi. Và cũng sẽ không bị Valentina lấy mất chiêu cuối của mình. Hợp lý rồi. Đây cũng là một đội hình tương đối hợp lý. Nhưng đội hình này của đội tuyển quốc gia Việt Nam sẽ lại cần phải ôm farm trong giai đoạn đầu game. Chúng ta thiếu sát thương trong giai đoạn đầu game và khả năng cạnh tranh mục tiêu lớn chúng ta cũng không phải là quá mạnh. Đội tuyển quốc gia Malaysia họ sẽ muốn đánh một bài snowball trong ván thi đấu này, và điều quan trọng là chúng ta không để đối phương được làm điều đó. Khu vực đường giữa của họ thì không quá mạnh đâu, với Valentina cùng với Gatot Kaka. Khi mà Châu cùng với cả Valia hoàn toàn không ngại Valentina, đặc biệt là Valentina khá ngại con bài Valia vì không lấy được gì và trade sát thương, thì Valia cũng có cái tầm sử dụng chiêu tốt hơn so với Valentina. Nhưng đây sẽ là một bài băng trụ rất nhiều, và tôi mong rằng là Việt Anh vẫn như ván thi đấu trước bật cho mình bản năng vô cực đấy, để có thể tay sẽ tự né đi những cái đòn tấn công của đối phương. Nhưng mà chúng ta đang thấy có một cái câu chuyện nhá, đấy chính là cái độ cơ động đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia bị hạn chế đi rất nhiều rồi. Bởi vì nếu như anh Rikaki có thể để ý nhá, 3 cái phép bổ trợ thanh tẩy đã được cầm đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia, đến từ Freya, đến từ Harris và thậm chí là đến từ cả Valentina. Đây là một đội hình mà đúng rồi, phải né cái cuồng hải, phải né cái combo đến từ Châu trong tay của Ngọc Trạng. Và vì thế cho nên với một cái đội hình như thế này thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ chỉ cần phải làm giống như ván thi đấu đầu tiên mà thôi, trộm vía. Đấy chính là chúng ta chỉ cần đánh hòa hoãn giai đoạn đầu game và chờ sai lầm đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia. Game đấu này xin được khẳng định với các bạn là đội tuyển Việt Nam của chúng ta đánh càng lâu chúng ta càng có lợi thế. Còn bên phía của Malaysia họ sẽ là đội tuyển bị gây sức ép ở giai đoạn đầu và giữa game. Họ sẽ phải là đội tuyển chủ động. Và vì thế cho nên chúng ta sẽ cùng chờ xem cái đội tuyển sẽ nhập cuộc như thế nào, đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ chơi như thế nào ở trong ván thi đấu này. Chúng ta kiểm soát được thành công đó là cái con cỏ tung tăng ở khu vực đường trên để lấy một chút lợi thế về mặt tầm nhìn. Sẽ có một vòng dừng lên trên đường kinh nghiệm đến từ vị trí của Kenya trong tay của Todo. Và lúc này đây thì Nazan ra Văn Đạt đấy, nên có cho mình những cái tình huống đầu tư như thế này ở giai đoạn đầu game. Cứ tốc biến đi, mất cái gì đâu, mất cái tốc biến thôi mà. Và lúc này thì Hisam cùng với Ama đang cố gắng ép rất sớm, nhưng đây là một trận đấu mà Todo không di chuyển sớm ra, mà Todo đang tập trung để lấy cho mình đó là level 4. Trận trước Todo cũng tập trung lấy cho mình level 4 trước, và đó cũng
tôi nghĩ đó là một sự lựa chọn hợp lý. Việt Anh cùng với Vậy thôi. Ngọc Trạng. Việt Anh thì có lẽ là một câu chuyện hơi khó, nhưng đó là Ngọc Trạng Trạng mất về đi được. lượng máu rất lớn, may chúng ta thoát được. Một full combo tới từ Nazan. Trong khi đó thì Todo, ui, đó là Hisam. Cho dù chúng ta có dồn xối sát sinh lực thương vào Đúng thì rồi. và đối phương có mình xối sinh lực thì đôi khi chúng ta sẽ dính cái đòn hồi mã thương ngược với cú đấm ngang thép tới từ Gatotaka. Gatotaka là một trận quân bài khó chịu và đó cũng là một phương thức để counter nhẹ vào vị trí của Guinevere với kim cang bất bại. Bây giờ thì Ngọc Trạng lại di chuyển ra, một pha nhảy tới Todo chưa chính xác, có kim cang bất bại nhưng chưa dồn được sát thương vào. Chúng ta Hisam có kìa. thể lấy được mạng của Hisam hay không? Câu trả lời là hơi khó rồi. Một pha đẩy qua, Hisam là người có đá bình, đó là mạng hạ gục và Văn Đạt Khó đi rồi. gây áp lực hơi khó, chỉ còn lại đó là Tấn Lâm và Ngọc Trạng ở đây. Việt Anh đã lên nhưng đó cũng là một nỗ lực tương đối muộn màng tới từ Việt Anh và những thành viên của đội tuyển quốc gia Việt Nam, nhưng chúng ta cũng giữ lại được cho mình đó là một mạng hạ gục dành cho Văn Đạt. Thật ra cái tình huống vừa xong cần phải gửi lời khen tặng đến Hisam. Anh ta đánh con Gatotaka, không biết các bạn có để thấy tình huống vừa xong không, khi mà Hisam anh ta giữ cái kim cang bất bại cho đến khi Todo anh ta phải dùng hết tất cả những kỹ năng của anh ta nhá. Todo đã phải dùng chiêu 2 dạng lướt đi để mà tránh cái kim cang bất bại nhưng Hisam vẫn không khiêu khích. Để rồi sau đó khi mà Todo anh ta cảm thấy nguy hiểm quá, anh ta phải dùng luôn lễ đàn Violet nhưng Hisam anh ta vẫn giữ cái kim cang bất bại trên người. Đúng. Và để khi mà Todo mất đi cả cho mình đó là chiêu cuối rồi thì đó mới là cái tình huống khiêu khích hai người đến từ Hisam. Vẫn là một người chơi đảo đường đang cực kỳ uy tín và xử lý rất khét ở trong tình huống vừa xong đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia. Và rất may là pha xử lý vừa xong chúng ta chỉ mất đi 2 người và kèm theo đó là con rùa mà thôi. Và chúng ta vẫn gỡ lại được một mạng. Thế trận không khác gì so với ván thi đấu đầu tiên. Chúng ta sẽ cần phải đánh một cách từ từ, câu kéo thời gian để mà khiến cho bên phía của Malaysia họ bị hối thúc về cái việc phải đi ganh. Tôi nghĩ ở thời điểm hiện tại Malaysia họ còn đang thoải mái bởi vì họ vừa mới thắng được ở trong tình huống team fight đầu tiên. Nhưng nếu như mà ở trong những giờ phút tiếp theo mà họ không tìm kiếm được vào thành viên nào của chúng ta mà họ chỉ ăn được rùa thôi ý, thì lúc đó tôi nghĩ họ sẽ bị áp lực và lúc đó sơ hở của họ sẽ bị lộ ra. Chính xác như vậy. Thực ra thì chúng ta sẽ cần Valia phải có mình đó ít nhất cỡ khoảng level 8 để cái thời gian hồi chiều của chiều 2 và chiều cuối nó sẽ đủ tối ưu để có thể giao tranh cách tốt hơn. Giai đoạn đầu game thì Valia đúng là hơi khó ở trong tình huống mà cần phải dồn đam, sát thương của nó so với cả kỹ nguy ảnh của Valentina sẽ là thấp hơn. Và bây giờ thì dường như là cái mic hay là có một thiết bị gì đó tới đội tuyển quốc gia Việt Nam đã gặp vấn đề. Tuy nhiên thì trước đó chúng ta cũng đã thấy một nụ cười rất tươi tới từ Ngọc Trạng và đâu cười đến từ Lâm Đạt. Từ Lâm Đạt. Trước Ông đấy thì Ngọc Trạng cũng cười. Tôi thấy mặt người duy nhất không cười là Việt Anh. Việt Anh chỉ cười lúc đầu trận thôi. Chỉ cười khi mà chưa bắt đầu vào trận đấu thôi. Và bây giờ chúng ta quay trở lại với ván thi đấu này. Một trận đấu mà đội tuyển quốc gia Malaysia cũng đã có mình những lợi thế đầu tiên, đặc biệt là vào vị trí của Amma. Nhưng mà tôi vẫn tin là Amma sẽ mắc những sai lầm bằng một cách nào đó. Không, sao lại tin là như thế nào? Anh Rigaki chắc chắn là sẽ mắc sai lầm đến từ vị trí của Amma mà thôi. Và lúc này đây thì Việt Anh vẫn đang ở trong cái giai đoạn farm hòa hoãn. Anh ta sẽ đón thêm cho mình đó là 2 cái con xe vàng. À đâu, đây chính xác là một con xe vàng mà thôi. Ngọc Trạng vẫn đang đứng ở trong bụi để bảo kê cho người đồng đội của mình. Chưa có level 4 đến từ người chơi đảo đường của đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Đây sẽ là cái giai đoạn mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ cần phải cố gắng kìm lại cái tốc độ ép giao tranh đến từ bên phía của đội tuyển Malaysia xuống, và chúng ta đang muốn có một cái nhịp lấy đi thanh tẩy đến từ vị trí của Ethan, nhưng thôi như vậy là đủ rồi, tạo thêm điều kiện để cho Việt Anh có thể lấy được cái con cua vàng bên phía của Malaysia. Họ đang dồn nhân sự xuống nha, họ đang có 4 người ở đây. Việt Anh ơi cần phải về, Ngọc Trạng ơi cần phải về, không nhất thiết phải đứng lên cao là như vậy. Rất tuyệt vời, các bạn đã nghe được lời chia sẻ và lời cầu khẩn của chúng tôi rồi, sẽ không có một tình huống canh được dưới đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia. Chúng ta chỉ cần câu như thế này thôi, không cần phải đánh nhau, không cần phải giao tranh. Việc của chúng ta là kéo lết dành cho Việt Anh ở trong ván thi đấu này. Chính xác. Và một tình huống mà cử cả 4 người xuống nhưng cuối cùng thì lại phải đi bộ về, hơi mất thời gian tới đội tuyển quốc gia Malaysia. Chúng ta nắm được hướng di chuyển, một pha sử dụng chiêu thức tới từ Văn Đạt. Ô, Ethan anh ta bỏ đường, họ muốn tập trung sớm để kiểm soát con rùa 2 thì chúng ta bỏ thôi. Tôi nghĩ là thật ra tình huống này Todo còn đang ở xa, chúng ta cũng chẳng cần thiết phải vào làm gì. Chúng ta bỏ con rùa này cho đối phương cũng được, chênh lệch cũng sẽ chỉ lên khoảng vài trăm tiền. Đó là một pha mà dồn người, và bây giờ thì chúng ta hoàn toàn có thể chờ một tình huống đánh ngược trở lại khu vực đường dưới. Todo đang chờ ở bên trong bụi chặt 3 nhưng nhân sự của chúng ta đang hơi mỏng. Todo cần phải rút về. Và đó là một pha mà chúng ta đã rút về hợp lý. Một pha mà Todo, thực ra nếu như mà Ama không xuống mà chỉ có Hisam cùng với cả Eton, chúng ta hoàn toàn có thể tổ chức một tình huống 3 đánh 2. Nhưng đối phương trong tình huống vừa rồi cũng khá tín, họ cũng đoán được cái mục đích này. Tức là nếu mà không thấy rừng của đối phương thì khả năng đường trên 2 đánh 1 tím ở khu vực đường trên chúng ta đang có, và 2 đánh 1 thì 3 đánh 1 3 đánh 1 bắt vào đối phương được hay không. Chúng ta vẫn thấy những tình huống bay nhảy
Phía bên này Hisam, Amma và Najan đang chuẩn bị cho một tình huống băng trụ, nhưng Việt Anh đứng khá gần trụ 2 rồi. Một pha tấn công vị trí của Ngọc Trạng combo không thành công. Và thêm một lần nữa thì Việt Anh lại thoát được khỏi một tình huống ganh tới từ đối thủ. Vâng. Và đối phương lấy được cái trụ đầu tiên trong màn thi đấu này. Các bạn cứ lấy trụ, các bạn cứ lấy đi, thích thì tôi cho các bạn trụ thứ 2 ở khu vực đường dưới cũng được, không sao cả. Và trong khi đó thì rõ ràng chúng ta có thể nhìn thấy bên phía của Malaysia họ bắt buộc phải đẩy nhanh cái nhịp độ của ván thi đấu này lên. Đúng rồi. Trong cái bối cảnh mà nếu như họ không đẩy nhanh thì rất khó để chơi ở giai đoạn late game. Và thật ra là họ cũng đã thu hoạch được một số những cái lợi thế về cho đội tuyển của mình. Bằng chứng ở đây đó là 2 con rùa và kèm theo đó là một trụ ở khu vực đường dưới. Nhưng khoảng cách ở thời điểm hiện tại với đội tuyển Việt Nam của chúng ta là đang chấp nhận được nhá. Phút thứ 6 chênh lệch khoảng 2.000 tiền, dưới 4.000 tiền tôi nghĩ là một khoảng cách chấp nhận được. Bởi vì rõ ràng với đội tuyển được pick như thế này thì đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta sẽ không thể có được sát thương ngay từ giai đoạn đầu và giữa game. Cái này chúng ta đều đã nhận định được rồi. Và bây giờ thì chúng ta chỉ cần chờ với sai lầm đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia mà thôi. Chúng ta mới là đội tuyển đang có được lợi thế kể cả là về mặt điểm số cũng như là về tinh thần. Và lúc này Tấn Lâm ơi, Lâm ơi, cậu nhìn thấy gì không Lâm? Lôi kích Lâm chạy lôi về kích thoải mái té luôn. Không có gì phải tiếc, chiêu cuối rồi đâu đó bây giờ như là 36 giây thì phải. Đấy, cũng nhanh thôi. Và chúng ta sẽ có mình đó là trụ đường dưới. Bây giờ cho kẹo ra zit không dám ra. Macro lại là hay đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta luôn. Tình huống mà cố gắng tấn công của đường trên nhưng chẳng giải quyết được vấn đề gì. Chúng ta vẫn đã macro ổn và thậm chí là lượng vàng thì những cái trụ nó cũng đi đâu nó vẫn ở đấy rồi. Chúng ta tập trung được người. Và để xem Việt Anh cẩn thận này. Todo trừng phạt chính xác, chúng ta có giáp rùa, chúng ta không cố về dần cái nhỏ. Chúng ta về dần là được. Về thoải mái luôn. Về thoải mái, chỉ có Todo bị tấn công. Todo có rút được ra hay không? Todo không rút ra được. Nhưng bây giờ chúng ta bắt lại Razit. Có bắt lại Razit được trong tình huống này không? Đối phương đang hơi trâu. Và Tấn Lâm làm qua. Đó là thiên vân vạn biến dạng lôi kích. Tấn Lâm đấm thêm một cú nữa, hồi chiêu hay rút về đẹp. Và bạn làm sao ạ? Các bạn cay bạn làm đúng không? sao ạ? Cay lắm rồi. Cay lắm rồi. Mãi mới bắt được vào vị trí của Todo nhưng đổi lại bằng Razit. Đổi như thế này không quá lỗ dành cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Bên phía của Malaysia họ đang cảm thấy không thoải mái lắm trong những cái tình huống ép giao tranh, nhưng không thu hoạch lại được quá nhiều về mặt tài nguyên. Họ chỉ đang hơn chúng ta 2 cái trụ, 2 con rùa. Như chúng mồi ta đỏ biển. Cố được con rùa cuối cùng và gỡ lại được một trụ. Về cơ bản là không quá lỗ. Chênh lệch từ nãy giờ vẫn đang được duy trì ở mức cực kỳ ổn định. Với khoảng cách chênh lệch là 2.000 tiền Việt để Anh tuyển quốc gia Malaysia. Anh về được không ạ? Ngọc Trạng thấy rồi. Ngọc chạy rồi. Về mid, Anh già ơi, chạy về mid bị khiêu kích. Anh già bị đạp bởi chính cú đá đến từ chiêu cuối của mình. Nhưng không sao, đó là một mạng nằm xuống đến từ người chơi hỗ trợ. Chúng ta không mất quá nhiều tài nguyên. Chính xác là như vậy. Chứ mà Ngọc Trạng có lên mảng đếm số thì tiền vẫn tự đổ về tài khoản thôi. Đó là vai trò vị trí đạo đường. Nhưng những Việt Anh vẫn thoát được trong tình huống đó. Chúng ta không bị gây áp lực. Và chúng ta thậm chí ở trận đây chúng ta macro đang ổn. Và chúng ta đang đẩy ra khu vực đường giữa. Nhưng sẽ là một pha ép vào trụ đường trên. Có lẽ là một tình huống mà ít nhất là nên bố trí 1-2 người ở khu vực đường trên để có thể bảo vệ cái trụ này. Vì mất đi trụ này đang là câu chuyện đầy khó khăn. Hơi nguy một hiểm pha nha. mà Ngọc Trạng áp sát. Nhưng đó là một pha đép thành công. Và chúng ta vẫn đang giữ được cái thế trận này. Đối phương muốn ép giao tranh, đối phương muốn có một tình huống 5 vs 5. Các vị tướng tới từ phía đội tuyển quốc gia Malaysia là những vị tướng cần phải có mạng hạ gục của đối phương. Là toàn tướng ăn thịt đấy. Rồi. Họ là những vị tướng ăn thịt chứ chúng ta đang không cung cấp lượng thịt nào cả. Chênh lệch vẫn đang chỉ loanh quanh đâu khoảng 2.500 2.600 tiền. Và đây không phải là một chênh lệch lên mức là đồ lớn. Đúng trong ván thi đấu này. Thời gian cứ càng trôi, sự sốt ruột của đội tuyển quốc gia Malaysia vẫn đang càng cao, thậm chí là trụ giữa. Todo đứng ở góc rất khéo nhỉ. Và chúng ta đang có một tình huống mà Todo đấm thẳng ở vị trí của Razit. Chúng ta dồn đam ở vị trí của Razit được hay không? Todo đã thoát ra rồi. Tôi đang muốn tìm xem Todo đã cố gắng hất tung đối phương, nhưng Todo là người đã phải nằm xuống. Chúng ta đã mất đi cho mình. Đó là người chơi đi rừng. Và như vậy chúng ta sẽ phải nhường lại con lót đây cho đối phương mà thôi. Cần phải lên đường trên. Cần phải lên đường trên đến từ Việt Anh. Khá tín trong cái việc là kiểm soát về tầm nhìn. Đúng rồi. Và thôi Việt Anh lại lên trên thôi. Nhường cái đối phương con lót chúng ta sẽ làm lại ở trong một tình huống đánh ngược từ phía bên trong nhà ra. Hơi tiếc trong tình huống vừa rồi là thật ra thì Todo hoàn toàn có thể chủ động hất tung luôn cả vị trí của Razit và chúng ta dồn đam vào. Lấy cái thanh tẩy của con Freya cũng được. Chính xác. Và hình như là Todo có làm điều đó. Không làm. Todo dùng chiêu 2 để chạy. Đúng rồi. Todo lại chủ động chạy trong tình huống vừa rồi. Hơi tiếc là chúng ta lại không có một pha chủ động mở. Rất tình huống đó tôi nghĩ là đối phương đang không biết, đối phương đang check bụi thôi và Todo hoàn toàn có thể chủ động tấn công. Và ít nhất là nếu mà chúng ta kéo được một lượng máu tương đối đáng kể của Razit thì anh ta sẽ không có một pha đánh nối theo như vậy. Sẽ cần phải tỉnh táo hơn, nhưng trước hết chúng ta sẽ cần phải đép con lót này đã, đừng để mất quá nhiều thứ khi mà đối phương sẽ muốn tận dụng con lót này để có một pha macro đẩy vào khu vực đường giữa. Chúng ta vẫn đang duy trì được một khoảng cách không quá thua thiệt so với người Malaysia. Lúc này thì trụ đường giữa chúng ta bỏ thôi, lùi về đép ở trụ thứ 2.
Và chúng ta có thể cân nhắc đép ở trụ thứ 3 cũng được. Bây giờ mới chỉ là phút thứ 10. Chúng ta vẫn còn lớp giáp phòng ngự ở trong trụ nhà chính. Lúc này đây thì Todo cũng đã có được cho mình đó là đôi cánh nữ hoàng, khả năng chống chịu của con Genovia này đã khỏe lên rồi. Chúng ta vẫn đang chờ đợi sai lầm đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia. Nhưng chỉ có điều là chúng ta sẽ cần phải đánh một cách cẩn thận, bởi vì trước khi họ mắc sai lầm, chúng ta không nên là đội tuyển mắc sai lầm trước. Con lót bắt đầu đang đi ở khu vực đường trên rồi. Tấn Lâm ơi, cần phải lùi về. Rajib đang tìm có đường một sau. khép vào đến từ vị trí của Rajib. Và chúng ta đã về được thành công. Đã có giáp bất khuất. À đâu, đây là cái giáp răn đe đến từ vị trí của Châu trong tay của Ngọc Trạng. Những lớp giáp thủ trụ đang giúp đội tuyển Việt Nam của chúng ta phòng ngự, nhưng lúc này Tấn Lâm cần phải lùi về. Lâm ơi! Và vì bên này thì Ngọc Trạng đang nhảy ra. Đội tuyển Malaysia họ đã dồn bằng tất cả mọi thứ lên trụ đường trên. Trong một khoảnh khắc mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta bị phân tâm thì cả 5 thành viên đến từ Malaysia họ dồn toàn bộ những gì đang có lên đường trên. Và họ thành công lấy được cho mình đó là cái đợt lính được cường hóa đầu tiên ở đường kinh nghiệm đến từ bên phía của đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Bắt đầu là thấy khó chơi rồi đấy. Khó chơi rồi. Đây là một trận đấu mà đội tuyển quốc gia Malaysia họ đã tập trung để ép giao tranh chúng ta rất nhiều, và chúng ta cố gắng né giao tranh bao nhiêu thì chúng ta lại đang mất đi một cái lượng tài nguyên bấy nhiêu. Đó là một trận đấu, đây là một trận đấu mà đối phương đã tỉnh táo khôn ngoan hơn, và chúng ta không còn những công cụ để có thể gọi là áp chế đối phương mạnh như là con Akai. Và đang là một thế trận mà chúng ta cũng đang gặp khó. Bây giờ thì chỉ đợi Việt Anh lên tiếng thôi. Đã mất đi một trụ đường lớn rồi. Điều này nghĩa là cái việc kiểm soát con lót tiếp theo của chúng ta cũng sẽ gặp khó khăn. Cũng chưa biết là Việt Anh ở thời điểm hiện tại đã có những món đồ gì rồi nhỉ? Chính xác là như vậy. Phút thứ 11 mà đang farm ở trong thế thua, không có mạng hạ gục và không có mạng hỗ trợ, thì tôi đoán Việt Anh ở thời điểm hiện tại anh ta mới hoàn thành xong cho mình đó là 3 món coi item mà thôi. Một tình huống có một nhịp nhảy trúng vào vị trí của Hisam, nhưng không có sát thương được nhồi thêm vào. Chúng ta vẫn đang thiếu sát thương nhiều quá. Chúng ta vẫn đang phải chờ sát thương đến từ vị trí của Việt Anh. Đấy, cũng đúng như những gì mà tôi nhận định, mới chỉ xong được 3 món trang bị trấn phái với lưỡi liềm, với lưỡi hán mòn cậy như ý, và kèm theo đó là cái kiếm diệt quỷ thôi. Việt Anh sẽ cần phải có thêm cho mình đó là cái súng ma năng nữa thì lúc này mới có thể bắn được. Và nếu như mà đánh theo cái thế trận như thế này thì rõ ràng chúng ta đang thấy được cái tầm quan trọng của con Akai trong tay của Todo nó như thế nào. Chính xác. Phải có Akai chúng ta mới giữ được thế trận, chứ với Genovia như thế này thì chúng ta đang đánh một cái thế lùi như thế này thì tôi nghĩ có khi đổi Genovia đổi sang thành vào vị trí của Basia có khi là nó sẽ dễ chơi hơn đấy. Đây là một trận đấu mà chúng ta phải nuôi tới 2 carry. Đúng rồi. Chấp nhận là phải mất thêm cho mình con lót nữa, và với con lót này thì khả dĩ nhất thì chúng ta vẫn phải đổi một đường lớn, tránh bị quét sạch để đối phương cố gắng end game sớm ở trong ván thi đấu này. Chênh lệch 7.000 tiền. Thật ra chênh lệch này thì nếu như đánh ở bên trong trụ thì chúng ta vẫn có thể có những mạng shutdown được. Thật ra thì trận này lại không có mạng shutdown, tại vì đối phương cũng chẳng chủ động giao tranh, đối phương đang muốn đẩy nhà. Không phải đối phương không chủ động giao tranh mà chúng ta thuần né. Chúng ta thuần né từ đầu ván thi đấu. Nhưng nếu thực ra thì nếu như thuần né, tôi vẫn nghĩ là một con bài tanker chống chịu sẽ ổn hơn so với con Châu. Chúng ta đang lấn cấn giữa việc mà sử dụng một bài bắt lẻ, và bây giờ thì đối phương đang cố gắng tràn vào. Và để xem nào, một pha thiên vân vạn biến đẹp tới từ dạ của Ngày. Lượng sát thương của chúng ta là có, nhưng bây giờ thì Leaton đang bị trúng cho mình. Đó là chiêu thức của chúng ta. Và đó là Nazana của Todo rồi. Nhưng chỉ còn lại đó là Ngọc Trạng và Việt Anh. Không có Việt Anh trong tình huống giao tranh vừa rồi. Chúng ta kéo ra rất nhiều máu của cả Hisam và kẻ Aton. Có lẽ rằng đối phương đã pick một hình rất tốt, và đây cũng là một trận đấu mà họ không mắc sai lầm lớn trong ván thi đấu trước. Và có lẽ là tỷ số sẽ được cân bằng là 1-1. Đội tuyển Malaysia họ đã có điều mình cần ở trong cặp thi đấu này. Vâng, rất đáng tiếc khi mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta cũng đã rất cố gắng để mà có thể kéo được về lên. Nhưng mà chúng ta đang thấy có một cái gọi là có một cái điều nó hơi nghịch lý ở đây. Đấy chính là chúng ta né giao tranh để chúng ta kéo lết. Nhưng sau cùng thì bởi vì chúng ta lại không ép giao tranh được mà team bạn ăn hết mục tiêu lớn và họ đẩy thẳng vào nhà chúng ta, thì nó sẽ không tạo ra được cái chênh lệch về cái cơ chế tiền thưởng mục tiêu. Vì thế cho nên là ngưỡng sức mạnh của những cái vị tướng đội hình của chúng ta thăng tiến hơi chậm. Và cái thứ hai là chúng ta có thể nhận ra rất rõ được rằng là rõ ràng con Genovia trong tay của Todo ván thi đấu này thật ra không đóng góp được gì quá nhiều cả. Đúng. Bởi vì mất Akai, chúng ta thấy được có Akai nó sẽ làm cái câu chuyện rất khác. Nhưng với Genovia thì đồng ý là chúng ta đang đánh thế thủ, nhưng mà cái chất tướng con Genovia nó cũng là một cái chất tướng đánh mạnh ở đầu game ý. Chúng ta phải đánh được thì chúng ta lại né đi hết. Thật ra đây là một trận mà chúng ta đang phải cố gắng nuôi tới 2 mục tiêu quan trọng ở trong màn thi đấu này, tới từ cả Valia cùng với cả tôi vẫn nghĩ là con Valia cũng có thể thay bằng một con tướng mà nó chủ động hơn ở trong giai đoạn đầu game. Nhưng mà dù sao thì
cũng phải dành lời khen đội tuyển quốc gia Malaysia, bởi vì họ đánh rất tốt ván thi đấu này. Họ pick một đội hình có thể chủ động sớm ở trong tình huống giao tranh, và khi họ kiểm soát hết các mục tiêu lớn thì chúng ta cũng không tìm được bất kỳ một sai lầm nào tới từ đội hình của đội tuyển quốc gia Malaysia. Chúng ta thiếu đi một số quân bài để chia tách đội hình đối phương tốt, như là quân bài Akai trong ván thi đấu thứ hai. Hơi đáng tiếc, và dù sao thì đội tuyển quốc gia Malaysia trận này cũng phải nói rằng là khi họ đổi qua một số những vị tướng mà nó hợp meta hơn, như là con bài Suyu, thì họ cũng đã làm rất tốt. 5-0-2 tới từ Suyu ván thi đấu này, ra vào tốt tới từ Najan. Và đây là một trận đấu mà chúng ta cũng không cướp, trừ con rùa thứ ba thì chúng ta cũng không lấy được hai cái mục tiêu lớn ở trong dạng đầu game. Nói chung là cũng là một sự hơi thiếu rõ ràng trong việc mà chúng ta triển khai lối chơi. Và đội tuyển quốc gia Malaysia họ đã cân bằng tỷ số là 1-1, vẫn là một gương mặt rất tâm trạng tới từ Tấn Lâm. Và lúc này thì đội tuyển quốc gia Malaysia cũng tâm trạng không kém. Không sao cả, không sao cả. Bây giờ chúng ta vẫn còn mục tiêu ở trong cặp trận đấu này là thắng 2-1. Đấy chính là chúng ta giành được chiến thắng trước đội tuyển quốc gia Malaysia để mà khẳng định được vị thế của Mobile Legends Bang ở trên đấu trường quốc tế. Chúng ta đã làm được điều đó ở trong ván thi đấu đầu tiên, và bây giờ tất cả những gì chúng ta cần phải làm đó chính là chúng ta sẽ dồn hết tất cả những gì chúng ta có ở trong ván thi đấu tiếp theo để mà có thể đánh bại được đội tuyển quốc gia Malaysia. Còn kết quả sau cùng như thế nào, đó là cái câu chuyện chúng ta sẽ hạ hồi phân giải. Nói gì thì nói, đây vẫn là một giải đấu quá thành công. Chúng ta có một ván thắng trước đội tuyển quốc gia Philippines, một ván thắng trước đội tuyển quốc gia Malaysia, 2 trong số 3 đội tuyển mạnh nhất thế giới ở thời điểm tại, 2 trong số 3 đội tuyển nằm ở các khu vực mà có nền Mobile Legends Bang Esports mạnh nhất ở thời điểm hiện tại. Nhưng tôi nghĩ là lối chơi của chúng ta, thực ra ở trong giải đấu này đôi khi chúng ta hay có những sự lấn cấn nhá, về cái việc định hình lối chơi. Ở trận đấu vừa rồi thực ra thì pick con Valia thì tôi nghĩ là cũng được, nhưng nếu đã pick Valia thì tôi nghĩ là bộ đôi Univia và Châu trong giải đấu game chúng ta cần tổ chức tình huống ganh nhiều hơn. Có thể chúng ta đánh đổi nhưng chúng ta sẽ tạo không gian để cho Valia chúng ta được chơi. Nhưng trận vừa rồi cũng là một trận mà chúng ta đánh thuần thủ, một trận đấu đánh thuần phòng ngự, và đang là những phút trầm ngâm tới từ Việt Anh. Và map thi đấu thứ 3 trong trận đấu này sẽ là Broken Walls, đó là tường thành vụn vỡ. Và không biết sao nhưng tôi thấy cả hai đội đều đang ở trạng thái cực kỳ căng thẳng, kể cả đội tuyển quốc gia Malaysia lẫn cả đội tuyển quốc gia Việt Nam. Thật ra tôi nghĩ là cái suy nghĩ đến từ cả hai đội tuyển này vẫn sẽ là cái suy nghĩ theo thiên hướng bắt buộc phải thắng. Đúng. Ở trong cái cặp trận cuối cùng này. Cho nên là cái câu chuyện về hệ số, điểm số có lẽ là chưa phải là thứ mà họ đang nghĩ tới trong đầu. Chính xác là như vậy. Bên phía của Malaysia thì tôi nghĩ là họ bắt buộc phải thắng, không những là về điểm số mà còn phải về cái mục đích, gọi là họ đang có rất nhiều những cái lượng fan hâm mộ đến từ khu vực quốc gia của mình. Mà vấn đề ở đây là Malaysia họ đang rất tự tin rằng họ có thể dễ dàng đánh bại đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta với một tỷ số 2-0. Nhưng bây giờ họ mới là đội tuyển gỡ gạc lại được và đưa cái cặp trận đấu này về thế cân bằng, cho nên chắc chắn là fan hâm mộ đến từ quốc gia này sẽ không hài lòng với màn trình diễn của cả năm tuyển thủ đến từ đội tuyển quốc gia ở trong không chỉ là ngày thi đấu hôm nay đâu, mà nó đến từ xuyên suốt cả những trận đấu mà đội tuyển quốc gia Malaysia đã trải qua ở trong giai đoạn ASIAD năm 2026. Lúc ấy có xem lại lịch sử thi đấu thì đội tuyển quốc gia Malaysia còn thắng Indonesia 2-1 đấy. Và thật ra là họ cũng là một đội mà ở giải đấu này họ cũng có những cái lối đánh cũng tương đối khó chịu. Thắng những trận cần thắng mà thua những trận không nên thua, đúng không? Không nên thua. Và bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với phần ban pick. Đã có Phobius dành cho Tấn Lâm ở trong màn thi đấu này. Chúng ta cấm đi Basia, Akai cùng với Claude khi mà chúng ta là những người pick đầu tiên, và một sự lựa chọn từ hòa đến thắng ở được kinh nghiệm là thứ đội tuyển quốc gia Việt Nam mà chúng ta đưa ra. Vẫn cần phải hướng tới một chiến thắng 2-1, chứ bất kỳ một chiến thắng nào tại giải đấu quốc tế này cũng là một điều cực kỳ quan trọng. Và bởi vì có thể chúng ta không giành được tấm vé đến với ASIAD 2026, nhưng những thành tích quốc tế này sẽ nâng cái thành tích chung của chúng ta ở trên mặt bằng các giải đấu chính thức của Mobile Legends Bang. Và đây là một điều cực kỳ quan trọng, bởi vì nếu như chúng ta muốn có những suất đến thẳng với chung kết thế giới, những giải đấu quốc tế là nơi mà chúng ta phải thi đấu, không chỉ là thi đấu hay mà còn phải thi đấu nỗ lực hết mình để giành được kết quả cao nhất có thể. Lúc này thì Fedrin cùng với Pakito là những vị tướng đã được pick tới từ đội tuyển quốc gia Malaysia. Rajib là một trong những người chơi rất thích những quân bài đánh thiên về kỹ năng. Chúng ta có Atlas, có Guinevere, rất nhiều khống chế đến đội tuyển quốc gia Việt Nam ở trong phần ban pick của game thi đấu thứ 3 này. Lựa chọn một vị tướng Atlas để counter những chất tướng đánh ép giao tranh từ sớm, nó sẽ nhằm thẳng vào một cái lối chơi đấu sĩ đường vàng cũng như là ép đánh sớm đến từ bên phía của Malaysia. Bây giờ thì huấn luyện viên đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia sẽ cần phải nghĩ xem là mình có nên lựa chọn thêm những cái chất tướng tay gần nữa không. Tay ngắn nữa không, chính xác là tay ngắn nữa không, khi mà đã có Atlas kèm theo đó là Guinevere và cả Phobius ở trong ván thi đấu này.
lựa chọn forward để counter đi Harris nếu như bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia muốn lựa chọn luôn con Harris ở phase 1. Bởi vì vẫn còn đó là Harris. Đấy, nhưng mà vấn đề ở đây là với việc có sự xuất hiện của forward kèm theo đó là Atlas, thì câu chuyện ở đây sẽ là một cái thanh tẩy liệu có đủ hay không. Và bên phía thì Malaysia họ đã quyết định đưa ra lượt lựa chọn ở đây, đó là lấy God ở đứng giữa dành cho anh chàng Anma ở trong ván thi đấu này. Một vị tướng đánh tầm xa tương đối tốt với những chất tướng đánh cận chiến. Nhưng đội tuyển của Việt Nam của chúng ta cũng đang có những cái vị tướng mà có thể áp sát vào vị trí của những chất tướng tầm xa như God một cách rất dễ dàng nhá. Chúng ta có Atlas, chúng ta có Gedevia và chúng ta có những cái tình huống đu theo đến từ cái chu cuối của Forvius, những cái tình huống địa ngục truy hồn. Lượt cấm đến từ bên phía của đội tuyển Malaysia sẽ được triển khai ở phase 2. Đó là họ sẽ cấm đi lần lượt là Chu Xin kèm theo đó là Lilia. Trong khi đó thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta vẫn đang cân nhắc, có thể cân nhắc cấm nốt vào Harris ở trong ván thi đấu này. Bởi vì bên phía của đội tuyển quốc gia Malaysia sẽ là đội tuyển được chọn trước. Và lượt cấm ở đây của đội tuyển Việt Nam đó là Châu. Cũng hợp lý bởi vì đã lấy mất Atlas của họ rồi. Đúng rồi. Mà họ lại là đội tuyển pick đầu cho nên cấm luôn Châu để tránh một tình huống có Châu kết hợp với cả God tạo nên combo cực kỳ khó chịu ở giai đoạn đầu game. Chính xác như vậy, và để cho đối phương có thể chúng ta sẽ cấm luôn đi cả Glue ở trong cái lựa chọn này để đảm bảo là đối phương sẽ không có một con bài có thể combo tốt với God ở trong giai đoạn đầu game. Và vẫn đang là những sự tính toán rất kỹ lưỡng tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam. Điều đó cho thấy là quyết tâm của chúng ta vẫn là giành một chiến thắng, bất kể là cái vị trí thứ hạng chúng ta trên bảng xếp hạng như thế nào. Nhưng việc chúng ta cần phải nỗ lực chiến thắng từng trận. Thật ra trước giải đấu này tôi và bình luận viên Xuân Khánh cũng đã có trao đổi với nhau. Giải này thắng được trận nào? Hai trận đấy. Thật ra sau cái giải MCC Mekong vừa rồi thì chúng ta cũng đã có những cái suy nghĩ tương đối bi quan. Đấy, nhưng đến với vòng loại ASIAD nó là một câu chuyện hoàn toàn khác. Và thắng được trận nào ở thời điểm hiện tại là điều vô cùng tuyệt vời. Và chúng ta đã có 2 trận thắng trước đội tuyển quốc gia Lào và đội tuyển quốc gia Singapore. Và chúng ta lại có những ván thắng trước đội tuyển quốc gia Philippines và Malaysia. Và chúng ta cũng có những thế trận đánh nhìn coi được trước Indonesia và Campuchia. Tôi nghĩ là đây là một giải đấu quá thành công về mặt chuyên môn dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Rõ ràng bị cấm đi. Trong khi đó thì VIE đã bị cấm đi tới Malaysia. Rõ ràng là các bạn cần phải có một cái góc nhìn công tâm với đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Chúng ta không hề nằm ngửa trong giải đấu này khi mà phải đối đầu với những ông lớn. Chúng ta là một đối thủ cực kỳ khó chịu. Và chúng ta có thể nhìn thấy ở trong trận thi đấu này Malaysia rõ ràng họ cần phải bung ra một đội hình hết sức với những vị tướng cực kỳ thuận tay để mà có thể đánh bại được đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Và chưa chắc họ đã có thể làm được điều đó khi tỷ số lúc này đang là 1-1. Và chúng ta trước khi cấm đi Glue thì bên phía của Malaysia pick ngay cho mình đó là carry. Chúng ta đang có một đội hình counter team bạn rất mạnh, xin được nhắc lại với các bạn là như vậy. Chúng ta đang có Atlas, có Gedevia, có Forvius. Trong khi đó thì bên phía của Malaysia họ đang phải lựa chọn những đội hình xô vào để mà có thể ép giao tranh mạnh. Và họ cũng đang có một vị tướng kéo lết tương đối là cần nhiều đồ đến từ carry. Và bây giờ nếu như mà họ lựa chọn thêm một con tướng đảo đường theo thiên hướng xô vào thì với đội hình giao tranh tổng đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ là một vấn đề cực lớn nếu như Malaysia họ đánh ẩu ở trong ván thi đấu này. Lượt lựa chọn cuối cùng của đội tuyển Việt Nam của chúng ta đó là Kimi ở vị trí đường giữa trong tay của Văn Đạt. Lại một vị tướng để có thể tạo nên một combo dành cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Chính xác như vậy. Thật ra thì thêm một điểm nữa mà chúng ta được nhìn thấy tới đội hình đội tuyển quốc gia Việt Nam trong ván thi đấu này là cái lượng khống chế mà chúng ta có thể tạo ra, kể cả vị trí xạ thủ cũng là tương đối tốt. Và cái điều quan trọng là đây là một trận đấu mà chúng ta sẽ là những người chủ động ép giao tranh ở trong những tình huống mà chúng ta có lợi thế về mặt tầm nhìn, cùng với cả những vị tướng có thể đánh nhây ở trong giao tranh như là Forvius hay là Gedevia. Lựa chọn cuối cùng để xem là phía đội tuyển quốc gia Malaysia sẽ đưa ra những sự lựa chọn như thế nào ở trong cái ván thi đấu này, ở trong trận thi đấu này. Như vậy đó là Beric, và khi đã mất đi God, mất đi Châu, chỉ còn lại đó là Beric để thực hiện câu kéo dành cho God. Tuy nhiên thì Beric lại không phải là một vấn đề với các vị tướng tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam, nhưng nó sẽ là vấn đề dành cho Kimi. Kimi khi đánh ở Beric, cái khả năng kích hoạt ở dây gai Beric là tương đối nhiều, và cái lượng phản sát thương lại trong giai đoạn đầu game cũng là tương đối khó chịu, và có lẽ là Văn Đạt sẽ cần phải chú ý. Thật ra tại VMC cùng với các giải đấu thì Văn Đạt cũng sử dụng Kimi là tương đối nhiều, và liệu rằng đây có phải là một ván đấu mà thành công dành cho đội quốc gia Việt Nam hay không? Tính ra nhá, nếu như mà chúng ta thắng trận này 2-1, chúng ta có tận 3 trận thắng. Đúng rồi. Ở trước 7 đối thủ. Thế là đẹp rồi. Và đây là một đối thủ khó chịu. Nhắc lại một chút, kể cả cái trận đấu mà chúng ta phải thua Myanmar, chúng ta thua Myanmar 0-2, nhưng đó là một trận đấu mà Myanmar không đè được chúng ta về mặt kỹ năng cá nhân. Họ phải sử dụng
bài đánh chiến lược mà họ đã sử dụng tại chung kết thế giới. Một bài đánh mà ngay cả team spirit khi đụng độ với họ còn phải choáng váng. Và rõ ràng là tôi nghĩ là sau giải đấu này thì các đối thủ cũng sẽ có những sự tôn trọng dành cho đội tuyển Việt Nam rất nhiều khi mà cái tên Việt Nam xuất hiện ở trong những giải đấu quốc tế tiếp theo. Vâng. Chúng ta đã không còn là một đối thủ dễ bị bắt nạt, không còn một đối thủ mà đối phương coi là đối mềm ở trong giải đấu nữa. Ama đang bị gây áp lực là rất nhiều và Văn Đạt tiếp tục gây áp lực vào vị trí của Hisam. Vâng, sải tay dài của con bài Kimi nó đang giúp cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta có được một thế đẩy lính nhanh hơn so với đối thủ ở giai đoạn đầu game. Rồi, bây giờ chúng ta cần phải tập trung chơi game thôi. Truy cuối làm bố, Việt Nam ơi, chúng ta sẽ cùng cố lên nào. Nhưng mà vừa nói xong thì Việt Anh đường trên đang hơi gặp một chút nguy hiểm. Khi mà mặc dù đã có cho mình cái phép bổ trợ phần chân được bật lên, nhưng mà Ethan đã xử lý tốt. Có lẽ là đến từ một tình huống ném chiêu 1 phi tiêu bóng ma tốt để lấy đi một lượng máu tương đối lớn đến từ Malaysia. Trong khi đó thì ở khu vực đường giữa vẫn đang ưu tiên dọn lính đến từ bộ đôi, đó là Kimi và kèm theo đó là Atlas. Nhưng lúc này đây thì đội tuyển Việt Nam chúng ta đang di chuyển ra Isan thấm máu rồi và chiến công đầu dành cho Tô Đồ ở trong ván thi đấu này. Phải thế, chúng ta ép giao tranh ở trong một tình huống mà làm tốt. Trận đấu trước là một trận đấu mà Todo tập trung đánh Winnipia, nhưng chúng ta tập trung vào một tình huống cố gắng đè vào 4 trước và chúng ta bỏ lỡ một thời cơ có thể đánh ở khu vực đường giữa. Mà chính đó là một tình huống mà Tô Mỡ cũng đã có nhấn mạnh là hơi tiếc là chúng ta lại không quyết định theo đuổi giao tranh. Bây giờ thì đã có cho mình một chút lợi thế trong trận đấu game dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Ngọc Trạng di chuyển về khu vực đường kinh nghiệm, chúng ta có đường vàng, chúng ta có thể tổ chức một tình huống đánh vào vị trí của Carrier. Carry sẽ có thể mất đi cho mình đó là cái không, như vậy là Ngọc Trạng chỉ lấy tầm nhìn vào Ethan thôi. Bởi vì Việt Anh vẫn đang giữ một thế farm là tương đối thấp. Lại có một pha giao tranh của đường giữa hay chẳng. Lúc này thì vẫn đang là những tình huống đánh tương đối chủ động tới đến Ngọc Trạng. Và chúng ta gây được sát thương, nhưng Văn Đạt ui, con gót này sát thương của nó cứ lỗi sao ấy. Sát thương rất lỗi đến từ tôi cũng có sử dụng gót trong mùa vừa rồi. Mà khoan đã. Nhưng bây giờ thì quay trở lại khi mà chúng ta đang cố gắng kiểm soát được cho mình đó là con rùa. Sẽ có mình con rùa. Todo nhảy vào nhưng trượt rút về ngay. Về thôi. Razip anh ta cũng không quá mạo hiểm ở trong tình huống lava vừa rồi. Vâng, một cú nhảy lọt 3 thành viên đến từ bên phía của Todo. Phát đấy tôi nhìn cũng hơi giật mình. Trong khi đó thì đường trên Việt Anh vẫn đang cố gắng để lấy về một chút máu đến từ bên phía của Kerry, nhưng lúc này thì Việt Anh cần phải lùi về bởi vì Beric trong tay của Hisam đang lên. Trong khi đó thì chúng ta lại dồn xuống đường dưới. Đường trên có lẽ là Ethan sẽ không được ghé thăm đến từ Ngọc Trạng đâu, bởi vì đây là một con Kerry cầm cho mình đó là cái thanh tẩy. Nhưng ôi, Việt Anh lùi được về. Việt Anh bị thọt quá nhở. Việt Anh đang chưa có được level 4 này. Mặc thọt dù gần là một level. mình có rùa nhưng mà như vậy là Việt Anh thọt 2 đợt lính, hai con xe. Chúng ta mất khoảng 2 con xe, Việt Anh chênh 500 tiền. Đúng 2 đợt lính luôn, 222 tiền một đợt lính mà. Và đấy, lại quay trở lại nói với câu chuyện con gót, thì cái con gót này các bạn đừng chủ quan với nó nhá. Con này cái sát thương ma năng xuất kích của nó, ma năng huyền bí của nó rất là kinh khủng. Ma năng xuất kích ở chiều của pha xa. Cái ma năng huyền bí của nó sát thương nhiều lúc tôi cũng không giải thích được. Cảm giác như là chúng ta vẫn còn một chút máu đúng không? Nhưng sau đó máu ta nó bị tụt rất nhanh đúng không? Và thực sự đây là một vị tướng mà tương đối phức tạp. Để chúng ta có thể căn chỉnh sát thương này, tốt nhất là bị nó chiếu đèn đi, tốc biến đi cho nó nhanh. Các bạn nên thấy gót chiếu đèn, một là các bạn nên buông điện thoại, và cái thứ hai là các bạn chạy được thì các bạn cứ chạy thôi. Chứ và các là bạn có ai mà lao vào áp chế được nó thì vào. Không, cũng đúng nhưng mà hơi khó. Trong khi đó, đúng rồi, trong khi đó thì ở đường trên thì Việt Anh lúc này đã có anh già Ngọc Trạng lên rồi, tuyệt vời quá. Chúng ta đang cần đầu tư thêm tài nguyên để giúp cho Việt Anh dễ thở hơn. Nhưng trong khi đó thì ở khu vực đường dưới, Tấn Lâm đang bị tìm kiếm, Tấn Lâm lại bị sấy đèn. Ui, Todo đã rất nỗ lực nhưng Anma đánh tập trung quá, nhưng vẫn có lẽ đạt vào lên từ vị trí của Todo. Đổi người đi đường kinh nghiệm, chúng ta đổi thêm cả người chơi đi rừng Todo không về được. Tình huống xong phải kể đến một pha xuất sắc đến từ Amma. Anh ta sấy vào vị trí của Tấn Lâm, nhưng anh ta lại còn tỉnh đến cái mức giữ tốc biến để tránh đi hất tung đến từ Genevieve trong tay của Todo. Trong khi đó thì ở đường trên chúng ta đã bắt được Ethan tốc biến lên đến vị trí của Văn Đạt hơn, chính xác hơn là Văn Đạt. Chúng ta mất 2 người đường dưới nhưng chúng ta có được một mạng ở đường trên, vốn là cái đường quan trọng nhất. Tình huống vừa rồi Ethan anh ta dùng cái thanh tẩy sớm và Ngọc anh ta bị giật mình. Đúng rồi, và Ngọc Trạng quyết định là chờ đến khi hết hiệu thanh tẩy thì mới xích đối phương lại. Và điều đó khiến chúng ta mới bị kẹt lại, nhưng mà đang xuất kích đang được xả ra, sát thương đau quá. Chúng ta dùng sát thương được. Đó là sát thương ngược đấy, chúng ta Việt Anh được bắn. Amma phải nấp trong bụi khi mà thời gian hồi chiều gót không cho phép anh ta lao ra combo. Chúng ta có mình đó là con rùa. Hay luôn. Và đó là mạ gục dành cho Todo. Cái vấn đề ở đây là đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang có 2 nguồn sát thương, cả vật lý cả phép thuật cực kỳ khó chịu, mà nếu như bên phía của Malaysia không tìm được
thì họ dễ đi lắm. Mà lúc này Hisa mới mạng thứ 5 dành cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Vẫn đang đánh rất tay, chúng ta không có một chút nào sự nao núng. Và bây giờ thì Todo đang là người bị tấn công, dồn sát thương, nhưng lượng dồn sát thương tới Rajip là không đủ. Và chúng ta tiếp tục đánh sâu vào bên trong trụ. Không biết là máu trụ còn nhiều hay không. Ôi, còn tương đối nhiều. Khá nhiều đấy. Thôi được rồi, bây giờ sẽ cần để cho Việt Anh có thể farm bù trong giai đoạn đầu game. Tiếc quá 3 tình huống giao tranh vừa rồi Việt Anh lại không ăn được cho mình, đó là mạng Cùng nào. Đáng lẽ ăn được 1-2 mạng thì có lẽ là ăn một mạng thôi, có lẽ là rất thơm rồi. Không sao, Việt Anh bây giờ đang hơi cosplay Batman một tí thôi. Nhưng mà về cơ bản có mạng hỗ trợ và dễ thở hơn là được rồi. Lúc này chúng ta đang dùng sát thương vào. Đó là Untitled combo đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Sao đây bạn đếm số. Và lúc này Văn Đạt đang được bắn double kill đến từ Todo. Và lúc này chúng ta đang chạy lên. Hút không được Ethan tấp máu, nhưng đó là quá đủ dành cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta rồi. Sẽ có trụ đường trên dành cho Việt Anh ở trong ván thi đấu này. Sẽ có trụ đường giữa dành cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta ở trong ván thi đấu này. Và Malaysia, họ đang cực kỳ khủng hoảng rồi. Chính xác như vậy, đội hình của Malaysia tập trung đánh quanh gót. Nhưng đây không phải là một trận đấu mà Amma sấy thành công. Tiếc cho Amma từ đầu đến giờ sấy rất đẹp nhưng lại không ăn được mạng nào. Những người đồng đội anh ta tay quá to. 3 tình huống mà anh ta được sấy đẹp có mạng hạ gục thì thế nào nó lại rơi hết vào tay của Rajip. Và bây giờ thì Rajip anh ta phải đi trốn khi mà cái trụ của đường dưới anh ta bị gây áp lực. Và một trận đấu đôi khi nhá, mạng hạ gục rơi vào tay không đúng người nó lại không phải là một điều hay. Chưa chắc đã hay đâu. Và chúng ta sẽ kiểm soát nốt con rùa thứ 3 trong ván thi đấu này. Đối phương buộc chỉ có thể kiểm soát khu vực trụ đường trên để có thể gọi là giữ lại được một chút lợi thế. Nhưng với con rùa thứ 3 này thì tôi nghĩ rằng là lượng tiền chênh lệch của chúng ta sẽ là đủ ổn. Và bây giờ lúc mà Melissa của Việt Anh sẽ bắt đầu có mình một lượng sát thương đầu ra là đủ ổn. Đã có mình đó là cơm diệt quỷ. Văn Đạt tự tin Thiên phạt kiếm vào. Kiếm bây giờ là được ăn cả ngã về không, thì tôi nghĩ là phần được sẽ là phần trăm lớn hơn ở trong những tình huống giao tranh tiếp theo của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Cái vấn đề là cái cơ hội được bắn của Văn Đạt và Việt Anh là rất nhiều, vì ngoại trừ carry trong tay của Ethan ra, 4 người chơi còn lại đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia không ai cầm thanh tẩy cả. Và chỉ cần một pha gấp đẹp đến từ vị trí của Ngọc Trạng, sau đó là lễ đàn Violet tốt đến từ Todo, thì Việt Anh có thể thoải mái được bắn, Văn Đạt có thể thoải mái được bắn. Và quan trọng nhất là ở trong ván thi đấu này là gì? Rajip anh ta sẽ không dám đánh láo, vì con Kimmy sẽ cao tờ đi con Paquito này. Chỉ cần một nhịp chói chuẩn thôi, nó sẽ phế đi cái chiêu thứ 3 được cường hóa. Và lúc này đây thì gấp luôn đây chỉ của Ngọc Trạng đánh hơi liều nhở. Chúng ta phải cẩn thận, sấy sẽ mê cái được sấy. Tuyến sau Nazam đang bọc và Ngọc Trạng thấp máu, nhưng chúng ta có được mạng của Hisam. Chúng ta cần phải cố gắng lùi về. Văn Đạt vẫn đang sấy, Văn Đạt vẫn đang bắn. Tấn Lâm đang giữ vị trí dành cho người chơi đồng đội của mình, nhưng Rajip có được mạng mega kill, không sao, chúng ta lùi được về. Rajip đuổi là bạn lên bạn điểm số này. Đã đổ tiên phạt đến từ Tấn Lâm. Tấn Lâm đang muốn nổ phát thứ 2. Trong khi đó thì đường trên Todo đến quét 4 người đến từ bên phía của Malaysia, và đội tuyển Việt Nam của chúng ta lại thắng trong tình huống giao tranh vừa xong. Và chính xác là 3, nhưng bây giờ chúng ta đang muốn có mạng thứ 4. Về đi bạn ơi, đừng tham. Tình huống đó là tình huống mà phía Malaysia cũng biết được rằng Văn Đạt có thiên phạt kiếm, cố gắng ở lại để tanh cơn, còn bắn tới từ Văn Đạt. Bài học ở đây là gì? Đừng bao giờ đuổi theo con Kimmy. Đúng rồi. Một bài học rất nhãn tiền là đừng bao giờ đuổi theo con Kimmy nếu bạn tay ngắn. Và Rajip đã có một bài học quả báo nhãn tiền ngay lập tức. Vừa nói xong, Tô Mỡ vừa nói xong. Nhưng mà tiếc là thần dòng cái cảm của Tô Mỡ thì không thể đến được với đội tuyển quốc gia Malaysia vì người ta đâu có biết tiếng Việt. Và rõ ràng là khi mà bình luận viên Xuân Khánh vừa cảnh báo về việc là Paquito có thể bị kéo mạng thì ngay lập tức thiên phạt kiếm một Văn Đạt nổ. Và chúng ta có được mình mạng shutdown cực kỳ quan trọng. Ngọc Trạng tiếp tục lao ra. Mà về lết chúng ta khỏe hơn, chúng ta có 2 xạ thủ. Chúng ta có 2 xạ thủ và chúng ta cũng có được mình một đảo đường mạnh hơn so với đối phương vào giai đoạn cuối game. Bây giờ thì một đạn kéo xung lực, chúng ta đã hoàn thành được việc kiểm soát cho mình mục tiêu lớn tiếp theo, đó có đầu tiên ở ván thi đấu này. Paquito thực hiện việc đẩy đường dưới, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể rút về một cách dễ dàng. Nazan đang là một pha quyết tâm tấn công đối phương, trên tình cảm không có vấn đề gì với Melissa. Và bây giờ chúng ta cắp luôn ném một đồ về. Không còn thiên bạn tình đi cảm rồi thì lấy gì ra để mà đòi trả sát thương. Và đó là mạ gục thứ 12 cho đội tuyển quốc gia Việt Nam ở trong ván thi đấu này. Còn nó sẽ tiến vào một đường dưới và chúng ta đang đánh ở một tình trạng rất tốt. Ui, đó là một pha combo hoàn hảo. Nhưng Tấn Lâm vẫn đang lao vào đeo nguy hồn.
gọi tên tên chơi của đội tuyển quốc gia Malaysia. Iton là người bị nằm xuống. Sam Đạn kéo xúc lực. Tấn Lâm, một pha đạn kéo xúc lực cản đối phương về. Chúng ta sẽ lấy được cho mình đó là trụ khu vực đường trên. Và con lót vẫn còn con lót nha. Nếu mà chúng ta macro đủ tốt thì vẫn có thể di chuyển xuống để dắt con lót này đi theo vào trụ khu vực đường dưới. Ít nhất là toàn bộ dàn trụ ngoài đến từ đội tuyển quốc gia Malaysia đã bị mất bằng sạch. Bây giờ thì các bạn fan hâm mộ ơi, các bạn đang có hai lựa chọn để chọn ở trong trận đấu này. Một là Việt Nam của chúng ta đánh hay và hai là Malaysia đánh kém hơn đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Và chắc chắn là ở trong ván thi đấu này chúng ta đánh hay hơn rất nhiều rồi. Chính xác. Giai đoạn late game không có cửa để cho Malaysia có thể được chơi, bởi vì kể cả là về giao tranh tổng cũng như là đánh đơn lẻ 3 người thì đội tuyển Malaysia với đội hình này họ đều đánh yếu hơn rất nhiều. Và bây giờ thì chúng ta chỉ cần đánh cẩn thận mà thôi. Tình huống trước đó là một tình huống mà tôi đánh giá là bên phía của đội tuyển Việt Nam của chúng ta đánh hơi liều nhá. Chúng ta lao vào chết bụng rồi với một con Beric và chúng ta gần như là đã mất đi hai con tanker, nhưng rất may là Việt Anh và kèm theo đó là Văn Đạt đều đã bắn được một con Kimi với KDA 307 và một con Melissa trong tay của Việt Anh với KDA 117. Không quan trọng về KDA nữa, chỉ cần late game full đồ tầm này mà ai ăn cũng được. Thật ra trận này khá cay cho Amma là bởi vì anh ta sấy rất đẹp nên combo họ rất chuẩn chỉnh. Nhưng tiếc là mạng hoặc là rơi vào tay người khác hoặc là anh ta thiếu đi một chút sát thương. Giá nhưng mà Amma anh ta nghĩ bằng cách nào đó anh ta lên thiên phạt kiếm đầu tiên thì giờ này có lẽ là cái lối chơi của đội tuyển Malaysia nó đã được vận hành tốt. Đây là một cái nghịch lý của những pháp sư đường giữa là chúng ta là người đóng góp sát thương nhiều nhất, nhưng cái phần thưởng của chúng ta nhận được đôi khi nó là phần thưởng ít nhất. Và chính bởi vì phía của đội tuyển Malaysia pick một đội hình với Beleric với con bài Fedrin để hầu cho đó là Amma. Sát thương gây giảm Amma rất khủng khiếp nhưng anh ta chỉ ăn được một mạng từ đầu ván thi đấu đến giờ. Cái vấn đề là cũng có một cái nghịch lý mà tôi muốn chia sẻ thêm với anh Sơn Hải, đấy là sát thương không quy đổi ra tiền được. Đấy, khổ lắm. Chỉ có tiền quy đổi đưa ra sát thương thôi. Đúng rồi, chỉ có tiền cũng giúp các bạn xanh thôi chứ sát thương không giúp các bạn xanh đầu. Lúc này thì Ngọc Trạng là một team bằng Ethan. Đây sẽ là tình huống mà ôi chúng ta cần phải lùi về. Đã có khóa kép được bật lên đến từ vị trí carry. Lúc này thì Ngọc Trạng cần phải lưu tâm đến những cái tình huống lao vào nhá. Tôi nghĩ hoàn toàn có thể cân nhắc để lên những cái món trang bị thủ. Và lúc này tôi nghĩ là anh chàng Ngọc Trạng chỉ cần quan tâm đến Ethan mà thôi. Bởi vì Ethan lúc này sẽ là nguồn sát thương chính. Ethan và Anma. Nhưng rất may tình huống ở trong chúng ta không mất đi thành viên nào cả. Vẫn cần phải chơi rất tập trung đội tuyển Việt Nam ơi. Chúng ta đang chỉ có lợi thế thôi, chúng ta chưa thắng luôn đâu. Và lúc này đây thì chúng ta đang dụ đối thủ để ra lấy cho mình đó là cái con lót này. Nazan có mặt ở đây nhưng anh ta không dám ra, Hisam cũng không dám đi đầu. Ngọc Trạng có mặt ở đây rồi, chúng ta sẽ có cho mình đó là con lót một cách rất dễ dàng và chúng ta có thể đánh được ulti luôn đến từ vị trí của Hisam. Hisam lên bảng đếm số, một tình huống ulti đẹp đến từ Beric nhưng không giải quyết được vấn đề gì cả. Chúng ta lao vào hủy diệt Malaysia và chúng ta đang có thể hướng đến một trận thắng đầu tiên trước một quốc gia có nền MPL lớn trên thế giới. Chính xác như vậy, nếu như chúng ta giành được chiến thắng 2-1 ở trong cặp thi đấu này, đây là một chiến thắng lịch sử khi chúng ta đánh bại một đội tuyển quốc gia sở hữu một trong 3 giải MPL lớn nhất thế giới. Rồi. Nào bình tĩnh nào, còn lại Papito, còn lại Amma họ ở hai cánh. Melissa đánh nhà đi thôi, đánh nhà thôi. Chúng ta hết lính mất rồi. Cái phát này hơi ra mạng nhiều. Sao đội tuyển Việt Nam có thể trêu đùa với trái tim của Hân gần nghìn người xem giải như thế này nhờ. Lúc này Tấn Lâm giữ lại, Tấn Lâm cũng về được không? Tấn Lâm ơi, quay trở lại những điều chúng ta không rút ra được và có thể mất thêm sẽ không mất Ngọc Trạng khi mà vẫn còn lại cái tách ra. Ui, nếu mà tình huống đó chúng ta đợi con lót thì sao? Sao chúng ta lại không đợi con lót? Không sao, vẫn còn lại đó là Văn Đạt rất khỏe ở khu vực đường giữa và chúng ta lại cố gắng quay trở lại lần thứ hai. Đối phương vẫn chưa có Amma chưa ra và bây giờ thì đó là một bên một chiêu cuối và chưa được thì con lót clear nhanh quá. Và có lẽ là Iton anh ta vẫn đủ lượng sát thương, ta quay trở lại đánh lấy trụ đường giữa rồi. Thôi lại rút về thôi. Tầm này mạnh hơn hẳn rồi mà. Đúng rồi, chúng ta cứ bình tĩnh thôi. 10.000 tiền. Tiếc quá. Không sao. Không sao. Đánh không có gì tiếc cả. Không có gì tiếc cả. Vẫn đúng bài. Đúng rồi. Đánh như thế này thì fan hâm mộ của Malaysia họ mới bực mình. Đúng. Bởi vì họ không nghĩ rằng là đội tuyển họ yêu lại có được cho mình một cái trận đấu nó bạc nhược đến như thế này. Không, họ đánh hay. Việt Nam mình đánh hay hơn chứ không có bạc nhược gì ở đây cả. Không có bạc nhược, đây là đội tuyển quốc gia của Malaysia, một trong 3 nền Mobile Legends vàng mạnh nhất thế giới. Và họ cũng là những người đã có những trận đấu. Đội tuyển quốc gia Malaysia họ thắng đội tuyển quốc gia Indonesia ở trong cuộc đối đầu tay đôi giữa hai đội tuyển này trong vòng loại. Và chúng ta đang đứng trước cơ hội để giành một chiến thắng trong một cặp BO3. Đây sẽ là một chiến tích lịch sử
Và tôi đã cứ nghĩ rằng là anh Rigaki nên để những cái câu đúng đấy rồi, để sau đúng rồi. Chứ chúng ta vẫn cần phải tiết chế lại. Không, thật ra là hành trình của đội tuyển Việt Nam của Đúng chúng rồi. ta ở Đến trong thời giải đấu điểm này, hiện tại, hiện đến tại trận là đấu cuối cùng này là quá tuyệt vời có rồi. thể được đánh giá là đã lập được rất nhiều kỷ lục rồi. Nhưng mà Trạng lúc này cần gặp, ôi, hai ulti đầu tư rất nhiều chiêu cuối vào Trạng. Trạng Vẫn chạy được. ui, vẫn còn cái khiên, vẫn vẫn chạy còn được. khiên. Trạng vẫn còn khiên, chỉ mất đi cái tốc biến Đúng thôi. Chúng ta phải mất đi tốc biến Cái thôi. khiên quan trọng hơn cái tốc biến. Chính xác. Và chúng ta sẽ set up cho tình huống unlock tiếp theo trong màn thi đấu này. Văn Đạt đang tấn công vào Hisam và kéo được một lượng Chờ máu lót tương đối thôi. đáng kể. Chờ Bây lót giờ thôi. chúng ta sẽ chờ lót và Todo đang đợi trong bụi này, đang đợi Iton này. Iton này đi ra đường đi. Nhưng mà có lẽ là anh ta sẽ không đi ra đường ở thời điểm hiện tại đâu. Anh ta cũng đang nấp ở trong bụi, anh ta cần phải che đi cái tầm nhìn của mình. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện một tình huống unlock. Đánh lên trên. Đang là một tình huống hất tung được vào vị trí của đó là Nazan. Nazan đã bị dồn sát thương vào. Nazan đột tử ở trong của chúng ta và đang đánh, và đó là lấy cầm mạng của Iton luôn, và đó là một pha mana quyền bí Vô địch rồi. và chỉ lấy được đó là một mình vị trí của Todo. Endgame rồi. Chúng ta sẽ endgame ở trong tình huống này và không thể khác được khi mà chúng ta dẫn được Vĩnh một đường giữa vào. Đối phương chỉ có lại Ama và Razit, hai vị trí không thể có khả năng chống chịu, và chúng ta sẽ đẩy vào Việt Anh ơi, lần này thì đánh nhà đi thôi. Không sao, đánh người luôn. Ama Quét sai lấy được nhà chính của đối phương và chính thức giành chiến thắng 2-1 trước đội tuyển quốc gia Malaysia. Chúng ta đánh bại Malaysia ở trong một cặp trận BO3 cực sâu phẳng. Và đến thời điểm hiện tại thì xếp trên cương vị là giải đấu cấp độ quốc gia, Malaysia thất bại hoàn toàn khi đối đầu với đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Chính xác. Còn như vậy. câu chuyện là ở đây đội tuyển nào đi tiếp nó sẽ là câu chuyện Với về tôi phía sau. điều đấy không còn Với quan chúng trọng tôi nữa. điều đấy không còn quan trọng, mà ở thời điểm hiện tại những chàng trai của chúng ta Việt Anh, Ngọc Trạng, Văn Đạt, Todo và Tấn Lâm đã làm quá tốt rồi. Một ngày thi đấu đầy tuyệt vời. Chính ra tôi nghĩ thắng 2-0 không hay bằng thắng 2-1 đâu. Cảm xúc hơn. Cảm xúc hơn. Và một trận đấu mà đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta lại đưa ra một bài đánh cực kỳ hợp lý ở trong trận đầu game. Và cho dù là Malaysia đưa ra một đội hình rất meta ở thời điểm hiện tại nhá, nhưng cách mà họ vận hành và những... Thật ra thì tôi không nghĩ là Malaysia họ sai lầm. Đây là một trận đấu mà Malaysia vẫn đánh hay. Những tình huống họ combo với Beric God cùng với cả Fetrin vẫn là chuẩn chỉnh. Vẫn là chuẩn chỉnh. Họ thu hút được sát thương. Chỉ tiếc cho Ama là trận này vận đen của anh ta đã tới. Mâu thuẫn, cái nghịch lý muôn thuở của Pháp Sư đường giữa đóng góp nhiều nhưng không chuyển hóa được thành mạng hạ gục và tiền, đã khiến cho họ đã bị hụt hơi ở trong giai đoạn đầu game. Và ngược lại chúng ta lại đánh quá hay. Kimmy MVP of the game 10-08. Một trận đấu mà tôi nghĩ rằng kênh chat của đội tuyển quốc gia Malaysia, kênh chat của MPL Malaysia ở thời điểm hiện tại sẽ nhắc tên đội tuyển quốc gia Việt Nam rất nhiều. Vâng, chính xác là như vậy. Chúng ta sẽ cùng điểm lại một chút về hành trình của đội tuyển Việt Nam của chúng ta ở trong khuôn khổ vòng loại của ASIAD. Chúng ta thắng Singapore 2-0, chúng ta thắng Lào 2-0, chúng ta thắng được Philippines một game, chúng ta đánh bại Malaysia với tỷ số là 2-1, và như vậy đã là quá tuyệt vời rồi. Còn thông tin chi tiết về việc đội tuyển Việt Nam của chúng ta có được đi tiếp hay không, chúng tôi sẽ cập nhật đến cho các bạn sau. Còn bây giờ, chúng ta sẽ cùng nghỉ ngơi trong ít phút trước khi mà đến với diễn biến ở trong ván thi đấu tiếp theo.
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are fated to wither. I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor.
so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hinata? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Vâng, xin chào các bạn đã quay trở lại đối với buổi bình luận trực tiếp vòng loại ASIAD của Mobile Legends Bang tại khu vực Đông Nam Á. Và bây giờ trước mắt của chúng ta chỉ còn lại một cặp trận đấu nữa thôi. Một cặp trận đấu để mà có thể khép loại tôi xin lỗi, để mà có thể khép lại vòng loại của ASIAD năm 2026 của tựa game Mobile Legends Bang của chúng ta ở hạng mục khu vực Đông Nam Á. Đó là cuộc so tài giữa đội tuyển Indonesia đối đầu với cả Campuchia. Và để mà nhập cuộc vào trong cặp trận đấu này thì cả hai đội đang tiến đến với trận đấu cuối cùng này với một cương vị rất khác, mặc dù cả hai đội tuyển này đều đã có cho mình tấm vé đến với Nhật Bản rồi. Đúng là như vậy, đây sẽ trận đấu mang tính thủ tục mà thôi, và họ sẽ cố gắng hết mình làm sao để có thể là duy trì được cái phong độ cũng như là cái sự uy tín trong cộng đồng, chứ đừng như đội tuyển nào đó vừa mới thua trước Việt Nam. Chắc chắn là fan của họ ở trong nước sẽ là cực kỳ thất vọng về điều đó. Đó chính là đội tuyển của Sengo Red Giant, nhưng theo thể thức là không trọn vẹn mà thôi. Và thực sự đó cũng là một tin vui cho chúng ta khi mà Việt Nam đã có thể phần nào để lại dấu ấn rất lớn cho các người hâm mộ của Việt Nam. Và quay trở lại với cả trận đấu chính của chúng ta sắp tới sẽ là Indonesia đối đầu với cả Cambodia. Thì đây sẽ là một cặp thi đấu có thể nói là đang xoay vần. Trước đó thì team Philippines đã thắng được trước Indo thì lại bây giờ đấu với cả Campuchia, và Campuchia thì thắng được Philippines rồi. Và nếu như mà Indo thắng được Campuchia nữa thì sẽ là một cái vòng tròn luẩn quẩn, và đội tuyển này họ sẽ có một cái mối duyên nợ và cần phải xử lý ở trong cái vòng tiếp theo vào tháng 11 sắp tới tại khu vực Nhật Bản. Nhưng đó cũng chỉ là câu chuyện mà chúng ta nói vui mà thôi, chứ còn thật sự thì đội tuyển nào thắng cũng sẽ đều có được tấm vé như anh Xuân Khánh cũng đã chia sẻ, và họ chỉ là làm sao để có thể bảo toàn được cái danh dự của mình. Và hiện tại là đội tuyển của Indonesia với 5 cái tên: Linh Arai đường vàng, Alexander đảo đường giữ ở Davin, Afan cho đường rừng cùng với cả Seoki được kinh nghiệm. Những cái tên cũng không có gì thay đổi cả. Tính từ đầu giải tới giờ thì các đội tuyển gần như là không có bất kỳ sự thay người nào quá thay đổi lớn. Và phía của Campuchia tôi nghĩ rằng cũng là như thế thôi, vẫn sẽ là năm anh chàng đang có phong độ tốt nhất, bởi vì cái việc thay người nó cũng ảnh hưởng khá lớn tới cái phong độ chiến đấu của họ. Một cái sự ăn nhập và liên kết giữa năm người chơi được rèn rũa qua các trận đấu nó đang là một cái điều mà họ cần phải bảo toàn. Thật ra thì để mà nói về cái việc thay người thì có lẽ là ở thời điểm hiện tại chỉ có một trường hợp cá biệt đến từ đội tuyển Philippines, là họ thay về vị trí người chơi đi đường vàng mà thôi. Đã có một cái trận đấu mà họ thay anh chàng Viana, tức là Teddy QT đấy, để thay thế cho Kelra. Tôi xin lỗi, ngược lại, Kelra đã thay thế cho Teddy QT Viana ở trong một cặp trận đấu. Và sau đó thì họ không có thay đổi gì cả, và họ sẽ thay người trở lại. Vẫn là Viana thi đấu, vẫn là một team Liquid Philippines thôi. Và đây là layup đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Campuchia với Phan Vin ở vị trí đi đường vàng, Audum đảo đường, Chan Bakara ở vị trí đi đường giữa, Chan Davan ở vị trí đi rừng, và Meng Kong ở vị trí đi đường kinh nghiệm. Một layup được tạo nên đến từ cơ sở là đội tuyển Seoul Gaming, một đội tuyển cũng rất là mạnh đến từ bên phía của quốc gia Campuchia. Và bây giờ chúng ta đang thấy những gương mặt cũng khá là mệt mỏi, cũng đã là một ngày dài thi đấu rồi. Nhưng với cá nhân tôi mà nói thì ở trong khuôn khổ vòng loại của ASIAD năm 2026 thì Campuchia đang có được cho mình một cái giải đấu tương đối thành công nhá. Hay có thể nói là họ đang rất thành công. Họ đánh bại mọi đối thủ mà họ đối đầu tính cho đến thời điểm hiện tại. Họ gặp Phi, họ đánh bại Phi, họ gặp Myanmar, họ đánh bại Myanmar. Họ gặp các đội tuyển khác như là Singapore, Việt Nam hay là Lào, họ đều đánh bại hết. Và nếu như mà tôi nhìn không nhầm thì cái hệ số của đội tuyển Campuchia ở thời điểm hiện tại ở trên bảng xếp hạng là họ đang không thua, và họ chỉ cần thắng nốt Indonesia là họ có thể đòi lại được cái vị trí đầu bảng đến từ bên phía của Philippines. Đấy, tôi nhớ không nhầm là như vậy. Tất nhiên là như vậy là Campuchia thắng được cả Malaysia rồi. Nếu là không thua thì chứng tỏ là họ đã thắng được gần hết các đội tuyển mạnh nhất trên thế giới hiện tại. Trừ mỗi Indonesia là họ chưa đối đầu thôi. Đấy, hầu hết, và hiện tại là trận đấu cuối cùng. Nếu như họ có thể tiếp tục nối dài được cái chuỗi thắng đấy thì sẽ là một cái tương lai rất sáng dành cho nền esports của Campuchia, và sẽ được gọi là nhiều người chú trọng hơn, và chắc chắn là những lối chơi của Campuchia sẽ đâu đó sẽ mở ra một meta mới thì sao. Và đây là điều mà chúng ta cũng sẽ cần phải học hỏi, vì đây cũng là một cái tuyển trong khu vực gần đấy, so với chúng ta, và chúng ta sẽ có thể va chạm nhiều hơn ở trong các giải đấu sắp tới. Nhưng mà theo hiện tại thì khả năng cao là cũng không còn nhiều giải đấu kiểu như là khu vực nữa, anh Xuân Khánh nhỉ? Sắp tới thì sẽ có một cái sự thay đổi về cái cơ chế hệ thống giải đấu của khu vực. Và dĩ nhiên là đội tuyển Việt Nam của chúng ta thì cũng sẽ phải dựa theo những cái thay đổi đó. Bởi vì là rõ ràng ở trong những cái mùa giải cuối cùng của hệ thống giải đấu MCCM Mekong thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta cũng đã có được cho mình một cái kết quả không quá là lạc quan ở cấp độ câu lạc bộ. Khi mà chúng ta, cụ thể đây là ở trong hệ thống giải đấu MCCM mùa thứ 7, giải đấu Mekong vừa xong để giành lấy tấm vé đến với Esports World Cup tại Paris, thì chúng ta đã không thể có được cho mình một tấm vé đến khi mà chúng ta để thua cả Thái Lan, chúng ta để thua cả Lào. Nhưng mà với những gì mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta thể hiện được ở sân chơi cấp quốc gia
thì rõ ràng chúng ta có thể kỳ vọng vào lứa trẻ đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta, cũng như là những cái tên đang thật sự vươn lên một cách đầy mạnh mẽ ở trong giải đấu lần này. Chúng ta cũng đã cho các đội tuyển khác trong khu vực, ngoại trừ Campuchia thôi, ở trong khu vực Mekong thì chúng ta đã cho các đội tuyển khác thấy được rằng là nếu như mà thi đấu với một đội hình full các tuyển thủ ở cùng một quốc gia và không có bất kỳ một import nào, thì rõ ràng đội tuyển Việt Nam của chúng ta vẫn là ông vua ở khu vực Đông Nam Á, ngoại trừ Campuchia. Vâng, và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với giai đoạn cấm chọn ở trong ván thi đấu đầu tiên. Cuộc so tài giữa Campuchia đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Indonesia. Những lượt cấm chọn đầu tiên đã được đưa ra. Bên phía Campuchia rất nhanh, họ sẽ cấm đi cho mình đó là Fanny, Fovius và kèm theo đó là Juzin, một chất tướng đi rừng, một chất tướng đi được kinh nghiệm và một vị trí mid lane, nhắm vào 3 vị trí đến từ bên phía của Indonesia. Còn với đội tuyển quốc gia Indonesia, trước đó họ đã có được cho mình một chiến thắng tương đối vất vả trước đội tuyển quốc gia Myanmar. Và đây sẽ là trận đấu thứ hai của họ trong ngày thi đấu hôm nay. Họ sẽ cấm đi Akai, một vị tướng mà anh chàng người chơi đi rừng Chandavan cũng lựa chọn rất thuận tay, và kèm theo đó là Freya ở trong ván thi đấu này. Vâng, đúng là như vậy. Một con Akai đang dần trở nên cực kỳ hot hit sau được nhiều đội tuyển tin tưởng, và cái hiệu quả nó mang lại đang là rất cao, và từ đó khiến cho cái phần bàn cấm nó đang dần có mặt của vị tướng này nhiều hơn cả. Sau đó sẽ là Freya, một vị tướng quen thuộc thôi, và bây giờ sẽ chọn nốt cho mình là Paquito. Họ vẫn đang khá e ngại vị tướng này, dù rằng là Paquito có bị giảm đi phần nào sức mạnh, nhưng với đội tuyển được pick trước là Campuchia thì họ vẫn sẽ có phần nào có tin tưởng, cũng như là đã có những cái kết quả ổn với Paquito rồi, và Indonesia sẽ không muốn thấy cái điều đó được xuất hiện trên chính đội tuyển của mình, và họ sẽ cấm đi con bài này. Và bây giờ sẽ đến với cả first pick dành cho phía của Campuchia. Anh chàng Audom sẽ chọn cho mình con tướng nào đây? Anh ta vẫn đang suy nghĩ, bởi vì thời gian vẫn đang còn là khá đầy đủ và được cho phép anh ta lựa chọn lâu hơn. Marcel là con tướng đầu tiên được mang ra, cũng khá dễ hiểu vì đây là con tướng đang rất mạnh mẽ cho khu vực đảo đường, khống chế tốt, như tầm nhìn ổn và khả năng sinh tồn cũng không có gì để chê cả. Và như vậy sẽ cần phải mang ra hai con tướng khác để counter lại Marcel. Chắc chắn là sẽ cần những con tướng đủ linh hoạt để né khỏi cái khoảnh khắc hoàng kim của với tướng Marcel này. Và đó sẽ là gì đây? Chúng ta tính ra là thời điểm pick đầu tiên nó sẽ còn rất nhiều những con tướng đảo đường, từ Kalia, Châu hay là Khalid vẫn còn là nguyên vẹn. Đôi khi có thể dùng tới cả Atlas hay là Beric, nhưng đó là những con tướng sẽ cần pick hơi muộn một chút. Và họ quyết định là mang ra Matilda, một con tướng đã từng được sử dụng bởi Indonesia rồi ở ngay trong chính cặp đấu trước, và họ đã tận dụng nó rất tốt với một combo Sioki và Delvin để liên tục bắt lẻ vào cái chiến bot của phía đội tuyển Myanmar. Như vậy là bên phía của Indonesia đang muốn hướng đến một con Petrin ở vị trí đi rừng, với combo Petrin và Matilda đang sẵn sàng. Khi đó thì bên phía của Campuchia, một là họ sẽ cần phải pick sớm, và hai là họ sẽ cần phải nghĩ đến cái việc counter lại cái combo này đến từ bên phía của Indonesia. Trước đó họ đã lựa chọn một con Marcel và họ lấy luôn Petrin. Bạn định tạo combo Petrin Matilda thì tôi lấy luôn Petrin của bạn, tôi không cần Matilda. Họ bổ sung thêm một vị tướng có khả năng make play rất mạnh ở đường kinh nghiệm, đó là Alot đến từ người chơi Hikegong. Như vậy là bên phía của Campuchia đã nẫng mất cái combo đến từ bên phía của Indonesia rồi. Lời đáp trả lại đến từ huấn luyện viên Safer cũng như là các thành viên còn lại của Indonesia như thế nào đây? Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với lượt lựa chọn cuối cùng của Indonesia ở trong giai đoạn đầu tiên. Trước khi mà chúng ta đến với hai lượt cấm tiếp theo, nên nhớ là ở trong những lượt chọn tướng tiếp theo thì bên phía của Indonesia sẽ được lựa chọn trước, rồi mới đến Campuchia để họ hoàn thiện đội hình của mình. Tôi nghĩ là họ sẽ có một phương án sẵn sàng cho cái việc mất đi Fedrin rồi, bởi vì khi đã pick Matilda thì cái việc pick Fedrin là điều gần như là khá chắc chắn, nên phía Campuchia cũng đã nhận ra điều đó. Và như vậy thì đây là vị trí đường giữa với YV, chứ không phải là con tuyến đường rừng như là Fedrin mà họ đang muốn nhắm tới. YV cũng là rất thuận tay cho anh chàng đường giữa thôi, đó là người chơi Davin thì phải. Và bây giờ sẽ tiếp tục cho mình đó là phần cấm thứ hai. Vậy tiếp theo sẽ nhắm tới xạ thủ đường vàng hay chăng? Xạ thủ bây giờ vẫn còn lại khá nhiều như là Carrier và Motkop để có thể dùng được, hay là Harit, và ngay lập tức cấm đi Carrier rồi. Một cái đấu sẽ sợ những con tướng bào máu nhanh như là Carrier, và hiện tại tuy nhiên là họ chưa có đâu. Phía Indonesia cũng đang chưa có nhiều đấu sĩ, họ mới chỉ mang ra 3 con tướng máu rất mỏng, từ Matilda, Cloud hay là YV đều là rất máu mỏng, nhưng chắc chắn là vẫn sẽ cần tanh, và điều đó cũng sẽ cần phải ngăn chặn Carrier từ rất sớm khi mà phía của Campuchia đang chưa lộ ra một con tướng xạ thủ nào cả. Và để chắc cốp thì cấm nốt đi một Harit, tôi nghĩ rằng sát thương của Campuchia cũng sẽ bị hạn chế phần nào, và cả full tướng nữa. Như vậy là có lẽ bên phía của Indonesia họ đang hướng đến một chất tướng tanh đi rừng, và trong bối cảnh là Basia chưa bị cấm đi thì tôi nghĩ có lẽ sẽ là một lượt lựa chọn. Vừa mới nói xong thì Campuchia nghĩ là bạn định pick Basia, không có cửa đấy đâu bạn ơi. Và Basia đã bị đưa lên bàn cấm. 7 tướng dành cho người đi rừng đến từ bên phía của Indonesia đang dần dần hẹp hơn.
Và chúng tôi không rõ là lượt cấm cuối cùng Campuchia có cấm nốt một con tướng theo thiên hướng lên tanh đi rừng hay không. Nhưng bên phía của Indonesia họ đang rất quyết tâm với việc khóa cứng vào người chơi đi đường xạ thủ đến từ Campuchia. Sẽ không có nhiều vị tướng có thể đối đầu lại được với cả Claude trong ván thi đấu này. Lần lượt Harris và Carrier đã bị lên bàn cấm. Nhưng nên nhớ rằng vẫn còn một con tướng mà Campuchia họ cũng sử dụng tương đối nhiều trong giải đấu lần này. Đấy là con Moskov vẫn đang được mở ra ở trong một ván thi đấu, nơi mà chúng ta đang thấy được cái layup đến từ bên phía của Campuchia. Họ hoàn toàn có thể chơi theo thế lấy 4 đánh 1, lấy 4 đánh 5 và chơi theo chiến thuật 4-1, 4 người đi giao tranh và để lại một người đi đẩy lẻ. Và đó là Camila. Camila là lượt cấm cuối cùng vào vị trí hỗ trợ. Nhưng mà tại sao lại cấm đi Camila nhỉ? Camila đi rừng đến từ bên phía của Indonesia. Vâng, chiến thuật cũng khá thú vị. Không biết là họ có bấm nhầm tướng hay không mà lại cấm đi một con tướng rất đặc biệt. Bên cạnh con Camila là con gì nhỉ? Cái này thì hơi khó dành Xuân Khánh ạ. Và bây giờ để có thể đếm xem là con tướng nào bên cạnh Camila thì sẽ cần phải mở ra cái bách khoa tuần tư thì chắc là mới đếm được. Chứ cũng không ai tìm hiểu về vấn đề đó quá sâu cả. Nhưng thực sự đây là một lựa chọn rất bất ngờ đến từ phía của Campuchia. Khi mà phía của Indonesia đã có đảo đường rồi và cũng không cần tới một Camila đi đường giữa nữa, bởi vì cũng đã có IV, họ có đủ những mảnh ghép khác và chắc chắn đây là một tình huống mà tung hỏa mù rồi. Khả năng là phía Campuchia họ đang muốn tự nhả ra một số con tướng nào đó cho đối thủ và để cho được pick. Và quyết định của Indonesia là một ASIAD, đây sẽ là một combo khống chế cực mạnh với thao túng thể, với bước quyền hủy diệt và một cái đầu độc cung phá. Chưa kể tới một khống chế nhỏ từ cái con bài Batira nữa là đại bác trong liệng. Nói chung là phía của Indonesia đang có một team fight 5 năm rất khỏe và họ chỉ cần có thể là đi đường ổn mà thôi. Còn phía bên kia, phía Campuchia họ cũng đang không hề yếu chút nào cả với ASIAD và một con bài đó là Marcel. Giờ thì sẽ cần phải mở ra một xạ thủ nào đây. Như đã nói thì Moskov cũng là vị tướng có thể chấp nhận được, hay là biết đâu học theo Việt Nam chơi quả Malaysia cũng là một lựa chọn. Nhưng mà thật ra tôi nhớ không nhầm thì ngày hôm qua thì như Indonesia tôi có thể tôi nhớ nhầm nên là có gì mong các bạn thông cảm. Tại vì trận đấu đấy tôi không bình luận, mà tôi nhớ không nhầm là ngày hôm qua Indonesia cũng có một trận họ cầm con Camila này đi rừng rồi. Bởi vì Camila đã xuất hiện ở cả bên Indonesia cũng như là bên Myanmar, chỉ có điều là tôi cũng không nhớ chắc đâu. Cho nên có lẽ là cái việc cấm đi con bài Camila đến từ bên phía của Campuchia nó làm cái điều cũng khá hợp lý. Rồi, và bây giờ hai lựa chọn cuối cùng được đưa ra đến từ Cambodia. Đó là Phasa ở vị trí đi đường giữa, kèm theo đó là một con Moskov. Như đã chia sẻ với các bạn, bên phía của Campuchia hoàn toàn có thể đẩy con Moskov này lên để chơi theo chiến thuật 4-1 giống như rất nhiều đội tuyển khác như là đội tuyển Việt Nam cũng là đội tuyển Myanmar chơi, và chắc chắn họ sẽ chơi là rất tốt về cái chiến thuật mà sẽ tập trung giao tranh với 4 vị tướng Phasa, Alut, Petrin và kèm theo đó là Marcel. Và trong khi đó thì bên phía của đội tuyển quốc gia Indonesia, họ đang có một đội hình mà tôi đánh giá là khả năng liên kết của họ ở giai đoạn đầu game đang chưa có nhiều, và nó sẽ phụ thuộc vào chất tướng đi rừng. Đó là Genovia, lựa chọn đến từ người chơi đi rừng của Indonesia. Và như vậy, cả đội tuyển đã hoàn thành xong đội hình. Chúng ta sẽ chuẩn bị đến với diễn biến ở trong ván thi đấu đầu tiên. Một đội hình phải nói là cực kỳ nhiều khống chế. Ngoại trừ Claude ra thì tất cả các con còn lại đều có cho mình khả năng khống chế riêng. Và như vậy thì nếu đối phương mà lao vào chật nhịp thôi, như là một Alot tung trung sự phá không đẹp, hay là Petrin bổ xịt với cái tiếng chạm, và kể cả bổ trúng đi thì cũng chưa chắc là có thể là chơi được xanh chín với combo của phía Indonesia. Họ đang mở ra một trận đấu phải nói là muốn đè ép đối phương nhanh, nếu như có thể gọi là xanh sớm ở đoạn đầu game. Nhưng phía bên của Cambodia thì họ có thể sẽ chơi theo chiến thuật như anh Trung Cảnh đã chia sẻ, là tách đội hình ra để trị. Họ sẽ để một mình Moskov đi để lẻ thôi. Nhưng chính cái đội hình này cũng đã được Myanmar sử dụng ở cả đấu trước đó rồi. Cùng với đó là combo Uranus thì phải, nhưng hiệu quả mà Myanmar mang ra nó cũng chưa đủ để có thể khiến cho Indonesia phải khuất phục. Và lần này có lẽ là họ vẫn sẽ tự tin là mình có thể vượt qua đội hình của phía Campuchia. Nhưng hiện tại thì đã có một chút trục trặc nào đó khiến cho cái phần kỹ thuật của chúng ta sẽ bị bao lại trong một khoảng thời gian. Vâng, đã có một chút sự cố về mặt kỹ thuật khiến cho trận đấu đầu tiên của so tài giữa Cambodia đối đầu với cả Indonesia vẫn chưa được diễn ra. Nhưng chúng ta có thể thấy được rằng đây cũng là một cái trận đấu sẽ thu hút rất đông các fan hâm mộ đến từ khu vực Indonesia. Vẫn biết là đội tuyển con cưng của mình đã có được tấm vé đi tiếp tới Nhật Bản để tham dự ASIAD năm 2026, nhưng dĩ nhiên giành được chiến thắng trước một đội tuyển đến từ khu vực Campuchia đang vô cùng mạnh mẽ thì tôi nghĩ sẽ là một cái sự an ủi cũng như là một niềm động viên đến từ đội tuyển Indonesia trong bối cảnh mà họ bị Philippines đánh bại một cách quá trong vánh. Sau đó thì họ cũng bị các đối tuyển khác cũng dễ dàng gây sức ép, và ở trong ngày thi đấu hôm nay tôi nghĩ sẽ là một ngày kết thúc hoàn hảo nếu như Indonesia có thể kết thúc cặp trận đấu này với việc đánh bại Campuchia. Trước đó họ cũng đã hạ gục được Myanmar rồi. Vì thế cho nên là chúng ta sẽ cùng chờ đợi trong giây lát trước khi mà đến với diễn biến ở trong ván thi đấu đầu tiên.
đây là khu vực thi đấu của đội tuyển Indonesia. Và hôm qua tôi cũng đã có lên các nền tảng mạng xã hội, tôi được nhìn thấy cái khu vực thi đấu của các đội tuyển, và đặc biệt là đội tuyển Indonesia ở trong trận đấu giữa Indonesia và Philippines. Các bạn cứ tưởng tượng là phía sau cái ống kính máy quay đang chĩa lên cái màn hình như thế này nhá, là ở phía sau nó là một cái hội trường nhỏ thôi, nhưng nó chứa được một cái số lượng khán giả đến cổ vũ cho các đội tuyển. Đâu đấy nó rơi vào khoảng, tôi nghĩ cái khán phòng đấy là cũng rơi vào khoảng tầm 5 đến 70 người, sẽ được chia làm hai bên với những cái ghế ngồi ngay phía dưới các tuyển thủ luôn. Và khu vực thi đấu này là kiểu khi mà các tuyển thủ thi đấu là kiểu khán giả hò hét là các tuyển thủ. Tôi nghĩ là mặc dù họ đã có đeo tai nghe cách âm nhưng mà họ vẫn cảm giác được những cái tiếng hò hét đó đang cổ vũ cho đội tuyển của mình. Vâng, đúng là như vậy. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy đúng không? Nó sẽ làm cái khán phòng rất là rộng. Nó sẽ có hai khu vực thi đấu, nó nằm song song với nhau, không phải song song mà nó nằm ngay cạnh nhau. Đấy, xong rồi sẽ có hàng ghế khán giả. Hai khu vực khán giả ngồi cũng ngay cạnh nhau luôn và nhìn các đội tuyển thi đấu. Và dĩ nhiên là nó sẽ không có màn hình thi đấu để cho các bạn khán giả xem, họ chỉ nhìn nét mặt của các thành viên ở trong đội tuyển của mình thôi. Nhưng như vậy cũng là đủ rồi đúng không? Những khán giả họ hâm mộ các đội tuyển và cũng như là muốn cổ vũ cho quốc gia thì họ cũng có thể đến đây, và chỉ cần ủng hộ tinh thần với số lượng người ngồi phía dưới càng đông cho mỗi bên thì chắc chắn là cũng đã phần nào góp cho tinh thần của các tuyển thủ ở phía trên đang ngồi bớt áp lực đi. Đấy, họ sẽ có thể nhận được một cái sức mạnh tình bạn. Đấy, thì chúng ta hay vui đùa. Và bây giờ thì nhìn về các gương mặt của tuyển thủ thì hình như là phần kỹ thuật chưa được chỉnh sửa xong, bởi vì họ vẫn đang khá là chill, họ vẫn đang gọi là không cầm máy lên và đang gọi là suy tư một điều gì đó. Đây là những anh chàng đến từ phía của đội tuyển quốc gia Indonesia. Đội tuyển được gọi là lấy từ câu lạc bộ Atego. Đấy, đội tuyển cũng đang gọi là rất có tiếng tăm ở trong nước và họ cũng đã giành được nhiều thành tích khác nhau trong các giải đấu lớn. Và anh chàng này thì cũng rất quen mặt, anh Dino hay sao ấy nhỉ? Mùa này thì Untitled đang không có được cho mình một thành tích tốt lắm tại hệ thống giải đấu quốc nội, nhưng cũng không biết làm sao được cả, bởi vì cái việc lựa chọn suất đến với ASIAD năm 2026 là đã được ban tổ chức lựa chọn khá lâu rồi, cũng không có nhiều thay đổi. Trong khi đó thì đây là khu vực thi đấu của tuyển thủ Chananka, hình như là như vậy, Sovan Chananka. Và có lẽ là một chút thông báo về sự cố. Đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi cũng không biết là cái sự cố này đang gặp phải đến từ bên phía của đội tuyển nào, nhưng rõ ràng là một chút những cái sự cố về mặt kỹ thuật nó sẽ phần nào đó gây ảnh hưởng đến tâm lý thi đấu của cả hai đội, đặc biệt là đây mới là trận thi đấu đầu tiên. Các bạn có thể nhìn thấy thời gian đếm ngược của cái lỗi sự cố ở góc phía bên trái thiết bị theo dõi giải đấu của các bạn. Sẽ còn khoảng 1 phút 36 giây nữa trước khi mà chúng ta đến với việc trận đấu sẽ lại được tiếp tục trở lại ở trong cặp trận đấu cuối cùng của ngày thi đấu hôm nay. Nhưng nói thật thì cũng gọi là may mắn một chút khi mà nó diễn ra khi trận đấu chưa bắt đầu. Bởi vì nếu như mà diễn ra khi mà trận đấu bắt đầu rồi, đang có những cái chỉ số, sẽ có những cái tình huống mà bị thua vớ vẩn vì lỗi kỹ thuật, thì lúc đó sẽ là mất cân bằng hơn. Thì đến đây cũng coi là may mắn đi, khi mà các tuyển thủ vẫn chỉ mới bắt đầu bước ra sân mà thôi, nên có thể khắc phục sớm thì chúng ta sẽ rất là vui vẻ. Đấy, hai bên hoan hỉ, không có cái vấn đề gì là không phục cả. Nếu như thua là thua gọi là tâm phục khẩu phục luôn, thua xứng đáng, bởi vì kỹ năng của mình không bằng người ta. Còn nếu như thua vì giật lag, thua vì đường truyền hay thua một lỗi gì đó thì đó là cái thứ mà khiến cho tất cả các tuyển thủ cũng như là khán giả đều không muốn điều đó xảy ra. Ở đây thì hình như là lúc nãy tôi thấy rằng là phía của bên Campuchia là đội tuyển đang bị gặp lỗi, có những gọi là anh chàng từ ban tổ chức đang đứng câu lại ở đấy để hỗ trợ cho một thành viên của bên Campuchia. Đây mình ở đây cũng đang chờ, có vẻ có tín hiệu rồi. Tôi thấy tín hiệu là đang cầm máy lên, và đây sẽ là một tín hiệu rất vui dành cho chúng tôi cũng như là các bạn khán giả để không bị kéo dài thêm nữa, vì dù sao cũng đã là cuối ngày, là một thời điểm mà các tuyển thủ cũng như là chúng tôi cũng đã trải qua một ngày dài, nhưng đây cũng đã bắt đầu. Vâng. Chưa bắt đầu à? Tôi cứ tưởng là sẽ chuyển sang màn hình in game và lúc đấy tôi sẽ nói là tới ở Bắc Tài ơi, đưa chúng tôi lên con xe đò đến với trận đấu đầu tiên giữa đội tuyển Indonesia và Campuchia thôi. Nhưng có vẻ như là chúng ta vẫn cần phải chờ tín hiệu đến từ bên phía của khu vực thi đấu nơi đang được tổ chức ở bên quốc gia Singapore để mà có thể tiếp tục những diễn biến ở trong cặp trận đấu này. Xin được nhắc lại với các bạn là ở thời điểm hiện tại cả Campuchia cũng như là Indonesia đều đã có được tấm vé đi tiếp đến với vòng sau của sự kiện ASIAD sẽ được diễn ra tại Nhật Bản. Và đây có lẽ là một cái trận đấu mang tính chất thủ tục đến từ cả hai đội tuyển mà thôi. Ở thời điểm hiện tại thì chúng ta vẫn đang chờ đợi thông tin về việc liệu đội tuyển Việt Nam của chúng ta với việc mà giành được chiến thắng với tỷ số 2-1 trước Malaysia thì chúng ta có cơ hội nào được đi tiếp không. Nhưng theo cái thông tin mà chúng tôi nhận được khi mà tra cứu ở trên các kênh lưu trữ dữ liệu về giải đấu này thì như vậy là
Như vậy là có lẽ là chúng tôi sẽ ra để tìm kiếm thêm thông tin về câu chuyện mà tôi đang định chia sẻ. Còn bây giờ thì có lẽ là vì vấn đề sự cố cho nên là chúng ta sẽ cần phải nghỉ ngơi khoảng 10 phút trước khi mà cặp trận đấu này sẽ được quay trở lại. Các bạn đừng đi đâu cả quá lâu nhé. Chúng tôi sẽ quay trở lại với các bạn sớm thôi.
Vâng, một chút sự cố đã gián đoạn trận thi đấu cuối cùng của thi đấu ngày hôm nay. Cuộc so tài giữa đội tuyển quốc gia Indonesia đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Campuchia. Nhưng theo như thông tin mà chúng tôi nhận được thì có lẽ là những vấn đề gặp phải đã được khắc phục xong. Và chúng ta sẽ cùng chờ đợi trong giây lát trước khi mà đến với cặp trận đấu đầu tiên ở trong loạt trận đấu BO3. Cuộc so tài giữa hai đội tuyển đã có cho mình tấm vé đến với ASIAD năm 2026 sẽ được tổ chức vào tháng 11 này tại Nhật Bản. Và nhân tiện đây thì cũng cập nhật một chút thông tin cho cặp đấu còn lại, đó là giữa Myanmar đối đầu với cả Singapore. Thì có vẻ là Singapore vẫn đang có lợi thế khá lớn, và nếu như nhé, trong một trường hợp đẹp nhất là Singapore thắng 2-0 trước Myanmar thì chúng ta sẽ được xét chỉ số hiệu số phụ với cả Myanmar, và đó là một cơ hội cho Việt Nam. Nhưng mà thật sự nó cũng khá là nhỏ bé thôi, vì như đã biết rằng Singapore không phải là đội có khỏe. Và hiện tại chúng ta quay trở lại với cả trận đấu chính của chúng ta giữa Campuchia đối đầu với Indonesia. Thì ghép tất đã có những pha giao tranh nhỏ lẻ được diễn ra ở các khu vực khác nhau. Đừng giữa ở đây thì một tình huống mà Pha bị tố máu rất đau, và đó là đến từ vị trí của Matura, một tướng mang tính chất sát thủ hỗ trợ rất khó chịu. Afan đã áp sát ở đây rồi, nhảy ra pha trên không gian nhắm tới người chơi Outdom, mất rất nhiều máu và suýt nữa thì ôi tốc biến đuổi theo với cái nổ của Davin. Anh thằng này tính đam hơi sai, anh ta quá tham lam rồi, không biết là lý do gì khiến anh ta tự tin rằng mà đó đủ đam với một Outdom cũng không phải là gọi là chạm ngưỡng tử, vẫn đủ sức để đuổi về được. Tiếp tục nhắm vào khu rừng đối phương, và đó là người chơi đi rừng Fedrin gọi là Chandavan. Anh ta cũng sẽ gặp một chút trắc trở để mà so sánh với cả ám phản bên kia. Còn bên đường dưới thì một cốp cũng đang khó mà chơi căng tay được với cả Claude phía bên kia, khi mà anh ta có được cái ảnh vào chiều, chỉ cần bắn ra và giật về thôi sẽ có thể hoàn thành combo của mình. Về phần đường trên, Seoki đang được hỗ trợ bởi Matilda để có chút kinh nghiệm. Vâng, có một pha lao vào với phá kích và pha thay đến từ Alot tay của Himenkong, nhưng cũng chỉ là làm mệt đối phương thôi. Trong khi đó thì ở đường dưới thì Kelvin đang đối đầu với cả Dingarai. Lượng máu mất đi của cả hai xạ thủ là tương đồng với nhau. Nhưng trong bối cảnh mà không có bất kỳ một nhân sự nào của cả hai bên can thiệp vào cuộc chiến ở khu vực đường dưới này, thì có vẻ như là bên phía của Dingarai không muốn mình là người chịu thua thiệt, nhưng tôi thấy máu của Claude tụt là nhiều hơn. Và Kelvin ở trong tình huống xử lý vừa xong anh ta cũng rất bình tĩnh để mà có thể vượt trội một chút so với con Claude ở giai đoạn đầu game. Dĩ nhiên nếu xử lý tốt thì chất tướng của Voskov sẽ có thể cấu đi máu dễ hơn. Và lúc này thì nhảy lên đẩy không vào tường đi từ vị trí của Dingarai. Đường dưới hai xạ thủ đang cực kỳ khô máu với nhau. Trong khi đó thì ở khu vực hang rùa, bàn cờ thao túng thực thể được đặt ra đến từ vị trí của Danvin, và có một pha lấy tân tính ấy, bấm chiêu cuối nhầm đến từ Seoki. Vâng, tôi đang định khen là ấy trong tay của anh chàng Seoki có tình huống đánh tốt, nhưng sau đó thì anh ta bấm chiêu cuối nhầm, và có đó làm cho một tình huống có lẽ là Alexander đang mãi nhắc nhở đồng đội. Ông làm gì đấy? Anh ta không để ý đến vị trí đến từ Matilda, và anh ta bị bắt lại. Campuchia có được một mã gục để đổi lại con rùa đầu tiên đến từ bên phía của Indonesia. Nhưng tôi vừa mới nói xong thì xử lý tốt đến từ bên phía của Campuchia khi họ có được mạng thứ hai đến từ vị trí của Danvin. Như này mà để cho các fan của Indonesia biết thì chắc bác Xuân Khánh ngồi yên luôn thôi. Chứ cứ nói câu nào là thấy Indonesia mất mục tiêu pha đó thì chết dở rồi. Tự nhiên dùng chiêu cuối. Một pha gồng lên trông rất là gọi là vô hại của anh Seoki. Sau đó thì kéo theo khá nhiều hệ lụy. Đó là pha tốc biến giúp cho thực phá của một cốp, nhầm, đó là Alot đúng hơn, của anh chàng Himenkong đã đem về mạng cùng đầu tiên. Sau đó là mạng thứ hai của Davin, khi người chơi này đã mất tốc biến ở khoảng thời gian trước đó vì quá tham lam của bạn của chơi Outdom. Tự dưng bây giờ thì Indonesia lại là đội tuyển bị dẫn trước, nhưng cũng không khó hiểu khi Campuchia đang là một đội tuyển gọi là ngoi lên với một sức mạnh rất vượt trội. Như đã thấy là họ đã có một cái chuỗi ngày chiến đấu rất tuyệt vời, đa phần đều thắng cả và như là không thua. Nhưng anh Trần Khánh đã chia sẻ, và bây giờ thì sẽ là một pha combat ở phía khu đường trên, nhưng Seoki quyết định là lùi về sau tình huống trước đó đánh hơi hớ. Bây giờ run tay rồi, bọn thủ diệt xịt, anh ta đáp xịt vào chính của Dingarai. Như vậy thì sẽ mất đi một cái công cụ giao dịch rất tốt. Còn ở đường trên tiếp tục đổ ra thêm một lần nữa với một cái khoảnh khắc hoàng kim nhắm tới hai người chơi, đó là từ Indonesia. Tiếp tục đâm vào hơi sâu rồi, đó là Seoki, không ai có hỗ trợ được cùng thì chết, các anh ta sẽ phản xuống. Đó là mạng dành cho pha xa của đội tuyển Campuchia, mạng thứ 3 rồi. Càng đánh càng thấy phía của Indonesia bắt đầu khó thở hơn thế này. Cứ tưởng chừng như họ mang ra một đội hình rất mạnh mẽ với cả YV, với cả Claude và cả Matilda nữa, nhưng kết quả họ nhận lại được đang là một thế trận bị áp đảo hoàn toàn. Và bây giờ chỉ còn lại Dingarai thôi, đây là người chơi duy nhất vẫn còn đang giữ được cái phong độ ổn ở khu vực dưới, vẫn liên tục được pha trao đổi kỹ năng cùng với cả anh chàng trong bên kia là Pavin. Rùa thứ hai được tiếp tục hồi sinh, và lúc này thì phía của Indonesia đang cảm thấy rằng hơi vô lực, họ sẽ nhường lại nó trong những cái phút đầu tiên thay vì là giao tranh để có thể là mất thêm nhiều mạng nữa. Vâng, không có góc để băng càn vào lấy đi cho mình đó là con rùa này, và lựa chọn của
đại diện đến từ đội tuyển quốc gia Indonesia, đó chính là buông bỏ. Nhưng phía bên này thì đang có oanh tạc được đặt ra đến từ người chơi pháp sư đường giữa của đội tuyển quốc gia Campuchia, nhưng sát thương đang là không đủ. Danvin với con bài YV lùi được về thành công, mà anh ta không mất cho mình đó là cái phép bổ trợ tốc biến. Lúc này đây thì thế trận vẫn đang diễn ra một cách có lợi dành cho đội tuyển quốc gia Campuchia. Họ đang là đội tuyển có được cho mình tới 3 mạ gục ở giai đoạn đầu game. 2 mạ trong số đó nằm trong tay người chơi đường giữa với con bài pha xa Chan Makara. Và nhìn vào lượng tiền thì chúng ta có thể thấy được rằng là 600 tiền đang là khoảng cách vượt trội giữa anh người chơi pháp sư đường giữa đến từ cả hai team Campuchia cũng như là Indonesia. Khu vực đảo đường thì chúng ta đang thấy bộ đôi đang rất là trao qua đổi lại về võ công đến từ Matilda và Marcel, nhưng lượng sát thương gây ra là không quá nhiều, vẫn chỉ là cái câu chuyện kiểm soát tầm nhìn của cả hai đội tuyển này mà thôi. Trận đấu này đang được diễn ra với một cái thế trận có thể nói là tương đối là du ngủ, khi mà chúng ta thấy được giai đoạn đầu game thì Indonesia họ đã rất chủ động, sau đó đến được Campuchia, nhưng vào lúc này đây cả đội tuyển có lẽ là đang không muốn mạo hiểm với lối chơi của mình, bởi vì họ hiểu rằng chỉ cần một sai lầm nó hoàn toàn có thể mang đến một cái lợi thế cực kỳ khổng lồ dành cho các thành viên đến từ bên phía của team bạn. Chắc chắn là như vậy rồi. Một bên là Indonesia thì họ cảm thấy rằng là mình đang yếu nên không đánh được, còn về phần Campuchia thì họ đang có lợi thế với 2 rùa nên họ chẳng tội gì mà phải đi chơi kiểu bắt lẻ cả. Họ sẽ chờ cho mình con rùa thứ 3 để có thể tiếp tục gia tăng khoảng cách đền tiền mà thôi. Và hiện tại thì đó cũng là khoảng thời gian và nó sẽ khá là buồn chán. Sau 30 giây nữa thì rùa mới được hồi sinh ở lần thứ 3. Và chúng ta vẫn chưa thấy được những pha bắt lẻ từ Universe nhá. Một Universe đáng ra là cần phải có những tình huống đột biến với cái tế đàn Violet và không chế đối phương lại. Nhưng nãy giờ thì Afan vẫn đang là một cái vị tướng ăn cỏ với cái đề là 000, có được cái tụ năng lượng rồi. Và đây cũng là một trang bị quan trọng và sẽ có thể hỗ trợ cho anh ta sốc đam nhanh hơn. Đây thì Matilda trong tay của Alexander vẫn đang tìm góc để lao vào với cái đạo mạnh chất lượng của mình. Nhưng từ bên kia Audom cũng là như thế, anh ta chủ động lao ra lướt qua mặt của Davin cũng như là Alexander. Còn Marcel quá khó chịu và đừng quên là họ có thanh tẩy nên họ cũng sẽ không quá sợ đâu của chúng. Combo rất nhanh vào Davin, mất đi người trên đường giữa và sau đó có thể là Sioki luôn. May mắn chạy được về với cái tầm bắn của mình. Và như đã thấy là Campuchia đang đánh rất chắc cốp, họ không để mắc phải sai lầm nào cả. Và đây sẽ là con rùa thứ 3 dành cho Campuchia, không mất đi quá nhiều mồ hôi đâu. Thậm chí là anh chàng bút cốp còn lao thẳng vào chơi sách chiến với cả Dingarai với vị trí của Anglot, và Dingarai cũng sẽ phải bỏ đường và đi tha hương cầu thực thôi. Rất nhiều tài nguyên được đội tuyển quốc gia Campuchia lấy ở trong tiểu giao tranh vừa xong. Họ có được con rùa thứ 2, họ có được cái trụ đầu tiên ở khu vực đường trên, và chúng ta sẽ cùng xem lại một tình huống ép giao tranh đến từ bên phía của Campuchia và lướt lên đầy nhạy cảm, sau đó thiên tinh chạm để kết liễu đi được một thành viên, rồi sau đó là có thêm những cái nguồn sát thương bồi thêm. Bên phía của Indonesia có vẻ như là họ đang chưa thật sự chuẩn bị quá sẵn sàng ở trong ván thi đấu đầu tiên đối đầu với cả bên phía của Campuchia. Còn ngược lại thì các thành viên đến từ đội tuyển Campuchia họ biết mình cần phải làm gì. Họ đang triển khai cái lối chơi của họ xoay quanh những cái chiến thuật họ đề ra là cực kỳ hợp lý. Lúc này đây thì chúng ta có thể nhìn thấy người chơi xanh nhất đến từ bên phía của Campuchia, đó là con pha xa trong tay của Sowan Chanmakara. Anh ta cầm con pha xa đã có được cho mình tới 2 mã gục và 2 mã hỗ trợ rồi. Kế đến là dừng với con bài Fedrin Chandavan. Một con Fedrin mà tôi nghĩ là bên phía của Indonesia muốn lựa chọn hơn là pick Genevieve. Và lúc này đây khoản tiền chênh lệch đang là một khoản kinh nghiệm và khoản tiền 2.300 vàng. Giao tranh được nổ ra khu vực đứng dưới, mũi giáo hủy diệt đến từ Moscow ném trượt rồi, nhưng có lẽ không cần ném chúng thì ngỡ Dingarai tình huống xong cũng đã phải lên bảng điểm số khi mà anh ta bị dồn sát thương vào đến từ bên phía của Campuchia 5-0 và chênh lệch về khoảng cách gần 3.000 tiền. Một trận đấu mà Moscow của Kelfavin đánh rất nhàn, ta chỉ cần đi farm và farm mà thôi, không cần phải đánh nhau quá nhiều. Bây giờ là trụ thứ 2, thứ 3 rồi được bào tới từ phía của Campuchia. Họ tiếp tục đi cướp nốt các phần tài nguyên còn lại từ bùa cho tới những con bọ, và thậm chí là có thể suy nghĩ về một cái công trình tiếp theo nếu như một Moscow đẩy lính đủ nhanh, trong khi mà phía của Indonesia đang khá bắc nhược, họ cũng không có cách nào để ngược trở ra cả. Và hiện tại chỉ còn một mình là Afan là người chơi duy nhất còn giữ được cái đề là 000. Nhưng với một người chơi đi rừng 000 lại là một chỉ số rất tệ, bởi vì anh ta không ganh được ai cả, anh ta vẫn đang là một con bot thôi chứ còn chưa thực sự trở thành một người chơi chủ chốt trong cái đội hình của Indonesia. Và giờ là thời điểm mà Lốt cũng đang chuẩn bị được sinh ra. Sau hơn 10 giây nữa họ sẽ cần phải xếp thế lính làm sao thật đẹp để không bỏ lỡ đi cái con kiểu lớn tiếp theo này. Tuy nhiên thì có vẻ như là phía của Indonesia cũng không có cách nào nữa để có thể xếp lính. Họ cũng đang bắt đầu bỏ ngỏ cả 3 đường, họ chỉ bắt đầu biết đi chụm lại với nhau mà thôi và tìm một cái lỗi sai của phía Campuchia hiện ra. Nhưng thực sự là Campuchia đang không cho các bạn thấy được một lỗi sai nào cả. Họ đã đánh cực kỳ chuẩn chỉ, tình huống di chuyển vẫn rất hợp lý để có thể đảm bảo được một cái lối chơi xoay quanh cái thế là 4-1 với Moscow đi lẻ, và anh ta sẽ sẵn sàng bay ra ở thời điểm này. Còn Lốt chỉ với khoảng tầm 30.000 máu không phải là quá khó khăn dành cho Campuchia, nhưng khi mà Moscow không ra ăn một lúc thì sẽ là hơi lâu một chút thì không sao cả. Ta lao ra sẽ quá tốt vào chiều Sioki, nhưng đây là con tướng có khả năng khống chế với cái bức thủ trưởng của mình, đáp ra quả giao diệt là chuẩn xác.
nhưng sẽ không có pha nhảy vào đâu khi mà đối phương vẫn còn lại nguyên cả một thành viên. Nhưng như vậy thì cũng là đủ để giành chiến công ty hay chăng? Họ vẫn đang được farm thoải mái, họ vẫn đang được di chuyển một cách linh hoạt và bây giờ họ có thể quay trở lại để ăn cái nốt này khi có thêm cả một cốp rồi. Lúc này thì các thành viên đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Campuchia tiếp tục triển khai cho mình đó là cái con lốt ở trong ván thi đấu này. Và ở đây Indonesia chúng ta đang có Siayuki. Tiếp đến là Alexander, một pha lướt lên công kích không thành công nhưng có trung tư chạm phá rất đẹp đến từ alo trong tay của Himengong. Và người đầu tiên phải lên bảng đó là Afan, còn Genevieve. Như vậy bên phía của Indonesia sẽ không đủ điều kiện để cạnh tranh mục tiêu lớn này. Lốt thuộc về cho Campuchia và bây giờ thì đoàn quân bắt đầu tràn vào Indonesia, họ bị vỡ trận. Gửi lên bảng điểm số tiếp theo đó là Siauki với một con Elise đang quá vô hại và chưa có được cho mình đó là cái trụ cuối để mà có thể mở giao tranh ở trong tình huống vừa xong. 7-0 đến từ đội tuyển quốc gia Campuchia và chênh lệch lúc này đã là 5.000 tiền. Một thế trận ép quá thuyết phục đến từ Campuchia ở trong ván thi đấu này. Thậm chí có thể sẽ là một trận thắng nhanh trong đó khoảng tầm 15 phút đổ lại thôi. Từ phía Campuchia họ đang quá áp đặt lối chơi của mình vào phía của đội tuyển được coi là top 1, top 2 của Mobile Legends bang thế giới. Bây giờ thì sao đây? Kết quả ngày hôm nay thực sự là bất ngờ, đối tiếp bất ngờ nha. Khi mà chúng ta thắng được phía của Malaysia, và giờ thì là Campuchia tiếp tục gọi là hủy diệt Indonesia. Ít nhất tôi đã nghĩ về một câu chuyện là cân kèo tí giữa hai đội tuyển này. Nhưng bây giờ mọi thứ đang đi hơi xa rồi. Phía của đội tuyển quốc gia Indonesia đang rất bất lực trước những tình huống combat nhanh của Campuchia, đặc biệt là anh chàng Himengong. Anh ta có những pha tốc biến trong tuyển phá không trúng quá nhiều người nhưng đủ hiệu quả, đều là những nhân vật chủ chốt như là Afan, như là Đinh Arai hay là Davin. Như vậy là đủ để có thể tạo ra một cái team fight 5 năm thiếu người. Tự dưng thành năm 2004 mất đi một cái con tướng chủ chốt với khả năng khống chế mạnh. Nên nhớ rằng phía của Indonesia là đội tuyển chủ động pick những con tướng có khả năng team fight rất ổn, nhưng hiện tại chính họ lại là người thua thiệt trong những tình huống như vậy. Và giờ lốt đang áp sát của đường dưới, mất cái đốc kiên vàng và bào thêm được cả một máu ở cái đường giữa nữa. Tiếp tục có trung phá đẹp và Afan lại một lần nữa phải lên bảng điểm số rồi. Và bây giờ thì họ sẽ tìm cách nào để ép nhà đây. Vũ hỏa kích tung ra, máu trôi rất nhanh, đồng phá được đáp trả nhưng không ăn thua, gặp từng là tốt và Siêu có thể phải làm lại. Ôi hơi tiếc vị trí của cậu cháu hủy diệt trong tay của Keo Van Vin. Anh ta nếu như pha đó đáp chuẩn thì có thể là sẽ bào thêm được nhiều hơn thế nữa từ phía của Indonesia. Và bây giờ sẽ là quay trở lại để ăn cho mình con bùa tím và họ cũng sẽ hài lòng với những gì mà mình nhận được. Vâng, bây giờ lại một thế ép rất mạnh đến từ bên phía của Indonesia. Chính xác là đến từ bên phía của Campuchia. Lâu lắm rồi tôi mới thấy một cường quốc với Mobile Legends bao bang như Indonesia tham dự giải đấu cấp quốc gia mà lại đang để một đội tuyển khác dẫn trước với tỷ số 8-0 và chưa có được cho mình một mạng hạ gục nào cả. Một ván thi đấu quá hoàn hảo đến từ Campuchia. Họ đang cho Indonesia thấy được rằng lý do tại sao là họ dường như vẫn đang bất bại tại giai đoạn vòng loại của ASIAD năm 2026. Dẫn trước gần 7.000 tiền, KDA 8-0, một game đấu perfect. Chỉ có duy nhất một trụ đường trên là bị lấy mất đến từ bên phía của Indonesia mà thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhìn vào lượng đồ nào. 3 món trang bị hiệu đồ đánh đã có đến từ vị trí của Claude. Trong khi đó Moskov hơn hẳn một đồ, anh ta cũng hơn đâu đến rơi vào khoảng 1.001 tiền. Vị trí hỗ trợ hơn 1.004 tiền, pháp sư hơn 860 tiền, Petrin ở vị trí đi rừng hơn 1.007 tiền. Vị trí nào thì bên phía của Campuchia cũng đều rất danh. Và bây giờ thì Siauki, tình huống mà anh ta muốn đột góc để mà lấy tầm nhìn nhưng ngay lập tức có sự xuất hiện đến từ Audum ở trong ngay phần rừng của Indonesia, đi quét một vòng rừng để lấy tầm nhìn dành cho những người đồng đội của mình. Con lốt này đang được triển khai đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Campuchia và Indonesia họ không bỏ con lốt này được, họ bỏ là họ thua. Oanh tạt được đặt ra và Siauki làm gì thế này? Elise với full cái kỹ năng đứng quanh đi quẩn lại lên bảng điểm số và như vậy là một con lốt quá dễ dàng thì cho đại diện đến từ Campuchia. Vâng, một con lốt không mất nhiều gọi là công sức và thậm chí có pha đi kèm là anh chàng Siauki cơ. Anh ta lao ra quá đắt độc với cái quyền hủy diệt của mình, không biết chưa hồi anh cũng khó để có thể chạy về được. Và bây giờ là lúc mà Campuchia sẽ đẩy hai đường, cả đường trên và cả đường dưới, lính đang hơi cao một chút, nó cũng chưa ăn nhập với nhau cho cái con lốt này, nhưng họ cũng đang cố gắng tạo áp lực được phần nào và nhảy ra tốt vì đường của Afan nhưng không có đam. Đây là vấn đề quá lớn của Indonesia hiện tại. Họ nhảy ra, họ combat được đẹp và đồng thời tung ra một vị trí của người chơi Đinh Arai, nhưng tất cả đều chỉ có thể là nào bị lượng máu nho nhỏ của phía Campuchia mà thôi. Petrin tầm này vẫn đang ra về thoải mái với lượng máu đủ dùng và lốt đã ăn công ở khu vực đường dưới. Một cái hướng đánh hơi sớm của Campuchia sẽ khiến họ mất đi cơ hội vào đi công trình chiếm đầu tiên, nhưng tính ra thì về lâu về dài họ vẫn sẽ có khả năng thôi. À không, chúng ta vẫn có được sự cấp khi mà anh chàng Himengong tới tiếp tục được sự đột phá để có thể gạt đối phương về, đang lấy từ hai đường khi
khi mà có thêm cả câu hỏi thì được bồi thêm và có thể endgame lên không đây. Hạ gục được rất nhanh đó Danvin, đó là Alpha đã đang trên bảng điểm số và giờ là đánh nhà luôn cũng được này. Thì chả bổ ra lính đã tới cả 3 đường. Và trận đấu này đang rất gần cái hồi kết rồi. Đây là phút 15 thôi. Campuchia quá áp đảo 11-0. Chưa ai phải làm xuống cả. Nhưng quyết định của Campuchia sẽ là rút về một nhịp và đánh chắc cốp hơn sau khi ăn cho mình có đội thứ 3. Vâng, một ván thi đấu mà bên phía của Indonesia vẫn rất quật cường, nhưng chỉ có điều những họ mà làm được đến những điều mà họ có thể làm được đến thời điểm hiện tại vẫn đang là con số không tròn trĩnh. Và lúc này đây thì oanh tạc cũng đặt xuống Avan lên bảng điểm số 12-0 dành cho Campuchia. Alexander nhảy ra và có bàn cờ thao túng thực thể đến từ vị trí của Danvi, nhưng đó chỉ là nỗ lực trong tuyệt vọng. Bởi vì Campuchia đã hoàn toàn hủy diệt Indonesia ở trong ván thi đấu đầu tiên với gần như là một perfect game, không có ai phải lên bảng điểm số cả. Quá kinh khủng đến từ Campuchia. Đúng tầm 15 phút thôi, họ hơi bực vì cái phần kỹ thuật đã lấy của họ 10 phút rồi. Họ sẽ muốn giải quyết nhanh đối thủ của mình, đâu đó trong khoảng chừng chấp nhận được. Và đây là những màn đập tay của những anh chàng đến từ phía của Campuchia. Họ đã tạo ra một cái kỳ tích, thực sự là một kỳ tích rồi. Họ đã vượt qua tất cả các ông lớn trong nền của Mobile Legends bang thế giới. Đâu, vẫn còn một trận đấu nữa chứ. Thì ý là gần hết anh, gần hết, Đúng rồi. gần hết rồi. Bây giờ thì cũng đã là một cái đà chiến thắng. Ít nhất là họ chưa thắng tổng nhưng họ cũng đã có một trận đấu bản lề rồi. Và như vậy đủ để cho họ tự hào là cái giải đấu ASEAN năm nay họ sẽ là một đối thủ cực kỳ mạnh và khiến cho các đội tuyển ở vòng sau vẫn sẽ phải e dè. Anh Slide đang nói theo anh Khoa đang nói theo kiểu gọi là để cho chúng ta thấy được rằng là rõ ràng cái khoảng cách đến từ các đội tuyển trong khu vực Đông Nam Á lúc này bây giờ tôi có cảm giác nó đang rất là ngắn nhá. Ở trong xuyên suốt khuôn khổ vòng loại của ASIAD năm 2026 chúng ta đều đã thấy được rằng là có những đội tuyển, tôi nghĩ là ngoại trừ hai đội tuyển Singapore với cả Lào đi, đây là hai đội tuyển là gần như là không có bất kỳ sự thay đổi nào về nền Mobile Legends bang 3. Nhưng thật ra ngay từ ban đầu tôi cũng nghĩ là đội tuyển Việt Nam của chúng ta cũng không có nhiều sự thay đổi đâu. Nhưng mà rõ ràng vào trong những cái trận đấu của giai đoạn vòng loại này chúng ta đang thấy được là với những đội tuyển được đánh giá mạnh như là Philippines, họ đối đầu với cả Campuchia vẫn thua. Và những đội tuyển mạnh như là Indonesia họ gặp Campuchia vẫn hoàn toàn có thể bị đè bẹp như những gì mà các bạn có thể đang nhìn thấy. Và rất nhiều những gương mặt khác. Ngày hôm nay thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta cũng đã gây khó dễ và đánh bại được Malaysia với tỷ số là 2-1 một cách cũng cực kỳ thuyết phục. Và MVP trong ván thi đấu vừa xong đó là ASIAD với KDA 1-0-10. Còn ASIAD trong tay của Himen Kong, một ván thi đấu quá xuất sắc, không còn điểm gì để chê, điểm mới cho chất lượng. Một ván trình diễn tuyệt vời đến từ Campuchia trước Indonesia ở trong ván thi đấu đầu tiên trong cặp trận đấu VO3 này. Đúng vậy, cái điểm 10 này làm tôi liên tưởng tới con số nó chỉ đảo vị trí thôi. Con số cũng là 0, 10 rồi 1 thì cũng tương tự, nhưng đây là một MVP với cũng là ASIAD luôn. Anh chàng Himen Kong đánh quá chuẩn chỉ. Anh ta dùng những tình huống tốc biến rất hợp lý để có thể là đè bẹp những vị trí quan trọng đến từ phía của Indonesia. Đó là Davin, đó là Afan. Mỗi khi mà hai người chơi này chỉ cần thò mặt ra thôi, ngay lập tức có một cái thương chọc vào ông nào không hay và cứ thế gạt dò họ. Và thêm vào đó là những cái thiết tinh chạm của Chanmadan, thêm vào đó là mỗi hình kích của Chamakara. Và đây là một combo rất mạnh mẽ, pha xa lâu rồi mới được thấy, nhưng một khi nó được mang ra và họ đánh cũng rất tuyệt vời. Họ không cho chúng ta thấy rằng là những con tướng bị Ameta hoàn toàn, chỉ có người chơi Ameta, còn tướng vẫn có thể sử dụng được nếu như kỹ năng của họ đủ dùng. Với một cốp thì trận đấu này là một trận đấu mà anh ta cũng đã có thể trên kèo được Đinh Arai, mặc dù đầu game là Đinh Arai cũng đã rất căng tay, gọi là chơi thẳng mặt và những tình huống lao lên, đặt ảo vào chiều và bắn tay với cả Keo Chavin. Tuy nhiên thì trận này Keo Chavin cũng được phần nào lợi thế từ những con rùa. Anh ta chỉ cần ngồi mát ăn bát vàng thôi, 3 con rùa cứ thế dâng vào mồm, trụ thì cứ thế đi vào từ đầu tới cuối. Còn Đinh Arai thì anh ta phải di chuyển để hỗ trợ cho các đồng đội của mình. Chẳng qua hiệu quả nó lại chưa được như ý muốn. Một phần nào đó đến từ việc có bắt rùa đầu tiên là anh chàng Seoki đã dùng chiêu cuối hơi hớ rồi để lỡ cái mạng của Alexander. Nói chung là những quả cầu tuyết bắt đầu được tạo ra ngay từ con rùa đầu tiên và khiến cho Indonesia bắt đầu gặp nhiều khó khăn. Một trận đấu cũng không có quá nhiều điều để nói khi mà Malaysia tôi xin lỗi, khi mà Campuchia họ cũng đã có được cho mình một cái ván thi đấu rất bùng nổ rồi. Và đây là những cái thông số ở trong cặp trận thi đấu vừa xong. Chúng ta sẽ cùng nghỉ ngơi trong khoảng tôi nghĩ là vài giây thôi. Trong cái lúc mà đang hiện ra những cái layout như thế này thì chắc chắn cái đội tuyển đã bắt đầu bước vào phòng chờ để mà chúng ta chuẩn bị đến với diễn biến ở trong ván thi đấu thứ hai rồi. Và nếu như bên phía của Indonesia họ không có ý định thay đổi về lối chơi cũng như là thay đổi về mặt chiến thuật và chất tướng
thì cái khả năng Campuchia có thể tiếp tục đánh bại Indonesia ở trong ván thi đấu cuối cùng của ngày thi đấu hôm nay thuộc giai đoạn vòng loại là điều hoàn toàn có thể xảy ra, đúng không anh Sly? Đúng vậy, thật ra thì có lẽ là Campuchia cũng đã tính được rất nhiều nước đi ở trong tương lai rồi. Họ cũng đã phần nào nắm bắt được lối chơi của Indonesia và họ cũng đang, đấy là lý do họ hủy diệt được các đội tuyển khác chứ không chỉ riêng gì Indonesia. Và hiện tại họ đang rất gần với cả một chiến thắng tuyệt đối trước Indonesia được nếu như họ vẫn đang có phong độ tốt như vậy. Còn Indonesia thì đúng như anh Xuân Khánh đã chia sẻ là sẽ cần phải làm sao có một bài đấu bất ngờ hơn, không để cho Campuchia họ bắt bài, chứ để cho bắt bài thì đó là một cái gì đó nó hơi bị lộ, nó sẽ hơi bị kiểu dạng khó ăn nhập với nhau và tự dưng là sẽ có một cái hệ quả là như đã thấy là thua rất đậm, thua rất đau, thua tới cái mức mà tránh sàn như vậy là tôi thấy rất là hiếm, bởi vì thường thì Indonesia không phải là một đội tuyển yếu mà là đội tuyển thường đi áp đảo đối phương. Nhưng mà ngày hôm nay thì chính họ lại phải gọi là cảm nhận cái tư vị bị hủy diệt thì cũng không hề vui chút nào đâu. Vâng, rất khó để cho bên phía của Indonesia họ có thể lật được kèo trong ván thi đấu này. Thật ra tôi nghĩ là ở thời điểm hiện tại để mà có thể nói là giấu bài gì đi nữa thì tôi nghĩ là thật ra là chắc là cũng có. Nhưng mà với Indonesia mà đối đầu với cả Campuchia mà rõ ràng Campuchia ngày hôm nay họ đánh bay như thế này thì cũng đã là những trận cuối rồi. Thôi thì có bài vở gì hoặc là tét tướng gì ở trong khuôn khổ giải đấu thì cứ bung hết ra đi. Đấy, tôi cũng không biết là nếu như mà thua ở trong trận đấu này thì Indonesia họ đã thua tổng cộng bao nhiêu trận. Hình như là Indonesia họ thua Philippines này, họ thua xem đội nào đấy nhỉ? Nếu như mà trận đấu này mà thua thì họ thua Campuchia. Nếu như mà cái cục diện này vẫn tiếp tục được diễn ra thì tôi nghĩ là cái vị trí trong phạm vi top 3 đến top 4 của giải đấu này họ có thể xây chắc. Còn lúc này đây thì ở thời điểm hiện tại đang ở trong bảng xếp hạng thì top 1 đang là Philippines với team liquid Philippines, tiếp đến là Campuchia. Campuchia thì họ điểm số ít hơn so với Philippines là bởi vì họ thi đấu ít hơn một trận. Đấy. Vì thế cho nên là tôi đánh giá là ở trong những cái trận cuối cùng này thì tôi cũng không rõ là động lực nào để cho đội tuyển quốc gia Campuchia cũng như là Indonesia có thể thi đấu hết mình. Và tôi nghĩ ở thời điểm hiện tại đây sẽ là cái khoảng giai đoạn để cho các đội tuyển có thể test thử một vài chiến thuật trước khi mà đến với những trận đấu kịch tính hơn và căng thẳng hơn ở trong khuôn khổ ASIAD năm 2026 sẽ diễn ra bên Nhật Bản. Đúng vậy, ít khi nào mà chúng ta có cơ hội thì có thể thử bài với những đối thủ mạnh, đặc biệt là khi chúng ta có đủ điểm rồi. Thì đây là cơ hội rất hiếm có dành cho cả hai đội tuyển. Họ có thể mang ra một số những con tướng mới được update trong meta chẳng hạn, kiểu như Đây này. Banmon. Ngày hôm trước cũng đã thấy được xuất hiện rồi, nhưng có lẽ là hiệu quả sẽ cần phải kiểm nghiệm nhiều hơn. Đây tôi có nghe một bạn có chia sẻ ở trên kênh chat là giấu bài cũng không nên 12 không. Thì thật ra tôi nghĩ là một khi mà đã giấu bài, các bạn cứ tưởng tượng là như thế này, khi mà chúng ta đã đánh theo thiên hướng gọi là nhường đối thủ và giấu bài, mà đối thủ đánh nghiêm túc thì rất khó để mà cho chúng ta có thể gọi là áp dụng được cái cơ hội để lật kèo trong bối cảnh của chúng ta đánh xoay quanh cái con bài đấy. Nếu như mà chúng ta giấu bài mà chúng ta đánh thắng con tường đấy xanh, chúng ta có thể phần nào đó gây sức ép lên team bạn. Nhưng mà trong bối cảnh chúng ta đã giấu bài, chúng ta đã pick không chuẩn chỉ mà chúng ta lại còn gặp phải một team bạn đánh nó đang rất lên tay thì rất khó để mà những cái lựa chọn để mà chúng ta test thử cái bài đấy nó có thể mang về một cái lợi thế. Cho nên đó là cái lý do mà khi mà chúng ta đã thua ở trong những cái trận đấu trông nhìn tưởng là căng thẳng thì thường tỷ số thua rất là nặng, bởi vì là các đội tuyển sẽ bị cuốn vào những cái tình huống giao tranh đó, bởi đó có thể là một trận đấu không quan trọng hoặc đó sẽ là một cái trận đấu mà nó kiểu như là kiểu thi đấu giống kiểu gọi là vô thưởng vô phạt, giống như là ở trong trận đấu giữa Campuchia đối đầu với cả bên phía của Indonesia, một trận đấu mà cả hai đội tuyển đều đã có tờ vé đi tiếp rồi. Đúng vậy, nhưng để mà nói thì đáng ra đội tuyển giấu bài phải là Campuchia, bởi vì họ cũng là đội tuyển chưa có quá nhiều danh hiệu lớn. Còn với Indonesia thì họ đang đại diện cho quốc gia của mình cùng với danh hiệu đã từng gọi là rất lâu rồi. Họ đã chiếm sóng ở trên các cái giải đấu to nhỏ khác nhau. Thế nên là khi mà Indonesia họ thất bại trước đội tuyển mới nối nổi như kiểu Campuchia ở đây thì nó sẽ ảnh hưởng phần nào tới cái danh tiếng trong quốc nội thôi. Đấy, những fan hâm mộ của Indonesia là rất đông, từ Onyx, từ Aptego hay là từ nhiều tuyển khác nữa thì họ sẽ có phần nào thất vọng một chút đến các đội tuyển quốc gia của Indonesia. Nhưng đó cũng chỉ để câu chuyện chúng ta từng tưởng tượng và suy diễn mà thôi. Còn thực tế là sao thì chỉ có thể hỏi các thành viên thì mới biết được. Và có lẽ là chúng tôi vừa nhận được thông tin đến từ bên phía của ban tổ chức, có lẽ là chúng ta sẽ đành phải có một cái khoảng thời gian nghỉ ngơi ngắn trước khi mà đến với ván thi đấu thứ hai. Các bạn đừng đi đâu cả quá lâu nhé, chúng tôi sẽ quay trở lại với các bạn sớm thôi.
Đây rồi, chúng ta chưa kịp nghỉ thì đã đến với diễn biến ở trong map thi đấu thứ hai với bản đồ tường thành vụn vỡ. Và ở trong ván thi đấu này, chúng ta sẽ cùng xem cái đội tuyển sẽ có những cái lượt thi đấu như thế nào để mà mang về cho mình đó là điểm số. Với Indonesia, tôi nghĩ nếu như mà họ đã test tướng rồi thì họ nên test nốt. Có con gì test nốt mang ra để xem là đối thủ Campuchia họ thi đấu như thế nào. Còn với đội tuyển quốc gia Campuchia thì rõ ràng hôm nay là ngày thi đấu rất tuyệt vời của họ rồi. Nếu họ đang thi đấu một cách thẳng tay để mà có thể đánh bại Indonesia với tỷ số là 2-0, họ nên làm điều đấy ngay luôn và ngay. Đúng vậy, tầm này tôi cũng sắp thành fan của Campuchia rồi. Lý do cũng rất đơn giản thôi, bởi vì là khi mà chúng ta có một đội tuyển lật đổ được những cái ngôi vương trước đó ấy, như Campuchia, thì nó sẽ là cái tiền lệ cho các đội tuyển khác vươn lên, như là Việt Nam, như là Lào, như là Singapore ở trong tương lai. Bởi vì nếu như cứ để cho Indonesia cùng với cả Philippines họ thống trị cái nền mobile legends bang này trong một thời gian quá là dài thì có lẽ sẽ là một cái tín hiệu không hề vui chút nào cả. Nên tôi mong rằng Campuchia ngày hôm nay họ có thể chiến thắng một cách tuyệt đối để cho thấy rằng là nền mobile legends bang của các nước khác không hề yếu chút nào cả. Chẳng qua chúng ta đi sau họ mà thôi. Và ở đây thì phần public cũng đã bắt đầu được triển khai với 4 vị tướng là Viet, là Kalea từ phía của đội tuyển quốc gia Indonesia. Ngược lại, phía Campuchia họ cấm đi Freya cùng với cả Fanny, vẫn đang rất tôn trọng người chơi rừng của phía bên Indonesia. Với con Fanny này, dù rằng là một vị tướng rất khó chơi, nhưng họ sẽ muốn có một trận thắng tuyệt đối như tôi đã nói để có thể là kết thúc ngày thi đấu dài như hôm nay. Đặc biệt là nó còn có một số những tình huống đôi khi là trục trặc kỹ thuật, nó cũng hơi tụt mốt một chút. Và ở lượt cấm thứ 3 từ phía của đội tuyển Indo đang suy ngẫm khá lâu, nhưng anh chàng đang rất suy tư và trông là cũng khá mệt mỏi rồi. Đâu đó là hai người chơi ở ngoài cùng đang gọi là sắp gục đến nơi rồi. Tôi thấy không biết là có phải không, nhưng mà trông cũng gọi là ngắc ngoải lắm. Và lượt cấm thứ 3 sẽ là Alot, bắt đầu là hơi e ngại con bài này của anh chàng Himyangkong. Trận trước chính anh ta là MVP, nên một cái lượt cấm dành cho Alot cũng là điều cần thiết và tôn trọng đối thủ. Trong khi đó, Campuchia họ vẫn đang giữ lại lượt cấm cuối cùng ở đây và đang suy tư về điều đó. Họ tất nhiên họ cũng sẽ muốn có một cái lượt cấm chất lượng để làm sao đem về một cái thế trận hoàn hảo ở trong ván thi đấu tiếp theo. Vâng, đã làm khoảng thời gian trôi ra rất dài với cả hai đội tuyển. Bây giờ theo thời gian ở Việt Nam chúng ta đang là 8 giờ 21 phút, nhưng mà bây giờ các đội tuyển đang thi đấu ở bên khu vực Singapore, và vì thế cho nên nó sẽ là GMT cộng 8, chúng ta phải cộng thêm 1 tiếng. Tức là bên phía của khu vực thi đấu lúc này đang là 9 rưỡi, gần 9 rưỡi tối rồi, gần 10 giờ đêm rồi. Và vì thế cho nên là cái thể lực đến từ bên phía của đội tuyển Indonesia ngày hôm nay họ cũng đã thi đấu tương đối vất vả đấy, cho nên là cũng đã bị khá là mệt mỏi. Trong khi đó thì bên phía của Campuchia thì tôi cảm giác là bên phía của đội tuyển Campuchia họ vẫn đang có cho mình một cái tâm thế thi đấu một cách thoải mái và tràn trề sinh lực hơn. Lựa chọn đầu tiên đã được đưa ra đến từ bên phía của Indonesia khi đã có con bài Paquito dành cho Xiaoki. Ván thi đấu trước đó Xiaoki anh ta đánh con Elite hơi mơ ngủ. Đầu game thì anh ta dùng cái vũ quyền hủy diệt không trúng 2k. Sau đó là liên tục là những cái tình huống mắc lỗi đến từ Xiaoki. Ở trong một ván thi đấu, và ván thi đấu này anh ta đã được lựa chọn một chất tướng theo thiên hướng gây sát thương vật lý đấu sĩ đang rất mạnh, đó là Paquito. Hai lượt lựa chọn liên tiếp được đưa ra vào bên phía của Campuchia không ngần ngại khóa vào con bài Akai trong tay của đó là anh chàng người chơi đi rừng Chandavan, và kèm theo đó là con bài Cloud trong tay của anh chàng Favin. Chandavan thì chắc chắn hở ra Akai là anh ta sẽ pick ngay rồi. Và rõ ràng ở trong những cái meta gần đây của bàn cấm nhân mùa giải thứ 41 thì con Akai đang thực sự nổi lên như là một thế lực và đang được các đội tuyển chuyên nghiệp tại giải đấu vòng loại ASIAD năm 2026 lựa chọn. Chính xác rồi, và đây cũng là một cái điểm rất hay của Mobile Legends bang. Nó khiến cho những con tướng không bao giờ bị thất sủng quá lâu. Ít nhất thì sau một con boss cập nhật thì sẽ có những con tướng mới thì quay trở lại, hoặc là những con tướng đã lâu rồi chưa được ra sân sẽ tiếp tục ngoi lên. Và đây là hai lượt pick dành cho phía của đội tuyển quốc gia Indonesia với Basia và Kimmy, một cặp đôi xôi thịt cho đường rừng và được kinh nghiệm. Kết hợp với đó là có đường giữa sát thương duy trì rất ổn là Kimmy. Nhưng như vậy thì sẽ để hở ra một YV dành cho Campuchia. Cái combo YV và Cloud chúng ta vẫn rất thường thấy nếu như không bị cấm, hoặc nếu như không bị cướp đi thì chắc chắn là gần như nó sẽ được mang ra ở trong cái phase đầu tiên. Vậy tại thì anh chàng đường giữa của phía Campuchia, anh ta cũng đang vẫn là suy nghĩ về vấn đề này, liệu rằng đánh cái combo đó có quá cũ hay không và có quá dễ bị bắt bài hay không. Bởi vì trận trước con bài YV này cũng là con tướng anh chàng Davin cầm chưa quá tốt, anh ta giữ vị trí không ổn.